Hello, welcome back to my channel, and I am Haceoyti. Today I will starting English. Wow, fuck. Uh, okay. Tôi sẽ miêu tả shadow bằng tiếng Anh. Thấy shadow và anh ta đang chăm chỉ làm cho mình một cái thumbnail. Nhầm. Anh ta đang chăm chỉ làm cho mình một cái bảng hiện Q và hiện money, một cái bảng top. I'm watching shadow work hand on make me a scoreboard that's so cute, that's so cute and money, along with a top rank ranking. Má vẫn còn ho vãi cả trường. Thấy có cái top kêu nằm nằm ở dưới chân không kìa. Giờ mình sẽ làm cái bảng ok à. Bây giờ tôi sẽ ờ, bây giờ tôi sẽ làm một cái bảng hiện cái từ lệnh, các lệnh mà người chơi cần làm để tham gia server. English. Now I'm going to make a for that show the comment player need to us to join the server. Khó chịu vô cùng.
bird, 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 bird. Now I'm going to make a bird that shows the commands players need to us to join the server. Now I'm going to make a board that shows the commands players need to us to join the server. Giờ chắc mình cần phải bật cái kia luôn. Để lưu lại toàn bộ gì mình cần nói. Now I'm going to make a bar that so the command player need to us to join the server. Now I'm going to make a bar that shows the commands players need to us to join the server. Nào bây giờ tôi sẽ to make a bar, một cái bảng that shows the moment that show a command players mà những người chơi còn sử dụng need to us to join the server. Lúc nào là dùng tu? Lúc nào là dùng to trong tiếng Anh? To trong tiếng Anh có khá nhiều cách dùng nhưng dễ nhất là chia thành mấy trường hợp phổ biến này. Chỉ hướng nơi đến nghĩa là đến nè. To là đến. I go to school. Welcome to the server. Chỉ người nhận give it to me, đưa nó cho tôi. Send the messenger to Shadow. Send the messenger to Shadow. Gửi tin nhắn cho Shadow. Dùng chữ cộng động từ nguyên mẫu cấu trúc to cộng vi. I want to play Minecraft. Tôi muốn chơi Minecraft. He needs to learn English. Động từ nguyên mẫu. Play là chơi nè.
I want to play Minecraft. He needs to learn English. To learn là động từ ha. Anh ấy cần học tiếng Anh. Hành động học. Chia khoảng thời gian, phạm vi from 1 p.m. to 5 p.m. từ 1 giờ đến 5 giờ. Level 1 to level 10 từ cấp 1 đến cấp 10. Dùng trong câu giải thích OBS to stream. Dùng OBS để livestream. Dùng trong câu giải thích. This command has players to join the server. Lệnh này giúp người chơi tham gia server. This command has players to join the server. Minecraft commands player need to us. Những lệnh người chơi cần sử dụng. Commands players need to need to us. Commands players need to us. Commands players need to us. To us để sử dụng. Nếu muốn tôi có thể làm cho bạn 50 cách dùng to để hiểu mẹo phân biệt to và for. Và dùng to cộng vi như người bản xứ. Ok là học hết. Giờ mình đọc học to, học to bằng ví dụ micro cho dễ nhớ nha. Go to spawn, đi tới spawn, to và là điểm đến, là điểm hoặc là tới, là đến hoặc là tới. Một to đến, một to có nghĩa là đến hoặc tới. Go to spawn, đi tới spawn, teleport to me, dịch chuyển tới tôi. Welcome to the server, chào mừng tới server. To là cho ai đó. Give diamonds to Shadow, đưa kim cương cho Shadow. Give demons to Shadow. Send money to your friend, gửi tiền cho bạn của bạn. Send money to your friend. Send là gửi. Send money to your friend. To your friend. To là hoặc cũng là coi cho ai đó. To là đến, to cũng là cho ai đó. To cộng động từ cực kỳ quan trọng trong tiếng Anh. I want to build castle. Castle. I want to build a castle. Tôi muốn xây lâu đài. I want to build a castle. Tôi muốn xây lâu đài. To sẽ đứng trước động từ. Build là xây. Còn building là đang xây. Players need to read the rules. Người chơi cần đọc luật. Players need to read the rules. I'm trying to survive. Tôi đang cố sống sót. Survival. No, survive. I'm trying to survive. Tôi đang cố sống sót. We need to defeat the Quran. Chúng ta cần đánh bại rồng Ender. We need to defeat the dragon. We need to defeat the dragon. Defeat là đánh bại. Defeat là thất bại, cũng gọi là đánh bại. We need to defeat the dragon. To là từ hoặc là đến. From level 1 to level 100. The livestream start from 7 p.m. to 10 p.m. Livestream từ 7 giờ tới 10 giờ.
To để làm gì? I use replay mode to make cinematic videos. Tôi dùng relay mode để làm video. I use relay mode to make cinematic videos. To để làm gì? I use relay mode. Tôi dùng relay mode để làm gì? To make cinematic videos. Để làm cinematic. I zone. I zone it. Join. I joined the server to play with friends. I joined the server to để làm gì? To play with friends. Để chơi với bạn. I joined the server để làm gì? To play with friends. Để chơi với bạn. To để làm gì? His comment. His comment helps players to teleport home. His comment helps players to teleport home. Lệnh này giúp người chơi teleport về nhà. His comment helps players để làm gì? Để teleport home. Đó, để người chơi teleport về nhà, là di chuyển về nhà. His comment helps players. Lệnh này giúp người chơi. Help giúp để làm gì? To teleport home. To cộng động từ thì thường làm gì? Để làm gì? Muốn làm gì? Còn làm gì? Ví dụ want to play, need to join, try to win, like to build. Một đoạn Minecraft tự nhiên luôn. I joined a team server to play survival with my friends. We want to build a kingdom and try to defeat the Ender Dragon together. Tôi vào server này. I joined this server. Tôi vào server này. Để làm gì? To play survival with my friend. Để chơi sinh tồn với bạn bè. We want to build a kingdom. Chúng tôi muốn xây một vương quốc. And try. Để làm gì? Để làm gì? Try to defeat the Ender Dragon together. Và cố đánh bại Ender Dragon cùng nhau. To là đến, là tới. I go into shadow. I go into shadow. To try đó. Welcome to the server. Chào mừng tới server. Welcome to the server. Welcome. I am Haceoyti. Yeah. I studying English. Nhầm. To try đó. Give demon to shadow. Give shit to shadow. Send money to your friend. Gửi tiền cho bạn của bạn. Send money to your friend. Ok. Gọi là động từ. I want to build castles. I need to read the rules. I'm trying to survive. We need to defeat the dragon. Từ hoặc là đến. From level 1 to level 100. The live stream starts from 7 p.m. to 10 p.m. To là để làm gì? I us relay more to make cinematic videos. I joined
the server to play with friends. This command helps players to teleport home. I joined this server to play survival with my friend. We want to build a kingdom and try to defeat the Ender Dragon together. Well. Okay. I will ask comment to pop. Okay. Type. I don't remember. I don't remember the comment. I don't remember the comment. I don't remember to. Okay, I don't remember the comment. I forgot. I don't remember where my house is. I forgot my password. I forgot. I don't remember the comment. I don't remember. I don't remember. I don't remember. I don't remember. I don't I don't remember. I forgot. I forgot. I forgot. I don't remember. I forgot.
Dường như cái tích két bị may màu thì phải. I forgot.
DH.
Bỏ rồi đi. Hello Nguyễn Quốc Anh. He saw did end up needing someday. Nghiện lắm, chạy thận có ngày. What the heck? Anh sáng giờ anh toàn ngủ không đó em à. Anh giờ anh tỉnh vãi ò ra chứ. Với cả là hôm nay chúng ta sẽ phải đón khách mời đặc biệt nên là bắt buộc phải đi thức thôi. Hello Nguyễn Quốc Anh. Damn, you're living on Western time now. Đù, anh giờ sống ở Tây luôn. That's a good process. Triển vọng rồi đấy. Yes sir. Anh sẽ đón người Tây vô trong server mình vào lúc 8 giờ tối nay em nhé. Em có thắc mắc thì tối nay nhớ coi livestream anh nha. Tối nay anh sẽ đi nói chuyện với người Tây ấy. Nghe ngầu đét luôn. Nghe ngầu như cái bồn cầu. How's Western guy also cool. Mấy ông Tây mát lắm. Mát hả? Nani kore? Nói chứ là anh nói thiệt luôn là anh không hề tự tin với kỹ năng tiếng Anh của bản thân mình. Nhưng mà anh sẽ cố gắng làm trò, còn làm trò gì đó thật là điên khùng nhất có thể để gây sự chú ý. Chủ yếu là để gây sự chú ý thôi mà. Ok. Năm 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 năm.
Let's launch backward. Set register password. Next launching backward. Yes sir. Good luck to all the students taking the exam. Chúc mấy sĩ tử thi tốt. Ok em, thank you. No problem. Tôi phải dán cái gì đó ở đây mới được. Cái này thường là dán sự kiện hay cái này là lọ chai, hôm nay chắc cũng có sự kiện á. Register password, next launching password. Welcome. You and I are getting, oh no. Anh với em giờ già rồi. Ê anh còn trẻ em nhá. Anh còn trẻ em nhòe. Anh còn rất trẻ em nhòe. Anh không có trà, anh không có già em nhòe. Nghe có bát hồ này anh em. Register password khi người ta vô game là người ta sẽ đứng ở đây. I know everyone to be young. Em biết ai cũng muốn làm người trẻ mà. Just kidding. Giỡn chút. What the hell? Yeah, khi người ta vô là người ta sẽ đứng ở đây nè. Người ta thấy register password, next launch. Và tiếp tục là tiếp theo là sẽ launch password. Đấy. Cái này là coming zone server. Yes. Yes, rồi ông Shadow nãy giờ vẫn top kill vẫn chưa làm xong nè. Shadow, có vấn đề gì không vậy? Thấy Shadow được ghi có cái chữ top kill trên đây và sau đó thì Shadow kiểu rối hay sao ấy. This server is high quality. Server này chất lượng. Yes sir. Cái server này của anh là tụi anh làm rất kỳ công em nhé. Nhưng mà lỗi thì vẫn có. Lỗi vẫn có. Nhưng mà muốn fix được mấy cái lỗi đó chúng ta cần gì á? Chúng ta cần tiền. Chúng ta cần tiền. Đó, để mua những cái looking nó xịn sò hơn. Nhưng mà nói chứ đối với một cái server nhỏ thế này là được rồi. Thì là ngon đó mọi người ạ. Giờ chỗ này chắc là tôi sẽ gắn cái gì đó đây. Mr. Beat is coming to review the server. What the heck? Ủa thiệt không em? Mr. Beat sẽ tham gia vào server của anh cơ. Magic. Magic. Mà Mr. Beat chắc cũng không hứng thú gì đâu. Cái này chắc tôi dán cái ảnh collab quá. Seriously, Mr. Knoll Việt Nam. Knoll. Anh không biết Knoll là ai, anh biết là Knoll VTuber Việt Nam. Knoll đọc đúng hay không? Cái black line này là cái gì vậy ta? Ông nào gắn cái black line này làm đây gì? Sao? Này ông Shadow đúng không? Tự nhiên black line nằm đây là như nào? Mình sẽ ghi là cái chỗ này mình sẽ ghi là cái Discord. Đây là we are Discord. We are Discord Spanish SMB. We are Discord. Thôi ghi là we are Discord thôi. Cái bảng này cút đi. Sẽ ghi là we are Discord nằm đây. We are Discord. Theo Cassie, Harry, Kishiro, Shadow, Silentium. It is a QR code for donation. Mã QR để donate hả? Không, cái này là này là QR Discord em nhé. QR để tham gia Discord với em. Tại vì gắn lên trên đây á, thì kiểu tôi không có tin tưởng vô cái con NPC này cho lắm á.
Cho nên là tôi tự gắn cái QR đây luôn, gắn cái QR đây luôn, tại vì nếu người ta không bấm vô được con NPC thì cũng có cái QR để mà quét. Đấy. Mà còn cái black line này là ông nào làm cái black line này đây? What the hell? Nhưng khó chịu vô cùng. Đây thôi mình ghi dưới đi quên. Đi khoai version anh tinh tế phết. Dành anh. Cảm ơn em vì đã khéo nhòe, thank you. Tên cho nó là We Are Discord. We Are Discord. Oh man, you can already tell it like chưa gì đã biết tay thích rồi đó. Ui dừng anh. Ui anh mong là điều đó, anh mong là họ thích. Anh thật sự rất mong họ thích á, tại vì họ thích là coi như là server của mình có rất nhiều người chơi. Hỏi họ mà thích là server mà mình sẽ có cực kỳ có nhiều người chơi luôn, tại vì ngày hôm đó sẽ chắc chắn là sẽ có hơn 20 cái livestream sẽ livestream cái server của mình. Wow, magic. Lúc đấy là những cái bạn nào mà đã chán chơi cái gì rồi chơi trong những server lớn, tấp nập sự mệt mỏi, hay là những bạn nào đã không còn hứng thú với Minecraft thì chắc chắn là họ nhìn vào họ sẽ thấy cũng hứng thú đấy chứ. Một server mới, một cái gì đó mới, và họ sẽ tham gia vào họ chơi. Yeah. Đù bùng nổ luôn. Yeah, it's going to explode. It's xanh ngọc đậm. Rồi sẽ thấy màu xanh ngọc đậm đi. Ủa mà Nguyễn Quốc Anh có vô server anh chơi chưa vậy? Em đó anh em vô chơi cho vui. We we are Discord. Đừng có đụng tôi. Discord. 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 Trời ơi, nằm dưới lòng đất luôn. My account got banned man. Ủa sao mà what the hell sao gọi? Ủa sao em bị ban tài khoản? Why? Tại sao vậy? Tức là we are Discord mình sẽ đặt nó nằm ở chỗ này. Còn này là mình delete đi. I let the game a long time ago. Lâu rồi em cũng xóa game luôn rồi, xưa chơi nhiều. Vậy họ, bây giờ em còn hứng thú không? Em còn hứng thú không? Chắc cái này là mình cần có một cái gì đó làm đậm đi. Gạch chân, in đậm chữ, đây là đây. Đó, we are Discord. Trời ơi. Oh man. Let me download it again and play. Ok em ơi. Hãy tải nó về đi. Hãy chơi chung với anh. Thì sang tuần sau á, tụi anh xử lý xong toàn bộ mấy thứ về server, tụi anh sẽ làm một cái series trong Minecraft sinh tồn. Thì em có thích thì em cứ tham gia vào team của anh nha. Tí là team Minecraft sinh tồn ấy. When I will you wear woman clothes for Photoshop. Photoshop. Vậy khi nào anh mặc đồ nữ chụp hình lên vậy? Khi nào có một đại gia đó donation cho anh một cái số tiền cực kỳ lớn và yêu cầu anh mặc đồ nữ cho chụp hình lên chưa? Đâu anh ơi, thế nào vứt bỏ cái sự diện của mình được anh em? Yeah. Đâu thế nào nó free được anh em? Yeah. Mẹ.
Anh em nhé nha. Anh em nha. Nha. Ôi. Oh man, không nằm ngay giữa. Khó chịu vô cùng nha. Oh man. We are Discord. Dường như cái Discord nhìn trong nó tàng hình nó tàng hình so với phía sau thì phải. Cái màu này nó trùng với bầu trời quá. Donation Bitcoin so that admin can cosplay. Oh yeah. Nghĩ là nếu như là em muốn donation bao nhiêu cho anh thì nó sẽ làm, mà chắc anh nghĩ là 5 triệu. Hãy donate cho Haceo 5 triệu đi. Hãy chu cấp cho Haceo 5 triệu. Chí à, với cả là má tôi không biết mẹ tôi có đồng ý điều đó hay không nữa. I don't know, I don't know. Khổ. Tôi sẽ dùng một cái màu khác. Xanh lá, xanh biển nhạt, xanh đậm. Xanh đậm đi. Why were you donate the money that was supposed to be us to abandon you? Well. Sao donate khoản tiền của bỏ con vậy anh? Ơ kìa. Hay là donate cho anh 10 triệu đi. Giờ hết bỏ con rồi nhá. 10 triệu. 5 triệu thế là vừa em ạ. 5 triệu vừa. Cứ đòi 10 triệu cho 10 triệu luôn nhá. Oh my god, tôi quên delete cái này rồi. So what the heck? We are Discord nhưng mà mờ nhạt lắm. We are Discord nhưng mà mờ nhạt lắm. Ồ, nó là ghi là xanh đậm mà ta sao mình xài gì trời, xanh biển nhạt nè, xanh lá sáng nè, xanh ngọc sáng nè, đỏ tươi nè, rồi hồng nè. Hay là màu hồng đi, vàng tươi, trắng, xám nhạt, vàng cam. Oh man. Oh man. Vàng tươi đi. I show myself to capitalist. Đây bán mình cho tư bản rồi. Selling my warranty. Bán đi sự trong trắng. Cái kìa có sâu cho anh em xem đâu mà sao trong sáng. Nó chỉ là mặc cái trang phục thôi mà. Nó chỉ là mặc trang phục thôi mà. Có gì đâu anh em nhỉ. Mặc trang phục rồi sau đó là chụp cho anh em xem. Thế là xong. Quá easy chứ. My fuck. Sao nó lại cao như thế này cơ chứ. Khó chịu quá. Gần quá thì nó bị dính vô cái QR, mà đặt sao quá thì cũng không được. Ok. Trong lõ cửa hết mọi người ạ. We are Discord. Không được đờ mà nó thiếu booking nên không tạo thêm được Haceo ơi, server cần bỏ thêm plugin, giờ tải về là server phải ngừng đờ mà. Ủa, phải cần cái đó hả? Mà rõ ràng là nó có cái bản mod Bonnie nằm đây mà bro. Gọi là có booking mà. Mấy cái bản hot mod Bonnie nằm thì quay ở đây có mà ông nội. Khổ. Bữa Kakashi có chỉ tôi fit cái này mà tôi không có fit, tôi làm biếng phải. Not into much data. I call server errors. What? Tải nhiều quá là lỗi server nha. Thì đúng mà, tải nhiều quá lỗi server, mà cái thằng Blacklight này là cái gì vậy Shadow? Tôi nghĩ rằng là người làm cái này là ông Shadow chứ luôn. Cái Blacklight là cái gì hồ? Cái này là Discord hả? Cái này cái đó là Blacklight Discord và có rồi. Delete the bot. Delete the bot 109 08765.
the hell? Mô tả Discord cho anh em Tây biết Discord này có tà râm không? Anh em đó chưa kịp mô tả gì trên, anh em đó tự vô Discord rồi các bạn ạ. Magic. Magic. Ông xóa cái bút gì đó, bút đó rồi, mà nếu chưa xóa thì tôi cũng không biết bút tên gì. Thì ông cứ hỏi Gemini đi. Ông hỏi Gemini, ông có Gemini làm gì ông nội? Ông có Gemini, ông có chat GPT, cái gì không biết thì mình cứ hỏi nó rồi sau đó mò trên đó được rồi, nó biết mà. Không có, tôi thử rồi, cái đó là của Kishiro. Bro, chúng ta cần phải tìm cách. Vì ngày hôm đó sẽ có những bạn nước ngoài vô chơi nên chúng ta phải làm cho xong. It's hard to escape because the admin is too beautiful. Wow. Ôi nhồi ngon, nhân nhận khen anh như thế chứ. Admin xinh quá hả? Con này là dơ, còn con này là chơi dơ à, mình đang thua lùi đâu ít nè. Không được đâu mà mò hết rồi. Rồi bây giờ nếu không được phải không? Ông chỉ cần gọi là xóa cái top kill này với cái black line này đi. Tôi biết cái black line này của ông ghi chỗ nào luôn ý. Bye. Xóa cái top kill với black line đi bro. Did you send yourself a part of something? That's why you're so black. Chết phân thì mình hay sao mà đen vậy? Sao đâu ơi, có người bảo ông chết phân thì mình hay sao mà đen vậy kìa. Sao đâu đen? Má sao đâu đen còn hơn người da đen nữa. Anh có này cho em xem nè, vui lắm. Nè, cho em xem nè, cho em xem nè. Ơ, kìa, sao không được ta? Ô, không được. No. Why? Sao không được vậy? Bộ lẽ trong xem mà không làm được ta. No. That's right. That's admin. Đúng là còn một nô lệ qua đây. Nô lệ da đen. Ông này còn đen hơn người da đen nữa, đen hơn người châu Phi nữa ní ơi. Ok, giờ tôi sẽ đi làm cái tôi sẽ làm cái bảng kia, hay là tôi dán lại cái cờ Việt Nam ta. Dán đây nguyên cờ Việt Nam thầy quậy to chập ánh lửa ở đây. Mà tạm thời tôi hơi bị rối. Like a man must to the mobile power. Không, Zalo cái kiểu gì nó không có mạnh, nó yếu lắm. Bạn có thể ăn hiếp Shadow bằng việc rủ đi chơi BIDV. Này có ảnh thờ Bác Hồ nè các bạn. Tôi sẽ đi làm một số cái ảnh thờ Bác Hồ xung quanh cái chỗ này. Đó là những gì tôi có thể làm. Black man have weak Billy does her. Đen vậy mà yếu sinh lý. Đen dở. Ôi ơi sao đâu ơi, bị chơi là yếu sinh lý kìa. Chết bà, tôi quên lấy cảnh bác rồi. Sao đâu ơi, ông bị chơi yếu sinh lý sao đâu ơi. Are you okay? Sao đâu tức lắm mà sao đâu không nói được gì cả. Tôi sẽ treo ảnh thờ ở đâu ta? Ở đây đi quê. Đây là cái chỗ thờ bác nè. What the? Oh. Kỳ vậy? Sao tôi không lấy được cái này? Why? Dường như là không lấy được rồi, giờ là cái dùng chỉ phải dùng lệnh. Image
Hey, can you tell me? I can to ask about who is that Vũ? Tí bạn alo em hỏi Vũ à Vũ. Vũ à Vũ. Vũ. Vũ à Vũ. Em đừng có chói Vũ. Anh biết địa chỉ nhà mẹ em, nhà của các gia đình em. Em không còn chói nữa hả Vũ? Nói anh em mẹ khổ. Này hơi thấp. Cho cao thêm xíu đi. Nhà nào cũng có một anh bác các cậu ạ. No man. Oh man. No. Okay. No. No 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 no. Yes sir. Đó, có anh bác nằm đó kìa. Giờ anh em muốn cúng bái anh em bắt thang vào đây cúng bái anh em nhá. Giờ là nhà nào cũng phải có anh bác cả. Đây cũng sẽ có anh bác ở đây nữa nè. Đói anh em. Lại quá tuyệt vời. We need a dozen more shadow self to make up for it. Phải thêm chục đô lệ shadow mới bù được rồi. Thôi shadow một cái mồm ông nói thôi là đủ mệt rồi, giờ thêm một chục ông shadow vô nữa chứ tôi chết mất. Khổ lắm anh em à nha. Đây nhà cũng hơi thoáng thoáng xíu ha. Không có cửa mở gì cả. Ta có thể giả lập là cửa mở bằng cách sử dụng cái kính. Cái đó đâu nhỉ? Tôi nghe đó nha. Chứ bộ lẽ không nghe ngồi trên Discord mà bro. Wow, thật sự là live giờ này có người xem thật luôn ấy. Em này thức khuya phết nhờ. Sao em được thức khuya thế? Oh man. Rồi. Chúng ta có thể giả lập như thế này. I watch live on stream. Giờ live bằng không còn stream nữa đúng không? Giờ qua xem em đúng không? Yeah. Đây là cái quán chặt tựa. Đấy, mà dường như là nhiều người đến đây tham quan là còn chưa có đi lên được cái tầng tiếp theo của nó nữa đấy. If you plant the plant tree. Anh có xây cây phượng không? Cây phượng hả em? Anh có cái cây màu hồng trên đó kìa. Một cái cây màu hồng. Ôi, cái này zoom xa phết nhờ. Đó, anh có nguyên cây màu hồng trên đó đấy em ạ. Wow, cái ảnh này của bác biết để đâu luôn á, cái cầu ạ. Ta để đây đi. No. Nhanh nhanh. Thấp quá không được. Làm cao lên. Oh man. It is a magic plan, sure. How can it pick a tall sky? Cái này cái đậu thần hả? Sao anh xây nguyên sao xuyên thủng trời? Oh my god damn. Cây này là cái cây đột biến em nhé. Cây đó là cây bị đột biến đó em.
Để bạn mấy chị đi. Cái cây đầu thần không bao giờ nó có cái màu hồng ở đây mà. Ví dụ như là trên đây shadow có đập một số chỗ và sau đó là hết đập nữa. Trong tí trống nhưng mà còn thiếu thốn lắm. Tạm thời là chưa có xây xong nên là mình sẽ kiếm một cánh đèn nào đó mình gắn lên đó để chỉnh cho nó đỡ gọi là lỏ lỏ xíu em nhỉ. Đèn, có đèn đây. Ta cần đây. No way. Xử lý này cũng dễ thôi, khó đâu. Rồi mình quạch đơn giản. Không, không hề đơn giản. The shadow get paid, paid or are you going to lock him up? Shadow có lương không anh hay anh bắt nhốt vậy? Shadow hả? Shadow hả? Shadow là nhà đầu tư em nhé. Shadow đâu cần lương đâu em. Shadow trả lương để tụi anh làm việc mà em. Fail rồi, tôi cần một cái đèn nào đó nó tự phát sáng được. Tôi cần một cái đèn có thể phát sáng. Một cái đèn có thể phát sáng. That's right. Romance is going on in Widow. Dating là đúng là nhà cái chơi tắt tay không cần chất lượng. Không, cái gì tắt tay không cần lươn không cần lươn. Dành về nhà cái mà anh em. Nhà cái định sẽ rút vốn đầu tư sau 2 tháng nếu như là không thấy có chuyện vọng á. Cũng hơi khó chịu à. Nhà cái thì cũng khó chịu lắm anh em à. Không vui tính đâu. Về số số.我的情歌下都记得。Please don't let an explosion kill his all. The bookmark will be in trouble. Yeah. Làm ơn đừng cho nổ tên mà ca nhạc hay gì. Đừng cho nổ tên mà nhạc cả. What the? Là magic. Không biết ổn hay không đây nè. Hey Miss Ben. Tên in TNT. Em viết lộn. Ok. TNT. Anh bị sốc hông em mà. Anh ho nhiều quá anh bị sốc hông rồi. Anh đau quá. Yêu man. Đi bắt cái nhạc lên coi nghe trống trải quá. Chiếc livestream quá là trống trải đi. It's all and has many inexplored. Ra rồi bền tặc nhiều vậy anh. Mẹ. Anh bình cả tuần nay chưa hết. Tại vì anh không chịu uống thuốc. Mới này mới uống thuốc được 2 lửa hay cớ. Khổ lắm em ơi.
Rất bình thường em nhé, không hề khổ em nhé. Anh chỉ đang nói chuyện một cách ngớ ngẩn thôi. Ok, chúng ta thay vì nghe ta nghe tiếng Anh nha mọi người. Tôi ngồi nghe tiếng Anh Yes, ngồi. come right this way. We would like to mount the Bây giờ anh em television phải on xem một this cái màn hình wall. rất là We nhỏ. plan to use it for Tự nhiên presentations anh and có training để tôi seminars. xem cho nó to ra. Oh no, it looks like I forgot the tools that I need to screw the television to the wall mount. Is it a I'm chair sorry. or something I'll have to come that back won't tomorrow take morning. me Oh, that's all basing right. as, However, please prescribed call me by before you come doctor. tomorrow to make sure that Trẻ someone is con in hay the office gì to mà meet không you. uốn thuốc theo bác sĩ vậy anh? Anh là trẻ con mà. Anh còn nhỏ lắm. Hello, Anh rất Mr. thích làm theo Weaver. những gì mà thằng mình You are muốn. one of the final applicants that we Chung là are anh ghi lời mua considering thuốc for the thôi teaching mà. position Chẳng có vấn at đề gì cả. Belmont University. How do you think your previous jobs have prepared you to teach at our university? You Well, have so I used many to be an editor-in-chief ideas, but you at a don't literary get to magazine. do a PVP game. Therefore, I think it has prepared me Ý well to tưởng nhiều teach như in the vậy mà English không literature dám làm department cái at your PVP university. à? Oh I would be able to bro, help solo students to không become better bro. writers. Well, I think you are right about that. Can you You solo seem to me? be qualified for the position. As you may know, we don't pay a lot for this position. However, if you take a job with us, you would receive a nhìn lot trông of cũng time lõ hơn off rồi đấy. during the summer vacation. Actually, that's one of the reasons I chose this job. Exercise 3. Chris, how are the renovations going in the dining room? Do you think we'll be ready to reopen by this Saturday? No, Try definitely it, not. Bro, The shipment of floor Do you tiles still trust me? hasn't arrived. Because the floor space is this so map large, is a it'll take at least a week to finish the entire project. Map này I see. PVP là Well, we banh have a chành lot luôn. of dinner Sở reservations for hữu the quá weekend. bro, tin tưởng What should I tôi do không? about that? À Why không don't you bro, call everyone who sau cái already vụ made a này đi rồi muốn reservation làm gì làm. and offer them a 20% Tại vì discount on their Nhung next Kasi meal nói là by muốn way of làm cái gì đó, thay compensation. đổi cái gì đó, cái booking á, cái plugin á, thì hãy hỏi ông trước rồi hãy làm. Tại vì có mấy cái nó bị lỗi á, kiểu tháo ra xong gắn cái khác vô nó sẽ bị lỗi cái ABCDZ. Tại vì đôi khi cái booking, cái plugin mà ông thêm vô á, nó sẽ có những cái chức năng khác nữa. Đôi khi thêm vào nó sẽ bị kiểu mất cái chức tuy rằng nó mất cái ABBB nhưng mà nó cũng sẽ mất cái lọ cái chai á, hoặc là nó là một cái booking cần thiết để mà cái booking kia nó hoạt động. I have a few photos Tháo from ra last cũng khá là year's nguy hiểm Christmas nên party. là I'll sau cái find vụ the này ones đi with rồi thảo Greg luận in them Kasi and email them sau. to you. Chúng ta sẽ thuyết phục Kasi sau đó. Những gì chúng ta có thể Exercise làm đó 5. là gì? Đó là gắn thêm pháo hoa cho nó hoành tráng lệ nào này nói ha. Đó là gì chúng ta có thể làm trong lúc này. I'm excited about it, but actually, I don't know how to use one. Even my mobile phone is not a The smartphone. player inside the Don't worry PV about but it. the I have person. one at home and they are very user-friendly. You won't have any trouble familiarizing yourself with it. I'm glad to hear that. As a logo Người design PV company, thì we can vui mà người definitely sửa use lại tablet thì computers to increase work không. efficiency. Nguyễn Quốc Anh ạ. If you Cái have lobby any này là không có ai có thể questions, phá feel free được. to ask me for help. Ngoài admin server ra là không ai có thể phá được. Chỉ có những bạn chơi trong thế giới sinh tồn mới có thể phá I'm công trình của người conducting khác thôi. research on the effects that Còn the ở new trong downtown cái chỗ mall lobby is thế này là having không thể on phá local được. resident shopping habits. Do you have a moment to talk to me? Sure, no Tại problem. vì ở đây I là can có tell một cái you that lệnh since đó the mall là was bảo built, vệ I cái khu find vực myself này. coming downtown a lot Cái more. lệnh đó nó sẽ không I cho think phép what I những người like most is chơi that I không có never quyền have to hạn struggle đập to find phá a được parking nên spot. là I see. nó What là about the như variety of thế. shops? Are you satisfied with that? Well, I usually come to the mall to shop for clothes. I think there is a wide selection of women's clothes. Exercise 7. Have you placed the order yet? Mr. Johnson just called and said he wants 2 more laptops and a 50-inch monitor. Some will Well, I people be already coming placed the to previous tomorrow. order, but the laptops and monitor Mấy will người have to gì? wait until Mai tomorrow. mấy The supply giờ company người ta closes phải at vô 8 vậy p.m. ông? Lúc 8 giờ nghe không? Will they be 8 able giờ to deliver tối to á. us on the same day? Mr. Johnson was hoping to get everything Cho nên, tomorrow. I'm not sure. I'll call them 8 first giờ thing in the morning tối. and find out. Meanwhile, Nghe nói là how 8 giờ much tối was the total for the mà. order? It came to $12,500. Do we have enough in our budget for more laptops and a monitor? I'll call Mr. Johnson and ask. It looks like we've gone over our budget. Exercise 8. Hi, Mr. Jeffries. Unfortunately, our client in New Jersey called
and said they have to reschedule the meeting date to 5th of July. I went ahead and booked a ticket for the 4th. Is it okay if you go straight to Washington after New Jersey? What about the client in Washington? Were they comfortable with the schedule? Yes. I explained that we need to postpone the meeting in Washington because of our client in New Jersey. I think this gives us time to prepare some additional materials for your presentation. I would like to add some more details to your PowerPoint slides about our new Vô cùng products. và Let's meet number this one đã afternoon sẵn and sàng discuss để it. quảng cáo giúp That's not anh. a bad idea. Duyên I'll see you what this the afternoon. Nope. What? Exercise 9. Ah, Rachel, okay. how was okay, your okay. vacation in Australia? It was fantastic. It is a beautiful country, but we did not 30 get to see everything we PM. wanted to see. Maybe we will go 7:30 back in the PM. future. 7:30 Have you PM. managed to find a new account manager yet? 8 We're giờ bắt starting to get đầu. busy and we need some more staff. 8 giờ bắt đầu hả? Actually, there is someone we are looking to hire. His CV is quite 7 impressive. giờ 30 phải có Here, mặt. take a look. What's this? Is this Robert Wilder's Okay là- application? I have known Okay him for years. là- We play tennis Okay together là- on weekends. Fuck. So you are thinking Okay about hiring is- him? Yeah, the interview went really well and he has all the qualifications. Đọc kỹ I think kỹ he can be a nha. great member of our team. I agree. I have never worked with him, but personally, I think he will be an excellent employee. I'm just surprised to Anh see em him chuẩn bị tinh thần applying chưa? Anh here. em chuẩn bị tinh thần chưa? 7 giờ 7 giờ rưỡi tối nay người ta bay, người ta xuất hiện ở đây rồi đấy. Tom and Julie, I need I the love sales to report for send this month them ready a how bit early. Tới lúc Next đó month mà is cho really leo cây important hit. for our company, so we Cây need to lắm. prepare a bit earlier than usual. Sure, but we will need to do some overtime. We are really busy at the moment, so it's going to be a lot of extra hours after work, and I have to take care of my children. Yeah, that's a lot of extra work. Giờ I sao think đâu after ơi. next month, we should get a Bây few giờ days là added một to our hồi là vacation. tôi với ông sẽ qua That sounds ĐN để chịu reasonable. hồi lại con I will rồng, rồi need sau to đó hire a là gắn babysitter thêm while I'm doing the làm dọn overtime sạch so cái the chỗ đó. Giờ ông qua vacation ĐN đi. time seems Ông fair. thấy mấy I cái agree. blog kiểu thừa Okay, thải we bên will đó, ông discuss the đập cho details tôi đi. later, but I Trừ khi chỗ đó definitely nó có xe công agree. trình khác thì kệ nha. Cứ giữ nguyên đó. Exercise 11. Thôi tôi thử qua ĐN thử coi. Hi. Oh, We are TV. renovating our boardroom and I'd like to purchase some cherry wood tables for our conference room. I'm having a meeting with some very important clients on Friday, so I'd like to have them delivered tomorrow. What is the cost for an emergency delivery? Hold a moment, please. Next day delivery is an extra Oh my $75. god. Really? That is expensive. I thought if my order was over $300, delivery would be free of charge. Well, yes. Are you planning to order the cherry wood tables? Yes, I would like to. I will make sure that your order arrives tomorrow morning before midday, and delivery will be free of charge. Exercise 12. Hi. Okay, this is oh Rachel. man. I'm calling to see if I can upgrade from coach No to business for my way. flight to Thailand this June. Okay, can I have your membership number, please? Yes, it's EM3985771. I'm sorry, you don't have enough points for this trip. Damn, However, that I map see is that you're so traveling to missing Korea of and Japan next bro. week. That should give you enough Má, points cái to map upgrade phê in vậy June. anh. Why don't you Ok, call là again sao after em? your trip? Okay, that's a great idea. Này I'll là call do nó again với in DN 2 em ạ. weeks. 0 Exercise 13. 100. You beat me again. Con cầm đồ hồi sinh rồi nè. Before I do, even though I leave before you. Salo đâu rồi, Salo ơi. Đây bọt qua đây Salo ơi. I just follow my GPS Có nhiệm vụ thu and về it trong shows làm that nè. Kingsley Road is the most direct route to work. No, don't follow your GPS. The route passes through several residential areas and school. Giờ là ông zones dọn cái bãi as chiến well trường as đi traffic Salo ơi. signs. So it Bãi takes trường này about dọn đi 2 Salo ơi. to Ngày get mai chúng ta sẽ có cái thử thách cho mấy bạn tham gia chơi. I go to Cambridge Street, which takes a bit of a detour from our apartments, but it's practically a highway. I even have enough time to stop for some coffee before work. Wow, I always thought Cambridge would take much longer. No, it's really quick. I can show you next time. Exercise 14. Miss Potter, the package that you sent to the advertising agency in Tokyo was Ooh. returned today. It seems that you sent it to the wrong address. Actually, I received an email from the Tokyo office today informing me that they relocated their office yesterday. I wish Chúng ta they sẽ had tăng told thêm me độ earlier. khó cho con rồng. Well, that's Và unfortunate. chúng ta sẽ gắn thêm It nhiều seemed cái unfair that you had to pay for the postage. crystal xung It quanh đây must have nữa. been expensive to send such a large package. Yes, it was. I'm going to request that the company in Tokyo pay me back. Exercise 15.
your host for the morning news here at QQBC 99.5. Today our guest is business leader Karen Thomas, creating a chain of health food stores across the state. How did you get the idea, Miss Chambers? Well, I majored in food and nutrition and I minored in business administration. So my goal was to utilize what I learned in college to open a successful company. Ah, I see. What factor do you think has contributed most to the success of your chain of stores? I think it's due to the recent trend of people Là showing khoác enormous sản. interest in health and fitness. Exercise 16. Khó bắt rốc nằm đâu nhờ nằm bên khoái I'm here sản hả because ta? I'm interested in buying an instrument. My son just turned 7 years old today, and I thought it would be a great birthday present. Could you give me some advice on what to buy? Well, I usually suggest that children start by learning the piano. String instruments such as guitars or violins can be difficult for children to hold. On the other hand, a piano is fine for children as they can learn musical principles easily. I see. However, do you think my son is too young to begin learning an instrument? Not at all. Oh man. Actually, children can Chỗ này learn có một as cái young as 3 years chỗ. old. Here is a pamphlet that will give you some information about the lessons for children that we offer. Exercise 17. Steve, did you notice that this month there was a slight decrease in the number of viewers for our show? I'm worried our new host, Jim Cruz, isn't very popular with viewers. I know. I was expecting a lot more viewers. I think we need to spend more money on advertising. I see. Maybe a lot of people are just unaware of the show. Lần này á, muốn đánh được cái con rồng này là người chơi phải phối hợp khá là nhiều đấy. Tell me if you need any assistance. Exercise 18. Ui, cái này nó đánh xì được hả ta? Why did you come to work particularly early today? I hear you won't hear of this today. Well, I Dường had như to là leave như work vậy. early today in order to attend my sister's wedding, so I came in man. early. By the Là mình way, sẽ phải xây thêm do cái you cột think you mới could do à. me a favor? Sure, I'd be happy to. What seems to be the problem? The stapler ran out of staples. Do you think you could bring me Vậy some là mình more sẽ xây from the thêm một cái supply cột khác closet on the nữa. second floor? I have something to do right now. Oh man. Exercise 19. Được rồi. Để gắn thêm này vô đây để mà gây hiệu sát Finished thương hơn. designing the layout for our new Nhưng office. mà nếu làm vậy thì ta chơi vậy nó I'm sẽ dễ really bắn hơn excited to nhiều start chứ. selling our clothes online as Dễ well bắn as và dễ phá hơn. Can I see the website? Nó sẽ là như Sure, but thế. there are still a few changes I would like to make. I'm worried that some customers might get confused while navigating the website. I think I need to simplify the interface more. What do you think? Actually, I like it the way it is. I don't think it's too confusing. However, I think we need to add more photographs of the products. If customers can't see exactly how the products look, they might be discouraged from making a purchase online. Exercise 20. Hi, Sarah. I'm making plans for the next business conference in the summer. What venues would you recommend? I think Highwind Hotel has great conference rooms and all the necessary equipment you might need. I've planned seminars as well as weddings there, and they always do a great job. All right. I'll give Mọi them a người call chơi muốn and đánh reserve rồng cũng their hơi khó spaces à. today. Cái vấn đề đây Did là you cái read cổng the làm không có newsletter about được. it yet? No, I just want to confirm the venues first, and then we'll start sending out emails and newsletters. Great. Let me know if you need any Hay là để help. cho người chơi gọi là đi lấy đồ In fact, xong can you cái take a rồi look at a draft I'm working on? I'd like your opinion on it. Exercise 21. Excuse me, Mrs. Stevenson. Do you have a minute to discuss the new Thế rồi là sau contract đó you là offered me? Actually, Rồi, I'm đánh on my nhau way chưa? to appointment. Is there a problem with the contract? Actually, there is. The vacation time is much lower on the new contract, and I had planned a trip to Europe this summer. I see. Have you already paid for your flights and accommodation? Yes, I have. I had been planning it for months. It is a large amount of money. I see. I'm sure we can work it out. I think I can extend your old contract until after your vacation. I don't want you to lose your money. Come to my office at around 3 p.m. today, and we will try to work something out. Exercise 22. Hi, Beth. Do you like amusement parks? Yeah, I really like them. Some of us from the accounting department are going to Dreamworld on Saturday for a team bonding day. Oh, really? I've never been there before. I had some plans this Saturday, but I can easily change them. What time were you
thinking of going? We should meet around 10 a.m. at Central Station. It will be much easier to take the subway because it's hard to find parking at the amusement park. Okay, sounds good. I will book all of the tickets on my credit card online so we don't have to wait in the line. Exercise 23. Are you guys ready? We need to leave shortly because the show starts in an hour. The traffic will be very busy. Yeah, we better go soon. I'm so excited. I've never seen a Broadway show before. I'll call John and see if he is ready to go or not. Tell him I can pick him up with my car on the way there. Otherwise, he has to take the subway, and that will take a long time. Yeah, you're right. I will text him and let him know we are on the way. Do not text him. I will just call him now and let him know. Oh, and Judy, I will give you some money for parking because it is quite expensive at the theater. Exercise 24. Okay, the body wash set on special is $68. Do you have a customer loyalty card? I have a discount coupon I want to use while it's still valid. It's in my bag. Here it is. Okay. It's not registering on the computer. Let me try to figure this out. Wait a minute. Oh, I see what the problem is. I don't have enough items. Let me get more things, and I will be right back. No problem. I will hold this stuff at the counter for you while you take a look. Exercise 25. Did you hear about the network closures next week? Mr. Bronson got the email about this yesterday. They need to upgrade our network so we can update our software next month. Oh, okay. But why would they put the second floor offline at 1 o'clock? They are usually so busy during that period. I don't understand why they would schedule it like that. They should do it on their lunch break. Good point. You should go to talk. I'm sure he will agree with you. And then he can get the schedule. Yeah, I will. I think I better tell him now so we can arrange it. Exercise 26. Hello, I'm traveling to Barcelona, Spain on business next month. I'd like to use my mileage points to upgrade my seat. Of course. Please tell me your Jet Air membership number. Okay, it's JA3817939. Give me a minute as I bring up your information. Oh, I'm sorry. You don't have enough points to upgrade for this trip. Oh, that's too bad. How many points do I need? About 20,000 more points. You should have enough to upgrade after your trip to Spain, however. Oh, that's so disappointing. I'll have to come to terms with waiting another few months before that upgrade then. Exercise 27. Hello, this is Julia Kramer calling from Human Resources. I gave your department a laptop computer to be fixed last week, and I still haven't received an update. The keyboard needed to be replaced. Ah, yes, Miss Kramer. We have had a lot of work orders lately, so we are a little behind with you. Is the matter urgent? Well, I just forgot to copy an important file on the hard drive that I need for my work. I can transfer that file onto a storage device for you. Come to my office at 1, please. Exercise 28. Hello, Miss Turner. This is Michael Schmidt calling from the Yorkshire Seaside Hotel. It says here that you would like to be informed if a seaside room between your bed Ra là cách chịu hồi thêm một con so gồng if you mà. would like to upgrade, Oh, great. Thanks so much for informing me. How much more is the upgraded room compared to the standard? it's an extra $50 a night. However, the room comes with a larger bed and a hot tub. I recommend you visit our website to see the information. Okay, I'll look at your website and then call you back with my decision. Exercise 29. Hello. Since I bought an air conditioner from your store, I've never changed the air filter. Should I replace it? When did you buy it? We recommend changing the filter once a year. If you suffer from allergies, you should change it even more often. Oh, I guess I'm due. How would I purchase a replacement? Do you carry it there? Yes, we do. All you need to tell us is the model number of the air conditioner. Do you have it? Exercise 30.
so they moved it to Bristol. Exercise 31. Stephanie, did you see the flyer hanging on the bulletin board in the hallway? It says a yoga class will be available to all employees free of charge. Are you planning on signing up? Yeah, I saw that. It looks like a great opportunity. The class is held on Wednesday nights, and that's the same day as my jazz dance class. Oh, I didn't know you took a dance class. You have so many talents I didn't know about. I would love to see you dance sometime. Well, actually, we're putting on a performance next month at the Mon Theater. I would be so happy if you and our team members came. Exercise 32. Hello, this is Axel Fisher calling. I basically the last $20 I was going to give to my wife as a present. However, I think I bought the wrong size. I'd like to cancel the order. I'm sorry, but that item was already delivered. You'll have to wait until it arrives and then return it. But don't worry, we can still refund your purchase. Thanks. Wow, I'm surprised it was shipped so soon after the order was placed. By the way, will I have to pay for shipping? Unfortunately, yes. According to our policy, in this case, you will have to pay for return shipping. I'll send you a return shipping label via email. What's your email address? Exercise 33. Here is the exercise you asked about. This one inside is the air conditioners are off, but usually the temperature is fine. What do you think? It's quite nice. There is a lot of natural sunlight which I really like. Me too. It's a little small, but we only have 5 employees, so it will be fine. Is there any public transport close by? Some of our employees need somewhere to work. Yes. Actually, the Brighton Street stop is about a 5-minute walk close. The only problem is the carpet. It's quite dirty. Does the owner plan on changing it anytime soon? Actually, we are having new carpets put in next week, so don't worry about that. If you sign the contract, you won't move your stuff in for a month. That's great. I think we will take it. When do we need to sign the contract? I will prepare it when I get back to the office, and we can sign it all tomorrow afternoon. Exercise 34. Okay, Miss Florence. I have talked with my colleagues about purchasing your office building. The total offer, including tax, is $300,000. That's much lower than I had expected. I've had several other offers that are higher than that from other real estate agents. One agent offered me $350,000. We are very interested in the property, so I will pay more if you have other offers. We would like to sign a contract as soon as possible. I'm pleased you can match their offer. I will give you a call this afternoon and we can arrange the contract. Exercise 35. Hi Simon, I just got a phone call from Joseph Hardy at Haceo Construction. He is wondering why we have not started construction on the Marshall Tower yet. He wants to begin construction as soon as possible because they are losing money while they wait. My lawyers are still going over some of the clauses in the contract that may be changed. I've been meaning to visit him, but I have been busy with the new house we are building in West Point. I'll go down this afternoon and have a talk with him. Okay, I understand. It's probably best we make sure that the contract is right before you sign it. I'll call Joseph and organize a meeting time, and I'll email and tell you what time to go and see him. Exercise 36. Okay, Ms. Mendez. The total cost to repaint the foyer will be around $4,000. That includes after service for 6 months if you have any problems with our work. That's more expensive than I thought it would be. Our budget was $3,000. Why is the price so high? I can explain why the price is over your budget. It is because the old paint is we have to remove it all before repainting, which takes a long time. If you had repainted it earlier, it would be less expensive. In the future, I would recommend painting it every 7 years. Okay. I thought I was being overcharged, but that makes sense. You can go ahead and do the painting on the first week. Đây là chúng ta đã có 3 con rồng. Đây có 2 con rồng. Exercise Chụp một con đi. Chụp một con đi cho thành bộ 3 luôn. Excuse me. I'm on a diet at the moment, so I'm looking for some healthier food options. I like to have cereal in the morning. Can you recommend something for me? My nutritionist said that I should eat a lot of protein.
There are many different breakfast options. One of my favorites is the breakfast. It has oats, fruits, and extra protein added. Here, take a look. This looks delicious, but my nutritionist said I should keep my sugar intake below 20 grams a day. One serving of this cereal contains 28 grams. Yes, in that case I recommend that you try having eggs in the morning with some coffee. Then you can eat Tôi some giết được sugar 3 later in con the này day. đổ khó admin. Exercise 38. Giết gầu đối với người chơi quá đơn giản nên tôi đưa ra 3 con rồng luôn. Hi, I need this suit clean. Ấy kìa. I'm going overseas on a business trip, and all my suits are getting a bit old now. How much Con rồng này phải gõ vô đầu nó một cái nữa nó mới chịu di chuyển mọi người. This one will cost a bit more. Really? On your Độ price gơ nó list nhanh it quá says nên là tôi canh $20. không được chữ lắm. Well, yes, but you're very tall. This suit is going to take longer Đó to đó clean gõ vô and đầu cái require bon thì nó mới more chịu đi đó. products. It will incur an additional surcharge. Maybe I'll take it somewhere else. That doesn't seem fair. Vậy là tôi có thể quay một cái I will series do buộc it này. for $20. Hồi đó coi 100 ngàn để đánh 100 con rồng rồi đó. Giờ tôi đã có 3 con rồng, một con, 2 con và Hi, Jenny. con thứ ba đi chút việc rồi Just hả? checking up on you. Are you Ê, finished sao đâu rồi? installing Con thứ ba của tôi đâu rồi? for the lighting in the Olive Cosmetics building? Con rồng thứ ba của tôi đâu? There were Hết. some problems with the electrical box, so I had to fix some old fuses. Một So con, it 2 con. expected. Okay. I'm nearly finished the lighting on the first floor, but I need help installing some cables in the roof. Can you come downstairs when you are finished? Sure. This will take me another 20 minutes. Con, Then I 2 will come down. con. Ồ, nhớ có 3 con rồng mà giờ sao còn 2 con nhỉ? Hello. Last Thursday, Bộ lẽ I hai con arranged to hai have con đó nó cable cắn chết television nhau rồi. installed at my house this Wednesday. Unfortunately, I will have to be out of town that day because Ủa? of some urgent matters. Bộ lẽ chịu hỏi cái I con would thứ like ba to là reschedule the appointment for Friday afternoon. Là không Okay, được hả? that shouldn't be a problem. However, Con I kia đâu would like to rồi? warn you that there is a $5 reschedule. Mất hết con rồi. That's our company's policy. Can I have your Tôi name, chịu hỏi please? con đây. Oh, I see. My name is Charlie Cramer. I'm living in Haynesville. Nè, có 3 con I'll rồi. have to pay this fee. I'll email you soon about a username and temporary password. Man. Website. Please check your email and Chết mẹ mày đi. our website. Bon. Ủa? Exercise 41. Hi, Tiffany. Bon. I tried to reserve it today, but I was told it's Nãy anh giết có một con rồi. Anh giết con đó rồi. Rồi đó giờ có 3 con rồi. When they call me. Ta có nên đặt tên nó không? I was worried because I Sẽ đặt tên cho mấy con rồng này. pick up an important client from the airport. Ah, isn't that Mr. Ender Chippy, Just in case, why don't you call Ender me before the Luri business and và reserve the car for Ender tomorrow? Sora. The car is fixed in time. You can cancel. Hello, this is Kelly from the accounting department. The ink cartridge in the printer on the 4th floor has run out. Do you think you could come to replace it today? 3 con đồng, By the way, con can I nào ask cũng you a phải favor? gõ đầu mới làm. I need you to let me know what model the machine is. Gõ một cái bon như nó mới chịu bay á. Actually, I'm not in the office right now, so I can't see what it is. Okay, but how can I find out that information? Do I have Vậy to đặt tên open cho nó là the printer xong. cover or press some function buttons? No, Cái you thẻ don't. đặt tên Just ask me. ở đâu vậy ta? A list of all the hardware on the fourth floor. Tôi đố ông gõ một phát chết luôn á, máu. Hello, I saw your advertisement on Được mà ông TV nội, regarding nãy tôi vừa mới gõ một con chết luôn Tell me đấy. about your clothing store. Welcome Cái to our store. Our store specializes cái in mây men's này suits, bay cao hơn tầm 1.000 lốc rồi thôi clothing, rồi gõ cái nó bay màu luôn. Nãy tôi bay 1.000 lốc lên cao cái tôi gõ nó bay màu luôn. purchases this month. Chỉ cần gõ trúng thôi. I need to buy a suit for my wedding, so I stopped by. Could you show me something I might like? Kệ rồi tôi nằm đây We mà have a sao variety giờ of không wedding thấy nó suits. nằm đâu. Please come here. Nó lại quá là. So we can find a suit that fits you well. Ờ. It won't take much time. Exercise 44. Nice to meet you, Mr. Gomez. I'm sure after you know about our business, you will want us to provide food and beverages for the company's various events. Giờ mấy ông VTuber đó wow Thank you for coming today. thú Ender đi quýnh rồng mà nhìn 3 con rồng chắc cũng ngán lắm. The company is located out of town. Ừ á. Provide services to us. Bao đi quýnh Those are rồng really nhìn 3 great. con rồng nhìn trông ngán lắm. Anywhere within
within the state in order to meet our clients' needs. Our Tôi prices tìm don't thẻ đảo change tên mà tôi depending tìm on mãi the không state, thấy cái so cầu you à. don't need to worry about Nó nằm that. đây nè. Oh, I'm glad to hear Chán thì that. chứ. In that case, we will consider your services. Còn thêm cái đe nữa, cái đe nó mới đổi được. Do you think I could sample some of the food and beverages you provide? Exercise 45. Hi, Josh. You work at Century Insurance, don't you? I heard from a friend they are expecting to merge with another company. Is your company secure? Mấy con còng nó tranh nhau, nó cắt cánh anh em à. In fact, my company Ủa? plans to expand Ủa, con kia mất tiêu rồi. so that we can compete Wait, with what? other global corporations. Oh I'm certain it will be man. beneficial for both me and my Oh company. man. Vậy là không có vậy là không được 3 con Actually, I've rồi. recently been thinking about changing my line of Tự nhiên con kia employment. nó mất tiêu luôn các Will there bạn be à. any opportunities for getting hired Con at kia your nó mất company? tiêu luôn. Well, Vãi. you should visit my Oh. company's website. We're posting new job positions that will be available after the merger. Đặt Exercise tên cho con 46. này là Hi, Miss Parker. This is Joseph Sterling from Green Creek Realtors. We need to talk about an issue with the Logan apartment. and Oh, hi, Joseph. Logan. Did you manage to find me a place in the Kahlua apartment building? Yes, that's the reason. I'm Baron. calling. But there is a bit of an issue. Really? What is it? There is a major pest problem in the building, and we need to clear the whole building and carry out pest control. If we need to do that in these 3 Oh months, man, dường như là mình không đặt tên được cho con gầu á mọi người ạ. Game không có cơ chế đặt tên cho gầu. there No. is a building just nearby called Gracefield Towers. It's very close to the Kahlua building, so you could stay there for 3 months, then move over to the Kahlua Là building. không đặt tên cho rồng được rồi. Nên ta đặt tên cho một con. Why don't you go online and check out Gracefield Towers and get back to me? Sure. That sounds good. Thanks, Joseph. Được. Exercise 47. Hi, Amos. This is Elizabeth Cox. Last year you helped find some office space for my company, and I was hoping you could help me find something in the same area. Hay là chúng ta làm ra ba cái trụ na ná như này cho nó ngồi được. Your office is in the Barnsbury area, right? Yes. Actually, I recently left that company, and I've opened my own legal firm. I only have 4 staff members, so we don't need a big space, as long as it is in good condition and the location is fine. No problem. I have a few in the area. What's your afternoon like? Exercise 48. Judy, did you see the new offices the company built? Yeah, it's about time. No, it hasn't so years. For the last 5 years, everyone's worked so hard, and now it's finally paying off. Our company's growth has been fast, but there has been a lot of long nights of hard work. I agree with you, but it is nice to see it finally paying off. I can't wait to move into my new office. Exercise 49. Hi, Roger. Is last month's sales report ready for our meeting today? I have finished my section. Andrew, have you finished yours? I noticed you were at work late last night, so I assumed you had finished. My part is finished. Give me your part and I will get everything ready for the meeting. Sales are really high this quarter, so management will be very pleased. Oh, that's great. We needed a good quarter after our last one. That was our lowest in history. Andrew, when you're finished, send us an email and we can prepare for the meeting. Exercise 50. Hello, this is Warren speaking. How can I help you today? Hello, Warren. I purchased a work desk from your store. I'm trying to put it together, but there are some important parts missing. I'm sorry about that. Sometimes the manufacturer makes mistakes. What are you missing? Well, the biggest problem is I don't have the tool to put in the bolts, and I'm missing 3 barrel nuts. Okay, I have those parts in the shop. I have a lunch break at 2 p.m. I can bring them over to your place if you like. Oh wow, that would be fantastic. Wait one moment and I will give you my address. Exercise 51. Hi, Sandra. I'm so sorry I missed our meeting this morning. I didn't realize the Tower Bridge was closed for upgrading. I had to go over the Brooklyn Bridge. Don't worry about it, Rob. Most of the staff was late because of that. It's going to be annoying to have to go over the Brooklyn Bridge every day. I might just take the express tunnel. Yeah, I know. But the traffic is just so terrible in that tunnel. I can't really handle it. I agree. I think we should all just take the subway until the Tower Bridge is open again.
Exercise 52. Okay, your total bill comes to $75. I hope you enjoyed your food tonight. Would you like to split the bill? No, I will pay. I have a coupon for a 10% discount. It's in my wallet. Here it is. Okay. It doesn't seem to work when I try to scan it. Let me get the manager. Oh, never mind. I can see the problem. I didn't read it properly. I'm so careless sometimes. We should have ordered more drinks. Well, next time you come in, you should bring a bigger group, and you will get a better discount that way anyhow. If you like, I can put the coupon in our computer system, so next time you come in, you don't need to bring the card. Exercise 53. Hi James, this is Candace in the marketing department. I'm supposed to be leading a weekly meeting in room 302 soon, but I just discovered that the room is already in use. I'm sorry, Candice. Actually, I have been getting calls like this all day. It looks like an error with our computer system is to blame for the mix-up. Oh, I see. Well, is there a currently vacant room that I could use for the meeting? The room will need to be equipped with a computer and a projector. I'll need to check manually to determine which room will be available. I'll let you know as soon as I find another suitable room. Please wait for a moment. Exercise 54. Hi, Craig. I was expecting you to submit the market analysis report yesterday, but I still haven't received it. Do you need more time to work on it? Hi, Miss Watson. I'm really sorry I didn't send it to you by the determined deadline. I have recently been very busy with another urgent task. I'll make sure I finish the report before doing anything else. Is that okay? Well, I really need that document for a meeting with a potential client tomorrow morning. I'll help you so that we can finish it in time. Exercise 55. Hello. I'm interested in enrolling in your school's vocational training program to become a dental assistant, but I couldn't find any information about tuition on your website. Thank you for your interest. We offer a 2-semester training program to become a dental assistant at our community college. Tuition for a single semester is $6,500. Oh, I see. Honestly, that is a little more than Ồ, I ý mà cái expected. chỗ này I có will người have to lút ask my là bank about phải the cả possibility chữ of getting a student loan. Nga. Is there anything else you can tell me? Well, one thing to keep in mind is that our community college offers night classes for all our programs. This is very good for students who work during the day. And please remember that we are one of the top-ranked schools in the state, and so far more than 5,000 of our graduates have become dental assistants. Exercise 56. Did you enjoy this afternoon's training session for the new software? I think it'll really help us improve the quality of our graphic design work. I thought it was very informative, but there are still a lot of details that I'm unsure about. I wish the instructor had allowed some time for participants to ask questions. Yeah, I agree with you. However, I heard that the instructor of the training session left his contact information with the Human Resources Department. Why don't you try contacting him via email? Exercise 57. Welcome back, Catherine. I hope you are feeling better after recovering from the flu. I wanted to make sure you know about the new policy concerning sick leave. I did hear that now we need to submit a doctor's note along with the sick leave form. Will I still be paid the same amount for my sick leave as I would a normal workday? Actually, the terms of compensation have changed as well. I'll print out a copy of the new policy and leave it on your desk later today. If you have more questions, you should contact Jennifer in Human Resources. Exercise 58. Hello, I'm calling to ask about the landscaping services you advertised in the newspaper. I moved into a new house 2 months ago and would like to have some work done on my front yard. Thanks for calling us. Unfortunately, we are currently swamped with requests from a lot of customers. Summer is our busiest season. I'm afraid you will have to wait a month until we can help you. Oh, I understand. I heard your business is professional and reliable, so it's worth the wait. In the meantime, I can provide you with a plan of what I have in mind. Okay, that would be great. After reviewing your plan, I can send you an estimate of potential costs. Exercise 59. Hello, Charlotte. I'll be meeting a client for lunch next week.
Do you know any great restaurants around here? Yes, Lement's Kitchen in Hildorf Hotel has a quiet atmosphere for meetings and the food is delicious. That's good to know. I'll make a reservation today. Oh, and don't forget that Mr. Willis wants to meet you over dinner today to talk about this month's budget reports. I completely forgot. I'll need to cancel tonight's meeting then. Don't worry about that. I'll inform everyone for you. Thanks. Exercise 60. Hi, this is Shelley from BAFTA Airlines. Unfortunately, your flight to Vancouver tomorrow has been cancelled due to weather conditions. The earliest we can fly you out is tomorrow night at 11 p.m. Oh, I actually have an important meeting tomorrow. It won't be easy to reschedule. Is there any way you can get me on an earlier flight? I'm sorry, sir, but we are not allowed to fly under certain weather conditions. We understand the inconvenience and would like to offer your return ticket free of charge. There is an overnight bus that will get you there by the morning. I can make the booking for you. That's not a bad idea. Let me phone my client in Vancouver and I will call you back shortly. Exercise 61. Hi, Carol. How was the recruitment fair in New York? It was good. We recruited 2 new customer service managers, and I got to look around the city. New York is a beautiful place. When did you start having flowers in your office? Oh, you noticed them. I had them delivered today to freshen up the place a bit. Are they real? Of course. Go and smell them. They're beautiful. I can have some delivered to your office if you like. No, don't worry about it. That's too much bother, but I appreciate the offer. Exercise 62. Hi, Jennifer. This is Scott. Did you transfer some money to Mr. Woods yesterday? He called me today and said they haven't received the funds yet. They are one of our most important clients, and I don't want to upset them. Grace, did you do it? I asked you to go to the bank yesterday and take care of it. Yes, I did it at about 4 p.m. The bank said it might take an extra business day to go through because they are having some problems with the computer system. Sorry, I should have told you. I see. In the future, please let me know. This client is quite strict about time, so we need to be careful not to upset them. They bring us a lot of business. I need you to email me the transfer receipt so I can send them evidence of the payment. I'm sorry. I'll email you the transfer receipt right away. Exercise 63. Did you see this notice? The subways will be out of service during the morning peak time. I know. The line that we need to catch is closed during morning peak time. They're having some problems with tracks and they need to fix them. I think it's a safety issue. It's very irritating. That's probably the busiest line at that time of the morning. I don't know why they decided to do that. I think if we get a few other people together, I can drive my car into work. Traffic will be bad, but it's much better than taking the bus. Oh, great idea. I'll ask around the office and let you know later. Exercise 64. Miss Franklin, here is the inventory list in case we need to order anything. Please let me know by today because the supply company is closing for Christmas soon. I see. Well, Christmas is coming up, so we will need to wrap a lot of gifts for the staff presents. Also, I'm tired of holding my phone while typing and we don't have anything for me to use. Can you please order me something? Yes, no problem. I will order that for you. Also, we are out of business cards and we have some new employees beginning after Christmas. I suggest we have business cards ready when they arrive, otherwise we may look unprofessional. Good idea. Go ahead and order those too. Can you please send me the order form so I can double check it before you send it away? I'll email it to you soon. Exercise 65. Hi, I'm competing in a triathlon next week and I need some energy bars or drinks to have during the race. It's a 6-hour race, so it will be exhausting. I like something that is low in fat and will give me a boost of energy quickly. Wow, that sounds exhausting. We actually have a new range of energy gels. My personal favorite is this one. It's called Hammer Gel. Oh wow, I've never heard of energy gels. That's convenient. Oh, this looks great. It is basically just sugar. That's perfect. It also has caffeine, which is really helpful. Our other products don't have that.
but I suggest you don't have too much caffeine before you take this because this has quite a lot. Exercise 66. Hi, Mr. Joyce. This is Sally Walker calling from Foreman Publishing. My company has a 3-page text that we need translated into Chinese. I know you sometimes do these kind of short-term jobs for our company. Yeah, I would be happy to. However, you should know that it is my policy to be paid in advance. Is that okay? That's no problem. I'll transfer the money into your bank account immediately. The deadline for this translation hasn't been decided yet. Once I know, I will inform you. Thank you for your understanding. Please email me the document. I'll do my best. Exercise 67. Good morning, James. Here is a copy of your expense report from last month's business trip to Tokyo. Thanks, Mary. Oh, while you're here, can you leave a message in this get well soon card for Bryce? He had knee surgery yesterday, and I was thinking this card might cheer him up. Oh, did he? I didn't even know he was in the hospital. I was out of town yesterday. Is it serious? Not that I know of, but he said he had to stay in the hospital for a few days. I am planning on visiting him this evening after work. Exercise 68. I need to talk to you about the interior decorations we are carrying out at the Carletons' property. They are a major client, so we need to make sure that they are completely satisfied. Have you consulted with them about the furniture for the master bedroom? I have. They agreed on all of our plans except for the choice for the master bed. They're worried it is too big and will occupy too much space. For something smaller that still fits the color scheme of the room. Okay. I was planning on ordering all the furniture today, but I think we'll have to wait until we get their permission. Exercise 69. Hi, I'd like to adopt a pet that doesn't have a home. I live alone and feel that a dog would be great company. You came to the right place. We have many cute dogs here who were rescued from the street and don't have a home. What kind of dog are you looking for specifically? Well, my house is not that big, so I was hoping for a dog small enough to hold in my lap. All right, before we can allow you to adopt a dog, we need you to complete some official paperwork. If you have a seat in the lobby, I'll bring you the documents immediately. Exercise 70. Hello, this is David Wright. I represent the guitar player Joe Jackson, who will be performing at your venue this weekend. I wanted to remind you that Mr. Jackson requests that no cameras be allowed during the duration of his performance. Yes, I remember. We have posted flyers at the entrance prohibiting cameras and have asked our staff to remind guests that photography is not allowed. Thank you for your cooperation. As you know, Mr. Jackson is very sensitive when he plays. I'll make an announcement on stage before the show to inform the audience one more time about this restriction. Exercise 71. Hi, Kelly. Did you see our advertisement in this month's issue of Fishing Fanatic? The accompanying graphic shows how our fishing rods are stronger than any other product on the market. Yeah, I saw it this morning. I'm hoping the advertisement will help convince customers to purchase our newest line of fishing rods. I'm sure it will. I'll get in touch with the advertising agency and request that the ad be placed in other magazines as well. Exercise 72. Hyde's Department Store, Michael speaking. How can I help you? Hi, this is Sarah. I purchased a Reagan cashmere coat from you 2 weeks ago, but I still haven't received it yet. I was told that I'd get it in 2 to 3 days. Hold on a second. You'll need to speak with a representative from the Reagan boutique. I'll transfer your call. No problem. Hello, this is Reagan Luxury Boutique. Brian speaking. What can I help you with? Yes, Brian. This is Sarah. I bought a coat from you 2 weeks ago, and I'm wondering what happened to the shipment. Oh, hello, Sarah. I'm sorry to hear that you haven't received it yet. Let me check the computer here. Can you give me your full name? Sure. It's Sarah Jane Park. Exercise 73. Hi, Mrs. West. Everything is set up for your anniversary party tonight. If you can arrive at about 6 p.m., that would be great. 6 p.m.? I have meetings until 8 p.m. tonight.
You know we are merging with another company at the moment. It's a very important time for our company. Oh, no. I've scheduled the band to play from 6 to 10 o'clock, and dinner will be served at 7 o'clock. Well, I wish you would have told me about this earlier. But it's your 5th-year anniversary party. Okay, I will cancel my last meeting tonight and arrive around 6:30. So don't worry, everything will be fine. I will just be a little late. Exercise 74. Hi, Susan. This is Rob. Did you get the flowers I sent you? Yes, I did. But unfortunately, I'm allergic to sunflowers. I had to go to the hospital because they were in my office for several hours. Oh, I thought you would like them. You know I'm allergic to pollen, Rob. How could you forget? You should take me to dinner tomorrow night to apologize. Okay, I will. I'll take you somewhere nice. Sorry about the flowers. Exercise 75. Hi, Bob. Hi, Karen. The reason I called you in is to talk about the budget for the last 2 months. This biggest issue is that our entertainment expenses are way too high. I think we need to reduce the amount we are spending on company lunches and dinners. Yes, I agree. I think we need to start paying for our own lunches. I agree with both of you, but I think we need to keep entertaining clients. I think if we pay for our own lunches, then that will leave money to take clients out for dinner. That's a pretty good idea, Bob. Karen, does that sound okay with you? I think that's a great compromise, Bob. I will make a monthly budget plan and email it to you this afternoon. Exercise 76. Do you know why the lifts will be out of order next week? Last week, Harriet saw that there were some inspectors in the building next door. Our maintenance checks aren't up to date, so if we get inspected, the building manager might be in trouble. Oh, okay. But did you see the time schedule? The busiest wing in the hospital will be closed from 8 to 9 a.m. So many people will be arriving to work at that time. I don't understand why they would schedule the North Wing repair at that time. Yes, you're right. I think we should talk to Dr. Franklin about this. I'm sure he can get the schedule changed. I better do it now so the technicians have time to reschedule. Exercise 77. Good morning, this is Hardy's All-Purpose. How can I help you? Hello, I picked up a camping bag this morning, but it's missing some of the items. Do you know which items aren't there? I have the mats, sleeping bags, and the carry bag. I thought there was supposed to be one more item in there. Ah, yes. I know what it is. Are you able to drop in the store today? I will give you a 15% refund because of the mistake. Oh, really? That's very kind of you. I'll come this afternoon and pick it up. Exercise 78. Hi. I have carpet that is identical to this one here. I need it cleaned as I'm going to be selling my office soon. There are 3 rooms. 3 rooms of that carpet would cost $750. Oh, really? I thought you were advertising a 15% discount on all your carpets. That discount only covers our frieze and shag pile carpets. I see. Okay, I will need some time to think about it, and I will come back. Exercise 79. Hi, Mark. This is Julie in accounting. Our printer has broken down again, and nobody in our department knows how to fix it. Could you stop by and give us a hand? I wish I could help, but I have a meeting with an important client in half an hour. I have to be fully prepared when he arrives. I understand. I'll try to find an instruction manual. I hope it will help me figure out what exactly is wrong. All right, I'll check on you right after the meeting. Exercise 80. Mr. Hawk, I just looked over our projected sales for this month, and it looks like our current inventory of televisions won't be enough to meet demand. Do you think so? But I thought we increased our stock this month compared to last. How are we already running out? Well, all of the advertisements we placed seem to be having the intended effect. Thanks to the promotional sale this month, we are selling a lot more televisions than usual. Okay, if anyone tries to buy a television that is out of stock, tell them that they can still get the same promotional deal next month as well. Exercise 81.
Judging from your resume, it appears you have no retail experience. What do you think makes you qualified for selling apparel? You're right. I previously worked as a secretary at a hospital. At that time, I learned that I really enjoy working with people, so I thought working in retail would be a good fit for me. Yes, that is very important. Here at our store, we expect all employees to be kind and helpful with each and every customer. Next, I'd like to ask about your availability during the week. Exercise 82. Hello, this is Susie Smith calling for Dan Harmon. I work at Danny Sweets. I'm calling to let you know that the wedding cake you ordered is ready to be picked up at any time. Oh, thanks for calling. I'm extremely busy making other preparations for the wedding tomorrow and won't have time to stop by. Can you deliver the cake instead? I'm sorry, but we don't offer any delivery service. However, if you give us a name in advance, you could have someone else pick it up for you. Okay, I'll try to find someone to do that for me. I'll call back later. Exercise 83. I have noticed that a lot of our customers are from all over the world. I think it's because we provide exotic and delicious food and we are near very popular tourist attractions. You're right. I have noticed that too. I was thinking maybe it would be very helpful if some of our servers could speak other languages fluently. That would make things much more comfortable for our customers. Actually, I've already scheduled 2 interviews next week with potential employees. I'm going to interview a woman who can speak Japanese and a man who can speak Spanish. Exercise 84. Hi, Lindy. Jessica just left to go home because she had a bad headache. I told her to take the day off tomorrow as well to go to the hospital. Do you think you could come in to fill in for her tomorrow morning? Oh, I'm really sorry, but tomorrow I have to attend a close friend's wedding. However, I'll call around to see if any other employee is available to work tomorrow in place of Jessica. Okay, thanks. Just let me know immediately if you find somebody. Exercise 85. Wilmore Appliance Customer Service, how can I help you? Hi, I'm having problems with the freezer part of my fridge. The temperature never goes below 5 degrees Celsius, even when I set it below freezing. Do you know the model number? Let me check. It's the Azura 783 XB model. Oh, I'm sorry, but we no longer make that model, so I can't help you over the phone. That's great. I purchased several gallons of ice cream for a party tomorrow. I'm so sorry. I'll send a technician over as soon as possible so that the problem is looked at. Will anyone be home at around 5 p.m. tonight? Yes, I'll be here. Good. Our technician will be there between 5 and 6 tonight. Exercise 86. Hi, Angela. I just got an email from UHB Incorporated. They are asking about installing the plumbing systems in their new offices. They want to know when we will begin. I intended to call them today, but I'm waiting for a call from some workers. They are at a building site now testing the ground. It seems as though there may be some problems installing the pipes underground. We may need to dig deeper than we expected. I will let them know by this afternoon. I see. I'll call UHB and let them know the situation. They didn't sound like they were angry. They were just curious to know what was going on. Let me know when you hear back from the workers. Exercise 87. Okay, sir. Your total bill comes to $1,000. Would you like to pay with cash or card? $1,000? Are you serious? Yes, sir. You ordered a lot of room service over the last few days and spent a lot of money at the downstairs bar and restaurant. You stayed in room 208, didn't you? No, I was in room 207. I think you've made a mistake. Oh, I'm sorry, sir. I will give you a 10% discount next time you stay with us. I apologize for the confusion. Exercise 88. Hi. Can I please talk to Robert Porter? It's regarding the repairs to the office equipment at Baker & McKenzie. He is the head engineer, right? Yes. May I ask who is calling? This is Susan Sherman. I'm the maintenance manager at Baker & McKenzie. Some of our equipment is missing, and I'd like to know where it is and when we will get it back. Okay, wait a moment. I will try to put you through to Robert. Please hold the line. Thank you.
Hello, Susan? Hi, Robert. I'm calling in regards to the missing office equipment you repaired at Baker & McKenzie yesterday. Where is it, and when will we get it back? Oh, I left a note with your receptionist. I told her we needed to take it away to our workshop for special repairs. We should have it ready by the end of the week. Exercise 89. Okay, your total bill is $75. Did you enjoy your food tonight? Yes, it was delicious. Oh, I have a voucher here. Let me find it. Here you go. I'm not sure if you can use this. Oh, I see the problem. Never mind. Can we sit back down and have some drinks so I can use the voucher? Certainly. I will find a table for you now. Exercise 90. I apologize for being late to work. The parking lot on Swan Street was closed for some reason. I think they are moving to another location. I understand. Most of the staff were late because of this issue. Where did you find a parking space? On Franklin Avenue? Yeah, there was some parking on Franklin Avenue, so I parked there. The sign on Swan Street said I could not park there after 9 o'clock in the morning. That's a good idea. Franklin Avenue has parking until 10 o'clock. I suggest you take the bus tomorrow. It took me 30 minutes to walk to the office from Franklin Avenue. Exercise 91. Hello, this is Will's High Five. Margaret speaking. How can I help you today? Hi, I bought a laptop package from you today. It was supposed to have a free gift, but it wasn't in the bag. Oh, is this Graham? I served you today. I'm sorry that we left out the free gift. Yes, this is Graham. Do I need to come and pick up the gift? No, we can send it to you by post. I will have the delivery driver drop it off tomorrow. Can you give me your address? Oh, that's great. My address is 1900 Forest Street, West Hampton. Exercise 92. Hi, I was hired yesterday to work here on the night cleaning staff. Today is my first day, and I'm not sure who I need to talk to. Oh, welcome to the staff of the Hampton Lodge Hotel. Mr. Carter is in charge of the cleaning staff, but he doesn't come into work for another hour. I think you're here early. They told me to report to work at 11 o'clock. Then what should I do in the meantime? I see. Well, normally new employees watch a series of training videos as part of their orientation. Please follow me. Exercise 93. Hi, Chris. Our client from Japan, Mr. Takahashi, just arrived at the airport. I'm going to leave in a few minutes to pick him up. Will everything be ready for the meeting once we arrive? Oh, that's good to hear. I was worried he wouldn't be able to arrive today because of the bad weather. I have just about everything prepared. All I need to do is print out a blueprint for the new prototype. Okay, great. I'll call you 30 minutes before we arrive. See you soon in the meeting room. Exercise 94. Kevin, did you finish the billboard design for Frank's Tires Plus yet? They want the advertisement to be up in time for their big sale next week. I was just about to finish it this morning when my computer crashed suddenly. Unfortunately, I lost some of my data, including the work I had done on the billboard design. Oh no, that's a shame. I'll call Frank's Tires Plus and ask for a few more days to complete the design. In the meantime, I hope you can find a solution. Exercise 95. Hello, this is Tim Mason speaking. I live on Maria Street. All the electricity at my house has gone out. I'm very sorry, sir. It looks like a tree fell on a power line and knocked out all the power on your street. Yeah, that's what I expected. Do you know how long it will take to restore the electricity? Because of all the storm damage, our repair teams are behind schedule. In the meantime, I suggest you stay at a family member or friend's house. Exercise 96. Hello. I need to send a package to my brother who lives overseas in Germany. What delivery method would be best? Well, it really depends on what you're sending. Because we are a public post office, we don't offer that many options. Actually, it was my brother's birthday last week, but I forgot, so I'm in a hurry to send this package. Also, what I'm sending is somewhat fragile. In that case, I suggest you use a private delivery service.
Private companies provide a larger variety of services that we don't offer. Exercise 97. Hi, Mr. Winston. This is Sharon Smith. I was the person interested in buying the used Speedster sports car that you showed me last week. I checked my financial situation and I've decided to go ahead with the purchase. Hi, Miss Smith. Well, unfortunately, we already sold that car to somebody yesterday. However, I have a similar model that you could look at. The car is used, but it is in great shape and just had new tires put on it. Oh, that's too bad that you already sold the model. That car had a really good safety rating, which is what I consider most important when buying a car. I see. Well, this similar model also has a 5-star safety rating. Why don't you come here this week? You can take a look at it and take it for a test drive. Exercise 98. Hello, Judy. Have you got a moment to discuss last week's sales figures? I'm actually on my way to a meeting, but you can ask me something briefly. The sales figures for your branch are much lower than they have ever been. The board of directors is pretty upset about it. Is everything okay at the office? Well, not really. There are some problems with my staff at the moment, and they aren't working like they used to. There is a conflict between some of the staff. I know it's affecting sales figures, and it is a serious problem. Really? Do you think we need to fire someone? I think that's the only solution. I'm going to see how they go in the next week, and I will make a decision. Exercise 99. Hello, Mr. Morgan. This is Deborah. We have a bit of a problem. The person that was supposed to give the keynote speech next week is sick, so we need to find a replacement. Would you be able to do it? I'll be out of town for the next 4 days on business, and when I get back I'll be quite busy. I see. The board of directors would love to have you do the speech. They really liked it last time you delivered it. Thanks, but I'll have to pass on it. I just have too much on my plate at the moment. If I had some more time to prepare, I would have considered it. Okay, I understand. I'll let the board know. I hope you have a safe trip. Thanks for your understanding, Deborah. Exercise 100. TriStar Logistics, how can I help you? Hello. I have a delivery coming today, but I won't be at the office all day. Can you reschedule to deliver for another day? No problem. If you prefer, we can leave it with someone at your office. That won't work for me. The delivery contains some expensive pieces of art, so I want to personally receive it. That's fine. When would you like it delivered? Before midday would be perfect. Okay, if you could give me your cell phone number, I can have the delivery man call you when he is in your neighborhood. Exercise 101. Hi, Ruth. Hi, Greg. Unfortunately, there is going to be a delay on the delivery of your computer equipment. We won't be able to deliver it until tomorrow. We needed that equipment today. We are going to miss some important deadlines without that equipment. If we miss that deadline, we might lose some very important clients. Is there any possible way you can get it to us today? I'm sorry, it's not possible. We haven't received the equipment at our distribution center yet. Okay, I know another supplier who can guarantee same-day delivery. I'm going to call them and ask if they can supply us with the equipment. Exercise 102. Hi, Aaron. How is the painting going? Have you finished most of the work on level 2? No, it is taking longer than we thought it would. We had to get some more paint delivered to the site, so we just started working again. Okay. When you finish on level 2, please come up to the 4th floor. We need your help to paint the ceiling. We don't have enough ladders. I suggest you bring at least 3 more ladders. There's a lot of work to be done here. Sure. We just have one more coat to put here, and then I will come up and help you finish. Exercise 103. Good morning. I need this gown cleaned. I have to attend an award ceremony tomorrow night, and I've only just noticed that there is a big stain on the back here. I need it cleaned by today. I know your service usually requires 2 days, but this is an emergency. Can you help me? Yes, I can have it ready for you by 9 p.m. It will cost $36. Are you serious? But your price list says it should be $12. Well, yes, but if you need an emergency service, we charge 3 times the price. I have to delay other people's orders to clean yours, so it causes me some problems. Okay, I understand. That's fine.
I'm busy this evening, so I will send my intern to pick it up tonight at 9 p.m. Her name is Julie. That sounds fine. I'll have it cleaned by 9 p.m. Exercise 104. I apologize for being late, Bruce. The Cranston lot on Prunkle Street was shut because of water damage from the recent hurricane, so I couldn't find a parking spot. That's fine. Most of the staff is late today because of the Cranston lot closure. Where did you park? Swinton Road? There was a couple of spaces there, but the sign said I couldn't park there past 8 p.m. I think we will be working late tonight, so I just parked on Menzies Street. Oh, that's a smart move. I think Menzies Street parking is 24 hours, so I suggest we have an early dinner and then get this project finished tonight. Exercise 105. Hello, Mr. Penn. I wanted to ask about changing my work hours. I will be entering university starting next month, and my availability is going to change. Well, Nami, we really value you as a hard-working employee at this restaurant, so I want you to continue working here. What do you think your schedule will be? Thank you for saying so. I haven't registered for classes yet, so I'm not completely sure. I see. Once you find out, please let me know. I'm sure we can figure something out so that you can attend university and continue working here. Exercise 106. Hello, my name is Jordan Briggs. I'll be getting married next week, and we are looking for someone to photograph our wedding. A friend of mine showed me photographs you took, and I was really impressed. Thanks for calling me, Mr. Briggs. What type of photographs are you interested in exactly? Well, we would want you to take photographs of everything, including the guests, the food, the ceremony, and the after party. How much would that cost? Well, it could be quite expensive. In order to photograph the event that extensively, I would need to hire 2 or 3 assistants. Exercise 107. We will have our new quality control inspector joining our staff as of tomorrow. His name is Nathan Gates, and he'll be examining products for any defects before being shipped. I'm glad to hear that. We have had a lot of customers returning defective items lately. It's not good for our company's image and reputation. When he comes to work tomorrow, please introduce him to everyone in the factory. Sure, I will. I'll also make sure to give him all the proper safety gear he needs to wear inside the factory. Exercise 108. We finally were able to pump all of the water from the basement today. Unfortunately, a lot of our inventory was damaged by the water. I've never seen a flood occur so fast like that. Because of the damaged inventory, we won't be able to open for a few days. Well, at least it didn't happen over the weekend when no one was in the office. The damage could have been much worse. That's true. I heard from our supplier, and they said they can restock our storage room this Friday. I guess we'll just have to wait patiently until then. Exercise 109. Next week at Harrison University, Charlie Klein will be conducting an introductory lecture on creative writing. It's open to the public, and it isn't very expensive. Charlie Klein? Doesn't he currently have a book on the bestseller list? I heard his stories are very moving and powerful. I'd like to attend it. Yes, I recently bought one of his books and was really impressed. That's why I don't want to miss this opportunity to learn from him. Would you like to read it before the lecture? Sure. I'll stop by your home tomorrow and pick up the book from you. Thanks for letting me know. Exercise 110. I saw an advertisement on the subway today for back pain relief at Frank Logan Hospital. The advertisement offers a free consultation to assess a patient's situation and suggest a course of treatment. I'm thinking of going. Actually, I was treated by Dr. Moran at the hospital for back pain last year. After 5 years of enduring the pain, my pain was drastically reduced under the care of Dr. Moran. In addition to medication, he showed me some useful stretching exercises. I really recommend seeing him. You're right. I shouldn't hesitate anymore. My work is disrupted by my back pain almost every day. If you would like, I can give you the number for Dr. Moran's office. That way you can set up an appointment with him directly. Exercise 111. Sarah, I need your help. There is something wrong with the phone transfer software.
What exactly is the problem? I can't get through to human resources and accounting. When I try to call through to them, I just hear a strange noise, and then the phone just goes silent. Oh, they are on a different version now, I think. You might need to update your software so it's compatible with theirs. Oh, yeah, I haven't updated for over a year. That is definitely the problem then. I will send you the link for a free upgrade and you shouldn't have any more problems. Great. Thanks, Sarah. Exercise 112. I'm concerned about the output of some of our machinery. Production has slowed by 8% since June. I think there must be a problem with the software. We are losing money over this, and I'm not sure who to ask about it. We had it repaired once in the past, but it was so expensive we ended up just buying a new one. Now it is slowing down as well. Do you think we should just replace the machine again? Yeah, it doesn't make sense to keep going like this. I'll call the machine repair shop and get a quote on the repairs, and we can decide what to do. Okay, but let's get it done as quickly as possible, please. Exercise 113. Hey Joe, how did your presentation go last weekend? It was great. We sold a lot of books after the seminar. Wow, sounds like you've really made it. So what are your plans for the future? I'm writing another book now that this is due for release next year, so I will just continue doing seminars and trying to get more exposure. Excellent. If you need any help, let me know. I have a few connections in the publishing industry. Exercise 114. Hi, Mrs. Kraft. This is Logan from Yellow Bank Realtors. I'm calling about some problems with the apartment you will be renting in the Swiss Tower building. Let me put you through to our manager and he will tell you. Okay, I'll wait. Hi, Mrs. Kraft. They are having some renovations done at the Swiss Tower building, so we need to change your move-in date to the end of October. Will that be okay with you? Well, not really. I will have nowhere to live and it's far too expensive to stay in a hotel. Okay. We will be happy to pay for your hotel expenses until you can move into the apartment. I'm really sorry for the inconvenience. We only found out about this today. That sounds fine. Exercise 115. Okay, sir. This suit comes up to $385. Would you like to pay cash or card? I have a gift certificate here for a 10% discount. Wait, I can't find it. Okay, here it is. Thank you, sir. Unfortunately, you won't be able to use this with this suit. Ah, I see the problem. Well, I need some more dress pants for work. Do you mind if I go and pick some items out so I can use my gift certificate? Of course, sir. Please follow me. I will help you pick out some pants I think will suit you well. Exercise 116. Excuse me. I've just started a new exercise program, and my trainer told me I should buy some protein powder to have after I work out. Most importantly, I need something that is high in protein, but doesn't have a lot of carbohydrates. Do you have anything you can recommend? We have a wide variety of protein powders, but there is one I particularly like the taste of. It is a protein drink made from milk and soy. Oh, actually, I'm lactose intolerant. Are there any other options? I suggest you purchase a powder that is only soy-based. You won't have any problems with that. Exercise 117. Hi, Harold. Just wanted to let you know I'm nearly finished with all of Farnard Computing's windows. I'm going to move up to the next floor in about 20 minutes. Are you finished with Raptor's windows? Hi, Betty. Yeah, I have finished Raptors and I'm going upstairs to the next floor. The windows are already pretty clean up there, so I think we can get the job done pretty soon. Great. Before you start on the 4th floor, can you please bring me some more window cleaner? I have run out. Sure. I'll be up in about 20 minutes. It will be good to see how clean your windows are compared to mine. When we are finished with the windows, we need to start on the carpets. Exercise 118. Hello, are you Miss Joyce, right? I just started working here today, and I was told to shadow you. Is it okay if I follow you around and watch how you do things? Nice to meet you. Of course you can shadow me today. And if you ever have any questions, don't hesitate to ask.
I was just about to take inventory in the warehouse. Let's do it together. That sounds great. But before I do anything, I just need to change into my work uniform. I'll join you in the warehouse in 10 minutes. Exercise 119. Hello, Tina. This is Michael Hall calling. I just left the office a minute ago and realized I forgot to email myself an important document. It's a spreadsheet that I need for my presentation in Tokyo tomorrow. Are you still at the office? Yes, I am. It's 6 p.m. now. I still have an hour left to leave work. So how can I help you? Oh, great. If you turn my computer on, the spreadsheet document will be right on the desktop. If you could just email it to me, I would be so grateful. No problem. Wait a moment. I'll look for the document and email it. Why don't you make sure that you receive it in about 5 minutes? Exercise 120. Hello, this is Chris Holt calling on behalf of the World Science Fiction Convention. We reserved the conference center at your hotel for our event this weekend. I visited the space today and noticed that there were no tables and chairs set up. The seating will be ready in time for the event. Those items are currently needed for another convention in a different section of the hotel. By the way, exactly how many attendees are you expecting to come? We have 248 confirmed guests. Therefore, we will need around 50 tables with 5 chairs each. Please let me know once these preparations are done. Exercise 121. Hello, Ms. Morris. It's Marvin Gibson from New York Eats. I'm calling because I write a weekly column for the magazine and would like to profile your restaurant this week. Wow, I'm honored. We recently added some Mexican dishes to our menu. Why don't you come by tonight and try some? Afterwards, you can interview me and the chefs about the restaurant. That sounds great. However, I'd like to come during the day so that I can take some nice pictures. All right then. How about this Friday? Exercise 122. Excuse me, I bought a fishbowl and some goldfish here yesterday. However, the water filter doesn't seem to be working properly. Ah, yes. I remember you from yesterday. I'm sorry to hear that. Could you tell me more? Well, I turned it on, but it doesn't appear to be running. I'm worried the fish won't survive without the filter functioning. I brought it for you to take a look at. You're right. It appears to be broken. I'm so sorry about that. I'll give you a new one immediately. Wait a moment, please. Exercise 123. My guest today is Donna Fuller, a famous singer-songwriter currently touring the United States. Her newest album just came out this week. Thanks for joining us, Donna. First, could you describe your musical style for listeners who may be unfamiliar with you? Well, my style has changed a lot over the years. Originally, I wrote and performed jazz music, but this new album is in the rock genre. I think my fans will be a little surprised, but I hope they like it. What can your fans expect if they come to see you live on this new tour? There will be a lot more musicians on stage than before. So, the stage will be full of energy and excitement. Exercise 124. Hi, can I please speak with Thomas Hyatt? It's regarding the construction at Franklin Studios. He's the fund manager, right? Yes. Can I ask who's calling? This is Sharon Jasmine, the studio director at Franklin Studios. We are upgrading our studios, but we're supposed to receive some funding today that didn't go through. The builders have stopped construction until I can guarantee payment. Okay, I'll put you through to Mr. Hyatt now. Hold, please. Thank you. Hello, Mrs. Jasmine. Good morning, Mr. Hyatt. Are those funds coming through today? I really want to stay on target with our project, so we need to keep construction going. Definitely. I'm actually at the bank now doing all the transfers, so the money should be in your account within half an hour. I'll send you a confirmation receipt via cell phone. Please message me back when you get it. Exercise 125. Here is the restaurant space I told you about last week. I think it's perfect for a small cafe. There is also a patio area out the back. You can see it from here. Oh yeah, that looks nice. It's a bit I think amazing, this is a little small, but I like the location. It is small, but with the patio space, you could probably seat 20 people. I've looked at another location up the street that is about 10% cheaper than this, so it's a tough choice. I see.
Well, we can negotiate on the price. I'll just have to talk to my manager first. That would be great. If you can match their rental cost, I would probably take this location because of the patio. Okay, let me talk to my manager and get back to you. Exercise 126. Hi, Matthew. Any news on our sales results for last month? I am just finishing the report now. Looks like our sales are booming in our Woodsdale stores, but the Collingwood stores aren't doing well. Usually it's the other way around. That's interesting. Maybe we need to take a trip to Collingwood and talk to the management team about why their sales change so quickly. Yep, let's go this afternoon. Exercise 127. Harry, Anne, what kind of tools did you say we need? Look over there in the hardware section. We need a drill and 2 hammers. We don't need anything else because I'm getting all the small equipment delivered to the office today. What about paint? We don't need paint, we already have it. Okay, but we do need some nails. I know you didn't order those. I saw the invoice. Yes, you're right. Let's get what we need here and then go. Exercise 128. Hi, Sally. How has your day been? Really great, Jim. I've been busy, but productive. How was your meeting this morning? It went better than I expected. The interior design specialist just gave us some recommendations for our office layout. We don't need to purchase anything new, just rearrange a few things. Oh, really? What did he say? He suggested that we move the help desk and the sales desk so that they are on opposite sides of the entrance. That way, if we have people waiting in line, they won't be crowded. We will just slide the sales desk to where the waiting area is now. That is a good idea, and this way, when people come into the office, they can see all of our products displayed against the back wall. Exactly. And then after they purchase their items, they can just step out the door. Glad we are already on the same page. Well, I think we should start moving the sales desk right away, don't you? Exercise 129. Hi, Rosalie. Did you hear about the fire drills next week? Yeah. I can't believe they scheduled ours during a lunch break. They need to reschedule our lunch break or change the fire drill time to 1 to 2 p.m. They shouldn't expect us to skip lunch and practice the fire drills. I know, I don't think it is very fair. They should have had all the drills in the afternoon. The other departments actually get extra time off work, and we lose our lunch break. I think we should go and speak to our supervisor. What do you think? I agree. Should we go now? Yes. Let me quickly send an email and I will come with you. Exercise 130. Mark's Models, this is Greg speaking. How can I help you today? Hi, Greg. I bought a snap-fit Mazda Mikado plastic model kit yesterday, and I'm just starting to put it together now, but some of the pieces are missing. Oh, that's not good. What exactly is missing? Well, it seems like all the parts are here, but I have nothing to put them together with. Ah, it must be the SnapFit tool. With our older model kits, that's a pretty common problem. We have a lot in the store. I'll express post one to you today if that's okay. Oh, that's great. Thanks for your help.
Hello, English learners. Welcome back to English in Minutes 2.0. I am Emma, your host for today. If you are new here, I would like to tell you that we upload a new English learning video every day on this channel to help you improve your English faster. In today's episode, you will not only improve your English listening skills, but also your English speaking skills through real-life daily conversations. Today's lesson is all about helping you move from an intermediate level to a confident English speaker. We are going to explore B1 to B2 level daily conversations that you can actually use in your real life. You will learn how to respond naturally, how to keep a conversation going, and how to sound more fluent and confident when you speak. We will go through practical situations like talking about your day, making plans, expressing opinions, solving problems, and reacting naturally in conversations. You will also hear useful phrases, sentence patterns, and natural expressions that native speakers use every day. As you listen, you will begin to notice how English flows in real conversations, and this will help you understand and speak more easily. Whether you are talking to friends, colleagues, or even speaking with someone for the first time, these conversations will help you feel more comfortable and confident. By the end of this video, you will have a better understanding of how to think in English, respond quickly, and express your ideas clearly without hesitation. Throughout this lesson, I will also guide you with simple practice moments. I want you to repeat after me, pause when needed, and try to answer the questions in your own words. This is how you train your brain to speak naturally, not by just listening, but by actively practicing. Before we begin, make sure to subscribe to the channel and press the bell icon so you don't miss any of our daily English learning videos. These lessons are designed to help you build fluency, step by step, every single day. So, take a deep breath, relax your mind, and get ready to speak English with confidence. Let's begin. Let's start with a simple and very real situation. Imagine you wake up in the morning and someone asks you, "How was your day yesterday?" This is one of the most common daily conversation questions, and how you answer it can show your level of fluency. Instead of giving a short answer like, "It was good," you can expand your response to sound more natural and confident. For example, you can say, It was actually quite productive. I had a busy morning, but I managed to finish all my work, and in the evening, I relaxed a bit and watched a movie." Notice how this answer adds more detail, connects ideas, and sounds more like real English. Now, I want you to try. Think about your yesterday and say it in English. You can start like this. Yesterday was. Pause for a moment and complete the sentence in your own words. Try to include at least 2 or 3 details. Maybe what you did in the morning, afternoon, or evening. This kind of practice helps your brain organize thoughts in English instead of translating from your native language. Let's move into another situation. Imagine you meet a friend after a long time, and you want to ask about their life instead of just saying, "How are you?" You can make it more engaging. You can say, "Hey, it's been a while. How have things been going for you?" This sounds more natural and friendly. If your friend responds,
I've been pretty busy with work lately. You can continue the conversation by saying, "Oh, really? What kind of work have you been doing?" This is how conversations grow. One question leads to another. Now, repeat after me. It's been a while. How have things been going for you? Say it slowly. Focus on the rhythm. Now, try again. But this time, imagine you are really talking to someone. Add a natural tone to your voice. This is how you improve, not just your words, but also your speaking style. Let's explore a daily life situation related to work or studies. Imagine someone asks you, "What are you working on these days?" Instead of giving a short answer, try to explain clearly. For example, "Right now, I'm working on improving my English speaking skills. I try to practice every day by listening, speaking, and learning new vocabulary." This kind of answer shows clarity and confidence. Now, it's your turn. Answer this question. What are you working on these days? Take a moment, think, and speak. Try to use the structure. Right now, This structure is very useful in daily conversations. Let's take another example, talking about plans. This is something we do almost every day. Imagine your friend asks, "What are your plans for the weekend?" You can answer like this. "I'm planning to spend some time with my family, and I might also go out with friends, if I get time." Notice the use of planning to and might. These words help you express future ideas naturally. Now, repeat after me. "I'm planning to spend some time with my family." Again, slowly. "I might also go out with friends." Good. Now, combine both ideas and say the full sentence. This is how you build longer and more natural responses. Now, let's go deeper into conversation flow. When someone shares something, you should react. This is very important for fluency. For example, if someone says, "I had a really busy day," you can respond with, "Oh, that sounds tiring. What made it so busy?" This shows interest and keeps the conversation alive. Let's practice this. I will give you a sentence, and you respond. "I didn't sleep well last night." Now, you respond. Maybe you can say, "Oh no, what happened?" Or, "That must be difficult. Why couldn't you sleep?" There is no single correct answer. The goal is to respond naturally. Now, let's talk about expressing opinions. This is a key part of B1 to B2 level English. Imagine someone asks you, "What do you think about learning English online?" You can say, "I think it's very convenient because you can learn anytime and anywhere. But sometimes it can be difficult to stay consistent." This kind of answer shows balance and deeper thinking. Now, try it yourself. Answer this question. What do you think about learning English every day? Start with, "I think," and give at least 2 ideas, one positive and maybe one challenge. This will make your English more expressive. Let's move into a situation where you need to explain something. For example, if someone asks, "Why are you learning English?" you can say, "I'm learning English because I want to communicate with people from different countries and also improve my career opportunities." This is clear, structured, and meaningful. Now, repeat after me. "I'm learning English because..."
Continue in your own words. This sentence pattern is very powerful and useful in many situations. Now, imagine a small daily conversation at a shop. The shopkeeper asks, "Can I help you?" You can respond, "Yes, I'm looking for something comfortable to wear at home," or "I'm just browsing, thank you." These are simple but natural responses. Now, practice. Say, "I'm just browsing, thank you," again. "I'm looking for something," and complete the sentence, maybe affordable or useful. This helps you think quickly in English. Let's now practice a longer conversation scenario. Imagine you are talking to a colleague. They say, "You look a bit tired today." You can respond, "Yeah, I didn't get enough sleep last night. I had a lot on my mind." Then they might say, "You should get some rest." And you can reply, "Yes, I think I will go to bed early today." This is how natural conversations flow, step by step. Now, I want you to repeat this short conversation slowly and then try to say it again without looking. This kind of repetition builds fluency and confidence. As you continue practicing these daily conversations, you will notice that your speaking becomes smoother. You won't need to stop and think too much, and your sentences will start connecting naturally. This is the goal of fluency, not perfection, but smooth and confident communication. Now, let's take another everyday situation, talking about food. Someone asks, "What did you have for lunch?" Instead of saying just, "rice," you can say, "I had rice with vegetables and some chicken. It was really delicious." Adding small details makes your English more interesting. Now, your turn. Answer this question. What did you eat today? Try to give a complete sentence. Include at least 2 details. This will improve your speaking depth. We are going step by step, building your confidence. With each example, keep listening, keep repeating, and most importantly, keep speaking. Let's continue with another very common situation, talking about your daily routine in a more natural and fluent way. Many learners at the B1 level say simple sentences like, "I wake up, I eat breakfast, I go to work." But to reach B2 level, you need to connect your ideas and add more detail. For example, instead of saying, "I wake up at 7, you can say, "I usually wake up around 7 in the morning, but sometimes I hit the snooze button and stay in bed for a few extra minutes." This sounds much more natural and closer to real conversation. Now, I want you to try. Say this sentence. "I usually wake up around," and complete it with your time. Then add one more detail. Maybe something you do right after waking up, like checking your phone or drinking water. Take a moment, speak slowly, and imagine your real morning. Let's build a full response together. Imagine someone asks you, "What does your typical morning look like?" You can say, "My mornings are usually quite simple. I wake up, freshen up, and then have a quick breakfast. After that, I either go to work or start studying, depending on the day." Notice how the sentence flows naturally with linking words like "then" and "after that." Now, repeat after me. "My mornings are usually quite simple." Again, "After that, I either go to work
or start studying? Good. Now, combine both parts and say it as one smooth answer. Let's move into another situation, making and responding to invitations. This is something you will use very often in real life. Imagine your friend says, "Do you want to hang out this evening?" Instead of just saying, "Yes," or "No." Try to give a complete and natural response. For example, "That sounds great. I'd love to. What time are you thinking?" This keeps the conversation going and shows interest. If you cannot go, you can respond politely. "I'd really like to, but I already have some plans. Maybe we can do it another day." This kind of response is very useful and polite. Now, practice both situations. First, say yes. "That sounds great. I'd love to." Now, I say no. Politely, "I'd really like to, but I already have some plans." Repeat both again, with a natural tone. Let's take another daily conversation, asking for clarification. Sometimes, you don't understand something, and it's important to ask politely. For example, you can say, "Sorry, could you explain that again?" Or, "I didn't quite catch that. Can you repeat it?" These are very natural expressions. Now, repeat after me. "I didn't quite catch that. Again. Could you explain that again?" These phrases will help you feel more confident in conversations. Now, let's move into expressing feelings and emotions. This is very important. At the B2 level, instead of saying, "I am happy," you can say, "I'm really happy about how things are going these days." Or instead of, "I am tired," you can say, "I'm feeling a bit exhausted because it's been a long day." These expressions sound more natural and expressive. Now, it's your turn. Complete this sentence. "I'm feeling," and add a reason. For example, "I'm feeling excited because," or "I'm feeling a bit stressed because." Take a moment and speak. Let's explore a situation where you give advice. Imagine your friend says, "I want to improve my English, but I don't know where to start." You can respond like this. "If I were you, I would start with daily practice. Even 15 to 20 minutes a day can make a big difference." This structure, "if I were you," is very useful. Now, repeat after me. "If I were you, I would." Complete it with your own idea, maybe about learning English or any other topic. Let's continue with a conversation about free time. Someone asks, "What do you usually do in your free time?" You can say, "In my free time, I like to relax and watch videos sometimes. I also go out for a walk or spend time with friends." Notice how we use sometimes to add variation. Now, your turn. Answer the question. What do you usually do in your free time? Try to include at least 2 activities and use words like usually, sometimes, or often. Now, let's build a short conversation. Imagine this situation. Someone says, "You look really busy these days." You reply, "Yeah, I've been trying to manage a lot of things at once." Then they ask, "How do you handle it?" And you say, "I try to stay organized and take breaks when needed." This is a natural and realistic exchange. Now, repeat this conversation slowly, then try to say it again without stopping.
Focus on smoothness, not perfection. Let's go deeper into improving your responses. When someone asks you a question, don't stop at one sentence. Try to extend your answer. For example, if someone asks, "Do you like traveling?" instead of saying, "Yes, I do," you can say, "Yes, I really enjoy traveling. It gives me a chance to explore new places, meet different people, and experience new cultures." This shows fluency and confidence. Now, practice this. Answer the question, "Do you like learning English?" But don't stop at yes or no. Give reasons. Take your time and speak clearly. Let's now look at another daily life situation, talking about problems. Imagine you say, "I've been having trouble focusing lately." Someone might respond, "Why do you think that is?" And you can say, "I think it's because I've been using my phone too much and not getting enough rest." This kind of explanation shows deeper communication. Now, so your turn. Complete this sentence. "I've been having trouble," and explain the reason. This will help you express your thoughts clearly. Let's practice reacting naturally in conversations. If someone says, "I got a new job," you can say, "That's amazing. Congratulations." If someone says, "I failed my test," you can say, "I'm sorry to hear that. What happened?" These reactions are very important in real communication. Now, repeat after me. "That's amazing. Congratulations." And, "I'm sorry to hear that." Try to say them with emotion. Let's continue building your fluency step by step. Imagine you are explaining your goals. You can say, "One of my main goals right now is to become more fluent in English. I want to be able to speak confidently without thinking too much." This kind of sentence shows purpose and clarity. Now, you try. Say, "One of my main goals is," and complete it. Take a moment, speak naturally. As you continue practicing like this, you will notice that your sentences are becoming longer, clearer, and more connected. This is exactly what we want. At the B1 to B2 level, you are moving from simple communication to more expressive and confident speaking. Keep going, keep practicing, and let your English flow naturally. Let's continue by focusing on how to keep a conversation going naturally. This is one of the most important skills when moving from intermediate to upper intermediate English. Many learners can answer questions, but they stop too quickly. To sound fluent, you need to add follow-up questions and small comments. For example, if someone says, "I went out for dinner last night," instead of just saying, "Nice," you can say, "Joe, that sounds nice. Where did you go?" Or, "What kind of food did you have?" This keeps the conversation alive and shows real interest. Now, let's practice this. I'll give you a sentence, and you respond with a follow-up question. "I watched a really interesting movie yesterday." Now, you respond. Maybe you can say, "Oh, really? What was it about?" Or, "Was it a comedy or something serious?" Try to say it out loud. Imagine you're having a real conversation. Let's build a longer conversation together. Imagine this situation. Your friend says, "I've been trying to wake up earlier these days." You can respond, "Oh, that's a good habit. Has it been working for you?" Then they might say, "Not really.
I keep hitting the snooze button. And you can reply, yay, I do that sometimes too. It's really hard to get out of bed early. This kind of conversation feels natural because you are connecting with the other person. Now, repeat this conversation slowly, then try to say it again without pausing too much. Focus on smoothness and connection. Let's move into another important situation, giving suggestions in daily life. Imagine someone says, I feel bored at home all the time. You can respond. Maybe you could try learning something new, like a language or a new skill. Or, why don't you go out for a walk or meet some friends? These suggestions sound natural and helpful. Now, repeat after me. Maybe you could try. And, why don't you? These are very useful sentence starters. Now, create your own sentence. Give a suggestion about anything. Take a moment and speak. Let's now practice talking about past experiences in a more detailed way. At B1 level, you might say, I went to a park. But at B2 level, you can say, I went to a park last weekend. It was really peaceful, and I spent some time just walking around and relaxing. Notice how we add time, feeling, and detail. Now, it's your turn. Complete this sentence. Last weekend, and add at least 2 more details. Maybe what you did and how you felt. Speak slowly and clearly. Let's take another situation, asking for opinions and responding. Imagine you ask someone, what do you think about working from home? They might say, I think it's convenient, but sometimes it can feel a bit isolating. Then you can respond, yeah, I agree. It's comfortable, but you don't get much social interaction. This is how you build a balanced conversation. Now, repeat after me. I think it's convenient, but sometimes, and, yeah, I agree. Now, try to create your own opinion about any topic, maybe learning English, using social media, or watching movies. Let's move into a real-life situation, talking on the phone. Imagine you call someone and say, hey, I just wanted to check if you're free later today. This sounds natural and polite. The other person might respond, I think I'll be free after 6. And you can say, great, let's catch up then. These are simple, but very useful expressions. Now, practice, say, I just wanted to check if you're free again. Let's catch up then. Try to say it with a natural tone. Let's continue with a situation where you explain something step by step. For example, if someone asks, how do you usually study English? You can say, first, I listen to some English audio. Then I try to repeat what I hear. And after that, I practice speaking, by myself or with others. This kind of structured answer shows clarity. Now, your turn. Answer this question. How do you usually practice English? Use words like first, then, and after that. This will help you organize your ideas. Let's now explore a situation where you express uncertainty. This is very common in real conversations. Instead of always sounding sure, you can say things like, I'm not really sure, but I think. Or, it might be because, for example, I'm not really sure, but I think he was busy. This sounds natural and realistic. Now, repeat after me. I'm not really
sure, but I think, and it might be because. Now, create your own sentence using one of these expressions. Let's build another conversation. Imagine someone says, "I'm thinking about changing my job." You can respond, "Oh, really? Why are you thinking about it?" They might say, "I feel like I need a new challenge," and you can reply, "That makes sense. Sometimes it's good to try something different." This shows understanding and support. Now, repeat this conversation slowly and then try to say it again in your own words. You can change small parts, but keep the meaning. Let's move into expressing preferences. Imagine someone asks, "Do you prefer working in the morning or at night?" You can say, "I personally prefer working in the morning because I feel more focused and energetic." This kind of answer is clear and natural. Now, so your turn. Complete this sentence. "I personally prefer," and give a reason. Take your time and speak clearly. Let's continue with describing habits. For example, "I tend to check my phone as soon as I wake up, but I'm trying to change that habit." This sentence shows both a habit and an effort to improve. This is very useful in daily conversations. Now, repeat after me. "I tend to," and "I'm trying to change that habit." Now, create your own sentence about one of your habits. Let's explore reacting with surprise or interest. If someone says, "I finished reading a whole book in one day," you can say, "Wow, that's impressive," or "That's really interesting. How did you manage that?" These reactions make your conversation more engaging. Now, on practice, say, "Wow, that's impressive." Again, "That's really interesting." Try to add emotion in your voice. Let's move into talking about future goals. For example, "In the future, I'd like to travel to different countries and experience new cultures." This kind of sentence shows your dreams and plans. Now, your turn. Complete this sentence. "In the future, I'd like to," and add one or two ideas. Speak naturally. As you practice these conversations, you are training your brain to think faster and respond more naturally. You are not just learning words. You are learning how to connect ideas, express feelings, and interact with others. This is what real fluency looks like. Keep speaking, keep practicing, and let your confidence grow with every sentence you say. Let's continue by focusing on how to handle longer conversations without losing your flow. This is where many learners feel stuck. They know the words, but they don't know how to keep speaking for more than a few seconds. So now, we will practice expanding your answers. Naturally, imagine someone asks you, "How do you usually spend your evenings?" Instead of giving a short, more answer, you can build your response step by step. For example, "My evenings are usually quite relaxed. After finishing my work, I like to take a short break. Then I either watch something interesting or spend time improving my English, and before going to bed, I try to plan my next day." Notice how this answer moves smoothly from one idea to another. Now, it's your turn. Say, "My evenings are usually," and continue. Add at least 3 small actions. Take your time, speak clearly, and imagine your real life. Let's go into a situation where you describe a recent experience in detail.
Imagine someone asks, "Did anything interesting happen to you recently?" You can respond like this. Actually, yes. A few days ago, I met an old friend unexpectedly. We hadn't seen each other for a long time, so we decided to sit together and talk for a while. It felt really nice to reconnect. This kind of storytelling is very important at the B2 level. Now, try it yourself. Complete this sentence. A few days ago, and tell a short story. Include what happened, how you felt, and maybe what happened next. This will help you develop natural speaking flow. Let's now practice how to politely disagree. In a conversation, this is an important skill. Imagine someone says, "I think watching TV is a waste of time." You don't have to agree. You can say, "I see your point, but I think it depends on what you watch." Sometimes it can be educational or relaxing. This way, you express your opinion without sounding rude. Now, repeat after me. "I see your point, but I think..." This phrase is very powerful. Now, then create your own sentence. Disagree politely about any topic. Let's move into a situation where you ask for help. For example, "Could you help me with this task? I'm not sure how to do it." This sounds polite and clear. Another way to say it is, "I was wondering if you could help me with something." This sounds even softer and more polite. Now, repeat after me. "Could you help me with this?" And "I was wondering if you could help me." Now, Sato, try to make your own sentence using these structures. Let's continue with talking about preferences in more detail. Imagine someone asks, "Do you like working alone or in a team?" You can answer like this. "I think both have their advantages. Working alone helps me focus better, but working in a team allows me to learn from others and share ideas." This kind of balanced answer shows maturity in your English. Now, your turn. Answer this question. Do you prefer studying in the morning or at night? Give a balanced answer if possible. Include reasons. Let's explore another situation, expressing excitement. For example, "I'm really looking forward to the weekend. I finally have some free time to relax and do things I enjoy." This sounds natural and expressive. Now, repeat after me. "I'm really looking forward to." Now, shall complete the sentence with something you are excited about. Let's build a natural conversation about learning. Imagine someone says, "I find it difficult to stay motivated." You can respond, "I understand how you feel. It can be challenging sometimes, but I think setting small goals can really help." This shows empathy and support. Now, repeat this response slowly, then try to say it again in your own way. You can change some words, but keep the meaning. Let's now practice giving explanations more clearly. For example, if someone asks, "Why do you practice English every day?" You can say, "Because I believe consistency is the key to improvement. Even a little practice every day can make a big difference over time." This kind of explanation sounds thoughtful and clear. Now, your turn. Complete this sentence. "I believe," and give a reason. Speak slowly and confidently. Let's move into reacting to good and bad news. If someone says, "I passed my exam," you can say,
That's great news. You must be really happy. If someone says, I missed my bus this morning, you can say, oh no, that must have been frustrating. These small reactions make conversations feel real. Now, practice. Say, that's great news, and that must have been frustrating. Try to add emotion to your voice. Let's continue with talking about habits and improvements. For example, I've been trying to improve my speaking skills by practicing every day, and I can already see some progress. This shows effort and result. Now, your turn. Complete this sentence. I've been trying to, and add what you are improving. Then add a result. If possible, let's explore a situation where you need to give your opinion in a discussion. Imagine someone asks, do you think social media is useful? You can say, I think it can be very useful if used properly. It helps people connect and share information, but at the same time, it can also be distracting. This shows a balanced view. Now, repeat after me. I think it can be very useful if... Now, create your own opinion about any topic. Let's move into asking more engaging questions. Instead of asking simple questions like, do you like it? You can say, what do you like most about it? Or, how did you feel when you experienced that? These questions encourage longer answers. Now, see practice. Say, what do you like most about it? And, how did you feel when? Try to say them naturally. Let's build another short conversation. Imagine someone says, I started exercising regularly. You can respond, that's great. How often do you exercise? They might say, about 3 times a week. And you can reply, that's really good. I've been thinking about starting too. This is a natural flow. Now, repeat this conversation slowly, then try to say it again with your own words. Let's continue with describing situations more clearly. For example, it was a bit challenging at first, but I gradually got used to it. This kind of sentence shows change over time. Now, repeat after me. It was a bit challenging at first, and I gradually got used to it. Now try to create your own sentence using this structure. As you practice all these conversations, you are building not just vocabulary, but also confidence and natural flow. You are learning how to respond, react, explain, and connect ideas smoothly. This is what takes you from B1 to B2 level. Keep going, keep speaking, and remember, fluency comes with consistent practice and real effort. Let's continue by focusing on how to speak more naturally when you are in longer discussions. At this stage, your goal is not just to answer questions, but to share your thoughts clearly and keep your speech flowing without long pauses. One effective way to do this is by using linking ideas. For example, instead of saying separate sentences like, I like learning English, it is useful, it helps me communicate, you can connect them and say, I really enjoy learning English because it's very useful, and it helps me communicate with people from different backgrounds. This makes your speech sound smoother and more advanced. Now, it's your turn. Say this sentence, I really enjoy, and connect at least 2 ideas using because or and. Take a moment, speak slowly, and try to keep your sentence flowing without stopping.
Let's move into a situation where you describe a typical problem and how you deal with it. Imagine someone asks, "Do you ever feel nervous when speaking English?" You can answer like this. Yes, sometimes I do feel nervous, especially when I'm talking to someone new, but I try to stay calm and focus on expressing my ideas instead of worrying about mistakes. This kind of response shows honesty and confidence. Now, you repeat after me. Sometimes I do feel nervous, again, but I try to stay calm. Now, create your own sentence. Talk about something that makes you nervous and how you handle it. Let's explore another daily conversation. Talking about learning progress. Someone might ask you, "Do you think your English has improved?" You can say, "Yes, I think it has improved quite a lot. I can understand more, and I feel more comfortable when I speak." This kind of answer shows reflection and growth. Now, on your turn, answer this question. Do you think your English has improved? Try to give 2 reasons. Take your time and speak clearly. Let's continue with a situation where you explain your choices. For example, I decided to start learning English seriously because I realized how important it is for my future. This kind of sentence shows purpose and reasoning. Now, repeat after me. I decided to, and complete the sentence with your own idea. Explain why you made that decision. Let's move into reacting during conversations to show that you are listening. This is very important. You can use small phrases like, "That makes sense," "I see what you mean," or "That's interesting." These are called response signals, and they make your conversation more natural. Now, when practice, say, "That makes sense." Again, "I see what you mean." Try to say them with a natural tone. Let's build a conversation using these responses. Imagine someone says, "I've been trying to reduce my screen time." You can say, "That makes sense. It can be really distracting sometimes." Then they might say, "Yes, I feel more focused when I use my phone less." And you can reply, "I see what you mean. I should probably try that too." This is how you stay engaged in a conversation. Now, you repeat this conversation slowly. Then try to say it again in your own way. Let's continue with talking about future plans in more detail. Instead of saying, "I will study," you can say, "I'm planning to spend more time practicing my English in the coming weeks. I want to focus more on speaking and listening." This sounds more natural and specific. Now, your turn. Complete this sentence. I'm planning to, and add 1 or 2 details. Speak clearly and naturally. Let's explore expressing possibilities. For example, I might try a new method to improve my English. Maybe I'll start speaking with more people online. Words like might and maybe help you sound more natural when you are not completely sure. Now, repeat after me. I might, and maybe I'll. Now, create your own sentence using these expressions. Let's move into describing experiences in more depth. Imagine someone asks, "How was your first time speaking English with someone?" You can say, "At first, I felt a bit nervous and unsure, but as the conversation continued, I started to feel more comfortable and confident." This shows progression. Now, your turn. Complete the sentence. At first, I felt, then add, but later. Speak slowly and clearly.
Let's continue with a situation where you compare things. For example, learning English now is much easier than it was before because there are so many online resources available. This kind of comparison shows a higher level of thinking. Now, repeat after me. It is much easier than. Now, do you create your own comparison? It can be about anything. Let's build another conversation. Imagine someone says, "I don't have enough time to practice English." You can respond, "I understand. It can be difficult to manage time, but even a few minutes a day can help." Then they might say, "Yes, I guess I should try that." And you can reply, "Exactly. Small steps can lead to big improvements." This kind of conversation is supportive and realistic. Now, repeat this conversation slowly. Then try to say it again with your own words. Let's move into expressing personal experiences. For example, "I used to struggle with speaking, but now I feel much more confident." This shows improvement over time. Now, repeat after me. "I used to," and "but now," now. Create your own sentence using this structure. Let's continue with asking deeper questions. Instead of asking simple questions, you can say, "What helped you improve the most?" Or, "What challenges did you face?" These questions encourage meaningful conversations. Now, practice. Say, "What helped you the most?" and "What challenges did you face?" Try to say them naturally. Let's explore another situation, talking about daily responsibilities. For example, "I usually have a lot to do during the day, but I try to manage my time effectively." This sounds clear and responsible. Now, see your turn. Complete this sentence. "I usually have," and add one more idea. Speak clearly. Let's move into expressing motivation. For example, "What keeps me motivated is the idea that I can improve little by little every day." This shows a positive mindset. Now, repeat after me. "What keeps me motivated is..." Now, complete the sentence with your own idea. Let's build one more conversation. Imagine someone says, "I feel like I'm not improving fast enough." You can respond, "It might feel that way, but progress takes time. You just need to stay consistent." This is encouraging and realistic. Now, we repeat this response slowly. Then try to say it again in your own words. As you continue practicing like this, you will notice that your English becomes more flexible. You can express ideas in different ways. You can respond naturally, and you can keep conversations going without feeling stuck. This is the transition from basic communication to real fluency. Keep practicing, keep speaking, and trust the process. Let's continue by focusing on how to handle real-life conversations, where things don't always go perfectly. Sometimes you forget a word, sometimes you feel stuck, and sometimes you don't fully understand the other person. At the B2 level, the goal is not to avoid these situations, but to manage them smoothly. For example, if you forget a word, instead of stopping completely, you can say, "I can't remember the exact word, but it's..." See, something like, and then try to explain it in another way. This skill is called paraphrasing, and it is very important for fluency. Now, let's practice this. Imagine you forget the word dictionary. You can say, "It's a book where you can find the meanings of words." Try another example. If you forget the word restaurant, you can say,
It's a place where people go to eat food. Now, it's your turn. Think of an object and try to describe it without using its name. This will train your brain to keep speaking even when you don't know a word. Let's move into another situation, asking someone to slow down or speak more clearly. This is very common in real conversations. You can say, could you speak a bit more slowly? I'm pleased. Or, could you say that again more clearly? These phrases are polite and very useful. Now, repeat after me. Could you speak a bit more slowly? Please? Again. Could you say that again more clearly? Practice saying them with confidence. Let's continue with how you naturally correct yourself while speaking. Even native speakers do this. For example, you can say, I went there on Monday. Sorry, I mean Tuesday. This shows that you are thinking in English and adjusting your speech naturally. Now, repeat after me. Sorry, I mean now. Create your own sentence where you correct yourself. Take your time. Let's explore a situation where you need to explain something you don't fully understand. For example, I'm not completely sure how it works, but I think it has something to do with. This allows you to express an idea, even if you are not 100% certain. Now, repeat after me. I'm not completely sure, but I think. Now, try to create your own sentence using this. Like structure, let's move into a longer conversation scenario. Imagine you are talking to someone about their learning journey. They say, how did you start learning English? You can respond. At the beginning, I didn't know where to start, but then I decided to focus on listening and speaking. Over time, I started to understand more and feel more confident. This shows a clear story. Now, repeat this answer slowly. Then try to say it again in your own words. You can change small parts, but keep the idea. Let's continue with expressing agreement in different ways. Instead of always saying yes, you can say, exactly, that's true, or I totally agree. These expressions make your English sound more natural. Now, practice, say, exactly, again, that's true, and I totally agree. Try to say them with a natural tone. Let's explore how Haceo to express partial agreement. Sometimes you agree with something, but not completely. For example, I agree to some extent, but I also think there are other factors to consider. This is very useful in discussions. Now, repeat after me. I agree to some extent, but now, create your own sentence using this structure. Let's move into describing your environment. For example, the place where I usually study is quiet and comfortable. It helps me focus better. This kind of description is useful in daily conversations. Now, your turn. Complete this sentence. The place where I usually, and describe it in your own words. Let's continue with asking for opinions in a more natural way. Instead of saying, what do you think? You can say, what's your opinion on this? Or, how do you feel about it? These variations make your English richer. Now, practice. Say, what's your opinion on this? Again. How do you feel about it? Try to say them naturally. Let's build another conversation. Imagine someone says, I've been feeling really stressed lately. You can respond, I'm sorry to hear that. Do you know what's causing it? Then they might say,
I have too much work. And you can reply, that sounds difficult. Maybe you should take some time to relax. This shows empathy and support. Now, repeat this conversation slowly, and then try to say it again in your own way. Let's explore another important skill, giving examples while speaking. For example, I enjoy outdoor activities. For example, I like going for walks, cycling, and sometimes hiking. This makes your speech more detailed. Now, repeat after me. For example, now, create your own sentence using this CA phrase. Let's continue with talking about changes over time. For example, at first, it was very difficult for me to speak English, but gradually, I became more comfortable. This shows progress clearly. Now, repeat after me. At first, and, but gradually. Now, create your own sentence using this structure. Let's move into expressing expectations. For example, I was expecting it to be difficult, but it turned out to be quite easy. This kind of sentence adds depth to your speaking. Now, repeat after me. I was expecting, and, but it turned out to be. Now, try to create your own example. Let's explore another conversation scenario. Imagine someone says, I want to travel abroad one day. You can respond, that sounds exciting. Which country would you like to visit? Then they might say, I'd love to visit a country where I can, practice English. And you can reply, that's a great idea. It would really help you improve. This is a natural flow. Now, repeat this conversation slowly, then try to say it again without stopping. Let's continue with expressing reasons more clearly. For example, the reason I practice English every day is that I want to become more confident when I speak. This kind of structure sounds very natural. Now, repeat after me. The reason I. Now, complete the sentence with your own idea. Let's move into expressing contrast. For example, I enjoy studying alone, but sometimes I prefer studying with others because it's more interactive. This helps you compare ideas. Now, repeat after me. I enjoy, but sometimes. Now, create your own sentence. Let's continue with building confidence in speaking. Imagine you are explaining something. As important, you can say, let me explain this in a simple way. This gives you control over the conversation. Now, repeat after me. Let me explain this. Now, try to use it in your own sentence. As you continue practicing these situations, you are becoming more flexible in your English. You are learning how to handle difficult moments, how to explain ideas clearly, and how to keep speaking, even when things are not perfect. This is what real fluency looks like. Being able to communicate effectively in any situation. Keep practicing, keep speaking, and don't be afraid to make mistakes, because every mistake is a step forward. Let's continue by focusing on how to manage real conversations where you need to explain your thoughts more deeply and clearly. At the B2 level, it's important to not only speak, but also organize your ideas in a logical way. One helpful technique is to introduce your idea, explain it, and then give a result or example. For example, you can say, I think learning English every day is important because it helps you stay consistent, and as a result, you improve more quickly over time. This structure makes your speech more organized and easier to understand. Now it's your turn. Complete this sentence. I think it's important too
Then add a reason using because, and finally add a result. Take your time, speak slowly, and try to connect your ideas smoothly. Let's move into a situation where you describe your daily challenges. Imagine someone asks, "What is the most difficult part of learning English for you?" You can respond, "I think the most difficult part for me is speaking fluently, because sometimes I know what I want to say, but I can't find the right words quickly." This shows honesty and clarity. Now, repeat after me. "The most difficult part for me is," and "sometimes I know what I want to say, but..." Now, create your own answer to this question. Let's explore how to continue speaking even when you need time to think. Instead of staying silent, you can use thinking phrases. For example, "That's a good question. Let me think for a moment." Or, "Well, I haven't thought about it before, but I would say." These phrases give you time and keep the conversation natural. Now, practice. Say, "That's a good question." Again, "Let me think for a moment." And "I would say." Try to use them together in one sentence. Let's move into a situation where you describe something step by step in more detail. For example, when I start learning something new, I first try to understand the basics. Then, I practice regularly. And finally, I try to use it in real-life situations. This kind of explanation sounds structured and clear. Now, your turn. Complete this sentence. When I start, and describe a process, use first, then, and finally. Speak slowly and clearly. Let's continue with expressing cause and effect. This is very useful in conversations. For example, "I didn't practice for a few days, so I felt less confident when I spoke." Or, "I practiced regularly, so I started to see improvement." Words like "so" and "because" help connect ideas. Now, repeat after me. "So I felt," and "because I..." Now, create your own sentence showing cause and effect. Let's explore a situation where you compare your past and present. For example, "In the past, I used to avoid speaking English, but now, I try to speak as much as possible." This shows growth and confidence. Now, repeat after me. "In the past," and "but now." Now, create your own sentence using this structure. Let's move into reacting in a more expressive way. Instead of always saying, "That's good," you can say, "That sounds really encouraging," or "That's quite impressive." These small changes make your English sound more advanced. Now, practice. Say, "Xiao, that sounds really encouraging," and "That's quite impressive." Try to add emotion. Let's build a conversation using these ideas. Imagine someone says, "I've been practicing English every day for the last month." You can respond, "That's really impressive. Have you noticed any improvement?" Then they might say, "Yes, I feel more confident now." And you can reply, "That's great to hear. Consistency really makes a difference." This is a natural and supportive conversation. Now, repeat this conversation slowly. Then try to say it again in your own words. Let's continue with describing situations more vividly. For example, "It was a bit challenging at the beginning, but over time, it became easier and more enjoyable." This shows progression clearly. Now, repeat after me. At the beginning, and over time. Now, create your own sentence using these phrases. Let's move into expressing uncertainty more naturally. For example, "I'm not entirely sure, but it could be because I didn't practice enough."
This sounds thoughtful and natural. Now, repeat after me. I'm not entirely sure, but... Now, create your own sentence. Let's explore another situation, giving advice in a softer way. Instead of saying, you should do this, you can say, you might want to try. Or, it could be helpful to. These sound more polite and friendly. Now, practice. Say, you might want to try. And, it could be helpful to. Now, create your own advice sentence. Let's continue with talking about motivation and consistency. For example, sometimes I don't feel motivated, but I remind myself why I started, and that helps me keep going. This shows emotional awareness. Now, repeat after me. Sometimes I don't feel, but I remind myself. Now, create your own sentence. Let's move into asking more thoughtful questions. For example, what do you find most challenging about learning English? Or, what helps you stay consistent? These questions lead to deeper conversations. Now, practice. Say, what do you find most challenging? And, what helps you stay consistent? Try to say them naturally. Let's build another conversation. Imagine someone says, I feel like I'm not making enough progress. You can respond, I understand how you feel, but progress is not always easy to notice. Sometimes it takes time to see real improvement. Then they might say, yes, that's true, and you can reply. The important thing is to keep going. This is encouraging and realistic. Now, repeat this conversation slowly. Then try to say it again in your own words. Let's continue with expressing results. For example, because I practiced regularly, I became more confident in speaking. This clearly shows the result of an action. Now, repeat after me. Because I became. Now, create your own sentence. Let's move into describing things more deeply. For example, I feel proud of my progress, even though I still have a lot to learn. This shows balance and honesty. Now, repeat after me. I feel proud of, and even though. Now, create your own sentence. Let's explore another conversation scenario. Imagine someone says, I'm thinking about joining an English class. You can respond, Wrong, that sounds like a good idea. It could help you stay consistent and get more practice. Then they might say, yes, I think it will help. And you can reply, I'm sure you'll see improvement if you stay committed. This is natural and supportive. Now, repeat this conversation slowly, and then try to say it again without stopping. As you continue practicing these patterns, your English will become more structured, expressive, and confident. You will be able to explain your ideas clearly, respond naturally, and keep conversations flowing without hesitation. This is a strong step toward fluency at the B2 level. Keep practicing, keep speaking, and keep building your confidence with every sentence. Let's continue by focusing on how to handle conversations where you need to explain your thoughts in more detail, and keep speaking for a longer time without stopping. At this level, you are not just answering questions, you are building ideas, adding examples, and making your speech more engaging. One simple way to do this is by adding supporting details after your main idea. For example, instead of saying, I like learning English, you can say, I like learning English because it allows me to connect with people from different cultures, and it also gives me access to a lot of useful information online. This kind of response sounds much richer and more complete. Now,
it's your turn. Say, I like, and give at least 2 reasons using because, or, and. Take your time, speak clearly, and try to keep your sentence flowing. Let's move into a situation where you describe a recent challenge and how you dealt with it. Imagine someone asks, have you faced any challenges recently? You can answer like this. Yes. Recently I found it difficult to stay focused while studying, but I tried to reduce distractions and set small goals, which really helped me improve my concentration. This kind of answer shows problem solving and clarity. Now, repeat after me. Recently, I found it difficult to, but I tried to. Now, create your own sentence about a challenge you faced and how you handled it. Let's explore how to give more detailed opinions. Instead of saying, I think it's good, you can say, I think it's a very effective way to learn because it helps you practice regularly and build confidence over time. This sounds more thoughtful and natural. Now, practice. Say, I think it's a very effective way to... Now, complete the sentence with your own idea. Let's continue with the situation where you describe your preferences in more depth. For example, I prefer learning through listening and speaking rather than just reading because it feels more practical and helps me use the language in real situations. This shows clear reasoning. Now, your turn. Complete this sentence. I prefer, and explain why. Speak slowly and clearly. Let's move into a situation where you explain your daily routine in more detail. Imagine someone asks, what do you usually do after work or study? You can say, after finishing my work, I usually take some time to relax. Then I try to do something productive, like practicing English or reading. And later, I spend some time with my family before going to bed. This kind of response shows a natural flow of activities. Now, try it yourself. Say, after finishing my work, I usually, and add at least 3 actions. Take a moment and speak. Let's explore another important skill, adding examples to make your speech clearer. For example, I try to stay active during the day. For instance, I go for a walk, do some light exercise, or stretch for a few minutes. Words like, for example, and for instance, help you explain better. Now, repeat after me. For instance, now. Create your own sentence using this phrase. Let's continue with talking about past habits and present changes. For example, I used to spend a lot of time watching random videos, but now I try to use my time more wisely by learning something useful. This shows improvement and awareness. Now, repeat after me. I used to, and, but now, I try to. Now, create your own sentence. Let's move into expressing your thoughts more clearly during a conversation. Sometimes you want to organize your ideas before speaking. You can say, what I mean is, or let me put it another way. These phrases help you explain yourself better. Now, in practice, say, what I mean is, and let me put it another way. Now, try to use one of these in your own sentence. Let's build a longer conversation. Imagine someone says, I want to improve my English quickly. You can respond, that's a great goal, but I think it's important to focus on consistency rather than speed. Then they might say, yes, but I feel like I'm not improving fast enough. And you can reply, it might feel that way, but progress takes time. The key is to keep practicing regularly. This conversation
situation shows depth and encouragement. Now, repeat this conversation slowly, then try to say it again in your own words. Let's continue with expressing your feelings more naturally. For example, I feel really satisfied when I can express my ideas clearly in English. This kind of sentence shows emotion and progress. Now, repeat after me. I feel really satisfied when. Now, complete the sentence with your own idea. Let's move into a situation where you describe your goals clearly. For example, one of my main goals is to speak English fluently without hesitation, and I'm working towards it by practicing every day. This shows both your goal and your action. Now, your turn. Complete this sentence. One of my main goals is, and add how you are working on it. Let's explore another situation, asking more detailed questions. Instead of asking, did you like it? You can say, what did you like the most about it? Or, what made it interesting for you? These questions lead to deeper conversations. Now, see practice. Say, what did you like the most? And what made it interesting? Try to say them naturally. Let's continue with expressing contrast more clearly. For example, I enjoy studying alone because it helps me focus. However, I also like studying with others sometimes because it's more interactive. Words like however help you connect ideas. Now, repeat after me. However, now, create your own sentence using this word. Let's move into describing improvement over time. For example, little by little, I started to feel more confident when speaking English. This shows gradual progress. Now, repeat after me. Little by little. Now, create your own sentence. Let's build another conversation. Imagine someone says, I don't know how to stay consistent. You can respond. You might want to start with small steps. For example, practicing just a few minutes every day. Then they might say, that sounds manageable. And you can reply, yes. And once it becomes a habit, it gets easier. This is practical and encouraging. Now, repeat this conversation slowly, then try to say it again in your own way. Let's continue with expressing reasons more clearly. For example, the main reason I practice every day is that I want to improve my confidence. This structure is very useful. Now, repeat after me. The main reason I... Now, complete the sentence with your own idea. Let's move into expressing possibilities and plans. For example, I'm thinking about trying new ways to improve my English. Maybe I'll start speaking with more people or join a group. This sounds natural and thoughtful. Now, please repeat after me. I'm thinking about, and maybe I'll... Now, create your own sentence. Let's explore another situation, reacting thoughtfully in conversations. For example, that's an interesting idea. I haven't thought about it that way before. This shows engagement. Now, practice. Say, that's an interesting idea. Now try to use it in your own sentence. As you continue practicing these longer and more detailed responses, you will notice that your speaking becomes more natural, more flexible, and more confident. You will be able to express your ideas clearly, respond thoughtfully, and keep conversations going without feeling stuck. This is a strong sign that you are reaching a higher level of fluency. Keep practicing, keep speaking, and continue building your confidence step by step. Let's continue by focusing on how to express your ideas more smoothly when you are speaking for a longer time.
Actually, what I've noticed is these phrases give you time and make your speech sound more natural. Now, practice. Say, well, to be honest, again. Actually, what I've noticed is, now, create your own sentence using one of these expressions. Take your time and speak naturally. Let's move into a situation where you describe your thoughts in a more reflective way. Imagine someone asks, how do you feel about your progress so far? You can say, to be honest, I feel quite satisfied with my progress. Even though I still make mistakes, I can see that I've improved a lot compared to before. This shows reflection and confidence. Now, repeat after me. To be honest, I feel, and even though I still, now, create your own answer to this question. Let's explore how to explain something more clearly by adding extra information. For example, I try to practice English every day, not just by listening, but also by speaking and thinking in English. Adding not just, but also makes your sentence stronger and more complete. Now, practice. Say, not just, but also. Now, create your own sentence using this structure. Let's continue with a situation where you describe your experience in detail. Imagine someone asks, what was your experience like when you first started learning English? You can answer, at the beginning, it was quite confusing. I struggled to understand even simple sentences, but gradually, as I practiced more, I started to feel more comfortable. This shows a clear journey. Now, repeat after me. At the beginning, but gradually. Now, create your own version of this answer. Let's move into expressing your opinions more confidently. For example, personally, I believe that regular practice is more important than learning too many rules. Using personally, I believe, makes your opinion sound strong, but natural. Now, repeat after me. Personally, I believe. Now, complete the sentence with your own idea. Let's explore another situation, describing how you solve a problem. For example, when I don't understand something, I try to listen again or look for another explanation, and that usually helps me understand better. This shows your strategy. Now, your turn. Complete this sentence. When I don't understand, and explain what you do. Let's continue with talking about your habits in a more detailed way. For example, I usually try to practice English in the evening because that's when I have some free time and I feel more relaxed. This adds reasoning to your habit. Now, repeat after me. I usually try to, and because. Now, create your own sentence. Let's move into expressing contrast in a more advanced way. For example, even though it can be difficult sometimes, I still try to practice every day. This shows determination. Now, repeat after me. Even though, and I still try to. Now, create your own sentence. Let's explore a situation where you describe something in a more engaging way. For example, what I really enjoy about learning English is that it opens up many opportunities, and it makes me feel more confident. This shows enthusiasm. Now, repeat after me. What I really enjoy is, now, complete the sentence. Let's build a longer conversation. Imagine someone says, I don't feel confident when I speak English. You can respond, that's completely normal. Many people feel that way at the beginning. Then they might say, yes, I feel nervous every time I try to speak. And you can reply, I understand, but the more you practice,
the more confident you will become. This is supportive and realistic. Now, repeat this conversation slowly. Then try to say it again in your own words. Let's continue with expressing results more clearly. For example, because I practiced regularly, I was able to speak more smoothly over time. This shows cause and result clearly. Now, repeat after me. Because I was able to. Now, create your own sentence. Let's move into asking for clarification in a more natural way. For example, do you mean that? Or, are you saying that? These help you understand better. Now, practice. Say, do you mean that? And, are you saying that? Try to use them in your own sentences. Let's explore another situation, describing your learning method. For example, I find it helpful to repeat sentences out loud because it improves my pronunciation and confidence. This shows your strategy clearly. Now, repeat after me. I find it helpful to. Now, so complete the sentence with your own idea. Let's continue with expressing gradual improvement. For example, step by step, I started to feel more comfortable speaking English. This shows progress over time. Now, repeat after me, step by step. Now, create your own sentence. Let's move into expressing your thoughts more clearly during a discussion. For example, from my point of view, consistency is the most important factor in learning a language. This makes your opinion clear. Now, repeat after me. From my point of view, now, complete the sentence. Let's build another conversation. Imagine someone says, I feel like giving up sometimes. You can respond, I understand how you feel, but it's important to remember why you started. Then they might say, yes, I guess I need to stay focused. And you can reply, exactly, just keep going step by step. This is encouraging and supportive. Now, repeat this conversation slowly, then try to say it again without stopping. Let's continue with describing your mindset. For example, I try to stay positive and focus on my progress rather than my mistakes. This shows a healthy attitude. Now, repeat after me. I try to stay. Now, complete the sentence with your own idea. As you continue practicing these patterns, your English will become more natural, more expressive, and more confident. You will be able to speak for longer periods without hesitation, organize your ideas clearly, and respond naturally in different situations. This is what true fluency feels like. Keep practicing, keep speaking, and keep building your confidence step by step. Let's continue by focusing on how to speak more confidently in situations where you need to explain your ideas clearly to someone else. At the B2 level, it's very important to not just speak, but to guide the listener through your thoughts. One way to do this is by using phrases that organize your explanation. For example, you can say, the main point is, or what I'm trying to say is. These expressions help you stay clear and structured while speaking. Now, practice. Say, the main point is. Again, what I'm trying to say is. Now, create your own sentence using one of these phrases. Take your time and speak naturally. Let's move into a situation where you need to describe a process or give instructions in a more natural way. Imagine someone asks, how do you improve your speaking skills? You can respond,
What I usually do is start by listening carefully to English audio. Then I try to repeat what I hear. And after that, I practice speaking by myself or with others. This kind of explanation is clear and easy to follow. Now, repeat after me. What I usually do is, and then I try to. Now, create your own explanation of how you learn something. Let's explore how to make your speech more natural by adding small details. For example, instead of saying, I practiced English, you can say, I spent some time practicing English earlier today. I focused mainly on speaking and listening. These small additions make your speech richer. Now, your turn. Complete this sentence. Earlier today, and add one more detail. Speak slowly and clearly. Let's continue with expressing your opinions in a more thoughtful way. For example, in my opinion, the best way to improve English is through regular practice and real-life conversations. This sounds clear and confident. Now, repeat after me. In my opinion, now, complete the sentence with your own idea. Let's move into a situation where you explain your experience in a more detailed and connected way. For example, when I started learning English, I felt quite unsure. But as I continued practicing, I gradually became more confident and comfortable. This shows progression clearly. Now, repeat after me. When I started, and as I continue, now, create your own sentence using this structure. Let's explore another important skill, summarizing your thoughts. Sometimes you speak for a while, and then you want to give a clear conclusion. You can say, so, overall, I think, or, in general, I feel that. These phrases help you finish your idea clearly. Now, practice, say, so, overall, and, in general. Now, create your own sentence. Let's continue with a situation where you need to explain your feelings more deeply. For example, I feel more confident now because I practice regularly, and I don't worry too much about making mistakes. This shows both feeling and reason. Now, repeat after me. I feel more, and because. Now, create your own sentence. Let's move into expressing hesitation in a natural way. Sometimes you're not completely sure. You can say, I'm not entirely certain, but I would say, this sounds polite and thoughtful. Now, repeat after me. I'm not entirely certain, but now. 9. Create your own sentence. Let's explore a situation where you describe something in more detail. For example, the way I usually practice is by listening to short conversations and then repeating them out loud. This explains your method clearly. Now, repeat after me. The way I usually. Now, complete the sentence with your own idea. Let's continue with expressing contrast and balance. For example, on one hand, learning English can be challenging, but on the other hand, it can also be very rewarding. This shows a balanced perspective. Now, repeat after me. On one hand, and on the other hand, now. Create your own sentence. Let's build another conversation. Imagine someone says, I don't feel comfortable speaking in front of others. You can respond, I understand. It can feel intimidating at first. Then they might say, yes, I get nervous. And you can reply, that's normal. But the more you practice, the easier it becomes. This conversation is supportive,
and realistic. Now, repeat this conversation slowly, then try to say it again in your own words. Let's continue with describing your learning strategy in a more advanced way. For example, one thing that really helps me is practicing consistently, even if it's just for a short time every day. This shows your approach clearly. Now, repeat after me. One thing that really helps me is... Now, complete the sentence. Let's move into expressing results over time. For example, over time, I've noticed that my speaking has become more natural and fluent. This shows improvement clearly. Now, repeat after me. Over time, I've noticed. Now, some create your own sentence. Let's explore another situation, asking thoughtful follow-up questions. For example, what do you think has helped you improve the most? Or, what would you like to improve next? These questions create deeper conversations. Now, practice. Say, what has helped you the most? And what would you like to improve next? Try to say them naturally. Let's continue with expressing your thoughts more clearly in discussions. For example, as far as I can tell, practicing regularly is the most effective way to improve. This sounds natural and confident. Nó nằm ở bên góc này luôn nè em. Now, repeat after me. As far as I can tell. Now, complete the sentence. Let's build one more conversation. Imagine someone says, I feel like I'm not speaking fast enough. You can respond, that's okay. Fluency takes time to develop. Then they might say, yes, I just need more practice. And you can reply, exactly, with regular practice. Your speed will improve naturally. Are you kidding me? This is encouraging and realistic. Now, repeat this conversation slowly. Then try to say it again without stopping. What the? Let's continue with mindset more clearly. What the heck? For example, no, damn it. Progress rather than perfection, because that helps me stay motivated. This shows a positive approach. Now, repeat after me. I try to focus on, and, because, now. Create your own sentence. As you keep practicing these patterns, you will notice that your English becomes more structured, more confident, and more natural. You will be able to explain ideas clearly, respond thoughtfully, and keep conversations flowing without hesitation. This is exactly what you need to reach a strong B2 level. Keep practicing, keep speaking, and continue building your confidence step by step. Let's continue by focusing on how to express yourself more fluently when you are involved in longer, more meaningful conversations. At this stage, you should start thinking about how to connect your ideas, not just with simple words, but with natural transitions that make your speech sound smooth and continuous. For example, then instead of pausing between ideas, you can say, at the same time, or another thing is, or what's more. These small transitions help your listener follow your thoughts easily. Now, practice. Say, at the same time, again. Another thing is, and what's more, now. Create your own sentence, where you connect two ideas using one of these phrases. Take your time and speak clearly. Let's move into a situation where you describe your thoughts in a more detailed and connected way. Imagine someone asks, why do you think consistency is important in learning English? You can answer, I think consistency is important because it helps you build a habit. And once it becomes a habit, cứ ghi là vngrab.asia. At the same time, Asia. regular practice
helps Em you chắc em biết remember ghi what you grab đúng learned. không? This kind of answer flows naturally and sounds advanced. Now, repeat after me. I think consistency is important because, and once it becomes a habit, now. Now try to create your own explanation. Let's explore another situation, expressing your thoughts step by step in a discussion. For example, first of all, I think it's important to understand the basics. Then, you should practice regularly. And finally, you need to use the language in real situations. This structure is very clear and effective. Now, practice. Say, first of all, then, and finally, now. Create your own explanation using these steps. Let's continue with expressing your feelings in a more natural and detailed way. Này cần gì server For name không? example, I feel Em much sạc more server xong rồi confident vô than liền, cần before, gì server name em? especially when I'm speaking about familiar topics. This shows comparison and clarity. Now, repeat after me. I feel much more, and especially when. Now, did you create your own sentence? Let's move into a situation where you describe your experiences in more detail. Imagine someone asks, what has helped you improve your English the most? You can say, No. what has helped me the most is practicing regularly and listening to real conversations. It has made me more comfortable with natural English. This kind of Ủa, em chơi trên response PC sounds trên VE clear vậy? and confident. Now, your turn. Complete this sentence. What has helped me the most is, and add one more idea. Let's explore how to express your thoughts when you're not fully sure, but still want to contribute. For example, I'm not completely sure, but it seems like practicing every day makes a big difference. This sounds natural and thoughtful. Now, repeat after Ủa me. mình chơi It seems like chơi now. điện thoại chơi trên PC vậy? Create your own sentence Trên PC using đâu this cần phải name làm phrase. gì? Let's continue with describing your routine in a more connected way. For example, during the day, I try to stay productive, and in the evening, I focus more on relaxing and practicing English. This shows balance. Ok, mình có lợi thế hơn mà sao vẫn đâm đa cao hơn mình vậy? During the day, Wait, and what in the the hell? evening. Now, create Hay your đó, own không hiểu đó. sentence. Let's move into expressing your thoughts more clearly when you want to emphasize something. For example, the most important thing is to stay consistent, because without consistency, it's very difficult to improve. This highlights your main idea. Now, repeat after me. The most important thing is. Now, please complete the sentence. Hello, Let's explore another the hell? situation, giving your opinion in a more developed way. Damn. For example, in my view, learning English Hello, through daily hi. Hello, bạn. conversations Hello, is Hakata. very effective because it helps you understand how the language is used in real life. This sounds No. natural Nó and cứng quá. confident. Now, Hãy khắc cứng vậy. repeat after me. In my view, now, create your own sentence. Let's build a longer conversation. Imagine someone says, I find it hard to remember new words. You can respond, I understand. It can be difficult at first. Then they might say, yes, I forget them quickly. And you can reply, maybe you could try using those words in sentences that can help you remember them better. This conversation is helpful and practical. Now, Hala, repeat this conversation slowly. Then try to say it again in your own words. Let's continue with expressing results and improvements. For example, as a result of regular practice, I've become more confident in speaking. This clearly shows progress. Now, repeat after me.
as a result of. Now, create your own sentence. Let's move into describing your learning process in a more detailed way. For example, the way I see it, learning English is a gradual process. You improve little by little over time. This shows understanding. Now, repeat after me. The way I see it. Now, complete the sentence. Let's explore another situation, expressing your thoughts when comparing two things. For example, speaking is more challenging than listening for me because it requires quick thinking. This shows comparison and reasoning. Now, repeat after me. It is more than. Now, create your own sentence. Let's continue with expressing your mindset more clearly. Và For có hỗ trợ example, quét không anh? Anh đâu có I biết try to đâu. stay Anh patient with chơi myself cái because server learning a này language là takes ông time. nào đó đưa cho anh rồi anh vô This thôi shows chứ a anh đâu có biết đâu positive em nào. attitude. Now, Please repeat show after your me. name and I try to ID stay. or I can don't. And because. Anh Now, đang chơi trên create BE your hay là own chơi trên sentence. PC vậy? Cái Let's server này người build ta chơi another trên PC mà conversation. em. Imagine someone says, Chơi trên BE I là don't chịu feel nha. motivated to practice every day. You can respond. Tại chỉ That's có BE understandable. mới sử dụng tên chứ mà đăng Sometimes nhập it's hard thôi, to stay chứ còn cái này motivated. là chỉ cần có mỗi Then cái they might say, yes, I PC lose PC interest em cần gì quickly. ném tên And tao you help can em. reply. Maybe you could try making your practice more enjoyable, like watching something interesting in English. This is Em chỉ cần supportive mỗi cái link server and là đủ rồi, đâu practical. cần phải tên làm gì. Now, repeat this conversation slowly, then Ủa, em try chưa to được say it Minecraft again không? without stopping. Let's continue with Anh ra chỗ expressing sảnh your chờ ideas Minecraft more không em clearly ơi. in longer sentences. For example, another Cái thing tên that server là helps server me là Minecraft improve server is em, chứ chẳng có cái practicing tên with gì đây real cả. conversations because it allows me to use the language naturally. This adds more detail. Now, repeat after me. Another thing that helps me is now. Nè, Minecraft Complete the server nè, sentence. với em craft thôi. Let's move into describing your progress in a more reflective way. For example, looking back, I can see how much I've improved, even though I still have a lot to learn. This shows awareness. Now, repeat after me. Looking MC back, VN Craft and ASEAN. even Thêm cái từ MC now. nữa. Now create your own sentence. As you continue practicing these patterns, your English will become more natural, more connected, and more confident. You will be able to speak for longer periods, express your ideas clearly, and respond naturally in different situations. This is a clear sign that you are reaching a strong B2 level of fluency. Keep practicing, keep speaking, and continue building your confidence step by step. Let's continue by focusing on how to handle more spontaneous conversations where you don't have time to prepare your sentences. This is where real fluency becomes visible, because in real life, people don't give you time to think. You have to respond naturally and quickly. One useful technique is to start speaking with a simple idea and then build your sentence while you're talking. For example, if someone asks you, why do you enjoy learning English? You can begin with, well, I enjoy it because, and then Gặp thanh niên continue binh your kìa. thought step by Binh step. khiếp gì trời. This allows you to stay in the conversation without freezing. Now, practice. Say, well, I enjoy it because, and continue your idea without stopping. Don't worry about making mistakes. Just keep Binh speaking. 200 anh niên BIDV Let's gì đúng move rồi. into a situation where you need to express your thoughts Đúng là under niềm đam mê pressure. bất tận đó mà. Imagine someone asks, can you explain why learning English is important in today's world? You can respond like this. Well, I think learning English is important because it helps you communicate with people globally, and it also gives you access to more opportunities, especially in education and career.
This kind of response is clear and direct. Now, repeat after me. Well, I think, and it helps you. Now, create your own answer to this question. Let's explore how to naturally continue your sentence when you feel stuck. You can use phrases like, what I mean is, or, let me think, or, how can I say this? These phrases keep you speaking while you organize your thoughts. Now, practice. Say, let me think. Again, Đừng thấy một thanh niên dùng what bằng I lắc để mean is, coi lại thế trong game luôn now, rồi. try to use these in your own sentence. Let's continue with a situation where you describe your opinion in more depth. For example, Ê, my nên đánh với người ta cũng bình experience, thường mà ta. practicing every day Cũng không really bình thường lắm. makes a difference because it helps you stay connected to the language. This shows both opinion and experience. Now, repeat after me. From my experience, now. So complete the sentence. Let's move into expressing your ideas more clearly in conversations, where you need to explain something step by step. For example, if you want to improve your English, the first thing you should do is practice regularly. Then, you should focus on speaking as much as possible. And Mà nó lắc finally, vậy mà chơi kiểu gì try được to ta? use English in real-life situations. Xe bò gánh hay sao ấy? This kind of explanation sounds structured and confident. Now, to your turn, complete this sentence. Kìa anh đi kìa. If you want to Vai cứ improve and give at least 2 steps, nó lắc mà nó còn hơn let's hắt nữa. explore another situation. Reacting naturally to unexpected questions. Imagine someone suddenly asks, what do you usually do when you feel stressed? You can respond, that's an interesting question. Usually, I try to take a break and relax. Sometimes I go for a walk or listen to music. This shows a natural reaction. Now, repeat after me. That's an interesting question. Now, create your own answer. Tôi thắc mắc là thằng này nó lắc như vậy nó chơi kiểu gì được hay vậy? Expressing your thoughts more clearly when you want to explain your behavior. For example, the reason I try to cuộc là nó lắc practice hay là every tôi lắc. day is that I want to Kìa, improve nhìn nó di chuyển kìa. without Còn feeling mượt hơn cái từ mượt nữa. overwhelmed. This shows purpose. Không hiểu luôn. Now, repeat after me. The reason I try to. Now, complete the sentence. Let's move into describing your experiences in more detail. For example, when I started speaking English, I felt nervous and unsure. But over time, I realized that making mistakes is part of the learning process. This shows growth and understanding. Now, repeat after me. When I started, and, but over time. Now, create your own sentence. Let's explore a situation where you compare your current level with your past. For example, now, I feel much more comfortable speaking English than I did before. This shows improvement. Now, repeat after me. Now, I feel much more. Now, I complete the sentence. Let's continue with expressing your ideas more naturally in longer conversations. For example, another reason why I enjoy learning English is that it helps me understand different cultures and perspectives. Này nó lắc This thiệt adds không dễ depth to your chạy. speech. Now, Tao hết. repeat after me. Another Mạng reason trễ tận why. 300 mà sao nó đánh Now, như đúng rồi vậy? complete the sentence. Let's move into a situation where you give advice based on your experience. For example, if I were you, I would try to practice speaking every day, even if it's Mà thấy một just cái thằng for a mạng few trễ tận minutes. 300 mà nó đánh như This đúng rồi sounds luôn. natural and helpful. Rồi nhìn kìa. Now, repeat after me. If I were you, now. She's create your own advice sentence. Let's explore another conversation. Imagine someone says, Thấy cái mùa dùng tool I cứ don't dị know quá, how to mạng lắc improve thì my lụ speaking xị làm skills. sao mà thấy mình mượt được. You can respond,
You might want to start with simple conversations and gradually increase your level. Then they might say, that sounds helpful, and you can reply, cái mạng nó yes. 200 mấy thế này And the mà more nhìn you practice, the more confident you will become. This 400 is mấy. encouraging and practical. Now, repeat this conversation slowly, then try to say it again in your own words. Let's continue with expressing your thoughts more clearly when you want to emphasize something important. For example, the key thing to remember is that consistency is more important than perfection. This highlights your main idea. Now, repeat after me. The key thing to remember is now. Let me complete the sentence. Let's move into describing your daily habits more naturally. For example, I try to include English in my daily routine, whether it's through listening, speaking, or even Cái thinking thằng in khứa này nó English. hát hay sao ấy. This Cái mạng sounds của nó kìa. natural and Cái complete. mạng của nó như đúng rồi luôn. Repeat after me. I try to include now. Create Nè, your mạng own 200 MHz này. sentence. Let's explore another Lần đầu tiên tôi thấy một situation. cái thằng mạng 200 MHz Asking mà nó more quýnh engaging questions nó to quýnh còn continue hơn a cái gì nữa. conversation. For example, what motivates you to keep learning? Or what do you enjoy most Hello, hôm nay about tôi vào practicing một cái English? server BIDV và tôi đang chơi. Tôi gặp một người chơi có cái mạng chạy đến mức là hơn 400 MHz. Mà tôi chẳng hiểu lý do tại sao một người chơi này tấn công tôi một cách liên tục và thật sự luôn là không có một cái khoảng nào là anh ta hit hụt. Đấy, anh ta hit chúng tôi rất là nhiều. Và thật sự luôn, anh ta rất là lag, anh ta lúc có dịch chuyển, lúc không, lúc kiểu đánh rất xa và thật sự cảm thấy rất cực kỳ khó chịu. Tôi không hiểu là bên góc nhìn của anh ta là đang lag hay đang mượt nữa. Trong khi mạng của tôi là tốc độ nhanh tới mức 4 MHz. Mà thật sự luôn tôi chẳng hiểu là do tôi lag hay là do anh ta lag nữa. Let's build one more conversation. Imagine someone says, I feel like I'm not improving. Như server BBB các gì. It may feel that Anh way, vào server khác được but không? improvement takes Được. time. Đánh Then they might say, cao yes, kiểu 300 dễ I xảy ra như guess thế I này need đánh to be từ rất patient. xa. And you can reply, Được lúc không bị giật lùi exactly. rồi qua mà trở lại hit Patience liên tục and nhưng không có consistency delay, are khó the đoán vị trí key. thật. This Thì is sớm của bạn thì supportive bên and bạn khoảng realistic. 4 MHz thôi, Now, cực kỳ mượt luôn. stop, Trường hợp này repeat không this phải bạn để ý. conversation slowly. Then try to say it again without Gọi là lag stopping. combination. As you continue Server practicing cố these bù lag cho spontaneous người bên speaking cao nên patterns, đôi khi you bên will góc nhìn notice của that hắn your thấy bình English thường nhưng becomes bên bạn thấy faster, hắn teleport more đánh cực natural, xa. and Hắn more đã di chuyển flexible. bên máy hắn rồi You nhưng will be server able gửi to dữ liệu respond trễ tới quickly, bạn. Nên express your bạn ideas thấy hắn dịch clearly, chuyển. and Còn vụ hit handle liên tục bên cao real-life đôi lúc làm conversations nóc with bách cập nhật confidence. chậm nên cảm giác như hắn This stick is a vào người bạn strong combo sign mãi. that you are Một điều thú reaching vị là true bên fluency. cao không phải lúc nào cũng bất Keep lợi trong practicing, Minecraft PvP ở vài keep server. Người bên speaking, cao đôi khi khó and bị hit continue improving resistor step by step. hoặc ít Let's continue hit by của họ delay focusing kỳ on lạ how khiến to combat handle rất khó chịu, đặc biệt ở conversations server BB where Crack. you need to Server tốt ưu express kém, your ideas có tốc độ clearly, mạng không quan trọng while bằng also listening and vai cả responding in a cước. natural way. At this stage, Song fluency is not just about speaking, but about interaction, how you respond, Chơi server khác được how không? you Anh đã bảo là react, rồi mà em and còn how you spam keep nữa. the conversation balanced. One useful technique is to combine your response with a follow-up question. For example, if someone says, I've been practicing English every day, you can respond, That's great. How do you usually practice? This keeps the conversation active and natural. Now, practice. I'll give you a sentence, and you respond with a reaction and a question. I started reading English books recently. Now, you respond. Maybe you can say, That's interesting. What kind of books are you reading? Try to say it out loud. Let's move into a situation where you need to express your thoughts more clearly. During a longer discussion, imagine someone asks, What do you think is the best way to become fluent in English? You can respond like this. In my opinion, the best way to become fluent is to practice regularly.
and use the language in real-life situations. Tao chơi với triệu dân đâu, tao chơi đâu. Đến sao tao ra? Tao không chơi với thằng lắc như mày. Cút ra. Đi theo tao. This kind of response is clear, Lắc như mày chơi cái méo gì mà được mà chơi. Tao thích chơi. Now, Phát công bằng. repeat after me. In my opinion, the best way is Tôi coi thằng nào giết được thằng triệu dân này ha. complete the sentence with your own idea. Let's explore another situation. Explaining your ideas in a more detailed and connected way. For example, one thing I've learned is that making mistakes is part of the learning process, and instead of being afraid of them, we should learn from them. This shows a mature understanding. Now, repeat after me. One thing I've learned is that now. Complete the sentence. Thằng này cứ what the fuck chơi á, vô mày. With expressing your ideas more clearly. When you want to explain something important. For example, what's important to understand is that learning a language takes time and effort. This helps you emphasize your point. Now, repeat after me. What's important to understand is, now, create your own sentence. Let's move into a situation where you describe your progress in more detail. For example, over the past few months, I've noticed that my English has improved significantly, especially in terms of speaking and understanding. This shows progress clearly. Now, repeat after me. Over the past few months, and especially in terms of, now, create your own sentence. Let's explore how to express your ideas more naturally when you are sharing your experience. For example, from what I've experienced, practicing daily conversations is one of the most effective ways to improve fluency. This sounds natural and confident. Now, repeat after me. From what I've experienced. Now, complete the sentence. Let's continue with a situation where you explain your thoughts step by step in a more natural way. For example, if you ask me, the key to fluency is simple. Practice regularly, stay consistent, and don't be afraid to make mistakes. Yo, bro. This sounds clear and direct. Now, repeat after me. If you ask me, now, create your own sentence. Let's move into expressing your ideas more clearly when you want to compare different approaches. For example, some people prefer learning grammar first, while others focus more on speaking. But I think a balance of both is important. This shows a balanced opinion. Now, repeat after me. Some people prefer, while others. Now, create your own sentence. Let's explore another situation, reacting thoughtfully during a conversation. For example, that's a very good point. I hadn't thought about it that way before. This shows engagement and interest. Now, practice, say, that's a very good point. Now, create your own sentence. Let's continue with expressing your thoughts more clearly when you want to summarize your idea. For example, so, to sum up, I believe that regular practice and consistency are the most important factors. This helps you conclude your point. Now, repeat after me. To sum up, now, complete the sentence. Let's move into a situation where you describe learning habits more clearly. For example, I try to make English a part of my daily life, whether I'm listening, speaking, or even thinking in English. This sounds natural and complete. Now, repeat after me. I try to make. Now, create your own sentence. Let's explore another situation, asking deeper questions to continue the conversation. For example, what do you think has improved the most for you? Or, what do you find most enjoyable about learning English? These questions lead to meaningful discussions.
Now, practice. Say, what has improved the most? And what do you find most enjoyable? Try to say them naturally. Let's continue with expressing your ideas more confidently. For example, I strongly believe that anyone can improve their English Cuối cùng cũng đánh with được the con right 1-0 approach luôn chữ dân. and consistent practice. This shows confidence. Now, repeat after me. I strongly believe that. Now, complete the sentence. Let's move into describing your mindset more clearly. For example, I try to focus on learning step by step, rather than trying to improve everything at once. This shows a practical approach. Now, repeat after me. I try to focus on. Now, create your own sentence. Let's build one more conversation. Imagine someone says, I feel like I'm not making enough progress. You can respond, it might feel that way, but improvement takes time and effort. Then they might say, yes, I Mình just hit need to 2 keep phát cuối đó, trời practicing. đủ sĩ cây And này you can chứ. reply, exactly. Consistency is the key to success. This is encouraging and realistic. Now, repeat this conversation slowly. Then try to say it again without stopping. Let's continue with expressing your thoughts more clearly. When you want to highlight something important. For example, what really matters is staying consistent and not giving up. This emphasizes your idea. Now, repeat after me. What really matters is now. Complete the sentence. As you continue practicing these advanced conversation patterns, your English will become more natural, more confident, and more expressive. You will be able to handle real-life conversations smoothly, respond quickly, and express your ideas clearly without hesitation. This is what it means to reach a strong B2 level and move toward true fluency. Keep practicing, keep speaking, and keep improving step by step. Let's continue by bringing everything together and practicing how to handle full, natural conversations from beginning to end. At this stage, your focus is on flow, clarity, and confidence. You already know many useful expressions, but now, so the goal is to use them naturally, without thinking too much. Imagine you are in a real conversation where someone asks you multiple questions. You need to answer, react, and continue the discussion smoothly. Let's practice a full situation. Imagine someone asks you, so, how has your day been so far? You can respond, it's been quite good so far. I had a productive morning, and I managed to complete most of my tasks. In the afternoon, I took a short break, which helped me feel more relaxed. Now, instead of stopping here, you can continue by asking, how about you? How has your day been? This keeps the conversation balanced. Now, repeat this response slowly. Then, try to say it again without stopping. Focus on connecting your ideas smoothly. Let's go into a deeper conversation. Imagine someone asks, what do you usually do when you want to relax? You can say, when I want to relax, I usually try to do something simple, like listening to music or watching something interesting. Sometimes, I also like to go for a walk, because it helps me clear my mind. This response sounds natural and detailed. Now, your turn. Answer this question. What do you usually do to relax? Try to include at least 2 activities and 1 reason. Let's continue with a situation where you need to express your opinion and explain it clearly.
Imagine someone asks, "Do you think practicing daily conversations is helpful?" You can respond, "Yes, I think it's very helpful because it allows you to use the language in a natural way, and it also helps you become more comfortable when speaking." This shows clear reasoning. Now, they repeat after me. I think it's very helpful because. Now, complete the sentence with your own idea. Let's move into a situation where you describe your improvement in a more complete way. Imagine someone asks, "How has your English improved over time?" You can say, "Over time, I've noticed that I can understand more and speak more confidently. At first, it was difficult for me to form sentences quickly, but now, I feel much more comfortable expressing my ideas." This shows progress clearly. Now, your turn. Complete this sentence. Over time, I've noticed that. And add one more idea. Let's continue with a situation where you explain your learning strategy in a natural conversation. Imagine someone asks, "What do you usually do to improve your English?" You can respond, "What I usually do is practice a little every day. I try to listen, speak, and learn new words. And most importantly, I try to use English in real-life situations." This sounds clear and natural. Now, repeat after me. What I usually do is. Now, create your own answer. Let's move into expressing your thoughts more clearly. When you want to encourage someone, imagine someone says, "I feel like I'm not improving." You can respond, "It might feel that way, but improvement takes time. The important thing is to stay consistent and keep practicing." This is supportive and realistic. Now, repeat this response slowly. Cá nhân hay sao mà Then, chơi kiểu try to gì? say it again in your own words. Let's explore another situation. Asking and answering follow-up questions. Imagine someone says, "I've been practicing English every evening." You can respond, "That's great. What kind of practice do you usually do?" Then they might say, "I usually listen and repeat." And you can reply, "That sounds very effective. It really helps with fluency." This is a natural conversation flow. Now, repeat this conversation slowly, and then try to say it again without stopping. Let's continue with expressing your ideas more clearly in longer sentences. For example, one thing I've realized is that the more I practice speaking, the more confident I feel, and this motivates me to keep improving. This shows connection between ideas. Now, repeat after me. Haceoyti kìa. The more I, Nó free tôi vui nè. Quên nó đi, quên nó đi, quên nó đi, let's move quên đi. into describing your daily habits in a more Biết rồi, natural way. chơi tệ nhất là kiếm không? I try to make English a part of my daily routine. Yo, Whether what's up, I'm man? listening, speaking, Hello, Cassie, are you or okay? even thinking in English. Yeah, okay. This sounds complete. Ok, tôi giờ mới chuẩn bị nguyên một dàn pháo bông đó, ông vô ông coi thử đi. Thú vị Repeat lắm. after me. I Tôi try to không vô make. được. Now, Why? complete the sentence. Ông đọc lại cái đống tin nhắn tôi mới nhắn bên Messenger đi, rồi hãy suy nghĩ lại nó. Imagine someone asks, Ý Long vừa nhắn lại "What à? motivates you to keep learning English?" Hãy cứ coi đi, qua Messenger coi này là biết. What motivates me is the idea that I can communicate better and have more opportunities in the future. It also makes me feel more confident when I speak. This shows both reason and emotion. Now, your turn. Complete this Có nhắn rõ sentence. ràng cụ thể hết luôn á. What motivates me is, and add one more idea. Let's continue Tôi with đọc expressing từ đầu your đến cuối thoughts hết luôn more rồi đó. clearly. When you want to explain something important. For example, what really matters is that you keep practicing regularly.
and don't give up. Nếu tôi đéo Even quan when tâm it thì feels tại sao tôi lại difficult. dành thời gian ra để khuyên ông anh This này? emphasizes your point. Now, Chẳng có gì bất ngờ. repeat after Bình me. luận What really người họp, matters tôi is đọc qua hết đều now, có phán xét riêng complete the rồi. sentence. Let's Rồi move into anh one more full conversation. thôi kệ các ca sĩ. Imagine someone says, Ông qua coi bên nhóm đi, I'm ông qua coi bên thinking nhóm about đi, không phải là bên improving cái my bên tôi nhắn English cho ông. seriously. You Alright. can respond. That's a Đù great má decision. chắc dù dữ What thanh made niên. you think about it? Vô ý tưởng của Then they might người say, tôi công nhận nhưng I có want to vài feel thứ more liệu vừa rồi chưa có thể sửa confident nó, when I speak. viết nó hay loại bỏ nó And là you không can suy nghĩ reply, trước. Hay. That's a very Tôi đã kêu ông Shadow là đừng có regular làm gì practice. cả, đợi xong You cái sự will kiện này đi definitely rồi hãy improve. làm, với cả có làm thì This hỏi is coi a KC natural trước. and complete exchange. Và về phần ganh Ok. với loại bỏ Now, fly thêm tăng repeat tiền, this ok, conversation tăng xu slowly. vậy ai sẽ được tiếp tục Then nạp tiền try xu. to say it again Về phần without fly thì ông Let's Shadow ông continue kiểu with tôi expressing cũng đã your khuyên ông final rồi. thoughts in a clear and natural Ok. way. Hai trong việc BB For thường hay nói example, chúng sinh bình in đẳng, the không end, có cái việc hai I thằng đang believe BB mà that fly được learning nhưng English rồi is a vậy journey, mất mẹ cân bằng and the game most và nó đang thuộc theo important dạng thing is to us keep going bay to win and để keep việc improving step by mà step. fly là có cái This need sounds natural and thoughtful. thì phải cấm cái Now, fly đó. repeat after me. Enderpearl vẫn In phải the được sử end, dụng tại vì I trong believe BVB that Crystal now, thì Enderpearl self-compassion là một trong những thứ Enderpearl- rất quan trọng. Enderpearl vẫn có thể As là you kiếm cách practice tweet được, Rank nhưng cao bán về vật cái phẩm phần có and tiền. về cái phần mà fly trong cái việc mà đang bay đang có thể Fly là á, cái fly nếu ông đọc kỹ comment của tôi có nói với ông and Shadow more là fluent, fly là để mình you gọi will be là able to để express mà your mình gọi là ideas cần có clearly. cái người để nạp để tiền người vô. chơi người ta lười nè, người ta lười kiểu là lười đặt lóc hoặc là lười đi lên. Tôi có đọc Ê, rõ ràng rồi. KC, tôi vừa làm một cái gói đó là dùng thử fly 3 ngày. Đó gọi là kích cầu đó không? Sau 3 ngày là cái gói đó sẽ hết. Dùng thử á, kích cầu. Kiểu sau này người chơi á, kiểu cảm giác gọi là fly nó tiện quá. Thôi thì cố gắng dành dụm tiền mua cái fly đi nhỉ. Không thấy gì nào KC? Không thấy gì nào? Cái này chỉ mới ở mức dự thảo thôi. Thì nữa nhiều người vô chơi á, mình lâu lâu mình sẽ có một cái gói gọi là gói dùng thử 3 ngày. Dùng thử một cái gì đó 3 ngày cho người ta. Cái sau đó sau 3 ngày cái mình lấy mình thu hồi lại, cái người ta thấy cảm giác gì nè. Ôi mẹ, lúc mình có cái đó mình sướng thấy mồ, giờ lấy lại hơi tiếc quá. Thôi mình cố gắng mình dành dụm tiền để mình nào mình mua cái đó. Ôi trời ơi. Nó nghe là Haceo về cái phần fly mà về cái phần mà gói fly đó, ok tôi có thể giúp ông, tại vì ấy về cái phần đó mình có thể vô cái phần mà điều chỉnh rank ở trong cái phần mà LB ấy. Cái phần đấy mình có thể thêm cái thời gian cho member. Ví dụ mình thêm cái fly vô và mình thêm cái thời gian vô, khi người ta sẹt fly là người ta chỉ có thể bay được trong 3 ngày đấy. Ok. Sau khi hết thời gian 3 ngày đấy là người ta sẽ không thể nào bay được nữa. Được luôn hả? Có cái vụ đó nữa. Ok, được rồi. Cái đó thì tôi ok, không có gì mà phải cãi nữa cả. Rồi, tiếp đi. 3 rank cao bán vật phẩm có tiền hoặc có xu, điều đó gọi là lạm phát tiền. Thậm chí lạm phát xu, tại vì rank cao bán đồ hay, vật phẩm hay được tăng xu hoặc tiền thì họ sẽ lấy số xu đó hoặc tiền để bán lại bằng tiền thật. Như vậy thì có gì ok? Có gì không ok hả? Có nha, nếu chị bán tiền game qua tiền thì tôi không nói, nhưng xu được tăng dần hoặc bán đồ nhận được xu, vậy thôi dẹp mẹ hệ thống nạp tiền đi. 4 chế độ phạt bắt hardcore sẽ không có. Thứ nhớ khi họ chết mình phải canh họ chết đúng 1 tiếng hoặc nửa ngày ngoài đời để mình unban việc chết của họ. 2. Cả 3 thằng đéo thằng nào có thời gian rảnh đến mức ngồi chờ đến nó hết giờ chết rồi unban cho vào lại, đéo có thằng nào rảnh đâu. 5. Chế độ giết người cướp tim sẽ có và sẽ làm việc đó. Cái vụ hardcore của Shadow thì tôi cũng chẳng đồng ý đâu. 6. Phần feed anh em nghĩ dễ làm, sai lầm rồi. Nếu dễ vậy sao từ đầu tôi không tự feed mà còn để đó làm gì, đéo có cơ. Việc học được ít là feed từ cái code của cái server đâu khác nhau hoàn toàn, bớt mà đụng vậy. Về phần đó thì tôi có kêu ông Shadow là sáng hôm sau ông KC thức dậy thì nói chuyện với ông về phần này, chứ tôi chẳng cho ông đụng vô đâu. Lúc đầu định đụng vô rồi đó mà tôi kiểu ôi đừng có đụng vô, mẹ đụng vô là bị gì mệt nữa. Cần sai một chữ nhỏ thôi, sai một cái chữ nhỏ thôi, tôi như ông nói lấy là rồi đó. Đôi khi cái bullring đó nó cần có nó để nó hoạt động cho cái kia, nó kiểu dục cái đó ra là coi như mấy cái kia nó không hoạt động là coi chết mẹ luôn.
Nên là ông cũng ok. Thì đó, ok. như bữa hổm ông chỉnh cái phần ranh đó, ông nhớ không? Nhớ từ Ông đầu sai một cái chi tiết nhỏ thôi đó. Nói ngay lúc đó thì có thể fit hoặc loại bỏ, bây giờ hả có cái need mình lại bế. KC vẫn còn cay cái vụ fly. 8 xu quá mắc. Mặt ở đâu? Trong khi đó server nào DM cũng bán giá 10k Việt Nam đồng bằng 10 xu. Nếu có chuyện giảm số tiền nạp xu đâu. Chính ý tưởng mấy ông rất hợp lý, nhưng việc mua cờ hoặc là tạo vương quốc hay chế độ cướp team hay là những cái hack event và những câu đố tôi hoàn toàn ok. Nhưng thứ trên vui lòng đọc kỹ chứ nhận sử dụng. Vui lòng đọc kỹ trước khi chứ nhận sử dụng. Wow, hello đặc sản miền Tây, hello cụ tem ma, không có gay nha. I'm not gay. Liệu anh em có thể fix hai anh em biết chỉnh sửa plugin? Anh em nghĩ đơn giản là mình vô file đó rồi sửa lại theo thành chất. Nếu có đâu, đuổi mẹ bớt có cái suy nghĩ đi. Oh my god. Đừng có nhắc tôi trong đây nghe Kakashi, tôi không có liên quan gì đây hết trơn, tôi chỉ là người viết ý tưởng thôi. Còn chỉnh sửa server là mấy ông làm, tôi không có làm. Nếu Không, cái nào anh em nghĩ là những cái gì mà mấy ông nói như trên thì tôi đều đề ra hết luôn. Có cái luôn nè, mẹ bớt có mạo tưởng luôn. Đọc kỹ với siêu nhạc nếu biết thì nổi, đừng có làm gì mà không quyền của tôi. Kakashi kiểu Yeah, và tâm trạng của tôi hôm nay khá là tốt. Tại sao lại chửi tôi? Tôi đâu chửi, tôi đang nói những cái người mà đang ra những cái tưởng đó. Ok chứ không phải là tôi à, được không? À đúng rồi, Shadow là người đưa cái ý tưởng mà tôi có đưa đâu. Tôi chỉ việc cái tưởng thôi. Thì đó. Cái vụ thêm hardcore thì tôi không đồng tình, và cái vụ fit ngay trong đêm thì tôi cũng không đồng tình. Phải có cái mặt của ông ca sĩ trong đó. Ủa độ mẹ, ông tưởng là giờ á mình vô phần file, mình vô phần login xong mình thấy cái phần đó nó chặn ngọc đúng không? Thôi bây giờ mình không biết được, mình fit thôi, mình xóa nó đi, vậy là xong á. Éo có đâu. Haceo không suy nghĩ như thế. Cậu đừng bảo như thế. Hoặc là thấy cái chặn Ender nó cái đó là Shadow nghĩ như thế, tớ không có nghĩ như thế, cậu đừng nói như thế. Mẹ nghĩ cái kiểu là bố mày học Haceo nghĩ cái kiểu là bố mày học AT, bố mày chỉnh được. Mẹ kệ bố mày, đéo có đâu. IT với lại bên viết code Minecraft là nó cực kỳ khác nhau. Thành lòng thật. Giờ ông hiểu lý do tại sao mà tôi không dám giao quyền cho Shadow chưa? Thì đấy, chỉ có tin từ Haceo thôi. Giờ ông còn thắc mắc về cái việc là tại sao tôi không dám giao nhiều việc cho Shadow chưa? Tôi đâu có thắc mắc đâu, tôi biết câu trả lời từ đầu mà. Do cái tính của ổng ấy chứ. Mẹ cái gì nó cũng phải có một cái kết quả riêng của nó, tôi mới không dám chứ. Tôi cũng nói thẳng với ổng là tại cái tính đó của ông ca sĩ không tin tưởng. Thì đó, nói thẳng luôn vậy đi. Còn về cái vấn đề mà ông nói tôi không quan tâm cảm xúc Shadow, vậy tại sao 2 lần liên tiếp, một lần là ổng đòi đi cho bằng được, thằng nào dành gan tiếng đồng hồ để ngồi khuyên ổng? Chứ thằng nào là cái thứ khiến cho ông phải đi? Là ông chứ ai? Đúng không? Ông tạo ra vấn đề, ông phải giải quyết vấn đề chứ. Thì tôi cũng giải quyết vấn đề. Còn ông không giải quyết vấn đề, ông bắt ổng thôi gì đâu. Chẳng qua là tôi không muốn mất một thành viên là trong tem thôi, chứ không phải là tôi muốn mất ổng. Chẳng qua lòng yêu Shadow thôi. Chẳng qua lòng yêu Shadow thôi, đơn giản. Xin lên đẹp cha đâu rồi, xin lên chạy trốn đâu rồi. Tôi yêu ông á. No way. Hôm nay tâm trạng đang được vui. Tại sao lại được vui? Vậy Qua tôi thức nguyên ngày, từ qua tới giờ là tôi ngồi tôi gắn thêm pháo hoa vô trong cái chỗ mình cho nó kiểu người ta đi vô á, búm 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 nổ bánh máy luôn. gì vậy cha? Ông mà vô ông thử nổ đùng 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 vui lắm. Ê hả? Một hồi tôi sẽ cho ông xem cái này đi. Hôm nay like sớm vậy? Hôm nay là ngày cuối ông nghĩ hay sao? Không, tôi like từ ngày hôm qua tới giờ. Gì thiệt luôn hả?
Vãi cả lòng, mẹ còn đang bệnh mà cố like, địt con mẹ giỡn mặt đó hả? Không sao, uống 2 lần thuốc cũng ổn. Ổn cái đéo gì đụ mẹ. Đang bệnh mà còn cố làm, mẹ ngáo hả? Tôi bị ngáo rồi. Đó, ho còn hơn con chó nữa đụ mẹ gì mà cố like. Giỡn mặt đó hả? Vui mà. Rồi hôm nay không biết cái đéo gì không? Hôm nay đụ mẹ là đi collab với người ta nữa đó. Tôi chịu còn rồi, làm gì nữa? Tôi khỏi bệnh không kịp ông ơi. Tôi sẽ cố gắng nhịn. Ủa vậy sao hồi tối ông đéo chịu ngủ đi, ông like từ sáng tới giờ, hồi từ tối tới giờ là chi? Tại vì Ngáo đá hả? Tại vì hôm nay là bắt đầu rồi nên là tôi chuẩn bị sẵn. Hôm nay bắt đầu đụ mẹ, hôm nay bắt đầu vậy tại sao không cài báo thức đi, xong rồi người ta ngủ một giấc cho nó khỏe rồi người ta tỉnh dậy người ta làm. Không, tôi mà ngủ một cái thôi là báo thức nó không cứu nổi tôi đâu. Tôi sẽ bơ đi báo thức. Quậy cả lòng má, gặp tôi đó tôi đấm hẳn vào mặt ông. Mà Haceo dễ thương thế này sao đấm gì đâu. Đấm cái chó thì đấm cái nó nuông cái rồi sao đẹp nữa. Gộ. Dễ thương cái chó thì éo mà dễ thương gì nữa chứ, kiểu này là hết dễ thương mẹ rồi. Phải để ngắm, cái mặt để ngắm chứ để đấm bể mẹ mặt rồi sao. Giống cái chó thì đấm luôn. Mẹ tôi thấy cái kiểu đó là ông hơi giỡn mặt với tôi rồi đấy. Mẹ ít ra đụng má tôi đi trên net, tôi đi trên net, tôi đéo có ăn có uống nhưng mà tôi vẫn ngủ, tôi có sức tôi làm. Đụng mẹ gặp con ông mẹ thức xuyên đêm phải cành lòng thật. Ông mà biết sớm tôi là ông sẽ được chứng kiến cái khoảnh khắc tôi like 33 tiếng liên tục. Like từ sáng ngày hôm sau nay tới chiều từ ngày hôm sau. Cái việc đó ông nói tôi nghe rồi, đụng mẹ cái việc đó tôi nói nghe rồi, ông nói tôi nghe rồi. Nhưng mà bây giờ cái vấn đề hiện tại là tôi với ông đang cùng team với nhau cho nên là phải giữ gìn cái sức khỏe và làm việc ổn định nhất có thể, chứ đéo có cái việc là đụng mẹ like từ xa tối đêm qua cho tới sáng hôm nay. Đụng má gặp tôi đứng kế bên ông rồi tôi đấm cho một phát địt con mắt à. Dạ thưa cha đừng có đánh con, khổ quá. Nói tóm gọn là đụng má làm gì thì làm, phải giữ gìn sức khỏe. Tôi thì ông thấy tôi như thế thôi, nhưng mà tôi vẫn có cách để tôi giữ gìn sức khỏe riêng của tôi. Còn ông đụng má ông thức từ tối đi qua tới giờ tôi gặp ông là tôi muốn đấm hẳn vào mặt ông rồi đấy. Thế dễ thương thế này mà đòi đấm xe đâu. Ác độc. Ác cái chó thì do ai? Tôi cũng không có lỗi. Loại chó thì mất à. Không biết LIệN đánh LIệN tôi yêu cầu ông loại bỏ bớt những cái ảnh đi nha, chứ người ta vào server có một số người ta bảo là vào server vào cái lobby thôi mà nó lag thường vào mấy câu vượt không thấy nó lag, nó cực kỳ mượt luôn, mà tại sao không hiểu kiểu chó gì khi mà vào lobby nó lại rất là lag. Cho tôi chơi tôi mượt mà ta. Dạ ông chơi ông mượt nhưng mà những bạn mới yếu người ta. Ủa vậy hả? Gì liên quan tới máy yếu hả? Tôi tưởng đâu liên quan tới server chứ. Tôi tưởng là tôi nghĩ là server nó gánh. Tôi nghĩ là server nó gánh. Server nó gánh thì gánh được đó ông, nhưng mà mấy cái tấm ảnh của ông nó khó mà gánh lắm ông à. Nó nít cô đẹp. Được rồi, sau sự kiện này tôi sẽ tháo ảnh. Nhưng mà trong đó có ảnh gì đâu trời, toàn ảnh bác Hồ. Tháo những tấm ảnh mà không cần thiết đi thôi, còn những tấm ảnh bác Hồ cứ để nguyên đấy. Ok. Còn về cái vấn đề mà ví dụ là cái chỗ mà hướng dẫn sử dụng lệnh rồi ấy thì tôi khuyên ông nên học về cái lệnh là hologram đi. Cái đó nó vừa đẹp, nó vừa kiểu là ok mà nó vừa sao ta? Tôi làm rồi. Nó giống như cái bản tấp money vậy đó. Tôi làm rồi. Bạn làm như nào rồi? Tôi giờ mới làm xong cái phần gọi là lệnh register khi mới vô, tôi thấy có mấy ông mới chơi á, không biết cái lệnh đó để vô server nên tôi để chỗ cái spawn luôn. Đơn giản là bây giờ ha, ông vô cái phần bây giờ ông có muốn việt hóa cái đó lại không? Để tôi chỉ ông luôn. What the? Có thể việt hóa cái register đó lại. Việt hóa chi vậy? Đâu cần việt hóa đâu để không? người Việt người ta dễ đọc. Ủa đâu cần việt hóa đâu không? Cái đó ông chơi server gì ông cũng biết mà. Cái đó là thói quen của người Việt mình luôn rồi đó. Nên là cái đó không cần một việt hóa đâu. Việt hóa xong cái kiểu ta ngớ luôn.
Ủa cái này sao kỳ kỳ, cái này là sao vậy? Thấy không? Giống như hồi trước cái server mang team chẳng hạn, khi người ta vô server người ta chỉ cần sẹt lệnh là DK hoặc là DN. DK tức nghĩa là gì? DK tức nghĩa là đăng ký, DN tức nghĩa là đăng nhập. Đấy. Nó đơn giản nữa thôi. Nghĩ là cái register là nó thân thiện nhất luôn á. Tôi vô server nào nó cũng register hết trơn. Đúng mà. Tôi sẽ chia sẻ cho ông coi cái đống pháo hoa của tôi. Tuy là không dày đặc lắm đâu, nhưng nó vui. Ok. Ít ra cũng có cái để chào đón hùng hậu. Ok. Thôi ông xem được không vậy? Được, đang xem. Tôi giờ mới cho các bạn WNVN 3 ngày sử dụng miễn phí fly. Đâu rồi cái phần ông làm đâu? Ừ, đúng rồi đó. Biết làm rồi đó. F3B. Nhưng mà sao cái chữ gì vàng vàng nó thấp dữ vậy? Chứ để cao bằng cái này thì lọ đó. Để gì hợp lý mà. Nè vô Rồi cái sao nhìn không vô. để Register password rồi tiếp theo là long xong nhé. Chỗ này còn có We or Discord nữa nè. Thay một cái tấm ảnh khác rồi à? Đó, hôm nay sự kiện mà ông nội. Sự kiện sẽ dán cái này để làm sự kiện cho ta vô ta biết cái sự kiện này. Nhìn chung vui phết Đấy, á. như những cái sự như lâu lâu có những cái sự kiện như thế ông có thể dán cái đó được, tôi không bảo gì hết. Nhưng mà ông cứ dán nhiều thứ quá là dễ. Chuẩn bị nghiêng đón đi. Cái gì vậy? Đó, pháo hoa đó. What? Pháo hoa đâu ra vậy? Đây nè. Thấy không? Ồ, trang trọng ghê Ê, nó nghe nè. Hả? Ông lấy cái vô hình đó, ông lấy cái vô hình đó. Cái vô hình. Ừ, cái cũng là cái đó nhưng mà nó gọi là vô hình đấy. Để chi á? Xong rồi ông chụp một cái tấm hình của cái cỏ ấy. Thông minh. Rồi. Được á. Rồi làm đi. Nói làm liền đi cha. Còn nữa. Qua nhà của ta nè. Đó, qua nhà được chào đón liền. Nó có pháo hoa. Welcome. Đó, welcome ghê chưa? Welcome. Nhà nào cũng có chữ welcome hết, Nó nè, nó. Ủa Phan, cái chỗ dậm ở đâu vậy? Đâu có dậm đâu. Ủa vậy sao đi tới người ta coi là có? Thấy không, thấy trên tay tôi cầm gì không? Thấy không? Gì vậy? Thấy không? Cái đó là cái gì? À rồi, hiểu rồi. Hiểu rồi. Đó. Hiểu rồi. Nè. What? Có vụ đó luôn hả? Nè bán trà đá trà đào nè. Ê mà có cần người ta mới vô quán mà ném thẳng cà rốt cho mặt của ta vậy không? Phan, tao nghe cái phần này tao khuyên ông nên gỡ bỏ đi. Tại vì người ta không thể nhặt vật phẩm ở lobby này đâu. Vậy hả? Thiến quá vậy. Thấy cũng vui mà. Thôi, để gì đi. Thẳng vô mặt. Để gì đi cho vui. cho nó hợp lý hóa, cái shop này chứ. Xẹt mà xe đi, xẹt mà. No. Chill. Đấy, ông Công có nhặt được không? Không, do tôi full đồ. What the fuck? Giờ hôm nay có cái vụ này nên là tôi mới nhét này vô nè. Sao không nhét trà sữa vô? Trà sữa hả? Bình sữa tôi đóng tiêu rồi nè, nằm đây nè. Bình sữa ghi là trà sữa. Người ta có nhặt được đâu mà trà sữa. Nếu bắn cho mặt người ta. Hay gì ông làm như thế ấy, hay gì ông làm như tôi đang cô. Hôm nay có anh Niên bảo là ở đây mở cửa cho cái xe nó chặn nữa.
Ông nhìn tôi fit lại cái cái pháo hoa cung sa đô nè. Cái chi? Cái chi? Cái chi đâu rồi? Alo. Ông nhìn tôi fit lại cái pháo hoa cung sa đô nè. Nó đơn giản lắm ông ạ. Ê, ông ơi, khoan ông ơi, cái phần hồi nãy, quay lại cái phần hồi nãy đi, tôi chỉ cho ông cách làm cái này. Vậy. Quay lại cái chỗ mà quăng cái đồ đó ra. Quá trời quá đất rồi. Bây giờ ha, ông sửa cái máy bắn đó, thành một cái lệnh gif. Sửa như nào? Lấy comment lock. Dạ Thêm vô. Cỡ nữa rồi. Chờ xíu. Alo. Alo, tôi nghe. Command block. Sẹt. Đúng rồi, sẹt gif. Sẹt gif tên ông, xong rồi mấy comment block 3. Dạ sao? Cái gì? Tại sao? Ông giờ nè. Giờ ông đặt ngay cái chỗ mà đang bắn đi, cái chỗ mà cái máy đang bắn á. Chỗ này hả? Trời. Cái chỗ nào mà cái máy đang bắn á, chỗ mà để kích hoạt á. Ừ. Cái chỗ mà để kích hoạt cái máy bắn đó đó. Đặt ngay chỗ đó. Đập cái máy bắn đi. Rồi. Đặt khó lên. Rồi, giờ chỉnh thử một cái lệnh đi. Lệnh gif bất cứ một cái gì đó. Gif. Cách ra. A cộng B. A cộng B, B kia kìa. Rồi, đúng không? Rồi ví dụ là Giúp sữa. khói cỏ đi. Giúp sữa đi. Miu. Sữa chẳng hạn. Miu bucket. Nó trà sữa đó. Rồi, cách ra 1. Rồi. Enter. Rồi, ông xóa đồ đi, ông xóa đồ của ông đi, ông coi ông có chưa? Vậy là nó chưa kích hoạt cái khối đấy, cái khối comment lock. Như nào? Bây giờ ông làm kiểu như là giống như là cái redstone á. Redstone kết hợp lại với lại comment lock á. Ví dụ là khi mà ông đi lại gần đúng không? Cái đó nó sẽ phát hiện đúng không? Và khi nó sẽ phát hiện không, nó sẽ kích hoạt cái redstone, và cái đường redstone nó sẽ chạy tới cái comment block. Cái vấn đề là làm sao nói được cái to. Đó là vấn đề phải không? Nó cũng giống như cái máy bắn pháo bông hồi nãy vừa mới đi tới là nó kích hoạt liền luôn á.
Nhưng nó không hoạt động hay sao ơi? Khoan. Tôi nhớ rồi. Sao? Tôi tắt hoạt động comment lock mẹ rồi lấy đéo gì hoạt động. Oh man. Oh man. Damn. Rồi. Là sao? Giờ hả? Ông vô cái phần setting thử rồi. Sàn lệnh setting á. Enter đi. Có cái comment lock nào trong đó không? Đâu? Ông không đi chuột vô sao ông nô được? Đây có comment đọc nào đâu. Oh yeah. Thì ông tắt cái nhạc đi giùm tôi cái. Không có comment. Nói nghe là tắt cái nhạc đi giùm cái ồn quá. Em cứ bật nhỏ lại được rồi bro. Nhạc bật hơi nho bé luôn. Thế bây giờ ra mẹ cái phần web đi. No. Ông qua cái phần web, ông chat với lại cái con chat GPT bên web của tôi á. Trời, giờ phải kiếm lại nữa cái đầu xanh ông thật. Đậu xanh ông. Sảnh đâu? Hello rồi sao? Nãy tôi kêu ông Shadow ông làm lại cái gì ta? Cái bảng top kill, làm top kill với money để ngay chỗ lobby á. Ông kìa, ở đâu không có được. Cái này là cái booking gì đó bị xóa của ông Kishiro không làm được. Làm đéo gì bị xóa, nó vẫn còn đó thôi. Ứng dụng đã gặp sự cố, không mong muốn xử lý yêu cầu của bạn, vui lòng thử lại hoặc điện thoại dẫn viên. Giờ vô đâu? AI nè. Đấy. Chat với nó. Kêu nó bật comment lock lên. Hello, bạn có chim không? Cái gì vậy ba? Nó không trả lời được đâu, nó không trả lời được đâu. Vậy hả? Cái con AI này nó chỉ hỗ trợ kiểu là làm viết code hoặc là sửa code hoặc là ấy thôi. BLOK. Bị sai đánh tả không biết có sao không? Lỗi. Bạn muốn bật comment lock trong game để thực hiện điều này, tôi sẽ gửi lệnh game mod mấy chỗ để chuyển người chơi hiện tại sang chế độ spare to. Sau đó tôi sẽ gửi lệnh sạc game Google comment lock ông pha xe để ẩn thông báo comment lock. Tiếp theo tôi sẽ gửi lệnh gift để cung cấp cho người chơi hiện tại một comment lock. Cuối cùng tôi sẽ gửi lệnh game mod survival để chuyển người chơi hiện tại trở lại chế độ survival. Muốn tiếp tục với các bước này không? Có, hãy giúp tôi. Đúng nha, đúng rồi nha. Hôm nay tôi sẽ làm trò khùng trò điên. What? Không biết điều đó có đúng hay không, nhưng mà tôi chẳng có thể làm gì cả. Nếu như tôi quá nhạt nhẽo trong đám đông đó thì tôi sẽ không có chỗ nào để đứng.
Không biết tiếng Anh nhưng mà nói tiếng Anh đúng rồi. Rồi người ta kêu Hey Haceo, hey Haceo. What's up? Can you say it mẹ mày? What the hell, bro? No, Yeah. I don't know speak. Can you say it mẹ mày? No, bro. Fuck you, gotcha bitch. Yeah. What the fuck, man? Yeah, bro. Oh my god. I like it. Bro. I like it. Yeah. Hey, bro. Hey, Haceo. No, hey. Hey, Haceo, bro. No. Haceo. No, I don't know. Yes. No. Yeah. Nó suy nghĩ gì tới tận 100 giây dữ vậy? Nó đang sửa code á. Khuyến nghị nhấn stop và thử lại. Đừng. Nhấn stop là lỗi đó. Nó đi. Đảm bảo nó chắc nó đang lười biếng á. Chờ đợi sẽ là tất cả. Nó đang lười biếng. Cái này mà để trong shadow, chắc ông nhắm vô thử lại đi. Đúng rồi, cái gì nữa? Hợp lý. Này. Kêu sao làm vậy chứ biết gì đâu. Nói thật là shadow tôi không có, nói chung là nói sao ta, tôi không hoàn toàn tin tưởng cái việc là tôi giao cái đó cho shadow. Ông nhìn nè, hãy nhìn đi. Đây vô. Đây có mấy cái pháo hoa nó bay rồi đó. Ủa sao nó lẹ vậy? Thấy Haceo ghê chưa? Ok, giỏi rồi đó. Trời ơi, tôi mà má ba cái redstone này hồi nhỏ tôi làm miết. Tính ra tin tưởng ông vẫn làm một cái thứ đúng đắn. Đáng gì chứ, bản thân tôi đã tuyệt vời ngay sẵn từ đầu rồi. Chứ không như ai kia. Đang gặp cái vấn đề làm sao để cho pháo hoa này nó vô tận ấy chứ. Vô tận hả? Bắn vô tận luôn. Ý là nó sẽ không hết đạn á. Bắn vô tận đơn giản thôi, ông chỉ cần ông thêm một cái phễu trên đầu ông thêm một cái phễu kế bên cái máy bắn đấy, xong rồi ông thêm một cái rương, ông bỏ đầy một cái rương đấy, bỏ đầy một cái phễu đấy. Thế là bắn vô tận mẹ rồi. Chào mừng đến với Spider SMB. Đủ sao đứng hầu kìa. Yeah, nhưng mà khi mấy người chơi người ta lắc đít con mẹ oh my BC. Nhưng đẹp là được. Welcome to my server Spider SMB. Trời ơi, nó đẹp. Không, cái đó phải hiện ra thêm cái dòng lệnh nữa. Hiện lên kiểu chào mừng bạn đến với Spider SMB. Ê, nếu mình đặt cái comment lock ở đây á, cái người ta nhấn đây nè. Cái nó hiện lên chào mừng đến với Spider SMB. Đủ. Đó. Yeah, comment lock đéo hoạt động. Cũng như không. Ê, có cái đó thiệt nó ngầu lắm luôn á trời. Thích lắm luôn á. Ra ngoài kia bật lên. Nó bật chưa trời. Ra ngoài phần code bật lên. Rồi như nào? Đọc kỹ nha. Đọc kỹ hướng dẫn trước khi sử dụng. Tôi nhìn tôi có hiểu gì đâu mà kỹ. Vô lên trên. Cái đó không quan tâm, cái đó là cái code của nó, không quan tâm. Này hả? Gì? Nó ghi là gì đây? Tôi đã gửi lệnh game Gulet command log em blurred just và gif a cộng b minecraft chấm command log blog gì vào console. Những command log đã được bật và bạn đã nhận được một khối lệnh kiểu tra file server property cho thấy nội dung không đọc được rõ ràng. Bạn muốn tôi ghi đè lại cấu hình để đảm bảo dòng em. Yeah. Bây giờ ông đừng có kêu con ChatGPT nữa, ông qua sẵn bên cái phần tệp đi. Rồi, ông kéo xuống ông kiếm cái phần server profile. Đấy, nó nằm cái cuối đấy. Nè. Bấm vô. Không, rồi, ông vô cái phần code đó đi.
Ông kiếm cái phần nào mà nó có comment lock ấy. Oh my god. Có cả hardcore đó. Nhưng mà hardcore chỉ là chế độ khó thôi. Alright. Cooperation. Ông còn đang like không vậy? Đang like mà. Thế à? Hả? Hả? Có sao không, bro? Không. Không thôi. Má cái comment lock nằm đâu trời? Nhìn kỹ đi. Minecraft server. Ok. Access cho hello file broadcast controller broadcast control objects report link deal difficultly hard and but monitor I'm confused. Cái gì vậy Haceo? Bị gì vậy? Đợi chờ Haceo lên cơ anh em ơi. Nhìn cái đống lệnh này nhìn trông kiểu rối mắt bởi color. Nói không? Vậy đó, vậy kêu Shadow chỉnh đi. Shadow dễ chỉnh lắm, Result. Tôi chỉ kêu ông chỉnh ba cái liên quan tới lệnh trong server thôi chứ chẳng có dám cho ông đụng vô này đâu. Yeah, và tôi nói trước là ông đang có quyền truy cập vào cái web này đấy, cho nên là Tôi có nói với ông rồi là có làm gì kêu anh nói với Kakashi rồi ông có ok rồi đấy. Nói chung là ông cũng nghe lời. Ok. Nghe lời mà đụng má là một phát thôi ha. Chứ ông cũng đâu có dám đụng chạm gì ngu ngu đâu trời. Thử đụng ngu coi, thử đụng ngu một cái thôi. Nè tôi đụng nãy giờ này có sao đâu. Ông đụng thì tôi éo cái nói gì. Không thấy được cái đó rồi. Vậy hả? Không thấy ông nội ơi. Ok. Chúng ta không thấy, chúng ta có thể hỏi ChatGPT. Ok. Ta sao chép được hết đống này được không? Cần cho gì ta? Không, đừng có sao chép, đừng có sao chép, đừng có đụng cái đó. Tại sao không được sao chép? Bạn giúp tôi bật lại phần bật chứ bật đâu rồi. Cho cơm man và lóc có thể hoạt động lại bên chạy lại bên ok. Đâu Ông phải ghi đúng cái thứ, ông phải ghi đúng cái thứ mà ông muốn ghi thì nó mới bắt đầu nó sửa được trong. I don't know. I don't know. Ghi như nào trời? Đang bị chặn. Đó. Ok, server profile thay đổi cấu hình, thay đổi ghi file cấu hình và cần khởi động lại server có hiệu lực. Bạn xác nhận hai việc này trong server profile để bật command lock khởi động lại server sau khi sửa. Ok. Ok, boss nó vẫn tiếp tục suy nghĩ. Và ngồi nói tôi chưa thể sửa an toàn về công cụ server profile, chỉ
Trả về một dòng không thấy nội dung hoặc oh yeah, phần này nè. Nhìn cứ như là Đức Vua đang trở về vậy trời. Đức Vua đã trở về. Bà con bắn pháo hoa dữ quá. Bắn chỗ này công an bắt thấy mẹ. Mùi pháo hoa nồng nặc. Để không cháy nhà được rồi. Cái này ngoài đời mà nó bắn cháy nhà thiệt á. Thiệt hả? Nhà gỗ không mà nó bắn trúng vô nhà nè. Đó, bắn chỗ đó không cháy mới lạ luôn, gỗ không nó bắt lửa cái cháy lụi hết trơn. Tôi có gắn một cái trên đây. Yeah, tôi nghĩ là không cần sửa đâu. Tại sao? Giờ sửa nó gói thêm nữa, dù sao bữa nay cũng tới ngày collab rồi, sửa bậy sai bậy một cái hơi toan nữa. Đợi xong đi. Ta sẽ bắn đồ ăn vào mặt người ta. Ta sẽ có hai ly trà sữa. Trời trời. Bị gì vậy sao? Ông bị gì vậy? Ông bị cái gì vậy? Trời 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 trời. Ê Haceo. Haceo ơi. Ông có biết là tôi viết code được không? Được. Tôi cho ông coi cái này. Đây là chính thứ tôi làm ra. Miễn chạy là được đúng không? Đây là chính thứ tôi làm ra. Từ từ, tôi sẽ cho ông coi chính cái thứ mà tôi làm ra. Tôi sẽ xóa cái thông tin này của nó cái. Đây là cái thứ mà tôi làm ra khi tôi vẫn đam mê code. Đây đỡ hình là Stubasa. Yeah. Stubasa giấc mơ sân cỏ. Tsubasa. Đây là mới đầu là nó chưa có gì đúng không? Rồi sao? Và đây là cái code để tôi hoạt động nó nè. Nhìn đi. Ông định bắn tên lửa vô nhà ai? Không. Cái coi này là tới cuối sẽ biết. Oh no. Đang chạy nha. Hồi nghe cái đùng cái mắc cười. Hồi ca sĩ im lặng cái hiểu rồi. Kêu ông ra tiếng là hiểu rồi. Cái gì ba? Viết code là miễn chạy là làm á. Rồi cái code này nó làm gì đây? Thầy có coi đi. Tức là nãy giờ đang có 10 quả tên lửa nó bắn qua Iran rồi đúng không? Dạ vẫn đang tiếp tục chạy. Đang chạy gì á? Hay là đang chạy mà là một cái con model loli hầu gái? Yeah.
Má KC định Cái này định code AI hầu gái lên vô trong server. No. Ê, má mình mà code được cái quả AI hầu gái trong server kiểu luôn hỗ trợ người chơi, luôn trả lời các câu hỏi thì thôi nhức cái nách. What the fuck? Kiểu người chơi kiểu thắc mắc kiểu không biết cái gì đó, kiểu giới thiệu làm sao để nạp tiền, cái thế là AI hầu gái xuất hiện và trả lời câu hỏi cho bạn ấy. Má cái đó trời ơi nó nhức nhách lắm á ơi, thiệt luôn á. Mình mà làm được cái đó phải nói là cái server mình nó đặc biệt á. Thiết kế model thì cứ để tôi làm cho. Giờ tới cái phần lệnh cuối nè. Không mà có gì làm cái đó thì thiết kế model cứ để tôi làm cho, tôi hơi bị nhức nách cái phần đó luôn. Còn AI ông đây là máy tôi là máy Android, tôi chọn Android. Redmi tôi chọn 5. Đúng không? Phiên bản 14. RAM 8. GB 256. Tèo sẽ giúp cho cái máy mạnh lên nè. Đây là combo nhân vật mà tôi cần dùng. Đây, tôi sẽ chọn số 2. Ok. Còn đây là direct hỗ trợ one shot tới tận 90%. Đây, nhìn thì ra là code chuẩn bị nè. Thì ra là code hack. Ok, giờ kiểu có cái nghịch lý ngộ nè, một ông cha thì code hack nhưng mà vẫn bị hack vô server hack. Không, cái code này không phải là gọi là hack. Code này không phải gọi là hack, code này chỉ gọi là hỗ trợ thôi. Ủa, gì cũng gọi là hack rồi. Giờ ông nhìn nha, bây giờ ông nhìn tôi bắn như thế nào nè. Đây là cái tôi làm ra đây 2 trước. Bây giờ vẫn hoạt động. Free Fire. Lửa chùa. Mẹ. Ông còn đang thấy không? Ông thấy không? Hay à? Cái gì hát? Người nha, đúng không? Đúng không? Cái gì hát? Không có gì. Ông với Shadow mà hợp tác là code ra con ai hậu gái tuyệt vời luôn. Mà chắc chắn là không làm được đâu, tại vì cái đó là cần phải có nguyên một cái hệ thống RAM hơi bị dữ. Đây. Thấy không? Và cái tool tôi đang chạy nó cũng có thể được á. Thấy không? Này. Này. Đây là hỗ trợ one shot direct 90%. Hỗ trợ hả? Này gọi là hack, còn hỗ trợ mẹ gì? Gọi là hack. Đồ nhạy chuẩn 95%. Hỗ trợ direct 90%. Này hack mẹ. Hỗ trợ DPI hỗ trợ quá gì? Anti ban 100%. Thấy không? Toàn đầu không? Này hack rồi. Máu vàng là người nha, máu vàng là người nha. Này là hack rồi. Máu vàng là người nha. Nhưng mà khi nó nhảy lên nè. Đấy, Đang xem video với mức khung hình là 3 khung hình trên giây.
Tôi đang rất là chăm chỉ để xem nó. Ông đang hành tôi đó. Thị lực của tôi. My eye. Thôi tôi không xem đâu, nhìn nhức mắt quá. Xem thế rồi, xem thế. Sao? Hay sao? Cái gì cha lên cơn hả cha? Cái này mà vô tay một ông nào đó mà chuyên về làm nhạc là nó thành một cái box luôn á. Beatbox, beatbox. Đúng rồi. Beatbox, beatbox, beatbox. Trời, dạ trời. Đó là tôi cố nhịn tôi ho đó. Ông đang định làm biến thoát hả? My rap. Ông đang làm beatbox hả? Má đi thi giải beatbox thế giới kiểu lên, cầm mic lên. Hôm nay em sẽ trình bày một bài hát mới. Bài này tên là Ho Lao. Người ta sẽ kiểu what are you doing? Bài này tên là Ho Lao. Chết wow, bài này của bạn Haceo. Bài này của bạn tên là Ho Lao. Thật là tuyệt vời, amazing good job. Thật là chán chứ. Tối nay tôi sẽ beatbox cho mấy người nước ngoài nghe. Okay, what's up guys? What's up? Is not being able to combo properly. This holds a lot of people. Oh my god. Can you sing? Can you sing? Not really a way to punish an opponent's mistakes. Hey, I'm so bad. Not being able to combo basically locks you out of a lot of the higher level sword meta. Tôi tiết lộ cho ông một cái tin này, ông sẽ hơi bị khủng khiếp. Hả? Trong cái nhóm VTuber này có một cái người có cái trình gọi là lâu chi 3 cho tới lâu chi 2. Trình kiếm hả? Tất cả. Tôi sẽ solo trong đó. Bạn đó tên là Miku, người Indonesia. Oh my god, damn. Tôi cái ông đó hả? Cái ông đó ông có đăng cái video cái thao tác của ông nhìn ghê khiếp, bà cố luôn á. Nhìn nó nhanh vãi cực. Nhanh mà cũng chính xác nữa. Tôi có nói với ông là ê, bạn có thể BBB với lại Haceo không? Nói là ok, được thôi. Hôm qua là tôi định kêu ông vô BBB với lại bạn đấy, nhưng mà tôi không thấy ông đâu cả. Ngày hôm qua tôi ngủ cả ngày mà. Thì đấy. Lý do ngủ là gì? Trên đây nóng vãi cực. Nó nóng mức tôi không chịu nổi là không hiểu rồi đấy. Tôi ở ngoài đường tôi còn đéo chịu nổi, nói chi không? Trời, tôi không biết chỗ tôi xa đi ra đường nó thấy nó mát hơn trong phòng á. Còn tôi đi ra đường tôi thấy nó nóng hơn trong nhà. Tôi đi ra đường tôi thấy gió mát rượi như có máy lạnh luôn. Tôi đi ra đường tôi thấy nắng thấy mẹ luôn. Còn tôi ở trong phòng má nó còn hơn cái gì nữa, hơn cái lò sưởi nữa. Yeah, hai chúng ta hoàn toàn đối nghịch nhau. Cái đầu mà. Có khi nào âm dương cách biệt không? Gì? Có khi nào âm dương cách biệt không? Cách con mẹ nó biệt á. Tào lao. Thấy đối nghịch quá trời kìa. Cái chó vậy? Nhom. Nghịch thì sữa. Nhom. Nhâm cái chó gì? Nhom. Mắt I create a lot more space. Dưỡng mặt. Nhom. Dưỡng mặt đó hả? Tôi nghĩ bây giờ mà ông đi mình mà ông đánh giá tôi chắc lên được lâu ti 3.
Tuy nhiên tôi trình độ tôi không tới đó. Lúc mới tập mà không đến để bảo tôi ở mức gọi là lâu tiêu 4 là giữ, HT5 là ok. Bây giờ là tôi combo được luôn rồi đó. Combo tối đa của tôi lên tới 6 lần. Ok. Bây giờ mấy bạn nào mà kiểu gà hơn tôi cái thôi là tôi áp đảo hẳn. Ở mức là có tier đánh sẽ hơi khó xíu. Tôi nghĩ là trình tôi cũng chỉ ở mức là low tier 4. Tại vì tôi đánh khá sòng phẳng với low tier 4, còn ở mức là low tier 3 là hơi mệt. Low tier 3 là bị đối phương nhảy lên đầu, đè đầu cưỡi cổ. My God, man. Tôi éo hiểu sao trình càng cao á, cảm thấy cái người họ càng nặng á. Nóc bắt khó lắm luôn á, nóc bắt không có được. Nóc mà nó cứ đứng khựng cái chỗ đó đó, nó không đi. Bật thiệt chứ. Còn nó quất mình ba dù luôn. Do người ta biết ấy không ơi. Ấy là vậy á, khi mà ông nó bắt người ta đúng không, combo người ta đúng không, người ta sẽ dùng một cái kỹ thuật đó, nghĩa là cái kỹ thuật đó gọi là sao ta, kỹ thuật nhấn cách hoặc là nhấn tới lui, nhấn tới lui, gọi là sao ta, tôi không biết giải thích như nào, nhưng mà người ta sẽ dùng một cái kỹ thuật nào đó để người ta có thể là đứng trụ vững một cái chỗ luôn, tức nghĩa là người ta vẫn sẽ bị văng đi, nhưng mà cái tỷ lệ bị văng đi nó sẽ giảm tận 50% cho tới là 80%. Còn mà học được cái đó là tôi sẽ lên trình nữa. Yeah, và cái đó là tôi sẽ bắt đầu tôi sao chép từ từ. Tôi mới sao chép được cái kỹ thuật dùng rìu của bà Miku, của cái bạn Miku. Vài cả cức. Dạ, ông có muốn thử không? Tôi cho ông thử luôn. Đâu? Tôi chỉ ông luôn. Đâu? Vô game đi, vô game đi. Okay. Hay là trước khi vô game thì ông tắt cái tiếng của cái kênh kia giùm tôi cái. Nhóm. Cái gì vậy? Còn cái kiểu đánh lò cò nữa. Nhâm. Nhưng mà tôi chỉ mới sao chép được cái kỹ thuật của bà Miku thôi. Ông biết ca sĩ Miku đúng không? Dạ. Sao là Việt Nam hả? Việt Nam. Theo một nước ngoài lắc bà cố gì. Ok. Rìu hay là kiếm? Vâng, rìu á. Rìu có không người chơi. Rìu chờ người ta vô. Yeah, không ai vô đâu ơi. Thì cứ chơi rìu đi, cứ bấm rìu đi, từ từ cũng sẽ có người vô. Tôi sẽ thử một trận kiếm để tôi sau trình cho ông xem của hiện tại của tôi. Vậy nhé. Ông biết đánh cái kiểu nhảy lò cò không? Nhưng mà tôi thấy nó không hiệu quả cho lắm. Cái nhảy lò cò đó nếu mà ông biết dùng đúng là nó sẽ hơi bị hiệu quả đó. Nó đẩy người chơi ra hơi bị xa. Ồ. Oh my god, damn. Định sâu trình cho Kakashi xem cái tự nhiên gà hẳn. Đừng lúc nào cũng phải đi qua bên trái. Đừng lúc nào cũng phải đi qua bên phải, đi qua bên trái, đánh, bên phải đánh. Trái phải, ông đang đi thẳng không à. Mà cũng thắng à. Vô lại đi kiếm cái phần nào mà có người chơi rìu á. Hình như là trong đây không có rìu đâu, tôi qua chỗ khác chơi. Kiếm cái phần nào mà có người chơi rìu ấy. Tôi chỉ cho ông cái skill đấy tuy là tôi mới nhìn qua thôi nhưng mà tôi biết cách hoạt động như thế nào rồi. 6, 5, 8, 6, 9.
Kỹ thuật đấy tôi vừa mới nhìn qua hồi hôm qua, chắc cũng tôi nhìn chắc cũng được tầm 4-5 phút gì đấy, xong là vô lại. Xong là tôi đã sao chép được cái kỹ thuật đó rồi. SWOT PP. Sao toàn là Haceo hết kìa. Thì hôm bữa đấy. Server này có ông hả? Không của tôi đâu. Cái server này, cái server tôi trong đánh nhau á. Vậy đó hả? Đúng rồi, cái server này tôi vô đánh nhau á. Nghe nói chuyện mà sắp chết mẹ cho rồi vậy. Ok, ông sẽ kết hợp là cầm khiên. Rìa bên tay trái. Khiên khi mà ông chạy tới. Khi mà ông chạy tới đúng không? Ông nhảy lên, ông đỡ khiên, xong rồi ông kết hợp rìu ông cỏ xuống. Ok, hiểu rồi. Kết hợp cả hai thứ, đỡ khiên, cầm rìu gõ. Rồi, đỡ khiên cầm rìu gõ. Tiếp tục đỡ khiên cầm rìu gõ. Đấy. Đu. Đấy. Ủa, bi vậy? Thấy không? Thấy không? Giờ tôi hiểu lý do tại Thấy sao không? mà cái thằng hôm bữa nó cầm rìu nó quất tôi rồi. Trời ơi. Thấy không? Hiểu chưa? Hiểu rồi, magic vãi chứ. Thấy không? Kỹ thuật tôi mới sao chép được đó. Những cái nét. Đấy. Đúng. Đấy. Đúng. Ubi vãi. Nó không biết kỹ thuật đó là còn lâu nó muốn được tôi. Sao? Kumi hôm qua ông biết Kumi nói gì không? Kumi nói là bả tập BB 5 năm rồi đấy. Ok, cảm ơn thầy Kakachi đã chỉ cho trò được cái trò kêu cực kỳ OP này. Tôi còn sao chép nhiều kỹ thuật nữa nếu mà tôi được coi cái màn của bả. Bắn đi. Ui. Chỉ cần chạy tới đỡ khiên, chạy tới lúc mà ông vẫn còn nhảy lên á, ông đỡ khiên xong rồi ông gõ xuống. Đúng rồi. Trời. Đúng rồi. Trời ơi, quá ngầu. Ngầu dữ vậy, ngầu lắm luôn á. Haceo lại được tiếp thu một kỹ năng mới. Quá đơn giản. Đơn giản mà hiệu quả. Hiệu quả không? Ui. Đỡ khiên rồi gõ. Đúng rồi, đỡ khiên rồi gõ. Đấy. Má vậy thế thôi. Nó mà không biết kỹ thuật này đố đúng được lui. Thì thử nữa coi nó thắng được mình không. Haceo đã trở thành thiên tài BBB. Còn cái kỹ thuật 360 độ nữa nhưng mà nó hơi khó lắm. Kỹ thuật nó làm được gì trời? Quýnh 360 độ gọi là hơi bị ngầu luôn á cha. Cái đó là đầy ngầu thôi hả? Cái đó trừ khi gặp cái đối thủ nào mà nó gà tới mức độ mà chịu kiểu chán đánh luôn á. Ê, nhưng mà ông mà làm được cái kỹ thuật đó người ta gọi là thôi rồi luôn á. Gọi là pro á. Cái lúc mà nó cầm rìu á, là ông không cần đỡ khiên liền đâu. Ông chỉ cần lại gần xong rồi ông quýnh nó thôi. Ông đỡ khiên ông quýnh. Ở biết cái kiểu nó bắt nên support kìa. Đỡ khiên gõ. Đấy. Rồi, chạy tới. Ui. Ủa, cái cung sao xuyên được cái khiên gì hay vậy? Do ông đỡ chậm á, Tôi đỡ trước đó luôn á ba. Yeah. Tôi còn được một máu. Yeah, bro. Rồi, chạy tới. Ôi, chậm quá.
Không, nó có lợi thế hơn tôi nhiều. Tại vì cái đó là tôi vội quá, tôi đánh trước nó. Theo lý là tôi phải chờ nó thả cái khiên ra. Ông nắm bắt được kỹ thuật đó, nhưng mà chưa chắc gì ông đã thành thạo được kỹ thuật đó, bởi vậy ông phải luyện. Khi mà ông bị phát khiên, ông có thể kết hợp kiếm với lại rìu, làm kiếm swap luôn, hoặc là rìu swap kiếm. Khi mà ông kết hợp hai thứ đó lại thì ông sẽ kiểu là tăng đam, số lượng đam sẽ lớn hơn. Nó cũng gọi theo gọi là may swap á. Đấy. Lúc mà nó còn yếu máu, ông có thể kết hợp kiếm để ông gõ, để ông chém tới. Ông nó bắt nó tới. Kiểu trò này nó OP, trò này nó OP vãi. Sao? Ổn không? Khá ok đấy, tuyệt vời. Skill thì sao chép được mà, sao không gọi là ok được? Sao? Hả? Dạ biết lý do tại sao mà tôi không cần học mà tôi vẫn sao chép được chưa? Yeah. Rồi ông biết lý do tại sao mà tôi lại lấy cái biệt danh Kakashi chưa? Tới giờ còn nói nè. Sao? Tới giờ còn nói nè. Yeah, tôi vẫn nói chứ. No, ông đừng nói nữa. Haceo phái rồi, Haceo phái rồi. Là một trận kiếm nào. Có thật, phải chi Shadow mà chịu tập BIDV á, là cái kỹ thuật đó tôi chỉ cho Shadow trước. Ông thì kiểu lý do tại hôm qua tôi không chỉ trong cái kỹ thuật kia là vì tôi đã cực khổ là luyện tập biết bao nhiêu để được ông chỉ cho tôi cái kỹ thuật bí ẩn đó. Tôi không thể nào mà truyền dạy nó một cách đơn giản được. Ông phải thể hiện là ông muốn học, là ông phải học mấy cái kia trước rồi mới tới cái đó. Bây giờ tôi có chỉ trong cái kỹ thuật đó, ông biết học đi chăng nữa, ông biết đi chăng nữa mà ông cũng không chỉ vậy đâu. Nói chứ ông cũng không áp dụng được đâu. Áp dụng được nhưng mà nó đâu có gây ra đam nhiều. Nó cũng như đánh lò cò thôi. Khi mà ông đi á, cái di chuyển của ông đúng không? Ông thấy đối thủ á, người ta đi qua bên tay trái á, thì á ông quẹo qua phải. Còn khi người ta đang đi thẳng á, mà người ta chuẩn bị chém á, thì ông quẹo qua trái hoặc là qua bên phải để người ta thục cái risk của người ta. Ok. Server này cái hit nó bị chậm hơn so với bình thường á. Chứ lại Quýnh cũng đừng có quơ quá, Quýnh có nhắm cái tầm thẳng vô người chơi thôi. Chạy tới nhảy lên quick. Đang bị giác lắc. Đang bị lag. Bị lắc. Giờ Haceo trình lắm rồi đấy nghe. Còn cái kiểu bắn cung 360 độ nữa. Cùng 360 độ hả? Ừ. À 360 độ tôi có bắn con eo su á. Bắn cái su xe tròn rồi bắn. Tới giờ thì đúng rồi, nó giống vậy đó. Còn 18 nha, ngày nữa. Má chơi hay đến cái mức mình sẽ vào ban cái lùn phải lòng. Má quá ghê gớm. Gì trời. Cái skill rìu nó gõ như vậy, còn gì cái quả gọi là kiếm swap rìu nó đâu trời. Kiếm swap rìu Cái đó hôm qua tôi sao chép được là ông biết tại sao lại sao chép không? Tại vì tôi thấy Piku dùng nó bá quá đi. Bá thật á. Kiểu rồi mình nhảy lên đối phương rồi đó mình chặn khiên đối phương cũng đâu phải nóc bắt được mình đâu. Ra là ăn luôn, ăn hẳn luôn.
Với lại ông quýnh ông cũng đừng có gật. Cái tâm cứ đưa cao lên ngay ngực người chơi á. Ok. Quýnh thôi. Ok. Đấy, ông quýnh giống như cái thằng đó vậy đó. Ow, my Như god. cách hồi nãy tôi nói. Thấy không? Ông thấy cái lối di chuyển của nó không? Đấy. Thấy cái lối di chuyển của nó không? Lượng qua lượng lại. Cái gì bảo tôi Âu Trình xong cái đã đợi tôi bị da đen quýnh chiếc wheel. Đúng là quả báo à. Da này đang kinh công từ lúc tối tới giờ rồi đó. Không biết kinh công nó làm gì nữa. Người ta đang ưu tiên mà ông. Da này nó Âu Trình lâu ti ba luôn. Quýnh không lại. Nào bro. Ông có thể kết hợp cái kiểu là cái kiểu skill bữa hổm tôi chỉ á. Cái này là tôi phải đợi chờ khi nó ám sát được nó chứ tôi nhảy lên là nó bắt liền. Khó lắm. Thực ra là tôi chưa có nắm được kỹ đâu. Còn cái kiểu lường ra sau lưng của người chơi quýnh nữa. Cái gì vậy ta? Sáng trời đánh Âu Trình giờ dưới queo nghĩ đánh đi. Gà. Ngồi xem video. Gà. Xem video ngồi ăn luôn. Gà. Sao gà? Sáng tôi quất luôn nguyên cái chuỗi streak 6 lần, phải tức thật. Thật luôn hả? Ừ. Ghê vậy? Tôi có livestream lại mà không? Tôi có thể ngồi lại xem lại livestream của mình á. Thử đi. Ok. Vừa học vừa chơi mà thấy chơi nhiều hơn học. Ok. Sao? Kỹ thuật mới hay sao? Đây nó vừa đơn giản mà nó vừa rất tuyệt vời. Cũng như kỹ thuật cũ của tôi chỉ cho ông thôi. Ok, là bây giờ gửi bắt đầu nha. Không biết làm tôi làm gì không? Nếu mà tôi chịu hồi thì một con rồng. Tôi sẽ hành. Nếu mà Sado từ đầu Sado chịu tập BIDV là cái skill đó tôi sẽ chỉ Sado trước. Chứ không chỉ ông đâu. Thì lúc đầu ông nói là tôi sẽ huấn luyện cho Sado để làm đối thủ của tôi mà. Thì đó. Mà thì tôi nói đó, đời nào ông Sado làm đối thủ của tôi được. Tôi nhìn thấu con người ông mà, tôi biết mà. Tôi chịu hồi, lúc đầu tôi định chịu hồi 3 con rồng, mà con rồng thứ ba bị mấy con rồng còn lại ăn thịt rồi nên là giờ còn có 2 thôi. Cuộc tình đang định làm cuộc tình tay 3 giờ chỉ còn có 2 người. Được rồi, giờ tao với mày sẽ tử chiến một trận để xem ai sẽ là người có cô ấy. Thiệt tối đa là chỉ có chịu hồi có 2 con rồng mà 3 con là coi như là con còn kia mất tiêu. Rồi làm gì có kẻ thứ ba được không? Ừ. Nè, hôm nay là ngồi mò cái redstone nè. Nhìn mặt trông tập trung chứ không? Hai mắt trợn trắng lên nhìn. Bó tay thật sự. Lúc làm thì cũng có thất bại, rồi cũng thành công. Đâu phải thất bại mãi được. Thất bại là mẹ thành công mà. Tất nhiên rồi, miễn là mình chịu cố gắng, mình chịu học tập là được rồi. Đó, như tôi trình độ tôi lớp 2 nè, mà giờ ông thấy trình độ tôi như thế nào? Phải lớp 2 không? Biết có được cái hát đó là hơi bị ghê đấy. Mẹ tôi dành ra hơn 2 tuần không ăn không ngủ ấy. Bản ông biết ông chưa biết đâu, cái bản V1 của tôi hơi bị thất bại đó ba. Tuy là nó thành công về cái mặt là ghim tâm vô đầu người chơi, nhưng mà nó thất bại cái chỗ là bị ban nhiều. Thì con model của tôi nó cũng thất bại tận 7 lần mới xong. Thì đó. Thất bại tận 7 lần. Quá thiệt sự luôn á.
Lần đầu tiên cái bản V1 đó của tôi ấy là nó chỉ mất trong vòng 1 tuần thôi, là chiêu chiêu thôi nha. Lần thứ hai là tôi phải mất 2 tuần đéo ăn đéo ngủ, ngồi suốt trong tiệm net. Ông nghĩ là tôi chi ra 3 triệu để tôi ngồi suốt 2 tuần ở trong tiệm net á. Phải cực. Ừ, thậm chí là không tắm luôn á. Thu hoạch. Gì giờ? Thì đó là thành công nè. Nó bắn vậy được rồi mà mặt vẫn đơ. Xong cười cái đi trời. Không, cái máy này nó không hoạt động. Cái này là do tôi đặt sai cái này nên nó không hoạt động nè. Dạ, ông làm cái cỏ đó, ông che cái đó lại đi. Mà tôi thấy cái kiểu này nhìn trông nó cũng đẹp đó. Không, nó che lại nó sẽ kiểu là bí ẩn hơn. Tự nhiên người ta vô người ta dập lên cái miếng đó, người ta không hiểu đâu ra, tự nhiên pháo hoa nó bắn ra. Nhiều thú vị. Vậy nó sẽ ok hơn. Hồi sẽ cắt cái ảnh nào đó ra. Hay là lấy ảnh. Tôi lấy ảnh có thật tôi gắn vô. Thì lấy what the fuck. Lấy cả ảnh có thật. Gắn vô lấy cái cỏ của mày Minecraft không ơi, chứ lấy cái cỏ thật nhìn nó ra mà giả chân. Ôi mọi người ơi nhìn nè, cỏ thật nè mọi người, cỏ thật trong Minecraft. Cỏ thật biết bắn pháo bông. What the fuck. Có cái cỏ này để bắn pháo bông đó mọi người. Kiểu ta thắc mắc ủa sao bắn được pháo bông vậy? Cái này cái cỏ này nó bắn pháo bông đó mọi người. Cỏ này cỏ bay. Nhớ nhìn cái mặt trong tập trung chứ trời. Vừa ngồi nghe tiếng Anh, vừa ngồi làm cái máy bắn pháo hoa. Rồi giờ ông hiểu lý do tại sao mà tôi với ông có thể làm việc cùng nhau, mà tại sao tôi làm việc cùng Shadow tôi lại cấu gắt với Shadow? Hiểu lý do này sao chưa? Tại vì Haceo quá dễ thương. Không phải là dễ thương mà do là ông chịu học hỏi, ông chịu lắng nghe, ông chịu làm. Tôi thích ở cái phần đấy, còn Shadow thì cứ nhây, cứ hỏi, cứ mò. Nè đây là cách giải quyết cái vụ pháo hoa bắn ở chỗ này nè. Đúng rồi, có cách giải quyết rồi đó. Nếu tôi làm như thế này á, là nó không đơn giản, nó sẽ bắn nó không được đâu, nó sẽ không bắn liền kề được đâu, mà tôi sẽ phải đặt thêm một cái khói ở đây để nó bắn, nó tạo âm thanh cho cái tiếp theo nó bắn theo lần lượt. Hợp lý. Đó. Hợp lý. Để nó bắn qua kia nó sẽ nổ ra tạo ra âm thanh, thì cái tiếp theo nó sẽ bắn nữa. Thế là chúng ta tạo được một cái đoạn bắn theo từng lớp. Đấy, nó bắn theo từng lớp đấy. Hợp lý, ok đấy. Oh, hello Omega. Have you ever yet? Đến chưa? What? Nhạc này giống lên dao vậy? Hả? Nhạc sao giống lên dao vậy? Lên dao là gì? Cái đó là đọc tên là Haceo, Blue Haceo. Để sao Tết này tụi ông gặp không? Nope. Đi. Nope. Tại sao? Không. Thôi gặp ông thông tôi chết. Không cái đéo gì ba, gặp nhau đi chơi net thôi gì đi. Tại vì tôi quá đẹp trai mà. Cha con mẹ gì? Người đẹp trai nhưng e thẹn, không dám gặp ai cả. Fuck. Tôi là hướng nội 100%. Oh my God, man. Tôi có một cái nỗi sợ đó là điện thoại. Còn Discord thì được nhưng mà điện thoại là không bao giờ nghe. Mới học xong môn văn hóa. Vậy tức là ông đã trở nên thân thiện đúng không?
Và đây chính xác là lý do tại sao tôi bấm cái kia nó bắn được. Mấy con ly nước. Giờ còn tiếng Anh và tiếng Nhật. Now it's just English, just Japan. Nhưng mà cái băng chuyền khủng bố của tôi. Nhưng vì băng chuyền chuyền ông thấy cái băng chuyền của Redstone khủng bố của tôi chưa? Nhưng vì cái băng chuyền của ông hết cứu nên là tôi cũng chẳng cứu nổi. nhìn thấy cái băng chuyền đó sao? Nhìn thấy hết cứu nổi luôn. Nhìn thua nên là thôi kệ bỏ nó luôn đi. Ok. Bỏ thì tôi đập đi thôi chứ giờ sao giờ. Nhìn nó nhức mắt lắm mà. Nhức mắt không? Nhìn cái băng chuyền đó tôi nhức mắt không? Nhìn ông cũng chăm chỉ đó. Thì đó. Có thằng nào mà lại làm ra một cái băng chuyền khủng bố vậy không? Qua đi. Beatbox kiểu này ai còn nghe nữa trời. Thay vì dùng nói cái ton phức tạp thì tôi sử dụng đến cái cảm biến âm thanh của con Hoa Đình. Phải lòng thật. Phải chỉ từ đầu tôi nghĩ là kiểu đó là ngon rồi. Làm nó vừa nhanh vừa đơn giản đỡ phức tạp, hiệu quả cao. Từ đầu tôi đang tập trung vô Redstone quá, tôi không nghĩ tới những cái đấy. Người nước ngoài đến chưa? 7 giờ rưỡi mới đến nghe Omega ơi. 7 giờ rưỡi tối. 7 giờ rưỡi tối. Tối. Tưởng 7 giờ rưỡi sáng chứ. 7 giờ rưỡi tối thì người ta sẽ tham quan cái khu của mình. Tới 8 giờ bắt đầu sinh tồn. Ê, ông còn một cái căn nhà cho trang trí, ông cho trang trí nốt đi Haceo. Ok. Đúng rồi. Haceo, tôi có một cái phần này tôi cần ông fit gách. Là cái gì? Cái khu AFK. Cái khu AFK. Bị gì nữa? Dạ. Ôi, áo này còn không ấy đâu. Mà áo trắng dễ lắm chú. Cái khu AFK khi mà người chơi người ta AFK đó, đúng không? Mà người ta ao qua vô lại á thì người ta sẽ bị rớt xuống The Void. Vãi cứt vậy. Cái đó là phải fit ngay chứ. Cái đó phải fit ngay thôi chứ. Thì đó. Giờ vô test thử rồi, test thử nhiều lần rồi coi sao. What are you doing? Hello Trung, welcome to my channel. Rồi, giờ cứ di chuyển một cái vị trí ngẫu nhiên. Rồi ao qua vô lại. Ao qua vô lại. Vẫn không bị. Vậy em đứng ở trung tâm nữa rồi. Với lại tôi đang có một cái ý định là xóa luôn cái khu AFK đó. Tôi xây khu AFK mới. Nhưng mà vẫn có một số người bị nha. Tôi không hiểu. Trên BE sao? BE PC. Bị là phải bị hết chứ sao, có một số người bị là sao trời? Tôi cũng chả biết. Hôm qua tôi có nghe người ta nói, hình như ông Đe hay là ông nào ấy, không nhớ nữa, nhưng mà có người nói là bị như thế. Kể cả cái reward nữa, ông thêm cái lệnh reward đó vô cái phần là B, cái phần đăng nhập á, cái reward đó là cái đăng nhập á, đăng nhập nhận thưởng. Tôi cũng biết thêm cái đó đu. Thêm dễ mà. I had bad news last night. I feel down the em love back. Anh có tin buồn tối qua.
Anh có tin buồn hôm qua em rớt xuống The Void. Tại sao em lại rớt xuống The Void? Em đang đứng Âu ra vô lại vẫn xuống The Void chết. What the hell? Vẫn có người bị á. Sao không bị Nhưng nha? mà tôi chả hiểu bằng một cái thế lực nào đấy. Mà chắc là em đắc tội với khu AFK nên là nó quăng em xuống đồ. Bây giờ có một cách config dễ nhất nè. Haceo. Ông F3 đi, F3 đi, đi ra ngoài cái khu đấy. Đấy là biến thành F3 ấy. Rồi đi ra ngoài. Đấy, giờ ông nhìn nha. Cái chỗ nào mà nó có đường lên á, cái chỗ nào mà có đường lên cho khu FK. Kiếm cái chỗ nào mà cho có đường lên cho khu FK đi. Xong rồi ông đặt ông xây một cái lớp đất ở dưới, một cái lớp đất dày tầm khoảng 3 lớp đất cho tới 4 lớp đất gì đấy. Hey, that's shark. Gọi là một cái nền đất á. Tại sao lại buồn nhỉ? Theo gọi là sẹt lệnh ấy. Xếp lóc ấy, xếp lóc cho nó dày tầm khoảng 3 lớp rồi tạo một cái đường đi lên, tránh cho cái việc người ta bị rơi. Nếu mà người ta bị rơi, người ta sẽ rơi xuống cái lớp đất đấy. Ông đặt sát cái mé rìa luôn, đặt sát cái mé rìa của cái gì ta, quên mẹ rồi. hay gọi là tầng ozone. Đâu, ông chỉ cần úp không là được rồi chứ đâu có cần phải xây như thế trời. Thấp vừa thôi, đừng thấp quá. Alright. Nói rồi. Ok, rồi giờ set lock đi. Đây, canh cho chuẩn nha. Thấp xuống tới nữa cũng được. Tiếp theo. Trời, có cần phải dày tới vậy không? Đừng dày quá. Được rồi, đừng dày quá là lát ấy. Vừa thôi. Set 2. Số 2. Enter. Đúng rồi đấy. Kiểu này rơi. Giờ tạo một cái đường đi lên. Kiểu này rơi là bằng 4 luôn. Kiểu này mà bị gớt nữa thì thôi chịu. Do mọi người đắc tội với lại khu FK thôi. Đúng rồi, em đã đắc tội thần linh ở đây. Kể tên rồi, người mà Haceo thích nhất. Haceo thích nhất hả? Hả? Giờ ví dụ nha. Ông bị gớt xuống đó, xong rồi ông phải có cái đường đi lên. Bạn kia té thì tôi chỉ thấy buồn cười thôi. Anh biết sao em group đó có Elijah và pháo hoa và em bị vô là bắt tải gói tài nguyên nên không bay được, chết mất đồ cây cái gói tài nguyên vãi. Cái đó là phải có em à, cái đó bắt buộc là phải vậy mà tại sao em lại thoát ra vô lại mà nói chứ cũng hơi đen cho em là em gơi. Đó cũng giờ em đang bay thôi em ơi. Em ghen nha. Không cần tạo đường đi lên đó sao ơi. Để như thế thôi. Nếu mà người ta có gớt thì người ta sạc AFK lại. Ok. Chỉ để cái chỗ cho người ta đừng có bị gớt thôi. Để người ta gớt xuống đây và bụp. Chào mừng bạn đến với thế giới dưới đáy xã hội. Đây là phi thuyền nè mọi người. Chiếc phi thuyền chuẩn bị cất cánh mà bị bỏ lừa lại đây. Mai mốt nó sẽ không còn phi thuyền này nữa. Ok, tôi sẽ xây vô cái cây các bạn sinh tồn đây nha. Được rồi. Ê, 6 nguyên khu FK đi. Làm một cái khu làm một cái chỗ bắt cua không? Làm chỗ khác đi ông ơi. What the?
Ông làm cái gì vậy? Làm cho họ cái cây để họ đi sinh tồn. Cái cây này hơi lạ nha. Nó có cái cây sinh tồn rồi đấy. Cái cây này hơi lạ nha. Tôi sẽ giả bộ như là đã có người từng sống ở đây. Sự thật là Kỳ ở trong server Spanish SMB. Bỏ vô đây mấy cục than. Bỏ vô đây mấy cục than với cục thịt nữa hợp lý luôn. Nhưng cây khi có cánh với pháo mà éo làm được gì. Tốn cái cánh với pháo hoa quá. Thế còn ghét nhất. Kệ tên người mà Haceo thích nhất. Thế còn ghét nhất. Tôi bảo tôi thích ai đó rồi mấy người bảo tôi gây sao? Méo. What the fuck? Hết ca ca sơi. No way. Yeah, ấy hết sao? Mà ông thấy những cái mà tôi ghi thì ông thấy nó đúng không? Đúng. Cái xu đó là cái thứ server nào cũng vậy cho luôn á, 10 xu tương đương với giá là 10.000. Mà tự nhiên kêu giảm số xu hoặc là kêu khi người ganh tăng xu. Ủa chẳng khác nào mình cho xu free người ta. Kiểu mình chỉ có thể làm được tới mức gọi là mỗi ngày mà bạn đó đăng nhập thì tặng thêm 5 xu thôi chứ. Không có luôn đâu. Cassie đổi ý hả? Không có luôn đâu. Đăng nhập vô có cái nick á, đăng nhập vô chỉ một là có tiền, hai là có vật phẩm thôi. Chứ không có cái vụ mà cho xu đâu. Cái chi cho ý vui. Chắc là Shadow quà thôi. Shadow à, Shadow không có cùng chung lý tưởng với tôi. Để cho họ cái bánh. Có cái để họ để nhìn. Giờ tôi ước gì có ông nào đó bị lỗi cái đó rồi gớt xuống đây cái thấy. Ui. Nhìn trông vui vãi. Được rồi, tôi sẽ bỏ mấy cái đồ chơi vô đây cho họ sữa để uống nè. Nhưng mà họ đâu mở rương được đâu. Ha. Kệ đi. Ngáo. Thiếu cái giường. Cái giường nữa là chúng ta sẽ có được. Được rồi. Dành cho những anh em nào manly. What the fuck? Oh my god, bro. Ê, Haceo, ông có thể giúp tôi một việc được không? Ông vô lại card chính của tôi. Rồi chính con để đi nút con lợn này hả? Không, đi vô ông vô card chính của tôi để card chính tôi nó không bị lỗi đó. Nó đang bị lỗi cái phần là bạn không thể vào khi đang ở chế độ bay. Đây là heo ba nè. Tôi cho heo ba lên bàn thờ ngồi đi. Phải cho nó mồ côi. Ông cầm dừa ông đập đó hả? Đúng rồi. Bố. Thôi cho nó mồ côi mẹ luôn. Mẹ ơi. Mẹ sao vậy? Yeah, giờ mày hãy sống một mình đi. Nó hãy sống tự lập ngay bây giờ đi. Mẹ tao chết rồi, tao phải đi. Mày nhìn cái gì? Mày đi ra chỗ khác. Má đồ ác độc. Bất dạy. Giờ mày mồ côi rồi con à. Sống vui vẻ chứ. Nhìn cái chó gì? Bác xe bác chào. Kiểu này không thét. Mà anh ơi, giờ pháo hoa cánh cứng của em tính sao hép kiếm khổ quá. Ý em nói là banh cho em lại đúng không? Thì em cứ bảo là bác là cho em đi. Cứ lòng vòng mẹ vô game nhanh lên. Mình đã ghi kìa. Tới bé qua bà đó. Ôi chao, giống tôi thế nhỉ. Haceo nhìn vậy còn nhìn dễ thương ấy chứ. Tôi chỉ cho họ gọi là không được đoàn tụ nhau thôi. Ôi ôi. Bà này bà chơi cái what the fuck? What? Trời.
cái gì vậy? Trời. Ê. Gì? Ê. Gì? Đừng có nói bà này bà định ở luôn ở trong đây luôn nha. Gì vậy? Trời, bà say quá kìa. Trời ơi. Như bà đang có một cái dự định xây một cái gì đó khủng bố hay sao ấy. Thành phố đó. Hello, Golden Master, welcome back to my channel. Where is Colat hả? Okay. In at 70. Là nhầm. 7:30 p.m. We collab with 20 VTuber on world. Ê, mà bà này bà mấy ngàn sub mà bà like trong server này thì thôi luôn ấy. Tôi thấy bà lâu bà hay like trong server này nhiều ấy. Bạn này lại hơi bị nhiều luôn ấy. Ê ơi. Hên em mặc giáp vàng chứ không phải netherite nên mắc cánh thôi. Ê, con gồng nó đang cạp kìa, con nào đang cạp. Sau lưng. Rồi mình tay trái, tay phải. Ô, moi đâu ra cái đầu gồng này vậy? Bà đây là kẻ giật gồng à. Bà xây một cái thủy cung trong đây luôn, what the fuck. Ê ơi, bà xây kìa. Lòng spawn. Hello Nguyễn Thủy. Hello Nguyễn Trần Nhật Thủy. Em chào anh chào em. Ask who call. Ê, đi lên trên thử coi bà xây cái gì cho ở phía trên vậy. Wow. Em vô server rồi. Ok em. Ông chỉ cần lấy cánh xong rồi ông lấy cái đó ông kiểm tra kho đồ người chơi xong rồi ông vứt ra thôi. Không có công phải tới tới. What? Ê. Ca anh đao. Đây là tàu tàu địa ngầm hay là tàu siêu tốc đây? Tao phải thử. Phải đây. Hơi chậm nha. Đang đi từ từ. Gặn. Tàu lượng siêu tốc này hơi phèo. Chắc bảo thiếu tài nguyên. Dừng lại. Dừng. No. Không có thắng. Người ta đang say mà. Này thắng bằng chân rồi, khổ quá. For life. Sao biết. Tu. Nếu chơi xong trả lại cho ta. Thấy tôi tốt không? Có tốt luôn. Đây, bà đang xây cái đường này nè. Trời, bà định thà làm nguyên một cái quả. Ui, có chỗ dừng chân luôn kìa. Đu. Ôi má, mình mà làm một cái bản mod tàu những cái đoàn tàu vô đây cho bả nữa thôi luôn. Nhức cái nách. Ôi kỳ công vãi. Ai ơi. Xây cái này hơi bị nản chí luôn á. What the fuck, bả xây kìa. Ồ, biết định kết nối với ai đây? Khởi động lại server để đảm bảo login hoạt động ổn định. Bữa nay trốn hơi lâu. Chào em. Đường sắt thống nhất à? Tóm lại là giờ phải làm cái gì? Em vô server rồi hả em? Được rồi á. Anh sẽ giúp em. Ủa, đây mà VIP là ganh của ai vậy? Cái đó là tôi cho ông mượn cái fly 3 ngày đó. Gói sử dụng 3 ngày. Tôi không có cách nào cả nên là tôi sử dụng cái ganh đó để cho ông 3. Sao ông không bảo tôi? Sao không bảo tôi? Đâu ngủ mẹ gần đâu nữa bảo không?
Sao nãy giờ không nói tôi? Nãy giờ tự nhiên tôi quên. Tôi định nói ông mà tại vì ông nói hăng quá nên tôi quên luôn. Isn't there one page you can read over and over again? Is the time for you mau? Có một câu mà nhai đi nhai lại không nói mồm mỗi mồm mà. Newton có định luật vạn vật hấp dẫn, còn em thì vạn vật put the void. What the fuck? Bây giờ ơi cánh Elycha đâu rồi? Elycha Lê em. Được rồi em chỉ có mọi cách Elycha thôi đúng không? Lệnh á. Lệnh kho đồ người chơi. Như nào? Kho đồ hả? In gì không tao biết nha. Invoice. Đây chính là cái cánh của em. Có gì em enchant đi nhá. Tại anh lười. Inventory. Gì vậy? Cái gì vậy nha? Đứa con này làm gì đây? Hai. Ông đó cũng là VTuber đấy không? Vậy hả? Ừ. Sao không cấp cho ông cái rank VTuber vậy? Có ganh VTuber đồng cấp. Ở VTuber là ganh gì không? Ganh YouTuber và ganh VTuber. Ganh VTuber chưa có. Hiệu luật từ. Không sao, có sách tu sửa với chậm học rồi. Ok em. Làm riêng ra. Vì mà riêng ra. Nói person. Rồi, lúc đầu tôi nhìn cái em màu VIP nhìn trông cũng hơi xấu nhưng mà giờ sao nhìn thấy nó cũng là lạ. Nhìn trông cũng thú vị phết, nhìn đặc biệt phải. Có cái là ông Haceo cũng thích cái màu đen hay sao, cái O'Neil nó giờ thành màu đen luôn kìa. Nhìn đắt mà chiếc vãi. Từ O'Neil nhìn trông hơi mờ. Nhưng được cái chữ O'Neil khi này nó gánh hết rồi. Oh. Ê Haceo. Hả? Haceo ơi. Hả? Giờ ông thử ông xóa ốp của ông. Xong rồi tôi thêm cái lệnh fly này trong 30 phút. Alright. Haceoyti. Fly sẽ hết hạn sau 23 giờ. Đó là nếu mà bây giờ cho người ta dùng gói 3 ngày làm từ ngày nào tới ngày nào đây? Right. 16 đến ngày 19. Ok, rồi. Ngày 19 tháng 5 vào lúc 8 giờ rưỡi là hết hạn. 19 tháng 5 8 rưỡi hết hạn là 72 tiếng luôn đó. Make it chip. Oh what the. Ui một con làng. Tôi đã cứu mấy một con làng rồi mọi người ơi. Lần đầu tiên
Trái thanh long có trong mì tôm. Cái gì vậy cha? Mì thanh long mang bao nồi nhớ. Dậy đi. Đi làm đi, đi làm đi. Ủa? What? Ok. Ê Canxi ơi. Hả? Tôi thấy cái pháo hoa này nó có cái gì đó tạo ra một cái niềm vui á. Kiểu là tôi chết rồi á. Nãy tôi vừa mới chết nhảm vào cờ lờ xong cái đi đây cái lướt cái đạp chúng không bắn lên trời nhìn cho mình ngầu quá đấy. Làm ông kêu đăng nhập cái gì từ từ. Nữa mình làm series sinh tồn bình thường đó nha, không có tham gia chơi bình thường như tôi. Ok, rồi bây giờ ông tự xóa ông đi, xem ông file được không? Xóa bây giờ mà. Rồi file thử rồi. Ủa? Yeah, bye nè. Chỉ có hiệu lực trong từ đây tới ngày 19. Ok. Rồi, giờ ông cho bạn đó xuống anh member bình thường đi. Đang không có quyền ốp đúng không? Tôi có ốp chưa? Đang không có quyền ốp đúng không? Đúng rồi. Ok. Đợi xíu. Are you ready? Không chịu bảo tôi một tiếng, tôi chỉ cho ông config cái phần đó luôn. Tại gì? Yeah. Ôi tôi công nhận lần này thôi nha. Lần này thôi nha, lần sau tự ý làm nữa. Tôi... Con Pia này đánh tấn công tôi. Đừng lại đây. Ready go. Đây là hình ảnh người Nga đang đi quýnh lộn với gấu. Có chắc. Tôi quýnh nó xuống biển luôn rồi. Ready go. Lên. Gì cha? Viết là sao? Nhầm sạc LB. Là B chứ. B S U S E Orange. Gì mà tự hai tên vậy? Parent member. Cứ ghi clear là được. No. Well. Ok. Rồi, tao tắt lại coi. Tắt lên. Rồi. Alright. Giờ cái bạn đó tắt file xong rồi xẹp file lại.
Haceo mà tốc độ. Mình vẫn fly được bình thường đúng không? Ok. Không dùng được nữa. What? Cứ xẹt fly lại. Hết quyền sử dụng. Tèo. À nãy tôi canh owner. À bảo sao? Ông cà lê ganh ông đi. What the heck? No. Quay đầu lại. Ôi. Quay đầu lại đó, nó có tuột. Rồi shut up đi. Quay đầu lại đó Môn. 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 Quay đầu lại, quay đầu lên. No. Mất quyền rồi đúng không? Còn bay được không? Mất quyền rồi. Còn bay được không? Sang chế độ sinh tồn. Ông chỉnh cho tôi sang chế độ sinh tồn đi. Ừ. Admin đâu đi đó đít. À. Bạn không có quyền sử dụng lệnh bay. No. Ok. Để tôi tiếp. Kìa Haceo. Haceo chết đuối thật. Quái không sinh ra. Ông làm cái máy farm sai rồi ông ơi. Ông làm mấy farm sai rồi cơ. Đâu có như thế. Cassie đang để cho Haceo bơi lượt ở dưới dòng sông. Haceo sẽ hóa 1000 tiên cá bơi dưới dòng sông. Dòng sông xanh mát. Rưỡi. Fly lại đi. Fly lại đi. Only I can fly. Được nè. Ok. Zombie chết đuối.
Cô Nông Hamigi Nagi Haceo Dragon Gamer. Có lại quyền ớp rồi đó. Siêu đang rơi. Rồi ông kêu bạn test lại coi được chưa? Ông kêu bạn test lại coi được chưa? Được kìa. Ok, xong. Hiệu lực từ đây tới ngày 19. Có gì ông thông báo cho người ta tiếng. Tôi thông báo lúc sáng sớm rồi. Rồi. Ê, kiểu như đang ba chiêu chiêu cái hết hiệu lực cái. Yeah. Đồ free thôi em ơi, đồ free mà. Dòng anh khát vậy. Hello Nhuy. Dòng anh khát à em. Why don't you talk a day of then your side? Ốm sao anh không nghỉ vậy? Tại vì anh có niềm đam mê em nhòe. Với cả ngày hôm nay là sắp gặp được người nổi tiếng rồi nên là anh phải chuẩn bị đồ chứ em ơi. Tối nay là chúng ta được gặp người nổi tiếng. Quả chi là tuyệt vời. Tính ra server có mấy người khác mở là không có người nổi tiếng vô luôn á. Có cái nịt á. Nhà hát nha có quan hệ từ trước. Má lúc tôi vẽ model cái rồi cụ Tema mời tôi vô cái nhóm VTuber. Đó là một team tên là Lumilis. Đó. Tại lý do là sao mời là vì thấy cái kiểu phong cách model của tôi theo kiểu gọi là nó vũ trụ, theo phong cách vũ trụ nó đúng với phong cách của Lumilis á. Đâu mời tôi vô. Đấy, từ đó tôi quen biết được với Rika, Sion rồi mấy cái VTuber này. Đấy. Rồi sau đó là từ từ tôi mời. Thấy là mấy cái chữ welcome thấy nó nhìn được hơn á. Welcome. Chào mừng. Hello Golden Master. Chuẩn bị tiếp khách quý. Nè anh em nhìn nha. Anh em chuẩn bị nhìn nha. Anh em chuẩn bị nhìn nha. Anh nhìn nè. Thấy gì chưa? Thấy hoành tráng lề chưa anh em? Hoành tráng lề chưa? Anh em nhồi. Yeah, ông lên để cái chỗ áp lực đó thành một cái cảm biến. Để cái khối cảm biến ngay giữa là được. VIP. Ôi dừng anh, chỗ này bọn anh xây hả? Đúng rồi, em chỉ có mọi Kakashi xây thôi. Nô lệ Kakashi. Nô lệ Kakashi. Để ngay giữa thôi. Để ngay giữa là được. Không biết lý do tại sao, tôi biết tại sao tôi không dùng cái đó không? Sao? Tại vì pháo hoa nó sẽ bắn liên tục. Tại vì di chuyển một bước thôi là nó bắn. Bạn thấy không? Bắn tùm lum tùm la luôn. Bắn cứ như là chờ vị vua đó về vậy á. Ủa sao hết hoạt động rồi? Chết sao bông? Oh man, không nhạy cho lắm nha. Nó không có nhạy ông ơi. Nó không có nhạy. Vậy thôi làm bằng bây giờ như này. Giờ nó có cách này. Ông what the fuck? Tiếng game ồn quá. Bắt bé lại tí. Với lại làm tắt luôn cả cái video đi. Cái video nghe nó ồn luôn ấy. Nhớ là ông có thể là dặn cái tiếng livestream của tôi bé là được mà ông nội. Nha. Wow. Tôi thích ngồi tôi nghe vậy chứ ông đưa vật nhỏ lại. Anh em vô nhớ thăm bác nha mọi người. Nè, đời nhớ ông Bác Hồ vĩ đại. Độc lập, tự do, hạnh phúc.
5 điều bắt hồ dày. Đúng là tôi thật đúng đắn khi mà thêm những cái này vô mà. Nói đúng hơn là vì tôi thích. Yeah. Giờ này, bây giờ này, ông tắt cái cảm biến đó đi. Để tôi thử cách khác coi, tôi nhét thêm nhiều vô thử coi xem như nào. Nhét nhiều vô nữa sẽ bị nói liên tục. Có gì hả? Ừ. Mấy cái lặp đi lặp lại. Liên tục. Thử coi. Không được đâu. Nó chậm quá à, nó không có cảm biến được. Giờ như này. Bây giờ này, từ từ đó, ông nói lại cái đó đi. Cái đó là đi. Rồi, bây giờ ông vô cái phần redstone đi. Ông thấy cái dây móc 7 không? Móc dây 7, cái móc dây 7. Cái hình mà cái giống cái chìa khóa á. Ừ, đó, lấy cái đó, lấy một cái tơ nữa, lấy một cái tơ nhện nữa. Rồi, ông đặt cái móc dây 7 hai bên. Đừng có đặt cao quá, đặt thấp thôi. Rồi. Đặt kia cái nữa. Rồi nói. Đặt lóc ở dưới, đặt lóc phía bên dưới luôn, đặt lóc phía bên dưới luôn. Ông đi xuống dưới, ông đi xuống ông sao chép cái lóc của nó. Rồi. Nó vẫn chưa kích hoạt đúng không? Alright. Giờ ông đập ngay cái góc kia của nó đi. Đúng rồi, cái góc đó luôn. Rồi, sao ta? Thôi Ông dùng mẹ cách cũ đi. Ông dùng mẹ cách cũ đi cho nó lẹ. Cũ đi. Mẹ phức phiền phức quá. What the fuck vàng. Ừ, cho vàng cho ngầu. Có nhà vua đã tới. Hư mẹ rồi. Chán gì trời. Ủa, đây là tấm vàng này không làm được hả? Phế vậy. Vàng nó không dập được. Ê Phan, người ta đâu có quyền ốp đâu mà người ta dập. Ủa? Alright. Ông thử xấu điều ốp của tôi rồi. Yeah. Ông xấu điều ốp của tôi đi. Ông tự xóa đi. Thật là vô nghĩa. Tao chỉ riêng cái này là không làm được. Yeah bro. Vậy là giờ chỉ có cái tấm âm thanh nữa hả ta? Để coi. Nếu chỉ còn cách đó thôi chịu rồi. Ok được rồi. Chốt điều. Cho tôi lại quyền up đi. Cho tôi được quyền up đi. Gà. Tôi không gà. Tôi chỉ thiếu kiến thức thôi. Gà. Tôi không có gà. Gà. Nhanh lên. Lè cái tay, dâng cái chân, lè cái đít lên. Quyền ớt của tôi đâu? Quyền ớt của tôi đâu? Cái chi? Cái chi bỏ rơi tôi rồi mọi người ơi. Tôi sẽ đi chơi với người ta. Tại sao không tự lên trang web ông up đi? Tôi biết đâu.
Phát đầu. Đơn giản. Get me gì? Vô tập cái cơ học rìu đi kìa. Mẹ. Fuck. Vô mày. Có tranh giành người chơi của tiêu. Ông canh lúc mà người ta quýnh nó một hết á, ông chuẩn bị đáp xuống, ông quýnh ngược lại người ta. Wow. Alright. Ủa còn không máu không chết là sao? Tôi đánh cô trúng đồ chết. Nó kiểu 0,1 máu á. Cũng có cái vụ đó nữa. What the fuck, có luôn à? Ừ. Nghĩa là quick down. Ở bên này robot thì tôi chuộng cái nóc bách hơn. Nghĩa là quick bằng cuối. Rồi. Đừng có lên đi tới lui, một khi đấy rồi thì đi tới không à, chứ không có đi lui. Ông chơi cái đó là ông phải đi tới, ông đi tới lui là ông dễ bị giết lắm. Chỉ đi tới và lượng qua lượng lại thôi, chứ không có việc mà đi lui. Giờ mới đi tới là quẹo qua bên trái liền, quẹo qua bên trái hoặc là quẹo qua bên phải liền. Yeah, ông lại thua. Fuck you. Yeah. Chat second, chat delay. Oh man. Test background opacity. Line. Ok, cho nó ngắn lại. Dài quá. Chat delay, chat test size. Chat test opacity. Đó là chat đậm hoặc là chat mờ. Chat Chat ngắn hoặc là chat dài. Nha, giờ còn chút xíu luôn. Thằng da đen này, vô đi chơi tao mày. Nó da trắng mà. Da vàng. Wow, là phải giữ rồi. Có cái chim như bay nữa. Cơ. Haceo bất lực rồi. Đó là kiểu quýnh lò cò đó không? Em muốn solo em cứ vô đây. Tạo em đang rảnh. Quá là hỗn loạn. Giờ này kinh công sáng giờ chưa nghỉ. Vô. Yeah, Haceo lại bị hấp diêm nữa nè. Lò cò chạy tới. Lò cò chạy tới xong rồi nhảy quýnh. Ông có tưởng tượng ông đang lò cò như thế nào thì ông chơi trong game y chang vậy. Cái phương pháp đó có cái lần mà tôi BBB với ông là tôi có dùng rồi đấy, ông không nhớ hả? Cái lần mà đấu 200 trận đấy.
Góc này luôn nè. Lâu chi năm nè, để tôi quýnh hai bạn được lâu chi năm không nha. Nhảy lên chém, ông nhảy lên gồm chém, ông nhảy lên gồm chém. Nhảy lên chém, nhảy lên chém. Yeah, tâm ông hơi loạn. Are you kidding me? Rao. Haceo đã lên được lâu thứ 5. Admin sao rồi hả? Gì đâu, má nó bù tựa kìa. No, damn it. Đấy. Hết thôi. Hết thôi. Chỉ có thiết thôi. Chỉ có thiết thôi. Gì đi mày? Chết đi. Cái thằng đen như Shadow. Không có tiêu rồi, chạy à? Ơ. Kìa. Qua đây mày. Ok. Nó đang chạy đâu quýnh. Vô. Qua đây. Ok. Let's go. Dạo hả? Dạo hả? Break down, đúng rồi. Anh này chơi theo kiểu của anh này chơi theo kiểu của Kakashi. À để tôi gạ chứ con này kìa. Má anh này có cái đó mà gạ kiểu gì nổi. Thiệt, vô đây tôi thấy có mấy hành niên đúng, tôi thấy mấy hành niên đúng rảnh luôn á. Nó chơi cái phóng lợn nó lụi không cái một là ông đi luôn á. À, thắng con này thôi nha, lô thứ 2, lô thứ 3 nè. Không ăn được đâu. Nhưng mà tôi đã đánh rồi thì ông đừng có nói nữa. Kìa, quá. Chết. Đạt quá. Cũng sắp chạm được mức lô thứ 3 rồi. Em cứ ghi là vngrab.asia. Em chắc em biết ghi grab đúng không? Cậu này đang đi tìm người đánh. Nãy tao mới thua mày đúng không? Vậy là cò quýnh. Đừng có quơ cái tâm. Cái tâm lúc nào cũng phải vậy. Có thể chịu chuẩn không có được quơ cái tâm. Cái thằng này nó âm gì đâu mà khó chịu chứ bay. Nên tôi quýnh kiểu lò cò đó. Không biết kiểu lò cò là kiểu gì đâu, thấy nó còn đứng chụp yên có một chỗ rồi. Nó quýnh kiểu lò cò là kiểu khác, kiểu ấy ông ơi. Ai không, tôi có biết ai là gì đâu. để tôi gửi trong cái video này ông coi. Ok. Chứ là nói đừng có bất lực quá. Vô đây này. What the, nhìn mang táo nè. Dạ câu đã sai. What the, má tiếng Nhật giống với lại tiếng Việt giống nhau. Có luôn á. Gửi chưa giờ. Từ từ. Ôi, kênh mình lên được 149 follow rồi. Ngon. Mới hôm qua 140 follow, nay là được 9 follow. Tuyệt vời.
Đâu rồi, để tôi kiếm đã. Tìm năm mà, tìm năm phục đánh với tôi. Tìm năm đánh với lại. Đâu rồi ta? À đây rồi. Người đã truyền dạy cho tôi. Người mà tôi đã sao chép được. Coi đi, tôi gửi đã. Ok, mình có lợi thế hơn mà sao mình đâm ra cao hơn mình đi. Ui gà. What the hell. Hay đó. Hiểu đó. TikTok. Không phải học ở BIDV 120. Thủ thuật này sẽ khiến cho đối thủ không thể nào chạm vào được bạn. Cách để chơi được thủ thuật này rất là đơn giản. Các bạn chỉ cần W sau đó click rồi cứ lặp đi lặp lại như vậy là các bạn có thể combo được đối thủ. Jump Reset là một trong những mèo cực kỳ hữu dụng ở trong Minecraft BIDV 120. Mèo này sẽ giúp cho bạn anti crossback khi mà đối thủ không thể nào đánh bạn văng xa ra được. Để sử dụng mèo này rất là đơn giản. Khi mà đối thủ của bạn đánh, hãy nhấn nhảy ngay lúc đó, rồi các bạn sẽ không thể nào bị đánh văng xa ra được. Còn đây là cách đánh nếu như các bạn không sử dụng Jump Reset. Jump combo là một trong những mẹo sẽ giúp cho bạn giữ khoảng cách với đối thủ rất là tốt. Đây là mẹo được cùng dồn giữa W, S, Tab và nhảy. Để sử dụng mẹo này các bạn cần phải bấm nút W cùng với nút nhảy, sau đó Tab rồi đến S. Mẹo này thực sự rất tốt ở trong PvP. Tuy khá là khó học nhưng mà nó tốt hơn cả W Tab nữa. Tiếp theo đó chính là nhảy lờ. Nghe nó khá là lạ nhưng mà đây là cách nào mà nó hoạt động. Nhảy lờ sẽ giúp cho bạn lấy được hit đầu tiên cực kỳ là dễ dàng hơn là W Tab. Đầu tiên khi mà các bạn vào, các bạn hãy thả W, sau đó bấm cả click lên cả nhảy cùng một lúc, và mẹo này sẽ khiến cho đối thủ rất là bất ngờ và không kịp trở tay. Nó cũng giống như trong trường hợp này vậy. Tiếp theo đó chính là thủ thuật văng thuốc. Mình thấy có rất nhiều bạn văng thuốc thẳng xuống dưới chân, nhưng mà các bạn đừng làm như vậy, bởi vì khi mà các bạn làm như vậy thì thời gian đổ thuốc nó sẽ không chuẩn. Ví dụ ở đây là 1 phút 19 giây chẳng hạn. Thay vào đó hãy văng thuốc lên trên đầu, thời gian nó sẽ chuẩn hơn rất là nhiều, là 1 phút 30 giây. Hoặc các bạn cũng có thể sit xuống để ném thuốc, thời gian nó cũng gần như vậy. Nó sẽ giúp bạn có thêm một chút lợi thế ở trong con bát đó. Tiếp theo đó chính là crit không cần nhảy. Mèo này sẽ giúp cho các bạn trade hit với đối thủ rất là tốt. Các bạn không cần phải nhảy lên mà vẫn có thể crit hit được. Để sử dụng mèo này các bạn cần phải để đối thủ đánh bạn đầu tiên. Tiếp đó là các bạn tap ngay sau khi các bạn bị rơi xuống. Các bạn phải canh timing cực chuẩn khi mà các bạn chuẩn bị rơi xuống đất thì các bạn hãy tap một lần. Và đây là trong trường hợp nếu như các bạn trade hit tốt hơn đối thủ. Ngay sau khi đối thủ bế totem thì chúng ta sẽ liên tục crit hit vào đối thủ, khiến cho đối phương không thể nào phản ứng. Recap sẽ là một mèo giúp cho bạn cứu sống bạn khi bạn còn rất là ít máu. Như các bạn thấy ở đây, máu mình khi mà xuống 30% máu thì mình sẽ recap liên tục, và chính vì điều này mà nó sẽ khiến cho máu của mình quay trở lại như ban đầu. Nó sẽ là một mèo rất tốt để giúp bạn chống cự khi mà các bạn sắp chết. Liệu các bạn có biết rằng tốc độ cũng ảnh hưởng rất lớn ở trong Minecraft PvP hay không? Đúng vậy đấy, ở trong Minecraft PvP ai nhanh hơn sẽ là người chiến thắng. Hiệu speed sẽ giúp cho các bạn combo dễ dàng hơn rất là nhiều. Đó cũng là một lý do rất nhiều người sử dụng speed ở trong các server SMP. Tuy là mới chỉ gần 3 phút đầu tiên nhưng mà các bạn đã có tới 8 kiến thức về BB ở trong Minecraft rồi đó. Và để tiếp tục thì mình có một vài thứ muốn giới thiệu cho các bạn. Đó chính là mình đang mở một khóa học dạy BB ở trong máy chủ Discord của mình. Nghe nó khá là lạ nhưng mà có thể nói rằng mình là người đầu tiên ở Việt Nam mình mở một khóa học dạy BB. Vậy nên nếu như các bạn quan tâm thì đừng quên vào máy chủ Discord của mình để đặt lịch nhá, cũng như tham khảo về khóa học này. Quảng cáo như vậy thôi. Và bây giờ chúng ta hãy cùng tiếp tục video nào. Liệu các bạn nghĩ rằng chúng ta có thể đánh tay không mà vẫn ra đón hit của giờ mới không? Đúng vậy đấy.
Nghe nó khá là ảo, nhưng mà thực ra chúng ta có thể làm được. Ngay sau khi các bạn bị rơi xuống, các bạn hãy chuyển sang giường mây, sau đó click bấm quay trở lại tay không là các bạn có thể sử dụng được mây swap. Không chỉ tay không đâu mà các bạn có thể sử dụng bất cứ món đồ item nào để các bạn có thể sử dụng mây swap. Nhưng mà mình vẫn khuyến khích các bạn là sử dụng Dill để mây swap nha, bởi vì lượng sát thương nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Tiếp theo là mây giết chết ngay lập tức. Đây là một mẹo rất là khó dùng nhưng mà nó sẽ giết ngay đối thủ kể cả đối thủ có cầm totem đi chăng nữa. Và mẹo này các bạn phải thực sự cần rất là nhanh tay mới có thể làm được, bằng cách sử dụng Elytra bay xuống, sau đó sử dụng mẹo mây swap, mặc giáp lại rồi mây thêm một lần nữa. Các bạn phải làm như vậy chỉ trong 1 giây mà thôi, nhưng mà bù lại nó sẽ giết ngay đối thủ kể cả họ có cầm totem đi chăng nữa. Tiếp theo đó chính là mây trident. Mẹo này sẽ rất là lợi nếu như có trời mưa. Không thêm mây trident và mây sẽ là combo hủy diệt đối thủ. Để làm được mẹo này thì nó cũng khá là đơn giản thôi. Khi mà bạn phi trident đến đối thủ, hãy nhấn chuột phải, sau đó nhấn chuột trái thì bạn sẽ thành công sử dụng được mây với trident. Nhưng mà ngoài đó ra thì có rất nhiều bạn phi thẳng trident đến. Mình khuyên các bạn không nên làm như vậy bởi vì nó sẽ không ra hit của giờ mây đâu. Tiếp theo đó chính là mẹo mây stun. Mẹo này để khắc chế những người cầm khiên để đỡ mây. Tức là bạn có thể phá khiên xong rồi mây thẳng vào đối phương. Để làm được mẹo này đầu tiên các bạn cần phải dùng Dill, phá khiên sau đó chuyển sang giờ mây và click ngay lúc khiên bị vỡ. Mẹo này cũng giống như các bạn sử dụng mây swap vậy. Hoặc nếu như các bạn quá khó làm thì các bạn có thể spam click. Bình thường thì các bạn sẽ lấy win shot để nhảy lên rồi đánh đối thủ như thế này đúng không? Thế nhưng mình khuyên các bạn đừng có làm như vậy. Thay vào đó hãy sử dụng Ender Pearl cùng với win shot. Như vậy thì các bạn sẽ lợi hơn ở phần độ cao. Thế nhưng các bạn hãy lưu nhá, hãy Pearl rồi sau đó mới win shot. Tiếp theo đó chính là mẹo Pearl vào người. Đây là một mẹo sẽ khiến cho đối thủ rất là bất ngờ, bởi vì một cách tấn công cơ động bằng cách các bạn bay lên sau đó phóng Pearl vào đầu đối thủ thì các bạn có thể làm được mẹo này. Tuy nó không được nhiều sát thương nhưng nó cũng đủ khiến cho đối phương cảm thấy khó chịu. Nếu như trong trường hợp các bạn không có pháo hoa để bay lên thì các bạn có thể sử dụng win shot để bay lên bằng Elytra. Giống như trong clip vậy, mình bay lên như thế này nó bay khá là cao đấy và chắc chắn nó sẽ giúp với các bạn ở trong một trận đấu giờ mây. Hoặc các bạn cũng có thể win shot lên, sau đó sử dụng Pearl cùng win shot, sau đó bay Elytra xuống và gói đối thủ. Mình thấy rằng có rất nhiều bạn phóng cả một đống pháo hoa như thế này sau đó bay xuống và gói vào đầu đối thủ. Thôi được rồi, nó thực sự rất là tốn pháo hoa luôn đấy. Nếu như các bạn không biết thì trong lúc chúng ta đang bay pháo hoa bằng Elytra và cởi giáp ra và mặc lại thì chúng ta vẫn có thể tiếp tục bay. Vậy mà vẫn có rất nhiều bạn tưởng rằng mặc giáp vào là sẽ không thể nào bay được nữa. Vậy nên lần tới các bạn hãy chơi như thế này nha. Nó sẽ tiết kiệm pháo hoa hơn rất là nhiều. Phóng lên mặc giáp vào, sau đó mặc lại Elytra và nhảy xuống và bổ mây. Hoặc nếu như các bạn chuyên nghiệp hơn, các bạn có thể làm như mình, một pháo hoa 3 totem. Nice combo. Tiếp theo, liệu các bạn có biết rằng chúng ta có thể khắc chế những người chơi giờ mây bằng win shot hay không? Mẹo này sẽ khiến cho đối thủ không thể nào bay đến chỗ bạn để gói mây. Nó thực sự rất là khó chịu. Các bạn cứ nhìn qua như thế này là các bạn sẽ hiểu. Đối thủ liên tục bắn win shot vào mình mà mình không thể nào mây được. Mẹo tiếp theo đó chính là mây từ đằng sau đối thủ khi mà đối thủ đỡ khiên. Mẹo này sẽ rất là dành cho những bạn nào muốn khắc chế những người cầm khiên. Khi mà các bạn bay Elytra xuống, các bạn hãy bay vòng qua đối thủ bằng giáp rồi sau đó mây vào đầu đối thủ từ đằng sau. Và đến lần sau nếu như có ai sử dụng khiên thì hãy làm mẹo này nha. Tiếp theo đó chính là sử dụng code web để cứu bạn trong gang tấc. Nếu như các bạn bị yếu máu hoặc là bị bể totem, hãy code web như thế này, nó sẽ cứu bạn trong gang tấc đó, bởi vì đối thủ không thể nào đánh được bạn. Nhưng mà mình vẫn lưu các bạn đừng ở bên trong quá lâu, nếu không các bạn sẽ chết như thế này. Đéo lòng mấy cái tỷ. Thay vào đó hãy làm như mình, sau khi các bạn bị bể totem hoặc là còn ít máu, các bạn hãy code web một lần, thờ đi rồi sau đó code web thêm một lần nữa. Và cứ như vậy các bạn sẽ được an toàn. Và mèo này cũng có thể khắc chế được những người chơi mây đó. Tiếp theo đó chính là stack win shot, và đó giúp bạn bị Elytra cao hơn. Mèo này cũng giống như việc các bạn cùng dồn này vậy. Cứ mỗi khi các bạn cần bị rơi xuống đất, các bạn thấy win shot xuống đất, sau đó các bạn ngẩng đầu lên ngay lập tức. Phải nói thật thì mèo này sẽ giúp bạn bay rất là cao luôn, hơn cả pháo hoa luôn. Mình vẫn thấy rằng có rất nhiều bạn sử dụng totem để đánh nhau, nhất là khi việc các bạn cầm ở tay trái. Mình khuyên các bạn lần sau đừng có làm như vậy. Hãy sử dụng khiên thay thế cho totem ở tay trái. Nó sẽ là một phụ trợ rất là tốt dành cho bạn khi mà các bạn BIDV. Các bạn cứ nhìn vào gameplay này chẳng hạn, mình cứ đánh đỡ, đối thủ không thể nào làm gì được mình. Tiếp theo là mẹo đánh đỡ bằng khiên. Mẹo này sẽ khiến cho đối thủ rất là bất lực khi mà không thể nào ra được gì. Để làm được mẹo này, đầu tiên các bạn phải để đối thủ đánh bạn trước, đó bấm chuột trái rồi đến chuột phải, sau đó thì lặp đi lặp lại. Cái khiên của tôi nó lạ lắm. Mẹo totem nhanh. Nếu như trước một giây rồi nhưng mà vẫn bị nó gõ. Thì ngay lập tức các bạn phải chuyển totem sang trước một giây luôn chết ngay lập tức. Và như vậy thì các bạn có thể tối ưu hóa việc chơi khiên cũng như totem. Nhưng mà các bạn lưu ý nha, phải để ý máu cũng như nhanh tay. Con trò của tôi nó giới hạn mức đó rồi. Khiên cấp tốc. Cách làm thì cũng giống y hệt như mây swap vậy. Thôi đó là nó không có được. Thì các bạn sẽ dùng Dill. Mà nếu như các bạn dùng thì các bạn có thể làm như vậy liên tục. Thì đối thủ mới giơ khiên in thì đã mất luôn rồi. Nó thực sự rất tốt để khắc chế những người chơi khiên. Vậy nên lần sau các bạn đánh nhau với một ai đó mà cầm khiên thì đừng có spam Dill như thế này. Và hãy làm như thế này, vừa có sát thương và vừa bể được khiên của đối thủ nhanh. Mà trong khi đó spam Dill lại không có sát thương mà lại còn rất khó để bể khiên.
Liệu các bạn có biết rằng chúng ta có thể đặt lava xuyên người đối thủ hay không? Kể cả là số lực cũng được. Với mèo này thì các bạn có thể đặt lava dễ dàng lên người đối thủ rất là nhiều. Và với điều đó thì các bạn có thể làm được như thế này. Các bạn đặt lava một cách rất là thoải mái mà không bị vướng bởi người chơi. Tiếp theo là mèo bơi nhiều lần cùng một lúc. Để leo được mèo này thì mình cần các bạn có cho mình một cây mây có dòng red 4 nha. Khi mà các bạn đang ở trên không cùng với đối thủ, hãy phi phơ vào người, sau đó sử dụng mây swap đánh một lần đầu tiên, tiếp theo là đánh lần thứ hai và đánh lần thứ ba. Mèo này thực sự rất là ngầu cũng như khó chịu luôn. Mèo cuối cùng nếu như giáp của bạn bị hỏng như thế này thì các bạn đừng mặc tất cả giáp mà hồi giáp như thế này, đó sẽ rất là tốn kinh nghiệm. Thay vào đó hãy cởi hết giáp ra và để lại một cái, sau đó bắt đầu sửa giáp. Như vậy các bạn sẽ tiết kiệm được bình XP hơn rất là nhiều. Một mẹo rất là thú vị đúng không? Đây. Và đó chính là 27 mẹo BIDV thú vị. Nhờ cái bèo này mà ông Tây gọi giờ ông chết trước tay tôi. Đâu, bởi vì ở cuối video này mình muốn cho các bạn xem lối chơi của một người nếu như áp dụng tất cả các kiến thức đó vào. Và đây chính là gameplay của mình. Hy vọng các bạn hãy xem vui vẻ. Và đây là việc cửa. Đây, nhìn việc cửa chơi đây là biết. Đấy, đấy, ông thấy người ta chơi chưa? Đấy, lò cò, rồi kết hợp kiểu thường nữa. Đấy, đấy, nhảy lên quýnh, nhảy lên quýnh. Nhớ là tôi từng làm cái này rồi phải. Rồi nhảy lên quýnh, nhảy lên quýnh. Thì cái kiểu đó gọi là lò cò đó không? Đâu biết đâu. Tôi từng coi nó là chân ái không? Tôi thấy mỗi lần tôi làm gì nó hủ quýnh được tôi. Thì đúng rồi. Đó, như việc bữa nè, đang dùng kiểu lò cò đó. Giờ tôi chăm quá vào kiểu là tôi chỉ dùng cái cách đó trong Nebot thôi, còn ở trong kiểu Diamond Sword thì tôi tập trung vô cái nóc bách hơn. Diamond Sword mà lột cái này rai boss đó, mỗi khi tôi bị vô hết bí thì tôi sẽ dùng cái trò nhảy đầu cò đó. Nhưng mà ông đâu có thấy việc bữa dùng cái skill mà tôi chỉ hồi nãy đúng không? Do là cái việc cái skill đó tôi học từ Miku mà. Đấy, ông cứ coi việc bữa mà ông làm thôi. Thầy cho trò mượn con mắt Sagengan 10 phút trò trả lại chưa? Có cái nịch. Thì moi ra thì gắn cho em rồi hồi trò moi ra trò gắn cho thầy. tôi chỉ sao chép, tôi không cần làm nhưng mà tôi vẫn sao chép được. Chỉ cần coi đi coi lại video đó nhiều lần thì sẽ biết cách thao tác như thế nào. Chỉ cần nhìn cái cách mà người ta thao tác thôi, nhìn cái cách mà người ta quýnh thôi. Rồi mình cứ nhớ rõ cái thao tác đấy rồi mình combo lại y chang như thế là được. Giống như cái skill của Miku đấy. Tôi có thử đéo đâu. Mà tôi nhìn Miku đánh như thế xong tôi sao chép lại tôi đưa cho ông đấy. Không thấy à? Từ việc các bạn có thể sử dụng trăm combo cực kỳ độc đáo như thế này, giúp tay không mà đánh mất ra hit của giờ mới, hoặc thậm chí là rồi vô thôi, let's go. Bà vô nhầm rồi. Ok, vô nhầm cũng có thể dùng được. Rồi, có nạn nhân. Kiểu này thì dùng của Miku, dùng kiểu skill của Miku. Dường như không có nạn nhân là cho tôi làm á. Alright, không có nạn nhân rồi. Vậy là sẹt là spawn đi. Ai sẽ là nạn nhân cho ta đây? Là ngươi đúng không? Ok. Cũng là do combo kìa. Đấy. Đấy. Sắp chuẩn rồi đấy. Trời ơi. Sắp chuẩn rồi đấy. Ba nè. Xem, còn một pha đó cây thi Nhớ kỹ chỉ nhảy, chỉ đi tới nhảy lên quýnh, đi tới nhảy lên quýnh, đi tới nhảy lên quýnh xong rồi nhấn lui, đi tới nhảy lên. Đấy, ông thấy người ta chân sao? Lần đầu tiên tôi thấy một cái thằng mạng 200m mà nó quýnh
questions nó to quýnh continue còn hơn cái gì nữa. conversation. For example, what motivates you to keep learning? Or Cũng đừng có quơ. what do you Người ta quýnh người ta không có quơ, cha quýnh cha quơ quá. Server BIDV và lên chơi, tôi gặp một người chơi có cái mạng tải tới mức là hơn 400 m, 400 ms. Mà tôi chẳng hiểu bây giờ tại sao một người chơi này cái dòng kết hợp knockback với lại kèm nhảy lò cò đấy. cái nhảy đó nó khó áp dụng trong cái đi robot phải cứ tôi làm trong này robot thì được chứ trong này khó làm phải. Thật sự luôn. Nhưng mà nãy việc bờ người ta làm được sao không lẽ ông làm không được? Lúc kiểu đánh chưa có hiểu được là nó áp dụng trong trường hợp là thôi. Khó chịu không hiểu luôn, góc nhìn của anh ta là đang lắc hay đang vượt nhá. Ông cứ biến hóa ra nó là 4 anh cứ kết hợp là vừa knockback vừa lò cò mà vừa net robot mà vừa theo cái skill của tôi. Giống như trường hợp này ông nên knockback. Khác được không? Cao kiểu 300 dễ sử dụng như thế này từ rất xa. Cứ coi đây coi lại là sao chép được thôi. Ông cũng có con mắt Rinnegan giống tôi mà không lẽ không sao chép được. Đâu phải mắt Rinnegan đâu. What the fuck, đen thui luôn. Đó là mắt sáng tạo mà. Sáng và phá đó. Cố bù lát cho người đỉnh cao nên đôi khi mắt nhìn của hắn thấy bình thường. Nó không phải là mắt sao chép. Đó là mắt tạo ra và phá đi. Giờ nè, đi tới. Giờ nhấn control, kết hợp control. Đè control luôn nha. Cái tay phải đè control nha. Cái tay phải đè nút control xong rồi ấy, nhảy lên quýnh. Đấy. Meo. Giờ thằng nó gà. Lại đây. Nó gà. Đè nhớ phải đè control nha, Tập phần này. Đè control không được buông. Ồ. Tâm ông vẫn còn quơ quá. Tại vì mà khi ông đè control đúng không? Ông chỉ cần nhấn nút đi tới là sẽ tự động chạy vô. Chứ không cần mà phải nhấn 2 cái phải chạy. Tập đi. Tập cái nào được thôi. Yeah. Như kiểu này là ông phải knockback liên tục, đi qua đi lại knockback liên tục, ông thấy đi qua đi lại không? Đấy. Rồi, nó gần yếu rồi, mình bắt đầu mình thấy sơ hở nó, mình chạy tới mình crit down nó. Dùng cái skill crit down của tôi chỉ cho ông. Cũng đừng có gấp quá. Đó, còn nửa tim đó, để tôi coi ông dính quýnh như nào. Trời. Pha đó là ông phải đứng, ông dừng lại, ông coi nó giờ mới nhảy lên, ông crit lại. Chém lại ngược lại nó cho nó văng ra. Rồi ông chạy tới, ông nhảy lên, ông crit nó. Vậy là còn luôn. Thằng gặp thằng này what the fuck chơi đó, vô mày. Đấy. Sắp được đấy. Nhưng mà tiếc là ông vẫn chưa thành thạo. Mày này nó né ghê thì chứ. Nó kết hợp nút đi qua đi lại liên tục mà.
Khi nó quýnh ông á, ông nhảy lên. Vừa có được thế để em riết đam mà vừa có được thế để mấy. Nó nhìn con mắt nó lé lé cứ bự bự cái gì cha. Chịu cực. Dạ. Haceo hết lên lịch rồi. Haceo hết lại công rồi. Bắt cái quần què. Do ông không biết kết hợp thôi chứ. Đâu phải mới làm là làm được liền đâu. Không phải muốn khả thi liền là khả thi được liền đâu. Chị em dùng cái kiểu rick của tôi đi. Kiểu rick mà tôi chỉ không á. Hình như tôi thấy cái kiểu rick của tôi chỉ cho ông vẫn chưa thành thạo cho lắm. Tôi không ông dùng cái click của ông trong đây hơi bị khó làm luôn. Nhảy lên thả tay ra nó nóc cho một phát bay xa bãi cực. Nên là tôi chỉ có thể là đáp sát đối phương mà sau đó nhảy lên đánh thôi. Kết hợp kiểu 360 độ. Đi xung quanh xong rồi click kiểu tôi. Kiểu đó ông Tần đã làm với tôi rồi mà, ông không nhớ à? Đâu làm với ông nó dễ. Gặp mấy đối thủ mình nó am cứng là chết. Am cứng nó không sáo một cái nào thì thôi luôn, tôi khó mà ám sát cũng hơi khó luôn. Gì vậy? Mèo. Ok, bắt đầu kêu thứ ba nào, để đứa con ăn được kêu thứ ba hay không? Né ghê chứ. Haceo chơi liên quân không Haceo? Không có điện thoại. Chơi trên PC. Chơi trên PC. Wow. Má nó bình. Thằng ăn cứng thì chết. Gà. Độ tôi sắp gần bằng lâu tí ba rồi đó mà gà. Nhờ ai? Nhờ ai? Nhờ ai? Gà. Cầm kiếm đá quýnh gì vậy? Ôi cầm kiếm đá quýnh gì vậy? Cầm kiếm đá nó quánh mà. Chấp ông luôn á. Chấp tôi. Ra Haceo chưa bật rồi. Số bé số. Số bé số. Đăng. Haceo chết ngắt luôn. Số bé số. Tôi vậy. Cái tâm ông nó vẫn còn quơ quá. Ông làm sao ông quýnh mà cái tâm ông nó không gung luôn á. Không gung mà chỉ có gặp mấy thằng gà hơn thôi. Mấy thằng cứng nó né ảo lắm. Cái tâm ông lúc nào cũng phải nghĩ đó là tao phải ghim nó, tao phải ghim cái tâm vô người đó. Ví dụ như thằng này nè, nó gà nè, nó tôi ghim dễ nè. Mấy thằng gồ nó né, ông nội nó né như chúa gì. Như thằng này chẳng hạn. Hết tu tiền hả em? Vô em. Này là thằng này là HT3 đó. Trình độ nó đánh thắng lâu T3. Ok. What the
Pha đó gõ thằng hit luôn rồi đấy, mày không trúng. Thì không sao trúng luôn. Đối phương kiểu coi đây như là một trò chơi vậy. Gà. What really matters is now. Complete the sentence. As you continue practicing these advanced conversation patterns, your English will become more natural, more confident, and more expressive. Haceo gà. Qua tập điều đi. Không. And express your ideas clearly, without hesitation. This is what it means to reach a strong B2 level and move toward true fluency. Keep practicing, keep speaking, and keep improving step by step. Yeah. By bringing everything together and practicing handle full natural conversations from beginning to end. At this stage, your focus is on flow, clarity, and confidence. Ba số bê số. Cái 4 này. Cái 5 này. Lâu chia năm đã thất bại trước tôi. Ở đây vậy. Thằng lâu chia năm nữa nè. Thứ 4 nè. Vậy. Coi vô làm nốt cái nhà đi cha. Okay. Má thằng này nó lắc kìa. Nó. Em không thể chấp nhận gì được. Haceo thành ngoan cố. Với tèo đối thủ nào đó nó mạnh nó mượt hơn. Như thằng này chẳng hạn. Mày mượt đúng không? Vô chơi mày. Thằng này mày vô đây mày làm cái chó gì mày cứ lắc cái đầu bực bội chứ. Thằng này mở 100 không đánh. Không chơi. Cho thằng mạnh chơi. Mấy này lắc quá chơi không được. Haceo đang bị rối. Chị Quýnh Haceo của Quýnh của Haceo đang bị rối. Alright. Đừng có Quýnh nữa, ông đang stress đây bro. Tôi không hay chết. Yeah, ông đang stress. Thằng kia lại tu tiên. Tôi Quýnh không cánh nó lại tu tiên.
Yeah. Ông đang stress đấy. Tôi không sợ chết. Haceo đang ngoan cố anh em ạ. Mấy bạn đi vô đây làm gì trời? Mày không chơi mày cút mẹ về nhà đi. Rồi. Haceo đang cay rồi. Mấy thằng không chơi chứ. Ủa, mới chửi xong. Tôi cá nhân hay sao mà chơi cứ kìa. Alright. Cái tâm tôi tự né địch luôn á. Dạ. Cái gì con? Yeah, Haceo vẫn ngoan cố. Quên nó đi, quên nó đi, quên nó đi, quên đi. Yeah. Tôi đã tìm được chính mình. Yeah. Siêu gà. Yeah. Này nữa đi. Vô. Không vô được. Ăn đừng kêu cái xung. Ông đọc lại cái tin nhắn tôi mới nhắn bên đây. Tôi nghĩ lại nó. Để cứ coi đấy, coi này đây. Yes. Có nhắn rõ ràng cụ thể hết luôn. À, tao đã tìm được chính mình. Yeah. Đọc từ đầu đến cuối hết luôn rồi đó. Kakashi, tôi đã tìm được chính tôi rồi Kakashi. Làm méo gì vậy? Ông qua coi bên nhóm đi, không phải là cái là tôi nhắn cho ông. Đu ba chết dữ tôi đã kêu cho đâu là gì cả, đợi xong cái sự kiện này đi là đó là cái gì chứ về phần danh mở file vậy ai thế tiếp tục về phần file ông sao nó còn lại ơi sắp tới được chúng mình rồi nè. Hello, sao? Hả? Vẫn đang cố à? Phải lúc này là thời điểm tốt nhất để mà tôi tìm được cái lối đánh thực sự của mình. Fly chứ đọc kỹ comment có tôi đâu là fly để mà mình gọi là cần có cái người chơi người ta lười kiểu là lười đặt lên đó, lười đi lên. Kakashi tôi vừa làm một cái gói đó là thử fly 3 nhà
đó gọi là kích cầu đó không? Sau 3 ngày cái có được hết. Kích cầu. Sau này về chơi kiểu cảm giác gọi là fly nó tiện quá. Thôi thì cố gắng dành nhiều tiền mua cái fly đi. Không thấy gì đâu ca đi. Thấy gì nào? Cái này chỉ dự thảo thôi. Có nhiều người vô chơi á, mình lâu lâu mình sẽ có một cái gói gọi là giữ 3 ngày. Mình có cái giữ 3 ngày cho người ta. Cái sau đó sau 3 ngày cái mình lấy thằng lội này nó bình định tỉnh dữ chạy. Ôi mẹ lúc mình có cái đó mình sẽ đi bộ giờ tiếc quá, thôi mình cố gắng mình dành nhiều tiền để mình nào mua cái đó. Ôi giời ơi. Về cái phần fly mà về cái phần mà gói fly đó, ok tôi có thể giúp ông, tại vì ấy về cái phần đó tôi có thể vô cái phần điều chỉnh rank ở trong cái phần mà LB ấy. Cái phần đấy mình có thể thêm cái thời gian cho member. Ví dụ mình thêm cái fly vô và mình thêm cái thời gian vô, khi người ta xẹp fly là người ta chỉ có thể buy được trong 3 ngày đấy. Ok, sau khi hết thời gian 3 ngày đấy là người ta sẽ không thể học được nữa. Có vụ đó. Cái đó thì tôi ok, không có gì mà phải cãi nữa. Gọi là bán đồ hay phải hay xu hoặc tiền, họ sẽ lấy số xu bán lại bằng tiền thật. Vậy thì có gì không ok, có những chị bán tiền game qua tiền tôi không giỏi nhưng xu được tăng dần xu vậy thôi dần tiền đi 4 tiếng lại bắt hắc co sẽ không có thì sau khi họ chết mình biết cách họ chết trước 1 tiếng hoặc 1 tiếng. Ngoài ra mình phân ba chết của 2 3 có thời gian rảnh để mức điện thoại để nói chuyện giờ sẽ ba đâu anh với lại giết sẽ có và sẽ làm việc nha. Cái này dụ hát con của tôi như Shadow rồi tôi cũng chẳng đồng ý đâu. 6 phần fit tôi nghĩ dễ là sai là một sao fit mà có để còn kéo có cơ việc học được là fit phần đó thì tôi kiểu ôi giờ nó bị Chỉ cần sai một chữ nhỏ, sai một cái chữ nhỏ nó để nó hoạt động cho bên kia kiểu dùng cái đó ra là coi mấy cái như bữa hổm ông chỉnh cái phần ranh đó ông nhớ không? Ông sai nóng dữ trời. Có thể fit hoặc loại bỏ bây giờ. Nóng quá. Vô để con nốt cái nhà này. Ốp của tôi đâu? Trong khi đó sẽ quên. Nếu có chuyện giảm số tiền nạp số đau của dưới. nhân việc cướp tim sách event và những câu đố tôi hoàn toàn ok. Nhưng thứ trên vui lòng đọc kỹ chứ nhận sử dụng vui lòng đọc kỹ trước khi chứ nhận sử dụng. Hello sáng miền Tây, hello của dưới not gay. Có thể của dưới nó sẽ đang cấu anh em ạ. Của dưới. Oh my god. Quýnh không lại người ta cấu. Đừng có nhắc tôi trong đây. Tôi không có liên quan gì đây hết trơn. Tôi chỉ là người viết ý tưởng thôi. Còn chỉnh sửa server là mấy ông làm, tôi không làm. Nếu cái nào những cái gì mà mấy ông nói như trên thì tôi đều đề ra hết. Có các luôn nè, bớt có màu luôn. Đây là cái lối di chuyển trong BV của tôi đây. Làm gì mà không quyền của tôi. Kakashi kiểu. Khi nhữ đối phương đây, trong cũng chuyên nghiệp đó. Nha, và tâm trạng của tôi hôm nay khá là tốt. Sao lại chửi tôi? Tôi đâu chửi, tôi đang nói những cái người bị gắt xuống thiệt luôn kìa. Toàn đi. Được không? Shadow là người đưa cái tưởng mà tôi thua đâu. Tôi chỉ việc cái tưởng thôi. Cái vụ thêm hạt to thì tôi không đồng tình, và cái vụ fit ngay trong đêm thì tôi cũng không đồng tình. Hên. Có cái mặt đó. Ủa độ mẹ ông
Thấy không nè, hồi nãy mà mình không thích cái phần đó là nãy giờ là có thêm nạn nhân nữa rồi đó. Vô phần file mình vô phần login thì vẫn là ông này thôi. mình thấy cái phần nó chặn nhau. Biết sao có mỗi ông này là vậy giờ. Éo có đâu. Không biết nữa. Có đâu. Haceo không suy nghĩ như thế. Cậu đừng bảo như thế. Thấy cái chặn được cái đó là Shadow nghĩ như thế, tớ không có nghĩ như thế. Cậu đừng nói như thế. Hút đồ voi mạnh nhất. Mẹ kiểu là nghĩ cái kiểu là bố mày học nghĩ cái kiểu là bố mày học IT bố mày chỉnh được. Mẹ kệ bố mày, đéo có đâu. IT với lại bên viết code Minecraft nó cực kỳ khác nhau. Thành Long thôi. Giờ không hiểu lý do tại sao mà tôi không. Người ta xẹt AFK, người ta đi lên mở rồi. Chỉ có tin từ Haceo thôi. Giờ ông còn thắc mắc về cái việc là tại sao không nhắc giao nhiều việc cho Shadow chưa? Tôi đâu có thắc mắc đâu, tôi biết câu trả lời. Đi lên liền luôn. Vậy là đập bỏ mấy cái đè đi. Mẹ cái gì nó cũng phải có một cái kết quả riêng của nó, tôi không dám chứ. Tôi cũng có đấy. Chào mừng bạn đến với vùng đất mới. Trồng thêm mấy cái cây nữa. Nói thẳng luôn vậy đi. Còn về cái vấn đề mà tôi không quan tâm cảm xúc Shadow. Vậy tại sao 2 lần liên tiếp, một lần là ổng đòi đi cho bằng được. Thằng nào dành gan tiếng đồng hồ để sinh tồn thôi. Khiến cho ông phải đi. Là ông chứ ai. Đúng không? Ông tạo ra vấn đề, ông phải giải vấn đề. Chặt cây kìa. Thì tôi cũng giải quyết vấn đề. Chặt cây. Vấn đề ông bắt ổng thôi gì đâu. Anh đang chặt bằng niềm tin. Ơi, sinh tồn bằng niềm tin. Chẳng qua là ông Shadow thôi. Chẳng qua là ông Shadow thôi, đơn giản. Trang trí nguyên khu này luôn, đặt đèn ra, cho nó sáng chỗ này nữa. No way. Đi luôn ấy. Hôm nay tâm trạng đang được vui. Tại sao lại được vui? Vậy. Qua tôi thức nguyên ngày từ qua tới giờ tôi gắn nó qua vô trong cái chỗ mình cho nó kiểu. Rồi chuẩn bị nghe tôi chửi ông nè. Bùm nổ bánh máy luôn. Em có lần đâu mà chửi tôi. Chuẩn bị nghe tôi chửi ông nè. Dễ thương mà. Ông mà vô thử nổ vui lại chửi tôi. Đây. Một hồi tôi sẽ cho ông xem này đi. Tin tồn. Hôm nay like sớm vậy? Hôm nay tối ông nghĩ thì sao? Cho cây không gặp được như không? Tôi like từ ngày hôm qua tới giờ. Chị thiệt luôn á. Cây làm màu thôi chứ làm mẹ gì đâu. Vãi cả lầu, mẹ còn đang bệnh mà. Cùng đất mới à. Cùng đất dưới đáy xã hội. Ê, tôi nhìn cái cảnh này tôi lại nhớ tới một cái bộ phim. Siêu người máy Haceo. Đang bệnh mà còn làm mẹ ngáo à. Siêu người máy Haceo. Đây là nơi tuyệt vời dành cho mấy bạn để BIDV với nhau. Dạ nhưng mà số này không quýnh được. Như không. Tôi chịu rồi. Tôi khỏi bệnh không. Chém toàn trúng cỏ không chứ chém trúng người đâu. Ủa vậy sao hồi tối ông like từ sáng tới giờ, hồi từ tối tới giờ là gì? Cỏ cao hơn cái đầu. Tại vì hôm nay là bắt đầu rồi nên là tôi chuẩn bị sẵn. Hôm nay bắt đầu mẹ, hôm nay bắt đầu thì tại sao không cài báo thức đi xong rồi người ta ngủ một giấc cho nó khỏe rồi người ta tỉnh dậy người ta làm. Không, tôi mà ngủ cái thôi là má tôi chửi em vậy đúng rồi. Tôi sẽ bơi đi báo thức. Quậy canh lồn má gặp tôi đó tôi đấm thẳng vào mặt ông. Từ đó tôi đấm hẳn vào mặt ông. Đấm cái nó nuông cái rồi sao đẹp nữa. Bộ dễ thương cái chó thì quá. Kiểu này là hết dễ thương mẹ rồi. Nói cái gì cũng cãi được. Giống cái chó thì đấm luôn. Thì bó tay ông thiệt luôn á má, tôi chơi cái đéo gì ông cũng cãi được. Con cảm ơn cô. Mẹ ít ra đụng má tôi đi trên net, tôi nhớ bác ăn có uống nhưng mà tôi vẫn ngủ, tôi có sức tôi làm. Cái tôi đây, phải canh lông. Dạ được rồi, xíu con nấu ấy, xíu con nấu mì con ăn, con có nấu cơm. Hello. Hello. Sáng ngày hôm nay tới chiều ngày hôm sau.
Cái việc đó ông nói tôi nghe rồi, đủ mẹ cái việc đó tôi nói nghe. Tôi là người chơi bình thường thôi. Rồi. Nhưng mà bây giờ cái vấn đề hiện tại là tôi với ông đang cùng team với nhau, cho nên là phải giữ gìn cái sức khỏe và làm việc ổn định nhất có thể, chứ nếu có cái việc là đụng mẹ lai từ xa tối đi qua cho tới sáng hôm nay, đụng má gặp tôi đứng kế bên ông rồi tôi đấm cho một phát địt quên mắt à. Dạ thưa cha đừng có đánh con. Đây mình trồng cây với được không ta? Nói tóm gọn là đụng má trồng cây được kìa. phải giữ gìn sức khỏe. Tôi thấy tôi như thế thôi, nhưng mà tôi vẫn có cách để tôi giữ gìn sức khỏe riêng của tôi. Không Đụng má từ tối đến qua tới giờ tôi gặp tôi đánh thẳng vào tôi rồi đấy. Dễ thương thế này mà đấm xe. Do ai chứ? Tôi không có lỗi. Ủa? Chó thì... Ủa gì vậy? Mắt à. Gì vậy? Ủa? Tôi yêu cầu ông làm bớt những cái ảnh này nha, chứ người ta vào server có cái người ta bảo là mà nó lát nhìn rất là lát. Dạ ông chơi ông mượn nhưng mà ủa vậy hả? Nhưng mà tôi máy yếu mà tôi tính hồn này đi chứ. Cái chi ông làm gì tôi chứ? Nghĩ là xe vào nó gánh. Tôi bảo nó gánh thì gánh được đó ông, nhưng mà mấy cái tấm ảnh nó nít cột. Rồi sau sự kiện này tôi sẽ báo ảnh. Nhưng mà nó có ảnh nhiều chạy rồi, toàn ảnh bắt hồn. Sao những tấm ảnh mà không cần thiết thì thôi. Những tấm ảnh bắt hồn. Ok. Còn về cái vấn đề mà ví dụ là cái hướng dẫn sử dụng lệnh đồ ấy thì cái đó nó vừa kiểu là ok mà nó vừa sao ta? Tôi làm rồi. Nó giống như cái bản tấp môn gì vậy đó. Rồi. Mày làm như nào rồi? Bây giờ mới làm xong cái register. Thấy mấy ông chơi mấy cái lệnh đó để tôi xong. Cái chi? Đơn giản là bây giờ ha. Bây giờ ông có muốn việc bắt tao. Có việc hóa cái register đó lại. Đâu cần việc hóa đâu. Để người ta dễ đọc. Đâu cần việc hóa đâu không? Cái đó ông chơi server gì cũng biết mà. Yo, what's up man? Cái đó là thói quen của nên là cái đó không cần một việc hóa đâu. Hóa xong cái kiểu ta ngớ ủa cái này sao giống như hồi trước cái server mang tên chẳng hạn khi người ta nóng quá. Tôi đang có cái quạt tôi không có nóng. Nóng quá. Siêu nóng. Anh em bay được nè. Nó đơn giản nữa rồi. Ủa? Tại sao em lại bay được? Thì tại vì em có lệnh fly. Nóng quá đi. Đúng mà. Xin chia sẻ cho ông coi cái đống pháo hoa. Nóng cháy mớ rơi. Ok. Nóng quá. What the? Ủa? Sao tay bay bay được nè? Gì? Cái gì cho bay được chưa? Ấy là ông gắn cái lệnh fly vô cho cái player đúng không? Đúng rồi. Cho okay. cái member. Các bạn được dùng thử fly trong 3 ngày. Các bạn được dùng thử fly trong 3 ngày. Đâu rồi cái phần ông làm đâu? Thấy hai thì ủng hộ không à? Ừ đúng rồi đó. Biết làm rồi đó. Hay thì ủng hộ server nhé. F3. Nhưng mà sao cái chữ gì vàng vàng nó chứ vậy? Chứ để cao bằng cái này thì lọ lắm. Đây là cái bản sự kiện fly trong 3 ngày. Tôi sẽ biến cái này thành cái bản sự kiện. Sao tôi cứ bị dịch chuyển hoài vậy? Chịu vô cùng á.
Di chuyển. Thay bằng cái tấm ảnh khác rồi. Ôi father. Tao biết cái sự kiện này. Nhìn chung vui Đấy, đó. như những cái sự như có những cái sự kiện như thế không có thể dán cái đó được, tôi không bao gì hết. Có. Không có dán nhiều thứ quá là dễ hay à. Bắt tóc loát. Father. Cái gì vậy? Sai rồi. Tại sao lại là ấp lát? Trang trọng Nó nghe nè, nó nghe nè, nó nghe nè. Ông lấy cái vô hình á, ông lấy cái vô hình á. Cái đó đó nhưng mà nó gọi là vô hình đấy. No. Xong rồi ông chụp cái tấm hình của cái cỏ ấy. It is guided for for you. Rồi làm đi. It's coming in before in the Nói làm liền đi cha. Còn nữa. So get it for. Chào đón liền. Nó có pháo hoa. Welcome. Welcome ghê chưa? Welcome. Nhà nào cũng có chữ welcome hết, nhà nào cũng có chữ welcome. Get it come home. Ủa, cái chỗ dặm ở đâu vậy? Chỗ dặm đâu? Nhìn nó không được vậy. Nhìn nó không được thật nha. Thấy không? Gì vậy? Thấy không? Cũng được hơn tí rồi đó. À rồi, hiểu rồi. Hiểu rồi. Đó. Hiểu. Rồi. Cứ được kịch ta. Xem mà bị lắc hay sao cái gì? Không. Nhưng mà bị nhắc ngơi. Cái gì vậy cha, bị nắc. Ê mà có cần quát bị nắc. Mới vô quán mà ném thẳng cái đó trên mặt con nào vậy không? Ừ. Tao nghe cái phần này. Cho cái cỏ này sao á? Gỡ bỏ đi. Người ta không thể nhập vào. Có giờ vậy chứ lại cứ chở tôi là không. Cỏ gì đâu nhìn trong lõ gì mà. Cho nó hợp lý hóa, cái số này. Đây. Thấy có nhặt được không? Không, do tôi phun đồ. No, this guy. Fuck. Ông gửi cho tôi chi vậy? Ông coi tôi là một cái trò làm là một cái chỗ để không lưu trữ, ông gửi cái đó hả? Tất nhiên rồi. Bắt ông. For you. It's coming before and there you too. Người ta có nhặt được đâu mà trà sữa. Đổi tên. À cái chú quá. Hay gì ông làm như thế? Hay gì ông làm như Đó. Can you give me? Nè được. Trên xin chết này rai đi. Áo thôi. Hồng. Không cho rồi em nhé. Không cho. Đừng có xin anh. Cái chi đâu rồi? Tôi đây nè. Alo. Nhìn tôi fit lại Đâu cái lồ. Quẹ. Đơn giản lắm không ạ? Tôi đang tự trả lời tôi. Cái phần hồi nãy, quay lại cái phần hồi nãy đi. Tôi chỉ cho ông cách làm cái này. Vậy. Ám sát sale. Quay lại cái chỗ mà quăng cái đồ đó ra. Không có cho mình cũng ám tôi nữa. Quá trời quá đất rồi. Bây giờ ha, ông ám sửa cái máy bắn đó, ông sửa cái máy bắn đó thành một cái gift. Sửa như nào? Cái mình lắp. Em vô. Cỡ rồi. Chờ xíu. Kệ đi chị đi. Haceo rảnh không, qua tôi có cái này nha. Gì? Có cái này ngay. Đi ra. Đi. Nên kêu tôi về để chờ ông Tiên nè. Cái gì vậy cha? Bỏ đi, đừng có để như vậy. Bỏ đi. No. Alo, tôi nghe. Một đôi sen cung cứu.
Sẹt. Fuck. Đúng rồi. Fuck con. Đúng rồi, sẹt kiếp. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Đừng có nói ông này ông say con cu xanh chi. Diêm. Đừng có nói ông này ông say nguyên con xanh. Tao đi cắt cu. Cắt cu. Fuck. Này thì khoe khoan. Đã nhỏ mà còn khoe nữa. Này thì khoan. Cu xâm chiếm server. Khoan. Cu xâm chiếm server. Này thì khoan. Trời. Cái chỗ nào mà cái máy đang bắn á. Chỗ mà để kích hoạt á. Ừ. Cái chỗ mà để kích hoạt cái máy bắn đó đó. Đặt ngay chỗ đó. Đập cái máy bắn đi. Đập đi kìa. Thái giám tương lai. Đú. Đây bên đây sao nó đậm hơn bên đây trời. Không biết nữa. A cộng B kia kìa. Hey. Ví dụ là nhíp sữa đi. Miu. Sữa chẳng hạn. Miu. What the? Rồi, ra 1. Rồi. Enter. Anh đi bị nổ đau ra chết xương kìa. Anh đi bị nổ chết xương kìa. Anh giật mình. Vậy là nó chưa kích hoạt cái khối đó. Chơi ngu của ngày cháy cung. Bây giờ ông làm giống như là cái restore kết hợp lại với lại comment lóc. Ví dụ là khi mà ông đi lại gần đúng không? Cái đó nó sẽ phát hiện đúng không? Khi nó sẽ phát hiện ông nó sẽ kích hoạt cái redstone và cái đường redstone nó sẽ chạy đến cái comment lóc. Ê nhặt được kìa. Nhặt được hả? Nhặt được. Ok. Anh cho em xin 2 cái stack pháo hoa loại 3 nha. Không cho. Admin chỉ có đi bảo trì server thôi em ơi, chứ không có đi hỗ trợ anh em có đồ ngon đâu anh em ơi. Muốn có đồ ngon thì tự đi vô bếp mà làm hoặc là đi cửa sau. Ê, nhưng mà cái server mình làm vậy là ngon rồi á. Ngon rồi, được ta khen là ngon rồi chứ sao nữa. Có cái còn đang flop thôi. Chứ thử nhìn mấy server mấy người khác ơi, người ta xây chưa được gì đâu. Cái bản môn này làm sao để hủy diệt cái thằng Hy ngáo đốc chó nè. Chứ thằng Emiko Thu Giang nè. What the? Nhìn vô xe bản server ta tưởng đâu là server lâu đời lắm. Tôi nhớ rồi. Ok. Tôi tắt hoạt động comment lóc mẹ rồi lấy đéo gì. Nhưng mà anh Viên vẫn không dặm được cái miếng kia kìa. Xử lý bản này thôi. Oh man. Này đi cái. Đi nè. Hey father. Đi ra. Đi ra. Miếng ám không mà. Ê, nhốt nó vô nhà tù bữa hổm á. Được rồi. Tao sẽ nhốt người vô tù. Sàn lệnh setting á. Bay lên cao á, đừng có đặt vòng đó, bay lên cao luôn á, bay lên cao sạc lại nó không. What the, cái hồ gì đéo gì đây? Ông không đi chuột vô sao ông nô được? Oh yeah. Kìa, được luôn. Ủa, anh ném bơi ra được, em lên bơi. Che lại luôn. Thầy không tắt cái nhạc đi giùm tôi cái. Không có comment gì. Đi ra. Cái nhạc đi giùm cái ồn. Đi ra. Rồi. Đi. Nó bắt nạt tôi. Haceo ức chế. Bỏ ngoài đường luôn.
Thế bây giờ ra Máy bay đeo được mà. Được rồi, Ông chết ra kẻ ông rồi cái con. phần web, ông check cái con chat GPT bên web của tôi á. Nghĩ ra luôn nha. Giờ phải kiếm lại nữa. Nghĩ ra luôn nha. Xanh ông thật. Mất tiêu rồi. Ủa còn kìa. Này nữa. Người đó. Ông làm lại cái gì ta? Cái bản Ở đâu rồi? làm thức Còn trong đó vậy? này để nghe chỗ lobby á. Ông kia ở đâu không có được. Cái này là cái booking gì đó bị xóa của ông Kishiro được. Bị xóa, nó vẫn còn đó thôi. Ứng dụng đã gặp sự cố không mong muốn xử lý. Fuck. Ok đó. Đó. Ngồi ngay. Vô spawn nè. Nó không trả lời được đâu. Cái con AI này nó chỉ hỗ trợ kiểu là làm viết code hoặc là sửa code lại thôi. Gì vậy? Tùy chiêu ve sò hót sắt. Lỏ gì trời. Thanh niên cứ đu theo ông. À, có cách rồi. Ông xẹt F3 cho thanh niên đi. Biết thanh niên hành hồng má. Biết thanh niên hành hồng má, biết thanh niên hành hồng. Xẹt game đi, xẹt game đi, xẹt game. Game mod, xẹt game mod. Cách ra. Tôi sẽ gửi lệnh viết cấp cho người chơi hiện tại một comment log cuối cùng. Tôi sẽ gửi lệnh game master chạy kìa. để chuyển người chơi hiện tại trở lại chế độ survival. Cái này nó hoạt động khó hiểu luôn á. Đúng nha, đúng rồi nha. Chắc chắn là khi mới vô chắc chắn người chơi sẽ nhảy. Như nè, nhảy vô. Ủa? Hoạt động lúc không một vội ta. Ông làm 3 con liên tục xung quanh. Hôm nay tôi sẽ làm trò khùng trò đi. Cảm biến yếu. Để gần cái này quá không được. Nó không có bất ngờ. Tôi quá một chỗ trong đám đông đó thì tôi sẽ chỗ nào để không biết tiếng Anh nhưng mà nói tiếng Anh như đúng rồi. Rồi người ta kêu Hey Haceo, hey Haceo. What's up? Can you see this? Cái đó là game mod 3 rồi. Cái đó là game ấy à, không phải. I don't know speak. Can you say it with AI? No bro. Fuck you gacha bitch. Cách ra luôn. Phạt thanh niên luôn. Bro. Oh my god. I like it. Ủa, ao game mẹ rồi. Yeah. Anh niên giữ mặt. Hey Haceo. No, No. Do nó cắt hết một lóc nè, ra nó bị vậy á. Yes. Ao game né. Yeah. Thanh niên ao game né kìa. 100 giây như vậy. Né với chúng tôi. Né với chúng tôi. Thành ma luôn. Những setup là lỗi đó. Cái đây. Này thì né với chúng tôi nè. Chờ đợi sẽ là tất cả. Nó đang lười biếng. Cái này mà để Ok. What? Được rồi. Con ngồi đi xíu đi. Nói thật là Shadow tôi không có nói sao ta. Tôi không hoàn toàn. Dạ xíu rồi. Dạ.
Đâu rồi, anh em đâu rồi? Đi thoát nữa rồi. Phải cái lòng. Ok, giỏi rồi đó. Trời ơi, tôi mà má ba cái redstone này nhỏ tôi làm miết. Tính ra tin tưởng ông vẫn là một cái thứ đúng đắn. He he, tu luyện bao năm nay, thoát trong 5 giây. Vãi lòng. Chứ không như ai kia. Niềm dốt như kia luôn. Đang gặp cái vấn đề làm sao để cho pháo hoa này nó vô tận. Vô tận nữa. Khi người ta mới vô, sạc xong cái ta chạy. Vô tận đơn giản thôi, ông chỉ cần ông thêm một cái phiểu trên đầu cái thêm một cái phiểu kế bên cái máy đấy, xong rồi thêm một cái rương, ông bỏ đầy một cái rương đấy, bỏ đầy một cái Dường phiểu như là đấy. cái này nó không có hoạt động hay sao ấy ơi. Tận mẹ rồi. Chào mừng đến với Spotify SMP. Ta. Sao đứng không Em have chapter tôi 97 rồi. Con mẹ oh my. Nhưng đẹp là được. Ủa. Welcome to my server Spotify SMP. Ồ, đẹp. Cái đó phải hiện ra. Cái này nó không có hoạt động. Chào mừng bạn đến với Spotify SMP. Ê, nếu mình nhấn cái comment lock ở đây á, cái kêu nhấn đây nè. Nó hiện lên chào mừng đến với Spotify SMP. Đúng. Đó. Yeah, nói để Đức mà còn nói redstone hay sao rồi? Kiểm tra lại. Cũng như có cái đó thì nó ngầu lắm. Thanh niên này không chịu đi ra kìa. Thích lắm luôn á. Ra ngoài kia bật lên. Nó bật chưa trời. Ra ngoài phần quất bật lên. Đọc kỹ nha. Đọc kỹ hướng dẫn. Tôi sẽ tele một thanh niên xuống dưới đây. Vô làm chết. Cái đó không quan tâm, cái đó không quan tâm. Này hả? Gì? Đây là gì đây? Tôi đã gửi lệnh game Google comment lock em just if a.b Minecraft chấm comment lock vào console dùng command lock và bạn đã nhận được một khối lệnh kiểu Java server. Giờ có đụng gì đâu mà mất mà đứt cái qua là bay của này con nổ mà. Như là do anh em chặn cảm biến. Nó chỉ có một bên thôi. Tôi gọi đó. Đấy, nó nằm cái cuối đấy. Ừ. Rồi, ông vô cái đó đi. Thay thằng tiếng hết trơn quá. Ừ. Thằng tiếng cho nó. Được rồi, thay như vậy thôi là được rồi. Muốn nó nhảy thôi. Ông còn đang live không vậy? Ủa? Sao bắn con hướng vậy trời, cây vậy? Không. Ồ miêu. Nhìn kỹ đi. Minecraft server. Ok. Anh đang TB nhây. Lỗi cái gì ta? Được rồi. Để tôi giúp ông ha, Haceo. Không. Ông chỉ cần Không, cho tôi giúp ông lại trời. cho anh đi kia mất tiêu là được rồi. Đúng rồi. Rồi á. Đập cái này ra thì được nè. Không được. Đường điện bị yếu hay sao ấy? Khả năng cao là đường điện bị yếu. Vậy kêu Shadow chỉnh đi. Shadow dễ chỉnh lắm. Ừ.
Tôi chỉ kêu ông chỉnh ba cái liên quan trong server. Rồi cho đừng yếu rồi. Pha yếu. Ui, giờ nó bắn rồi. Bắn bùm chen luôn. Vừa vô không? Đi. Ok. Cái lời mà đụng nó là một phát thôi á. Là mình làm cái bật thiểm đi ta. Kiểu gì? Đi. Ủa? Phải có một cái bậc thềm ở đây, tức là chỗ này mình sẽ làm cao cao hơn xíu. Tôi chỉnh nó thành khán giả rồi. Ok. Chúng ta không thấy, chúng ta có thể hỏi ChatGPT. Ok. Sao chép được hết đống này được không? Cần cho gì ta? Không, đừng có sao chép. Đừng có sao chép. Đừng có đó. Tại sao không được sao chép? Bạn giúp tôi bật lại phần cái bật luôn rồi. What? Ủa? Hai đứa ao coi vô lại. Mất mình. Mỗi lần có người vô chơi là cho nên nó bắn pháo hoa liên tục luôn. Ok. Rồi giờ chỉ còn làm cái máy rồi là làm cho nó full pháo hoa thôi. Ông phải ghi đúng cái thứ mà muốn ghi thì nó mới bắt đầu nó sửa được trong. Ra nó nhốt thanh niên này đi. Yên tâm đi, tôi còn trong canh nào. Ok. Nó hết nhây hả? Tôi nhây với nó nè. Ghi như nào trời? Đang bị chặn. Đó. Nhây đi. Ok. Profile. Thay đổi cấu hình, thay đổi ghi file cấu hình. Mà hình như nghe cái giọng cho nó ổn rồi đúng không? Nghe nó không ấy đúng không? Bạn xác nhận hai việc này không server profile để bật comment lock khởi động lại server. Nhảy đi. Ok. Nhảy nữa đi. Anh đi nhảy. Gì cha? Cái gì vậy cha? Lấy cuốc xích rồi. Ông nghĩ sao khi mà cái đường này nó mọc chỉ là toàn là lúa không vậy? Ê Kakashi, ông nghĩ sao nếu đường này chỉ mọc là toàn là lúa? What the fuck? Được á. Thử rồi. Anh em dẫn mặt. Người ta sẽ phát ủa sao admin lại trồng lúa ở đây? Admin này là ngủ. Nhìn cứ như là đức vua đang trở về. Giờ làm sao để đổ nước ra? Mình phải lợi dụng cái kia. Không cần đổ. Cái này nè. Chỉ cần trồng thôi. Ủa? Bà con bắn pháo hoa dữ quá. Bắn chỗ này công an bắt thấy mẹ. Mùi pháo hoa nồng nặc. Để không cháy nhà được rồi. Ông chồng ông lắp cái nào ông trồng cái đó thôi. Nhà gỗ không mà nó bắn trúng vô nhà nè. Cái trên đây. Má tôi đi làm tại vì em kiên trì ghê trời. Nhất quyết là phải lên tivi mà. Tôi của quá khứ cũng ho thằng sẵn kìa. Tôi nghĩ là không cần sửa đâu. Nhây hả? Tại sao? Nhây hả? Giờ sửa nó gói thêm nữa, dù sao bữa nay cũng tới ngày collab rồi, sửa bậy sai một cái hơi to. Đợi xong đi.
sẽ bắn đồ ăn vô mặt người ta. Ta sẽ có hai ly trà sữa. Ta nuôi cá và trồng thêm rau. Ê cũng đẹp á. Lên xe đờ. Chuẩn Việt Nam, chuẩn Việt Nam, chuẩn Việt Nam. Đừng. Ông bị cái gì? Trời. Má tôi hò, tôi cố nín nghe trong như con vịt kêu như vậy. Thì đó. Mày nói mắc cười đó. Nghe cũng nấm thiệt chứ. Giờ nghe lại thấy mắc cười không? Không thể nào mà hiểu được. Cứ này. Gặp anh em viewer cái này tôi tức chết. Xem ơi. Ông có biết là tôi viết code được không? Để cho ông coi cái này. Ôi admin thật sự đi trồng lúa ngay trên đường đi. Đây là chính thứ tôi làm ra. Ui ôi thêm pháo hoa nữa kìa, nhìn nước nách thiệt chứ. Tôi sẽ cho ông coi chính cái thứ mà tôi làm ra. Tôi sẽ xóa cái thông tin này của nó cái. Đây là cái thứ mà tôi làm ra khi tôi vẫn đam mê code. Cái đường của bác Hồ ông nên sửa lại. Đây đó hình là Tsubasa. Yeah. Tsubasa giấc mơ sân cỏ. Nhây hả? Đây là anh Niên thích nhây lắm, tôi nhây với anh Niên nè. Rồi sao? Và đây là cái code để tôi hoạt động nó nè. Nhìn đi. Ông định bắn tên lửa vô nhà ai? Không. Cái coi từ đầu tới cuối sẽ biết. Oh no. Đang chạy nha, đang chạy. Đu. Được rồi, tôi sẽ trồng lúa xung quanh đây. Gì ba? Chúng ta về quê nuôi cá và trồng thêm rau. Biết có đây là những cái chạy code làm á. Rồi cái code này nó làm gì đây? Thì có coi đi. Nãy giờ đang có 10 quả tên lửa nó bắn qua Iran đúng không? Dạ vẫn là tiếp tục chạy. Giỡn mặt hả? Một cái con model loli hầu gái. Nói KC định code AI hầu gái lên vô trên server. Má mà có gì cái AI hầu gái trên server hỗ trợ người chơi. What the fuck? Cái người chơi không biết cái gì đó kiểu như thử làm sao nạp tiền cái là AI hầu gái xuất hiện và trả lời câu hỏi cho bạn ấy. Má cái đó có biết cách lắm rồi thiệt luôn á. Mình mà làm được cái đó thì nó là cái xe bò mà nó đặc biệt á, thiết kế model thì cứ để tôi làm sao. Giờ tới cái phần cuối nè. Không mà có gì làm cái đó thì thiết kế model cứ để tôi làm cho. Má anh đang đúng nhây luôn thề. Còn AI ông đang quyết tâm lên TV rồi. Máy tôi là máy Android, tôi chọn Android. Redmi tôi chọn 5. Đúng không? Phiên bản. Đúng. RAM 8. Cho thấy nhập lệnh mỗi tay, cho thầy nhập lệnh mỗi tay. Đâu có nhập lệnh đâu. Combo nhân vật mà tôi cần dùng. Đây, tôi sẽ chọn số 2. Ok. Còn đây là direct hỗ trợ one shot chứ tới tận 90%. Đây. Thì ra là có rồi giờ đang ngủ nướng rồi. Chuẩn bị nè. Đúng rồi. Thì ra là code hát. Một kiểu có cái nghịch lý ngộ nè, một ông cha thì code hát còn nhưng mà vẫn bị hack vô server hack. Không, cái code này gọi là code này không phải gọi là code này gọi là hỗ trợ thôi. Ủa, nhưng gọi là hack rồi. Vì kích hoạt server nhiều nhất trên thế giới. Thế nào nè.
tác động. Ui trời ơi, nhìn nó thơ mộng cái luôn á Kakashi ơi. What the. Ui Kakashi. Vậy Nhìn nè. thấy rồi. Đu. Đu. Đây là góc đẹp nhất. Thật sự đây là cái góc đẹp, góc phố đẹp nhất trong cái lobby này. Nếu có cài thêm shader. Nách quá Kakashi ơi. Haceo quá khứ đang ho. Thôi cho cả quá khứ và cả hiện tại. Cái này mà ông cho dặm nó hư thì thôi cha nội này không đơn giản. Đâu có cho dặm không? đâu. Đâu cho dặm đâu. Ê, dặm mà hư thôi thanh niên. Phá dữ lắm. Cái gì hát. Ồ nhìn ra cái mùi vị Việt Nam rồi đấy. Thêm cái ao cái giò hầm cá cha nữa nhất đó. Tôi sẽ xây thêm một cái một cái hầm cá cha ha. Ta sẽ có cầu cá cha 3 tầng. Cái hồ của mình đó, cái hồ của mình đó. Cái hồ đó để ngắm cảnh ông ơi, là hồn cá cha gớm chết. Chắc chắn là không làm được đâu, tại vì cái đó là cần phải có nguyên một cái hệ thống RAM hay gì. Trời ơi, hôm nay mấy bạn VTuber vô đây kiểu chắc chắn là cái bà Rika sẽ hết hồn luôn. Kiểu ủa sao nay lạ vậy? Hôm nay có cả pháo hoa đồ nữa chứ. Ôi để gắn mấy cái cái lúa đó nè, nó mở cái đường vô đây nè, kiểu nó gây sự chú ý ghê luôn á. Kiểu tiên đang đi thẳng cái tiên có được quẹo ở đây, chắc người ta sẽ chú ý tới cái này. Đúng rồi. Độ nhạy chuẩn 95%. Chắc là tôi sẽ ghi thêm cái lịch sử gì đó, tôi sẽ gắn thêm một cái chữ ở đó đây. Ui dồi, nhìn cứ như là server lúc nào cũng chào đón người chơi vậy đó ơi. Wow. Công nhận là thêm shader vô mà nó nóng máy thì chứ. Cái này tôi cũng chưa gắn pháo hoa nè. Máu vàng là người nha, máu vàng là người nha. Haceoyti biết sao em ám anh không? Tại anh đẹp trai đúng không? Nha. What the fuck? Nhưng mà khi nhảy lên nè. Chỉ có anh đẹp trai mới bán theo anh thôi. Chứ có ai đời đâu đi bán bằng thằng có trai đúng không? Tôi đang rất là chăm chỉ xem. Anh đã biết câu trả lời rồi. Anh là một con người rất thông thái. Nghị lực của tôi. My aim. Rồi con xem đâu nhìn biết mắt quá. Thôi, ta nuôi cá và trồng thêm rau. Ta về với nuôi cá và trồng thêm rau. Xem thế rồi, xem thế. Ta hỏi người Việt Nam cũng trồng lúa trước nhà chị hả? Đúng rồi. Trồng gì còn ít đó, chắc là sau nhà là nguyên một ruộng lúa luôn. Trồng thêm sau nhà nữa. Tại hôm trước lúc khánh thành anh tắt BIDV khiến em không kêu chi ca nên em ám Haceo cho đỡ cay. Tới giờ còn cay. Cái đó phải lỗi Haceo đâu, nó lỗi của Kakashi mà. Ám Kakashi đi. Đập cây hoa anh đào đi. Thôi cây hoa anh đào nhìn đẹp ông nội. Đó là tôi cố nhịn tôi ho đó. Cây hoa anh đào nhìn đẹp mà. Đập cái nó chống nó luôn á. Xây nguyên nguồn lúa đó. Rồi tôi sẽ xây hầm cá cha nằm ở đây nè. What the fuck? Xây hầm cá cha nằm ở đây, xây nè cái chỗ này, cái chỗ đi nè. Cái chỗ đi tới. Má đi thi giải beatbox tới kiểu. Tôi hỏi đó là gì vậy? Đó là hầm cá cha đó anh. Đó là hầm cá cha hơi mộng mà. Đó là để tụi em chiêu mỗi khi ăn bút riêu xong. What the fuck? Mỗi khi nốc một ly trà sữa, mỗi khi nốc một ly cà phê sữa mỗi sáng. Bài này tên là hóa đáo.
Trồng mình cũng trồng dừa thôi, đừng có trồng lộ thiên nhiều quá, trồng lộ thiên nhiều quá nhìn nó không có đẹp đâu, nó mất đẹp á. Dạ coi cái gì cái gì lên. Tôi thấy cũng vui mà. Không vui chút nào hết trơn, thấy tôi đau khổ thấy vui hả? Cho đi ra chỗ kia. Oh my god. Can you sing? I'm so bad. Việt Nam ta rộng lúa bao la, ruộng lúa bao la, chim cò bay thảnh cả cắn. Với lại ông đừng có trồng cho nó chín quá, ông trồng có cái chín có cái không chín á, nhìn nó sẽ được hơn tí. Vậy là ông thích nữa nạc nữa mỡ hả? Ừ. Tôi thích sự hoàn hảo. Có nạc có mỡ mới gọi là ngon chứ. Ồ, tôi không thích ăn được cái đó đâu. Tôi thích nạc hơn. Tôi sẽ solo chút đó. Quang thịt. Bạn đó tên là Miku, người Indonesia. Giờ hôm nay ngày trọng đại nên ta có cái máy bán đồ ăn tự động này nè. Cái thao tác của ổng nhìn ghê khiếp. Quang hẳn vô mặt người chơi. Nhanh mà tôi đang có nói với ổng là ê, bạn có thể BBB với lại Haceo không? Nói là ok, được thôi. Vô nguyên cái vườn hoa. Tôi định kêu ông vô BBB với lại đặt mấy con ong đây được ta? không thấy ông đâu cả. Gì? Đặt mấy con ong ở đây được. Đặt làm cái tổ ong đó được mà. Ok. Ông lấy cái tổ ong đặt ong ra. Nó nóng mức tôi không chịu nổi là không hiểu rồi. Ở ngoài đường tôi còn đéo chịu nổi nó chi không? Trời, tôi không biết chỗ tôi xa đi ra đường nó thấy nó mát hơn trong phòng á. Giờ tôi dắt cái PC ra ngoài đường được là tuyệt vời luôn. Tôi đi ra đường tôi What the thấy fuck? gió mát rượi như có máy lạnh luôn. Đi ra đường Con tôi thấy be nó đâu, mẹ luôn. con be đâu. Còn tôi trong phòng má nó còn hơn cái gì nữa, hơn cái lò sưởi nữa. Rồi đó có con ong thôi. Mà cho thêm con. 2 con đi. Thêm con nữa, con cho có đôi cái cặp. Ui, nhìn kìa. Trời, nhìn sống động vãi. Có khi nào âm dương cấp biệt không? Cái lớp bi của mình có khi còn sống động hơn mấy cái lớp bi kia nữa. Đúng rồi. Cho tự nhiên chiêu. Gắn thêm vài tổ ong xung quanh đó nữa. Thấy đó nghịch quá trời kìa. Nó đẻ con bậy luôn. Không, nó không đẻ, nó chỉ ấp tổ thôi chứ nó không đẻ. Vậy là nó không có chim à? Yeah, nó giống Haceo không có chim. Cho 2 cái Anh điên tổ đu thôi. theo không? Anh điên đu theo không? Nhìn cũng ma gì trời. Cánh Cánh đồng hoa nè, trời ơi, nhìn kìa. Nhìn như vô tận gì á. Ê, nhưng mà nếu mà ông đặt ông pha vô á, giống như cái bên mà tôi xây á thì nó sẽ đẹp hơn. Chứ ông để nó cứ một màu như này thì nhìn nó không được lắm. Phải chi mấy màu đó mà ông pha lẫn cùng nhau á. Tôi không có kỹ năng pha là kiểu đó ông ơi. Giờ tôi thấy nó xấu nên là tôi mới đặt kiểu này nè, kiểu nông nghiệp á, kiểu trồng hoa dạng nông nghiệp á. Kiểu nó phân luồng như thế này nè. Để dễ thu hoạch, để dễ phân bổ. Tôi thích pha trộn hơn ông ơi. Tôi thấy tôi pha kiểu nhìn trong kiểu lồi lõm ấy. Hello Nguyễn Quốc Anh. Hello Nguyễn Quốc Anh. Bây giờ mấy bạn nào mà kiểu gà Hello. cái thôi là tôi áp đảo hẳn. Anh phải trả giá vì tắt BBB. Anh có tắt đâu, đó là Kakashi mà. Nhưng độ thừa anh khổ quá, anh có tắt đâu. Tại vì tôi đánh khá sòng phẳng với lâu T4, còn ở mức là lâu T3 là hơi mệt. Anh điên đu theo ông tới cùng. Ê, giờ ông tới bê đó anh điên khác đi. Đố anh điên ngược theo được. Tôi éo hiểu sao trình càng cao. Nhưng tôi mà có công việc admin thì tôi không đi được Tính ra nhìn chi tiết đẹp ha. Có cái đền, có cái đền dưới đây mà không ông nào xuống đây cúng biến hết trơn cái trời. Đền này ai xuống cúng? Có cái đền gùa ở đây không ai cúng kiến hết trơn, không ai biết luôn á, không ai biết cái đền gùa nằm dưới đó luôn á. Nè đứng đây nhìn vô là như nó tàng hình luôn. Biết không biết có ai hay cảm thấy nóng quá xuống đây bơi không? What the fuck? Đặt thêm mấy con slot nữa. Đặt thêm mấy con slot mấy con cá nữa. Nhưng mà người ta sẽ dùng một cái kỹ thuật nào đó để người ta có thể là đứng dựng một cái chỗ luôn. Tức nghĩa là người ta vẫn sẽ bị văng đi. Nhưng mà cái tỷ lệ bị văng đi nó sẽ giảm tận 50% cho tới là 80%. Thanh niên đã thấy được cái đền gùa rồi. Chúc mừng, anh bạn là người đầu tiên tìm thấy được cái đền gùa. Họ sẽ tặng cho người anh em một con chim.
Người nam hãy nhặt con chim đó đi. Con chim kìa, nhặt đi. Có con chim đang nổi lên kìa. Đúng rồi, bro đã có được một con chim. Một con chim quẹt để đi theo bro, để dịch lại giọng nói của bro. Với bro chết kiểu này trong gương khó chịu quá. Với mấy con cá nữa, cá đâu? Con cá lô kiến này cũng được. Haceo à, hử. Cái gì vậy? Thêm mấy con rùa nữa. Còn cái kiểu đánh lò cò nữa. Có cái nóc nè. What the fuck, cái nóc? Thanh niên bị cái nóc đâm. Wow. Ông biết ca sĩ Miku đúng không? Dạ. Thanh niên dính độc. Lần đầu tiên tôi thấy con cá nóc luôn á. Có nên thêm con Elgarian chút. Đừng. Chết người ông ơi, Thêm mấy con rùa thôi, đã gọi là đền rùa là phải thêm mấy con rùa. Việt Nam. Mấy con rùa là để cho nó lên bờ. Thêm một nước ngoài là cố. Để cho lên bờ đi. Nó bò lên bờ rồi. Nó vâng, rêu á. Rượu có người không người chơi. Rêu chờ người ta vô. Dạ, không ai vô đâu ơi. Con nào cũng có 2 cặp đôi chứ. Rêu đây từ từ cũng sẽ có người vô. Sẽ thử một trận kiếm. Ôi má. Trình cho ông xem của hiện tại của tôi. Nếu mà ông đặt bên ông click với con rùa, ông cầm cái trứng, ông click chuột phải với con rùa, nó sẽ có rùa con nữa. Mẹ. Nghĩa là cò đó, nếu mà ông biết dùng đúng là nó sẽ hơi bị hiệu quả đó. Nó đẩy người chơi ra hơi bị xa. Con cá con kìa. Oh my god. Đặt nhiều ra. Nhiều quá sợ lắc. Cho ca sĩ xem cái tự nhiên gà hẳn. Cho 2 cặp cho nó sống động. Con này là con gì đây? Con mèo gừng á. Đi cho mèo xuống nước rồi. Đừng lúc nào cũng phải đi qua bên Con trái. thì con báo chứ con mèo gì? Con mèo, đó là mèo gừng. Con báo, nhìn con báo mà ăn sale rồi ăn ngán bị áo nên vô cảm. Mà cũng thắng à. Lại lòng thanh niên thiệt. Vô lại đi kiếm cái phần nào mà có người chơi rìu á. Hình như là trong đây không có rìu đâu, tôi qua chỗ khác chơi. Kiếm cái phần nào mà có người chơi rìu ấy. Tôi chỉ cho ông cái skill đấy bây giờ là tôi mới nhìn qua thôi, nhưng mà tôi biết cách hoạt động như thế nào rồi. 6, 5, 8, 6, 9. Đấy, nhìn nó thật hơn tí. Thấy không, nguyên cái hộp có 2 con thấy hơi kỳ không? Tầm 4-5 phút gì đấy xong là Nó là 2 cặp đôi đó, tượng trưng cho tình yêu thuần khiết. Tôi đéo có tình yêu. Nó dạy cho bậc nam nữ biết rằng là đừng có đi lừa dối người khác, đừng có bắt cá 2 tay. Sao toàn là Haceo hết kìa? Phải trung thủy như thế này. Con bà tù này nó hơi lạ nha. Tù có sáng. Nhìn nó rồi xong lười. Đấy, xuống nước đi. Chứ không có cá mập đâu, đừng lo. Con này nữa. Con rùa nó chết cái ha. Con này nó lười cái gì? Ok, ông sẽ kết hợp là cầm khiên. Nghe tôi hó cười như vậy. Thì đó, lần nào ông ho tôi cũng mắc cười chứ. Má nô lệ hay nhiều ấy. Ông nhảy lên, ông đỡ khiên. Phải nô lệ. Ông cỏ xuống. Ok, ta đã có thủy cung. Kết hợp cả 2 thứ, đỡ khiên, cầm rìu. Bây giờ tôi sẽ cái heo đâu? Ê, Kakashi. Mới nói thủy cung tôi nhớ, tôi sẽ xây cái thủy cung ở chỗ này. Let's go. Thôi. Đừng, lát lắm, đừng rồi, như đó thôi. Ý tôi là xây cái chỗ mà để ngắm mấy con cá dưới đây nè. Cái này nè. Lắp kính lại. Tại sao mà cái thằng hôm bữa nó cầm rìu nó quất tôi rồi. Trời ơi. Sao, ý ông là sao? Ông muốn có cái thủy cung để nhìn không? Được rồi. Làm đi. Làm đi. Ok. Tôi xây thủy cung cho ông. Sâu xuống. Đấy. Cái mặt á hả? Đấy. Cần có một cái rìu. Ubi phải.
nó không biết kỹ thuật. Obi vậy. Sao? Kumi không biết Kumi nói gì không? Kumi nói là bả tập Kumi 5 năm rồi đấy. Kumi. Cảm ơn thầy. Yeah bro. Cái trò kêu cực kỳ ok này. Tôi còn sao chép nhiều kỹ thuật nữa nếu mà tôi được coi cái màn của bả. Bắn đi. Trời ơi, người ta không nghĩ là dưới đây còn có cả thủy cung. Kiểu này là chích bạn lấy lộn. Chỉ cần chạy tới. Có cầm lộn không cha? Lộn rồi. Còn nhảy lên á, ông đỡ khiên xong ông gõ. Kiểu đó là mọi người kiểu không nghĩ là chúng ta lại xây luôn cái chọn thủy cung cái này cho ta ngắm ngày mai. Lộn chiều nay là tối nay là đi tham quan đã luôn. Ôi quá ngầu. Bà đi ca kiểu má lộn kịch bản rồi mày ơi. Lòi đâu ra cái lòi đâu ra cái thủy cung vậy vậy? Ui giời ơi, em tin được. Đỡ khiên rồi gõ. Đúng rồi, đỡ khiên rồi gõ. Nhưng mà là phải đẹp nha, trang trí lại xung quanh cái hồ nữa, ở dưới lòng hồ nữa. Xe glass. Anh Đợi. Má thôi. Nó mà không biết kỹ thuật này đố đúng rồi. Tùy thì cũng đơn giản mà có khoát đâu. Haceo đã trở thành thiên tài BIDV. Còn cái kỹ thuật 360 độ nữa nhưng mà nó hơi khó. Đừng có làm cái gì chạy. Tè tẻ cho nó kiểu không đồng đều. Gọi là hơi bị ngầu luôn đó cha. OCD. Cái đó trừ khi gặp cái đối thủ đấy trong nó cũng đang trong giai đoạn phát triển. Chán đánh luôn. Nè cái chỗ thủy cung rồi mình sẽ xây chỗ này nè. Chỗ này được đi xuống nè. Ê, nhưng mà ông mà làm được cái kỹ thuật đó người ta gọi là Dạ đơn giản thôi, ông làm ra một cái ô. Gọi là pro á. Xếp ra một cái này nè. Lúc mà nó đi xuống chỗ này. lúc mà nó cầm rìu á, là ông không cần đỡ khiên liền đâu. Ông chỉ cần lại gần xong rồi ông quýnh nó thôi. Đỡ khiên quýnh. Ở bên cái kiểu nó bắt vô xíu nữa, cho nó vô xíu nữa. Cái tôi là định là đi xuống cái sau đó là chúng ta quẹo xuống đây nữa nè. Đỡ khiên gõ. Đỡ khiên gõ. Đấy. Rồi, chạy tới. Kiểu vậy. Cũng xấu xí được cái khiên gì hết vậy? Do ông đỡ chậm á, do ông đỡ chậm. Sợ biết luôn đó ba. Ôi. Nhúc nói nhoi Về chứ. Rồi, chạy tới. Bật navigation lên. Ôi, chậm quá. Khỏi bật đi, chúng ta sẽ sử dụng tới đèn lồng. Tại vì cái đó là tôi bật navigation lên để xây ba, xong rồi bật đèn lồng. Ông nắm bắt được kỹ thuật đó nhưng mà chưa chắc gì ông đã thành thạo được kỹ thuật đó, bởi vậy ông phải luyện. Giống như mà cái tiếng của cái máy ghe đang chạy á. Do dưới đây là nó khá là dogmatic. Khi mà bị phát khiên ông có thể kết hợp kiếm với lại rìu. Sao đi dọc đất cát nè. Hoặc là rìu swap kiếm. Nhưng mà ông kết hợp hai thứ đó lại thì ông sẽ kiểu là tăng đam sẽ lớn hơn. Nó cũng gọi theo gọi là máy swap. Đấy. Quá trời. Lúc mà nó còn yếu máu có thể kết hợp kiếm để em tới. Gạo em ơi, anh đang bị bệnh khục làm kiểu trò này nó obi vậy. Đâu, đúng không? Ok đấy. Chiều ngang 3 ô, chiều cao 3 ô. Đúng rồi. Cái chiều ngang nó cộng tầm 4 ô cũng được. Sao? Đúng rồi, chúng ta không chỉ làm thủy cung mà chúng ta làm cái chỗ ngắm bầu trời luôn. Giúp cái nét. Tôi cần thêm nô lệ. Tới giờ còn nói nè. Wow. Đợi tôi tí. Tới giờ còn nói nè. Ok. Yeah, tôi vẫn nói chứ. Nó ông đừng nói nữa. Rồi, anh em có cái đi chiêu với bạn gái rồi nha. Wow. Amazing.
phải chi Shadow mà chịu tập Holy shit, damn. Ổng thì thương quá trời quá đất rồi. Là vì tôi đã cực khổ là luyện tập rất bao nhiêu để được minh chỉ cho cái kỹ thuật bí ẩn đó. Không thể nào mà truyền giải nó một cách đơn giản được. Ông phải thể hiện là ông muốn học, là ông phải học cái kia trước rồi mới tới cái đó. Bây giờ tôi có thể trong cái kỹ thuật đó, ông biết học đi chăng nữa, ông biết đi chăng nữa, ông cũng không dễ vậy đâu. Thôi chứ ông có thể Ông dụng được nhưng mà nó đâu có gây ra đam nhiều. Nó cũng như đánh là cò thôi. Khi mà ông đi á, cái chuyện của ông đúng không? Ông thấy đối thủ á, người ta đi qua bên tay trái á, thì á ông quẹo qua phải. Còn khi người ta đi thẳng á, người ta chuẩn bị chém á, thì ông quẹo qua trái hoặc là qua bên phải để người ta cái risk của người ta. còn cái hit bị chậm hơn so với bình thường. Với lại quýnh đừng có ngon quá, quýnh cái nhắm cái tầm thẳng vô người chơi thôi. Trời ơi, chúng ta sẽ đến với thủy cung động. Rồi tôi sẽ tranh thủ ngồi học mấy cái thuật ngữ ở trong cái vở của mình để giải thích cho bạn biết. Ok. Thôi chứ có học thêm nữa thì cũng chẳng kịp nổi. Chịu đi. Chịu đi bro. Tại vì cái thời tiết nó nóng thế này mà học tiếng Anh nữa thì ông nội ơi. Nó là cái gì đó rất là kiểu thử thách luôn á. Có gì chịu nổi à? Không thể chịu nổi được, cái độ nóng này nó nóng hơn mức bình thường. Wow. Nóng bà cố nội, nóng trời nó nóng mình nó nóng hơn 4 độ C, hơn 40 độ C. Nóng Nóng như luôn hả? Nóng như luôn hả? Nóng chết luôn. Một cái thằng có ý chí thép như tôi mà còn phải gục ngã. Chứ cái sự nóng chó này kèm theo cái máy PC của tôi nó phà hơi rồi nữa. Ngoài cái nóng chó nó phà hơi nóng ra liên tục kèm theo nóng cho nên càng nóng hơn. Nóng lại càng nóng hơn. Shadow sủi việc rồi. Shadow ngày hôm qua không làm được gì hết trơn, vô ngồi mò cái bảng một được. Chạy qua chạy lại giùm tôi. Mò thấy đéo nào được, tôi không chỉ mò thấy đéo nào được. Nên chạy qua chạy lại cái nhìn tôi xong cái hình niên giờ hình niên ngủ nướng. Vậy con lò ngủ nướng. Bó tay. Chứ qua thức tới tầng 3 4 giờ sáng hôm nay ngủ nướng là ngồi nhắn tới tận 3 4 giờ sáng fuck. Dũng mặt nhắn tới 1 giờ sáng là không, tầm 12 giờ sáng. Chịu. Lúc đó thì tôi với ổng vô ngồi cái bảng kill top kill. Còn tôi đi làm cái lệnh hiển thị chữ register với làm cái pháo hoa lại. Ok. Rồi sau đó thấy buồn ngủ quá nên đi làm vài trận BIDV cái tỉnh ngủ rồi lại vô làm tiếp. Phải lòng. Tại vì lúc đó tôi đánh xúc thần lắm trời, má tôi kiểu combo như thần luôn. Chịu. Gì? Giờ Haceo cho tôi xin lá cờ quân giải phóng. Thôi mấy bạn ơi, thêm cờ quân giải phóng lắc lắm. Cho con ca si. Bạn Thiên xin lá cờ quân giải phóng kìa, cho con ca si. Tinh thần yêu nước ca si ơi. Cho. Tôi mới vô lại đâu. Tôi đang dùng cái máy phụ tôi nói chuyện với ông. Còn máy chính tôi sẽ vô chơi game. Ca si ơi. Nói đi. Ông Thiên ổng xin lá cờ quân giải phóng kìa cho. Gì vậy? Để chân làm gì? Yeah. Nói chung là anh em Việt Nam ai cũng có tinh thần yêu nước kìa. John cá chi. Không ông ơi. Không em ơi. Alo. Không em ơi, lát lắm.
tôi có thể ngồi lại xem lại livestream của mình đó. Một cái rút bò 350. Nào có sự kiện đi em. Nào có sự kiện đem cờ ra treo. Vừa học vừa chơi mà thấy chơi nhiều hơn học. Đúng rồi. Chứ giờ tỏi server qua. Anh em treo nhiều quá có ngày tao nói server nổ luôn. Nó không nổ cái server mà nó nổ cái máy của tôi nè. Máy tôi cũng sắp nổ nữa, nóng gì nóng. Nô lệ này các cứ ăn mới được, quá lười. Nô lệ này không chỉ lười mà còn thích kêu ca nữa cậu ạ. Tôi chịu hỏi mà con gấu rất thích ý kiến. Nô lệ này sẽ không chỉ lười mà còn rất thích ý kiến nữa. Nếu mà Shadow từ đầu Shadow chịu được chứ không chỉ ông đâu. Thì lúc đầu ông nói là tôi sẽ huấn luyện cho Shadow để làm nó hữu của tôi mà. Chỗ này mà quất thêm con cá mập vô đây nữa thì tôi nói thủy cung thật sự. Đó, đời nào Shadow làm nó hữu của tôi được. Thủy cung thật sự luôn chứ không còn là thủy gì nữa. Cái chiên. Tôi nghĩ là ông sẽ có cái lệnh nào đó giúp cho cái này đào nhanh hơn chứ tôi đập từng khối một lâu quá trời rồi đó. Ủa sao ông không dùng búa ông set cho nó lẹ? Cái gì cha? Tôi quên lệnh rồi. Đập một góc kia, đập một góc bên dưới, đập bên góc đó. Rồi, lên góc bên trên. Đập sao vô? Muốn vô tới đâu thì đập vô tới đó. Ba con là coi như là rồi cầm cái búa vô. Rồi, click. Đừng có sâu quá. Kêu là đừng có sâu quá. Rồi. Rồi, set. Nhìn mặt trông tập trung chứ không? Đây nè, thôi. AR. Trắng lên nhìn. AIR. Enter. Yeah, sao nãy giờ không chỉ tôi. Ông có hỏi éo đâu mà chỉ. Ông xem livestream mà. Xem cái chó gì. Dựng mặt. Người ta đập cờ không chi, cô quên. Dựng mặt. Đừng có dựng mặt nhau đâu. Đó, như tôi trình độ dựng mặt. Hai nè, mà giờ thấy trình độ như thế nào? Dựng mặt. Mẹ tôi dành ra hơn 2 tuần không ăn không ngủ ấy. Sao dẫn mặt hả? Kênh của Hồng rồi. Bản ông biết ông chưa biết đâu, cái bản vây màu của tôi hơi bị thất bại. Con biết bây giờ mẹ chờ tiền con. Nó thất bại cái chỗ là bị ban nhiều. What the fuck chờ tiền con. Tôi nó cũng thất bại tầm 7 lần mới xong. Thì đó. Thất bại tầm 7 lần. Quá thiệt sự luôn. Lần đầu tiên cái bản V1 đó của tôi ấy là nó chỉ mất trong vòng 1 tuần thôi. Là chiêu thôi nha. Lần thứ hai là tôi phải mất 2 tuần đéo ăn đéo ngủ. Rồi suốt trong tiệm net. Ông nghĩ là tôi chi ra 3 triệu để tôi ngồi suốt 2 tuần ở trong tiệm net á. Phải cực. Đó, tôi để hiểu sao lúc đó tôi lại có cái cảm giác đến cái mức là tôi chi ra 3 triệu để tôi đậu xanh. Này thành công nè. Bắn vậy mà mặt vẫn đơn. Xong cười cái đi trời. Chèo ca sĩ hoạt động. Cái này là do tôi đặt sai cái này nên nó không hoạt động. Tôi không vô tôi coi live nữa. Haceo với ca sĩ người miền Tây hả? Không lẽ người miền Bắc. Haceo là người vũ trụ. Đúng rồi, còn Kakashi là người làng lá nha. Đúng rồi, ông là người làng lá đấy. Ủa what cái tài khoản phụ không vô được. Today, we are going to train one of the most là sao? Này người Tây mà khổ quá hả? Ông giờ mới thấy tôi vô cái ông giết tôi liền nha. Ok, tôi sẽ sạc Q rồi vô đi. Đang vô đợi tí. Sắp giết Kakashi rồi mọi người. Tôi sẽ làm quyền. Tôi bấm lộn KS đó nha. Tôi bấm lộn KS chứ không phải tên nào. Tôi bấm lộn người.
Bắt. You hear them in conversations. You hear Cộng hân cứ tay bê tôi tới. you hear them in movies. Vô chưa? Đang, đợi xíu đi. You can use them naturally. Your English begins to sound more relaxed, more confident, and more fluent. So today, we are not going to memorize a boring list. We are going to move through a normal day, from morning to night. Đợi hơi lâu. Rồi, giờ đang vô nè. Mới vô game thôi, chưa vô server, giờ chơi server nè. Đấy. Rồi, làm đi. Làm đi. Không thấy học nè. Để lắm. Gì thế? Ủa sao thấy mặt ông vậy? What? Tên là gì? Arialion hả? Kakashi đó. Không có. Đậu xanh. Không, tôi TB cũng chẳng có thấy Kakashi đâu kìa. Ông ở lobby đúng không? Từ tôi vô lại này. Thấy chưa? Hello đặc sản miền Tây. Thấy chưa? Chưa thấy ông đâu. Rồi đụng máy nó phá tôi mẹ rồi. Rồi. Chả hiểu. Từ từ, để tôi gõ luôn cái tôi chết bay ra. Ha ha, em gái thứ bảy em rảnh không, anh dẫn em đi ăn Jollibee. Không. I'm tired. I'm tired. Repeat after me. I want to speak English more naturally. Again. I want to speak Này có bản quyền không trời? Nói cứ hỏi có bản quyền gì? I can learn phrasal verbs step by step. Again, slowly. I can learn phrasal verbs step by step. Good. Now let's begin with your morning. Our first group is about your daily routine. These are the phrases you can use almost every day. To wake up means to stop sleeping. Listen, I usually wake up before my alarm. Repeat. I usually wake up before my alarm. Oh my god. Tôi để hoài cái nắng quá thì sợ cây nó ép cô nhắc hoài rồi biết ghê mà lúc nào đây để khuyên nhau phút cái ngọc Trong server nó có mấy người vậy? 1, 2, 3, 4, 5. Ông báo với mấy bạn là chuẩn bị khởi động lại server. Listen to this mini dialogue. A. What time do you usually wake up? B. I usually wake up around 6:30, but I stay in bed for a few minutes. Now repeat these. Trời ơi, Kakashi ơi, ngày càng nóng lên Kakashi ơi. Nóng quá, tôi sắp chết mất. Oh my god. Haceo sẽ chết. Haceo sẽ chết vì thiếu nước. Brick man. She got up quickly because she had an early meeting. Repeat. She got up quickly because she had an early Brick. Beach blank. Do you get up quickly Beach or blank. slowly? You can say, I get up quickly Có chưa? or get up slowly. Answer now. Great. Rồi. To get ready means to prepare yourself. Yes sir. Get ready for work. You can get ready for school. You can get ready for a trip. Listen. Nóng quá, trời ơi, nóng như cà lô bát quái. Haceo sắp bị nướng chín rồi anh em ạ. Thịt của tôi đang nhão ra theo từng giây. Phải.
của tôi đang nhào ra theo từng giây. Haceo đang bị ăn hành rồi. KC trong server mình còn có chế độ BIDV là mấy bạn chơi nhiều luôn. Có cần tôi xong vụ này tôi xây cho một cái map BIDV không? Cũng có. Ok. Sẽ xây trong các cái đấu trường BIDV. Trước tiên là ưu tiên cho server trước đi. Trong server cũng có mấy bạn đòi chế độ có thêm chế độ BB đồ, mấy bạn chơi đồ. Rồi đó, vô lại đi. Ok. Nên này chăm luyện chứ ta. Thấy anh này trong đây hoài luôn. Bây giờ tôi có cái nỗi sợ là nhảy crit dam hay sao không ạ? Từ từ nó cũng sẽ thành bình thường thôi. Vô lại server đi. Con thằng đang gà kèo thôi. Phải gà nó phải tiếp chiêu cho nó. Cho bón cho nó ăn như bón mẹ bón con vậy nè. Ăn hành ngon con. Con ơi, ăn hành ngon không? Ngon thì kêu A một cái nhá. Ôi ôi, con ăn ngon quá. Mẹ chết mẹ luôn thôi. Nói đây. Phải gọi là gì ạ? Ảo tưởng sức mạnh. Haceo bạo lực mạng kia. Ôi Haceo cũng bị người ta ăn lại cho anh hành lại rồi. Có xem không? Vô server thấy tôi vào chưa? Tôi thấy có cái nệt. What the heck? KC là chủ server nhưng mà KC bị dường như bị server hất hủi. Anh em nào thấy tỏi cho Kakashi hãy nhấn cho Kakashi một cái lá nhòe. Trời ơi, nó nóng quá. Nóng quá. Nóng quá các cậu ơi, tôi nóng quá trời quá đất. Nóng quá trời luôn đi. Có ghé nào chơi cho ngồi những tiền đó không? Nghe em nghe á. Nóng quá các cậu. Nóng quá trời quá đất. We ran out of coffee this morning. Repeat. We ran out of coffee this morning. Again. We ran out of coffee this morning. Another sentence.
Tôi chả hiểu sao tôi lại không thể vào server được. Chán này chứ. Chúng ta không thể nào tôi ho mà tôi muốn giác ngộ luôn Kakashi à. Phải đạn. Tôi đã giác ngộ được chân lý chóng mặt. Yeah, nó lại kích tôi ra. Em hiểu. Đó là chủ của mày mà tại sao mày lại kích tao ra? Where do doing, bro? Có gì đó cấn cấn rồi. Tôi bán mà tôi lấy tiền thôi, nhưng mà nó cũng thấy được chi vậy đó. Did you stand for boarding? Boarding white and long. Có cài boarding gì không mà không vô đưa? Cài cái quả anti cheat gì đó và sau đó là không vô được luôn. Chris Marino. Chris Marino. Say it out loud. To take out means to remove something from a place. It often means taking out the trash. It can also mean buying food from a restaurant to eat somewhere else. Listen, can you take out the trash tonight? Repeat, can you take out the trash tonight? Again, can you take out the trash tonight? Another sentence. We took out noodles and ate them at home. Repeat. We took out noodles and ate them at home. Now say this. I'll take out the trash after dinner. Repeat. I'll take out the trash after dinner. Good. To try on Bro, mình. shoes, or accessories to see if they fit or look good. Listen, I want to try on this jacket. Repeat. I want to try on this jacket. Again, I want to try on this jacket. Another sentence. She tried on 3 coats before choosing one. Repeat. She tried on 3 coats before choosing one. Xong được ta block off đi. Mon. Ồ đúng mà. Minecraft block nè. Now answer. What kind of clothes do you usually try on before buying? Say it. Excellent. Now let's
these 7 verbs in a mini scenario. Không có được đâu. Listen first. This afternoon, I ran out of milk, so I went to the store. I picked up milk, rice, and fruit. On the way home, I dropped off a package for my neighbor. When I got home, I put away the groceries. Then I cleaned up the kitchen and took out the trash. Thôi đi mình vlog. I went online and imagined trying on a new jacket for the weekend. Now repeat in shorter parts. I ran out of milk. I picked up milk, rice, and fruit. I dropped off a package. I put away the groceries. I cleaned up the kitchen. I took out the trash. I wanted to try on a new jacket. Now make your own daily errand story. Use at least 4 verbs from this group. Pause and speak. Good. Now Thôi tôi nghĩ Haceo nên là cần đi mua một cái gì đó uống anh em ạ. Tôi nóng quá trời nóng rồi, tôi sợ một hồi tôi sẽ bị sốc nhiệt tôi chết mất. Haceo cấp áp cho tôi cái. Haceo. Casi nè, gọi đó. And social interaction. To catch up means to talk with someone after not seeing them for a while. It can also When to fit the book. Listen. Let's catch up this weekend. Repeat. Mọi người chịu khó đứng đây ngồi ngắm nhìn khung cảnh cực kỳ đẹp này nhé. Let's catch up this weekend. Haceo cần phải đi mua tí nước mía anh em ạ. Đi mua tí nước mía anh em ạ. Để tôi quay lại nha. Rồi đây con thấy mà. Goodbye. Đi đâu rồi? Ở đâu? Say it out loud. To bring up means to start talking about a topic. Listen, I didn't want to bring up the problem during lunch. Repeat, I didn't want to bring up the problem during lunch. Again, I didn't want to bring up the problem during lunch. Another example, she brought up a helpful idea in the meeting. Repeat, she brought up a helpful idea in the meeting. Now say this. Can I bring up one quick question? Repeat. Can I bring up one quick question? That sentence is useful and polite. Say it again. Can I bring up one quick question? To reach out means to contact someone, often to ask for help, offer help, or reconnect. Listen. You can reach out to me if you need support. Repeat. You can reach out to me if you need support. Again. You can reach out to me if you need support. Another sentence. I reached out to an old friend yesterday. Repeat. I reached out to an old friend yesterday. Now answer. Who could you reach out to this week? Say, I could reach out to. Good. To get back to someone means to respond later. Listen. I'll get back to you after I check my schedule. Repeat. I'll get back to you after I check my schedule. Again. I'll get back to you after I check my schedule. Another sentence. She got back to me with the price. Repeat. She got back to me with the price. This phrase is useful in messages, emails, and work conversations. Say it again. I'll get back to you soon. Repeat. I'll get back to you soon. To follow up means to contact someone again after a previous conversation, message, or meeting. Listen. I'm following up about our appointment. Repeat. I'm following up about our appointment. Again. I'm following up about our appointment. Another sentence. He followed up with a short email. He followed up with a short email. Dialogue. A. Did the client answer? B. Not yet. I'll follow up tomorrow. Repeat. Not yet. I'll follow up tomorrow. Now answer. When do people usually follow up? You can say after a meeting, after an interview, after
nhân kế cho tiền không cho mà tiền liền cứ cái cho bọn ở đập đục vô đặt phòng nó chơi Học chạy ở đây chú phạm. Dương em đi bước mà trời ơi lấy không có điện được Please don't cut in while I'm explaining. ta phải ở vậy Please don't cut in while I'm explaining. Again, please don't cut in while I'm explaining. Another sentence. He cut in with an important update. Repeat. He cut in with an important update. This phrase can be negative, but sometimes cutting in is necessary if the information is urgent. Now say this polite sentence. Sorry to cut in, but I have one quick point. Repeat. Sorry to cut in, but I have one quick point. Again. Sorry to cut in, but I have one quick point. Now let's practice a communication scene. Listen, I wanted to catch up with my friend, so I reached out and sent a short message. She got back to me later that day. When we talked, I brought up a plan for the weekend. She said she needed to follow up with her family first. During the conversation, I spoke up about what I wanted, but I tried not to cut in. Now repeat. I wanted to catch up with my friend. I reached out and sent a message. She got back to me later. I brought up a weekend plan. She needed to follow up with her family. I spoke up politely. I tried not to cut in. Now answer these questions out loud. Who do you want to catch up with? What topic do you want to bring up? When should you follow up with someone? Pause and respond. Great. Now we're ready to move into study and work English. This chapter gives you phrasal verbs for learning, projects, tasks, and progress. To look up means to search for information. Listen, I looked up the meaning of a new word. Repeat. I looked up the meaning of a new word. Again, I looked up the meaning of a new word. Another sentence. Can you look up the address before we leave? What do you often look up online? Say it out loud. To write down means to record information by writing it. Listen. Write down 3 new phrases from this lesson. Repeat. Write down 3 new phrases from this lesson. Again. Write down 3 new phrases from this lesson. Another sentence. So I wouldn't forget. Repeat. I wrote down 3 new phrases. So I wouldn't forget. Now say this. I write down useful English expressions. Repeat. I write down useful English expressions. To go over means to review or check. Listen. Let's go over the main points again. Repeat. Let's go over the main points again. Let's go over the main points again. Another sentence. The manager went over the plan with the team. Repeat. The manager went over the plan with the team. Now answer. What do you need to go over this week? Maybe your notes. Maybe your schedule. Maybe your goals. Answer out loud. To figure out means to understand or solve something. Listen. I finally figured out how to use the app. Repeat. I finally figured out how to use the app. Again. I finally figured out how to use the app. Another sentence. We need to figure out the best time to meet. Repeat. We need to figure out the best time to meet. Now say this. I can figure it out with practice. Repeat. I can figure it out with practice. Again. With confidence. I can figure it out with practice. To put together means to create, prepare,
Listen. I put together a simple study plan. Repeat. I put together a simple study plan. Again. I put together a simple study plan. Another sentence. They put together a presentation for Friday. Repeat. They put together a presentation for Friday. Now you try. Say, I want to put together. Finish the sentence. I want to put together a schedule. I want to put together a project. I want to put together a new routine. Your turn. To carry out means to complete or perform a task, plan, or instruction. Listen. The team carried out the plan carefully. Repeat. The team carried out the plan carefully. Again. The team carried out the plan carefully. Another sentence. She carried out the instructions step by step. Repeat. She carried out the instructions step by step. Now say this. I can carry out my plan if I stay focused. Repeat. I can carry out my plan if I stay focused. To keep up with means to stay at the same speed, level, or progress as something or someone. Listen, it can be hard to keep up with a busy schedule. Repeat, it can be hard to keep up with a busy schedule. Again, it can be hard to keep up with a busy schedule. Another sentence. I'm trying to keep up with my English practice. Repeat, I'm trying to keep up with my English practice. Now answer. What are you trying to keep up with? Say, I'm trying to keep up with. Good. To fall behind means to become late or slower than expected. Listen, I fell behind because I missed 2 classes. Repeat. I fell behind because I missed 2 classes. Again, I fell behind because I missed 2 classes. Another sentence. Don't worry if you fall behind. You can catch up slowly. Repeat. Don't worry if you fall behind. You can catch up slowly. Now compare. Keep up with means stay on track. Fall behind means lose progress. Repeat. Keep up with means stay on track. Fall behind means lose progress. Now let's practice a work and study scene. Listen. Last week, I looked up some new vocabulary and wrote down the most useful phrases. Then I went over my notes before class. First, I couldn't figure out one difficult grammar point. So I put together a few example sentences. I carried out my study plan for 3 days. It helped me keep up with the lesson. Even when I fell behind a little, I didn't stop. Now repeat in short lines. I looked up new vocabulary. I wrote down useful phrases. I went over my notes. I couldn't figure out one grammar point. I put together example sentences. I carried out my study plan. I kept up with the lesson. I fell behind a little, but I continued. Now answer these questions. What do you usually look up? Do you write down new words? How do you keep up with English practice? Pause and respond. Good. Now take a small reset. Breathe in. Breathe out. You have already practiced many useful phrasal verbs. Now we will practice verbs for problems, stress, and solutions. This chapter is important because real life is not always smooth. Sometimes we delay things. Sometimes we feel stressed. Sometimes we need to solve a problem. English gives you many useful phrasal verbs for these moments. To put off means to delay something. Listen. I put off cleaning my desk for too long. Repeat. I put off cleaning my desk for too long. Again. I put off cleaning my desk for too long. Another sentence. Don't put off your English practice until tomorrow. Repeat. Don't put off your English practice until tomorrow. Now answer. What do you sometimes put off? Say, I
need to sort out my schedule. Repeat. I need to sort out my schedule. Again. I need to sort out my schedule. Another sentence. They sorted out the problem before the meeting started. Repeat. They sorted out the problem before the meeting started. Now say this useful line. Let's sort this out together. Repeat. Let's sort this out together. Again. Let's sort this out together. To deal with means to handle a situation, problem, person, or responsibility. Listen, I have to deal with many small tasks today. Repeat. I have to deal with many tasks today. Again. I have to deal with many Nóng quá. today. Another sentence. How do you deal with stress? Repeat. Trời ơi, cái tai nghe nó nóng chết mẹ luôn. Now answer out loud. Ta. How do you deal with stress? You can say, Trời ơi, nóng. take a break. Ôi, nóng gắt da. I talk to someone. Cảm giác ngồi trong phòng cứ như ngồi ngoài đường vậy. Means to recover from something difficult. Ê. A disappointment, a fear, or a painful experience. Listen. It took me a few days to get over the cold. Ôi ôi, nó nóng quá. It took me a few days to Đi get mua over nước mía rồi. again. Chủ đi hít lỏi rồi cái gì. Days to get over the cold. Thôi mà lắm thêm ra ngoài đây đừng phải làm sướng hơn. Nóng quá. Nóng. Thôi tắt xe đờ đi, không thôi là ôm my PC liền. Phải lòng. Nóng quá. Trời ơi, nó nóng quá. Qua xây tiếp đi kìa. Gì? Ông xây cái hồ tiếp hả? Gì? Qua xây cho xong đi cha. Nóng quá. Ông đâu rồi Cathy? Về tôi bị văng đó rồi. Làm được cái hệ thống đèn điện bằng redstone đồ không nhỉ? Không biết nữa. Nó sao? Nó sao? Hả? Mà Thấy gì không? Thế mà rồi tôi sẽ làm hệ thống đèn điện bằng redstone để flash với mấy anh nước ngoài. Trông nó đơn giản mà lại rất là chỉnh chu nha. Mà trước tiên tiên xây phòng trước đã. Nóng. Kakashi ơi, để tôi miêu tả cái sự nóng của nó nha. Nóng tới mức mà cái miếng lót chuột của tôi nó chảy nhựa là không hiểu rồi đó. Cái miếng lót chuột của tôi á, nó chảy nhựa đen ra luôn. Xuống. TikToker đừng ngồi đâu tôi. Đi ra. Đi ra. Đập gì cha? Còn đâu tôi. Trong đây mình làm triển lãm tranh được luôn á. Vậy? Trong đây mình làm triển lãm tranh được luôn á. Đúng rồi, còn nó sẽ rất là lát. Đi ra. Vậy? Đi ra. Bây giờ đang phụ tôi là ông chọc giận tôi nữa. Đi ra coi. Đi ra. Hai bữa. Hai cái quần.
Everything worked out. Now your turn. Think of a small problem in your Ê, life. gớt. Maybe a late task. Maybe a messy room. Maybe a difficult Đậu xanh gớt đài rồi. Now say a short story using 3 of these verbs. Cut off, sort out, deal with, calm down. Làm cái gì đó vậy? Get over, give up, work out, pause and speak. Excellent. Now let's move into friends. Plans. Nhìn cái nóc của tôi toàn kim cương, nhìn ngầu bà cố luôn. Không để kim cương. Nhìn nó cứ kiểu gì ba, nhìn cái kiểu như nếp, như dành cho nếp vậy đó. Ok, kim cương dành cho pro mà. Không, dành cho mấy thằng nếp xây á. Tôi nhìn cho pro mà. Không bà pro chưa? Cassie tôi muốn làm full kính. Vậy full kính nhìn nó không có đẹp cha. Thấy nó trông rất là đẹp. Đẹp cái chó gì? Hay ngắm nhìn được toàn cảnh. Yeah, vậy là giờ đúng như ý của tôi luôn hả? Sao? Và có thể nói chuyện cùng ông và có thể chơi game cùng ông được, không như lúc trước mà vô im lặng. Ok. Vậy là do cái lobby này nó lớn quá, bởi vậy rác là đúng không? Có gì cũng lắc nữa. Đây được nè. Có gì cũng lắc nữa. Sao tôi sẹt và like được nè. Repeat. I don't want to back out now because people are counting on me. Now answer. Have you ever backed out of a plan? Say yes. Cũng là trời nóng. Uống một ly đá mía thật là tuyệt vời. Còn tôi ngủ ly trà đá đậu xanh. Thật tầm thường. Tôi uống nguyên một xô nước mía. What the fuck? Hay quá hả? Chỉ với 15k là chúng ta đã có nguyên một xô nước mía to tổ chảng. Nóc tới chiều được luôn. Phải luôn. Ngồi nóc tới chiều luôn. Nếu ông mua nhiều nước đá hơn là ông có ngồi nóc tới chiều luôn. Phải. Quá sướng. Ôi, chỗ này vừa có chỗ để ngắm cảnh ngoài trời, vừa có chỗ để ngắm thủy cung, quá tuyệt vời. Lên đây làm khách sạn luôn đi. Tao phát khách sạn. Nè, chỗ này là cách tân. Chỗ này sẽ là chỗ cách tân nè. Khách đi xuống là tới lễ cách tân đó. Họ có thể đứng đây ngắm nhìn bầu trời đó, và họ có thể đi vô khách sạn bắt đầu hú hí hello nhau, rồi xem phim này nọ, rồi trai đồ. What the fuck, hú hí hello nhau. Ok được rồi, tôi sẽ đề con như thế nào đây. Thì tôi sẽ xây cái quầy cách tân trước. Gớt đây. Ha. Đậu xanh Haceo. What? Haceo khó ưa. Làm gì đâu trời. Haceo khó ưa. Không chạm gì người đâu. Hết giờ được không? Ý kiến không? Người khó ưa tôi đã làm gì đâu. Tôi đã chạm vào đâu. Chạm vào tim. Tôi đã nhặn nhỏ gì người đâu. Người khó chịu với tôi. Bạn so bạn bóp. No way. Ok, phần còn lại giao ông.
chọn khách tân khá là khiêm tốn nha. Khá là rộng. Rồi là cắt bớt nhân sự để cho chỗ sống nó rộng hơn. Hoài đâu ta con cái bố kìa. Đáng lẽ ra hôm nay tôi chơi Free Fire tôi cày anh cao thủ rồi đó. Ông với bản thân ông sao có thể làm như thế được? Chết mẹ. Có gì mà tặng 2 lớp kính như vậy? Làm gì đó? Làm gì đâu? Ok, giờ tôi ngồi đây tôi chill, tôi coi Haceo say. Xin chào quý khách muốn đặt vé mấy phòng hay là phòng có điều hòa hay là phòng có tivi không ạ? Phòng có tivi nha, dễ coi, dễ sụp. Dạ, một vé 5 triệu nha khách. What the fuck? Giỡn mẹt. 5 triệu. Nhầm. Rồi làm xong chưa? Không có gì cho nội. Cái tăng đứng đâu? Đây nè. Chào quý khách. Ví dụ như tôi tới nè. Cho tôi một vé phòng siêu VIP đây. Nhiêu tiền nha? Alo. 5 triệu. 5 cái đầu mày á, tao chém chết mẹ mày. KC sợ, KC đơ đơ. Má anh này manh động quá trời manh động rồi. Mới nói 5 triệu xong vô chém luôn. Hơi manh động quá. Vì để tránh tình trạng manh động như thế tôi phải gắn thêm cái cửa nữa. Ok, có nào BC tiếp tăng này nha. Tiếp tăng. Ồ, hôm nay sợ tiếp. Không đi dạy cuối giới này đi làm tiếp tăng. Tại mình để Satama đi cũng được. Satama đâu phải thất nghiệp. Ủa? Ê, tết tân này nó có bán đồ không ta? Không, chỉ để chân vậy thôi. Ồ, nó có cơ chế bán đồ chúng ta kiếm được mớ tiền đó. Upload, URL, edit. Nhầm. PC. Chicken. Tiếp tân. Không có cái skin ta, để kiếm cái skin nào coi. Ren. Đúng luôn. Ren.
Again, I ran into my old neighbor at the airport. Another meaning. We ran into a small problem with the booking. Repeat. We ran into a small problem with the booking. Now answer. Who would you be surprised to run into? Say, I would be surprised to run into. Good. Now let's practice the travel story. Listen, last month, I checked in at a small hotel near the river. The next morning, I checked out early and set off for a nearby town. Halfway there, we pulled over to take photos. It was easy to get around because the streets were quiet. Later, I ran into someone from my English class. We laughed because neither of us expected to meet there. Now repeat. I checked in at a hotel. I checked out early. I set off for a nearby town. We pulled over to take photos. It was easy to get around. I ran into someone from class. Now create your own travel version. Use check in, check out, set off, pull over, đúng rồi. and run into, pause, and speak. Copy một con nào VC qua đây. Quên nữa. Now we have one final phrasal verb. Then we will connect everything into a full speaking review. To take on means to accept a responsibility, challenge, role, or task. Listen, I'm ready to take on a new challenge. Repeat. Mà làm sao để sửa tên nó lại ta? Quên nữa. Again, I'm ready to take on a new challenge. Another sentence. She took on more responsibility at work. Repeat. She took on more responsibility at work. Another example. Learning English can feel big, but you can take it on step by step. Repeat. Learning English can feel big, but Đừng có đụng cây tôi, đừng có đụng tôi ông ơi. Now say this with confidence. Rồi quanh con creeper đây luôn kìa. Repeat. I can take on Ông lấy Saitama cho nó bất ngờ hơn. Ông mà lấy Saitama là mấy ông nội tôi vô kiểu thấy Saitama cái hết hồn liền. Mấy ông quy bủ á. Tiếp. Ok. Đây. Mà sao là skin của tôi? Ủa? Lá xeo. Ủa? Haceo là tiếp tân. Khổ. Quá là nghèo. Sao bên tôi là creeper? Click vào thì nó có shop này. Hay là click con này nha. Click con này đi, tạo cái con nào VC tượng trưng thôi. Ủa? Đây con này có sách mà ta. Đây. Another person spoke up with a new idea. I followed up with an email. I promised to get back to everyone by Friday. Later, I ran out of energy. I took a short walk to calm down. I reminded myself not to give up. In the evening, I came back home. I cleaned up the kitchen. I put away my things. Ơi, I took out the cái đầu sao nó xéo? Then I reached out to a friend. We caught up for a few
on a busy day and made it through. Now it's your turn to build your own story. Use this frame. I woke up. I got ready. I headed out. I had to deal with. I figured out. I reached out to. I came back. I wound down. I turned in. Pause and speak your version. Good. Now let's do a fast review. I will say the meaning. You say the phrasal verb. Ready? To stop sleeping. Wake up. To leave your bed. Get up. To prepare yourself. Get ready. To leave for someone. Trời, tiếp tân da đen. Get out. To return. Come back. Nhìn xúc phạm quá. Wind down. Nó thay đổi thành tiếp tân Haceo, nhìn trông nó còn xinh đẹp hơn. To have no more. Ok, vậy tao để skin của ông. Run out of. Tiếp tân da đen người dân. Nhìn vô mất hứng rồi. To leave someone or something somewhere. Drop off. To place something where it belongs. Put away. Này để tiếp tân Shadow á. Clean up. To remove something or get food to eat elsewhere. Take out. To test clothing by wearing it. Try on. To talk after time apart. Catch up. To start a topic. Bring up. To contact someone. Reach out. To respond later. Get back to. To contact again after a previous message. Follow up. To speak louder or express an idea. Speak up. To interrupt. Cut in. To search for information. Look up. To record Đây. information. Write down. To review carefully. Go over. To understand or solve. Figure out. To prepare or assemble. Put together. To complete a task or plan. Carry out. To stay at the same level or speed. Keep up with. To lose progress. Fall behind. To delay. Put off. To fix or organize. Sort out. To handle a situation. Deal with. To recover. Get over. To become less upset. Calm down. To stop trying. Give up. To exercise. Solve. Or become okay. Work out. To spend relaxed time with someone. Hang out. To arrive. Show up. To cancel your own agreement. Back out. To refuse. Turn down. To share feelings. Open up. To have a good relationship. Get along with. To admire. Look up to. To register after arriving. Check in. To leave a hotel. Or examine something. Check out. To begin a journey. Set off. To stop a vehicle at the side of the road. Pull over. To move around a city or place. Get around. To meet unexpectedly or face a problem. Run into. To accept a challenge or responsibility. Take on. Great work. Now let's do one final speaking challenge. Answer each prompt with a complete sentence. Prompt 1. Something I often put off is pause and answer. Prompt 2. When I feel stressed, I calm down by pause and answer. Prompt 3. A person I look up to is pause and answer. Prompt 4. This week, I want to take on pause and answer. Prompt 5. To improve my English, I need to keep up with pause and answer. Excellent. You are not just listening anymore. You are building speaking habits. Today, you practiced 50 essential phrasal verbs for everyday English. You practiced morning routines, Mới về tao ha. home Hồi đó tao mới về đó. tasks, Đến giờ nói là cũng errands, thấy giờ tao conversations, study, work, stress, friendship, travel, and personal growth. The most important thing is not to memorize everything perfectly today. The most important thing is to hear these phrases many times. Say them many times
can use them again tomorrow. Here is your final practice. Repeat after me. I can use phrasal verbs. What the fuck, sao lại skin tôi? Again. I can use phrasal verbs. Haceo vẫn mặt hả? Cô làm gì đâu trời. Sao lại skin tôi? Bên ông thấy vậy chứ bên tôi có thấy gì đâu. What? Nóng quá trời, nóng luôn. Subscribe to the channel for more calm, practical English listening and speaking practice. Like the video. Tiếp tục Haceoyti. English learners can find it. No. And share it with someone who wants to sound more natural in everyday English. Thank you for Nóng practicing quá. today. Keep listening. Keep repeating. Nóng quá trời, nóng. Oh man. Relate to be. Giờ đã sẵn sàng bị ám chưa? Không, đừng có để ám nữa. Đừng có ám tôi nữa. Chữ thôi mà làm với tao chỉ có chữ mà chứ tao đâu có mượn từ tao xài đâu. Mượn sẽ mượn thì chặt rồi. Bây giờ nó ngọt thì cho ta biết nó cũng cho nó đủ cho nó bị làm đừng nói với nó nó không nuôi hết rồi là thích tôi phải làm. Looking for those who are nên cho anh em bị ganh. Ha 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 ha. Thì con tìm nó không có chữ chứ không không ví dụ gặp tên rồi đây tôi nói bây giờ chắc ăn không không nước đều tao buông 1, 2, 3, 4, 5, 6 bỏ vô rốt cuộc nhé 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 Ok. Chứ tôi không tiền đó, tôi này nó nè tôi tại sợ nghèo rồi có đất. Bây giờ tôi hỏi bài kia tôi đi phần tạ tụ má có mà đưa cho ai bên bụng mà nó tập được cùng má nó nhảy lên cái nóc luôn á đừng có trên lớp nhà cùng đó.
Nóng quê. Nóng quê. Nói tóm lại có thể là lương mà mình có mà lớn thôi giờ cảm thấy cái này to luôn qua cái nó mà đòi phát triển nó có giờ từ đâu cũng đây nhắn tin á mà nói cho nên giờ nói sao có tiền thì thôi giờ tao có tiền mày biết ơn nói thôi nóng quá các cậu ơi, tôi nóng quá các cậu ơi, tôi nóng quá. Nóng quá các cậu ơi. Are you kidding me? chơi trên tôi mà sát rồi cái mới đầu trưng mưa cây mà thì đó là một cái dây đó thôi còn dây nào là dây dây đó 50 là tôi biết ha. Là khóa hacker. Đây là đèn lồng che lủng lẳng. Đèn lồng treo lủng lẳng. Nghe tên là thấy biết là cái đèn như nào. Ok. Ông ơi. Haceo. Nikri. Coi nè. Coi nè. Có gì? Hả? Ừ. Người gừng hả? Lần đầu tiên thấy thủy cung hay sao mà nhìn chằm chằm vậy? Cái lồng đèn này, lồng đèn trên lung lẳng này không được sáng cho lắm.
lần nào á đã hết rồi, hết không mày đừng hết luôn á. Ui ca sĩ ơi, ui bật cái xe đò nó đẹp kinh khủng luôn á. Oh my god. Ông bao nhìn cái màn tôi má nhìn cinematic cực cung. Để nữa nhìn sao, làm xong rồi nhìn. Không, thằng này ông nhìn đi, ông nhìn thử đi. Làm xong rồi nhìn, làm xong rồi nhìn. Cái sảnh này có nhiêu đây thôi, còn gì nữa đâu không? Cái sảnh này là để mình ngồi mình ngắm mấy cái con cá ngoài kia thôi. Cái bàn ghế đâu đâu? Ngồi nghỉ đặt cho đã. Không có ngồi như đất, bàn ghế đâu? Ông thích bài trí bàn ghế, ông cứ bài trí. Nhìn như cái sân bay á. The fuck, sân bay. Rồi giờ chúng ta sẽ tới khách sạn nè, tới phòng rồi cho quý khách quan khách đồ ngồi được. Giờ tới khai thông lập địa làm phòng khách sạn rồi cho. Ôi đừng có lắc như gì. Đừng. Nè. Lắp như vậy nó mất đi cái sự cinematic. Ông biết trò cảm giác mạnh không? Đừng. Cái gì liều, không biết nghệ thuật gì hết trơn á. Rồi, Haceo. Nghệ thuật là phải hồ, là phải như này. Như nào? Ông nhìn qua cái màn tôi đi là ông hiểu liền à. Như đó nhưng mà nhìn nó không có logic ba. Logic gì trên nội. Ở ngoài trời mấy cái nhà cao tầng nó cũng vậy mà. Mày rap mà đòi logic. Miễn nó đẹp là được không ơi. Nhưng thêm cái xe đò vô má. Ánh sáng nó chiếu vô kìa. Ôi trời ơi, nhìn kìa. Ôi ôi, nhìn đẹp kinh. À. Tại vì đơn giản tôi thích cái sự an toàn, tôi thích cái sự nguy hiểm, không hiểu không? Ok. Ông lắp cái đó vô nó mất đi cái sự nguy hiểm. Làm thế này nè chúng ta mới chiêm ngưỡng được cái sự rộng lớn của bầu trời. Ôi ơi. Giờ ta đến với chương trình đề co phong cho cách nữa. Ừ. Nói là vậy mà chị tôi cũng cản đó. Chị vậy mà để. Chị hát thấy thành ra nó bật lo lớn và tôi cái chuyện nó cho buổi nghe chơi. Nó đưa đi cản đó. Về mấy cái người đó thưa mấy ông thưa tiền của tao bỏ tiền ra cho mấy lấy bạc có quyền hùng và bà làm giấy có kêu con tiền xong cái mai mốt con đang xây ra cái bây giờ tôi đã phá nữa không quyền hùng ở những đầu tiên nói như vậy đó phụ cái giờ khỏe cho rồi đi. Hello Sale, hello mình 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6
chúng ta sẽ có một cái phòng VIP. Phòng VIP là có cửa sổ nhìn ra ngoài bầu trời, còn phòng không VIP thì sẽ kín mít, nhìn trông rất là ngập thở. Hợp lý. Sau này mình có làm cái quả gọi là bán phòng không ta? Kiểu cho thuê phòng á. Kiểu người chơi muốn dư tiền quá thuê phòng. Có luôn rồi. Về cho em làm admin đi, em tốt về mảng kiến thức chút về Minecraft. Anh làm ở chỗ nào đấy? Ok em, kiến thức về Minecraft liên quan gì tới admin em? Đúng rồi. Admin phải là người biết làm về server em ạ. Giờ tụi anh đang cần những người biết làm về server em ạ. Chứ build thì tụi anh gánh được rồi, đâu còn lo nữa. Tất cả là tụi anh không tuyển con nít. Tụi anh không tuyển con nít, tụi anh chỉ tuyển những người tầm 18 tuổi trở lên thôi. Con gái càng tốt. Đúng rồi, con gái thì chắc là được miễn. Tại vì tụi anh đang cần nữ để đóng phim. Nước là em đi cắt chim ra để mà nói chứ vô team anh mệt lắm em, mà áp lực KPI lắm em, mà đừng có vô. Thiệt áp lực lắm em. Áp lực KPI lắm em ơi, có vô khổ lắm, sướng đéo đâu. Do em nghe anh chửi không em cũng nản rồi đó em. Con Casi này không có thương hoa tiết ngọc gì đâu em à. Đụng là chạm mà chứ không có nể nang ai hết á. Trong nhà có cả hệ thống đèn tự mở khi mà người đi vô luôn nha. Quan trọng là phải có tiếng động thì nó mới bật đèn lên được. Còn nào cầm như hết là tôi luôn. But where do you work? I'd like to come. Anh Niên bị nhốt ở ngoài. Cơ mà anh làm mà gì? Sao ơi? Cơ mà anh làm ở chỗ nào vậy để em vào phá? Không cho em vào đây em ơi, đừng có vô. Hả? Vào có được đâu mà vào, anh Niên có vào được mình vào đâu mà vào. Đứng đó nhìn gì trời. Nè sao? Sao? Hả? Nhìn đây. Nhìn cái dưới nè. Nhìn trông có thú vị á. Chẳng có là con nít nha. Khóa là tôi đi về. Đã ra mai rồi. Đi về nhá, mai về nhá. Về đi mai á. Anh Niên kia đứng ở ngoài, anh Niên thì vô được, anh Niên kia đứng ở ngoài. Còn Yên bên đây đâu đây? Chào, em là Đệ của TV. Okay. Ui, cái chiêu nóng quê. Ui, nó nóng ngừa.
Nóng quá trời nóng rồi. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6. What cái gì vậy Haceo? Gì? Ông ấy cái gì đây vậy? Hay cái gì? Cái gì mà nguyên một đường này đây? Bắt ơi cho nào Bill Huynh này bay mẹ cho ông đi. Trời ơi phá hoài. Ông Indo hay gì vậy? Hình như ông Indo hay sao ấy? Đồ gì không? Đông gì? 11 người đang on này. Ok. Ru. Anh chị ám mấy anh thấy cho TB sang ganh nha. Cái chi? Tao phế tôi Gì kia. không? Gì vậy? Sao đâu có qua phá không? Nó phá tôi hoài vậy. Nó ám không á? Mẹ nó cho nó cái fly nó ba vậy đó. Coi được không? Tắt vào lại đi. Thời gian quá Kakashi ơi. Kệ đi, làm từ từ thôi. Nóng quá. Tôi cũng nóng vậy. Nóng quá. Chạy mở. Cái chi? Nóng chạy mở. Đừng có kêu tôi nữa. Tôi không biết đâu. Gì nóng quá giờ kêu ai giờ? Tôi tắt fly nó mà nó ba giống gồi vậy trời, khổ quá. Gì vậy? Em là admin mà. Anh giết mày giờ là thằng kia nổ. Chi đang hiếp tôi kìa, nó ám tôi hoài luôn. Dạ, chịu đi. Khi nào chỗ này nó thành cái nhà hàng luôn rồi Kakashi. Gì vậy? Thủy cung giờ thành nhà hàng luôn hả? Má, Thủy cung giờ có dịch vụ nhà hàng nữa. Theo lý cái phòng này tôi làm cho tích tắc mà mấy con khứa này vô đây quậy hoài bội quá à. Hello sóc lọ thương Chặn cửa lại. Hello góc nhìn. Hello Chặn cửa lại. Chặn cửa lại. Đi chết. Đi ra. Haceo cấu.
Nó phá hơn quỷ nữa. Kêu hết là xong. Mình admin không thể làm quyền được các cậu ạ. Lầy nữa đừng có xin xỏ gì nhé, xin không cho đâu nhé. Nhá. Đúng rồi. Nữa xin không cho, đừng có khóc lóc nhé. Nhá. Có cái nịch á, có cái nịch á. Anh đi ngồi đập kính kìa. Cyan Terracotta. Trời ơi, nóng quá. Ước gì giờ mình ê Haceo, ước gì giờ mình nhảy trong game được, mình tắm trong game á. Nó mát rồi nhé rồi. Nhảy vô game được, còn sống ở đây làm gì nữa. Thì đó. Nung quê. Tôi với ông Haceo, tính ra tôi với ông build chưa gì hết mà nó đẹp kìa, nó cũng đẹp kinh đấy. Nhìn bằng mắt thường nó cũng đẹp này. Chưa sao nữa. Đơn giản. Haceo ở đây nhìn nè. Ở đây nhìn nè. Nãy tôi nhìn chịch đã rồi ông ạ. Ông còn một cái nữa. Tôi mới build thêm nữa. Ông tên anh niên cứ đứng ngoài đập cửa rồi, cái mới cứ. Trời ơi, đừng đập cửa nữa. Đóng cái cửa hoài luôn. Còn thằng này thì còn đập đất. Thì chứ. Rồi. Má đi chung cố chung cho được luôn, mấy thằng cha này ghê chứ. Ê, má cái này làm cái quả tặng thế cho Bì thôi luôn. Anh Điên. Vừa bật điều hòa và bật quạt nó còn mát. Tôi có mỗi cái quạt quạt cùi bắp nữa chứ. Khổ. Haceo, anh Điên. Ồ, nhìn thấy sát nhân vậy á. Ồ, đi đừng đi nữa. Đi. Bớ người ta công an ơi, cứ đứa đập nhà tôi. Một thằng này nữa nè, cầm cuốc đập. Sao tôi ghé à? Đập không được rồi mà cứ đập. Khổ đi chứ, xây cái nhà cũng khổ nữa. Cái này đâu phải cái nhà. Đây là phòng tắm nè.
Này là giường ngủ nè, này là phòng tắm nè. Má anh Hiên đi ra đi, đừng có mà đập nữa. Trời ơi trời, nó hết đập trong kia nó ra đây nó đập ông nội mẹ ơi. Pha qua chợ pha. Mấy ông nội thì chứ. Trời ơi, làm gì xóa nguyên mảng đất đi luôn vậy? Trời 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 trời. Trời. Anh đi. Vô được luôn kìa. Fuck. Ca sĩ chuyển ra ngoài đi ca chi. Chuyển ra ngoài đi. Ca chi. Kệ nó đi. Cho nó ra ngoài. Đức ơi. Cho nó ra ngoài đi. Ông TB nó qua tôi đây, ông TB kèm ông TB cái tên tôi xong rồi kèm cái tên nó nữa ra tôi cho tôi rồi. Còn là cho ra đứng chung với thằng kia. Tôi cho qua nhà bullet ở rồi. Nhìn cũng sang trọng phết chứ. Trời nó tới. Ủa sao lò TB qua đây được? Tôi TB nó qua đấy. Trời ơi hết hồn. Tôi tưởng nó có quyền admin không? Khi đang chơi game tôi vô tình gặp đại dịch cô zombie. Này còn hơn là dịch zombie nữa. Rồi chết luôn rồi. Anh Liên chết luôn rồi. Anh Liên chết vì tôi. Ừ cái tội quậy đó. Cho chừa lắm, vừa lòng tôi lắm. Giờ kêu bắt đồ không bắt đâu nha má, cái tội lì không ta không chạy kêu là ta không chạy kêu là may rồi đó, rồi giờ đòi bắt đồ nữa thôi, có cái nịt bắt đồ có cái nịt á, tự anh Yên vô phá, tự anh Yên chết kén chịu ơi. Xong mất hết đồ cái sao không cây cho được chứ, cây chứ. Trời ơi em có hộp ơi, nguyên em mình đi đây nữa kìa. Đứa này đi đi. Nó mới định là nó nhảy tới với không? Lo quỷ con. Chào quỷ con vậy.
Cha này cứ đứng đập hoài, trời thiệt luôn kìa. Em ấy đang cố gắng không ạ? Yeah, sir. Nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá. Đến điện máy xanh, mua máy lạnh đi nào. Đến điện máy xanh, nóng quá. Đến điện máy xanh. Sao bị gì á sao? Nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá, nóng quá. Anh em ơi, hết sao lên cơ, anh em ơi, bình tĩnh anh em ơi. Đến điện máy xanh, mua máy lạnh đi nào. Đến điện máy xanh, nóng quá. Đến điện máy xanh. Má anh Niên nhìn kìa, anh Niên ghê. Ôi ôi, cái chi. Gì? Nó ám tôi. Nó không kệ ông chứ. Đừng quen tôi. Chiêu. Ám ta nữa. My car a base door. Đặt cái cửa lệch. Lệch hả? Đúng mà, đặt cửa đúng mà các cậu. Cửa đúng đó, đúng rồi. Mở cửa vô. Mở cửa vô. Tiếp theo là cái dừa nó ngâm. Trời ơi, ngâm khổ thích. Em khó chịu thích. Ngâm mươi như thế này là ok rồi. Nằm ở chỗ này, cửa ấy là ok rồi anh em. Cái đó vừa mới mở cửa xô nha, xô ngã một cái là chơi luôn. Đây anh em, mà có cái cửa đây tuyệt vời. Ngắm ở ngoài. Má giờ thằng nào nó chung chung đây với cái thằng uy mình đứng đây ngắm gì, nhìn vô đây tao tăng tắm. Uy mình biến thái nhưng người ta tắm mà đang nhìn. Không chừng người ta đang làm tình với nhau, không chừng nó vào nó nhìn người ta đang. Ôi ơi, kìa nhìn kìa. Trời ơi, nhìn kìa. Tao còn có nó sống chưa còn được nữa kìa. Tránh xa tao ra. Đừng có đi vô đây. Đi ra. Xấu vãi ồ. Đẹp mà, xấu cái gì mà xấu. Nhìn đi kìa. Đập cửa còn được, còn thằng ngoài này đứng đấy đập cửa còn được luôn. Ôi chán thiệt chứ. Bữa thật sự. Trời ơi, con kìa, Haceo. Mấy anh điên này phá quá trời. Haceo ơi, lại đây coi cái tay này Haceo. Phá quá trời phá rồi. Phải, thanh niên thiệt sự. Mấy thanh niên này phá quá. Ủa? Cũng là phòng bếp có khác. Nguyên cái lôi phong là bằng kim cương luôn, ngầu vãi cứt. Ôm em đi. Gì
Người ta đòi ôm tôi kìa ông ơi. Sao vậy? Phải không? TV để Cái máy tôi nó nóng quá rồi ông ơi, tôi khởi động lại cái. Nóng hổi luôn nội ơi. Rồi cái điện thoại nói chuyện cũng nó nóng hổi luôn. Trời ơi, rồi. Ôi, nóng quá. Nóng quá. Tôi dạ tôi khởi động điện thoại. Các cậu ơi, tôi nóng quá. Tôi nóng quá. Tôi nóng quá. Các cậu ơi, tôi nóng quá. Oh shit. Oh my god damn. Nóng quá. Nóng. Nóng. Nóng quá. Nó vô cho bằng được kìa. Đi xe. Đi xe. Đi xe. Ôi ơi, mấy anh điên kiểu đứng tấn công bên ngoài. Chữ xấu xúc phạm người xem. Cái giường mới đi Bogo, anh còn sướng chán tí em đi học kìa. Thì sao? Không được rồi, tôi. Ôi rồi ôi, nóng quá. Oh. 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 Ôi trình ông gỡ. Anh không quan tâm em, anh không yêu em nữa cười ngu. Heo không? Khóc với chả lóc. Khóc với chả lóc. Oh man. Oh man.
Ồ man, nóng quá à. Nhớ đó sẽ quay lại. Nung. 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 Hello, sao vậy Haceo? Nóng quá. Nóng quá. Cái gì? Phải gần cái Nóng quá. có cần phải gần cái đó không? Đúng quá. Tôi cũng không muốn gần đâu mà nóng quá, tôi có chân nuôi. Nóng quá. Tớ ở trong nhà mà cứ như đang trải nghiệm cảm giác cái nóng của ngoài đường chứ. Ok, tôi lại tiếp tục vô game nè. Nóng quá. Nóng cái chứ. Đây là phòng ngủ dành cho những người anh em thích màu vàng. Alo, anh nghe mấy? Anh không biết luôn, hồi bữa nó vẫn còn nhưng mà anh không hiểu sao mấy bữa nay anh quay đi quay lại thì thấy mất tiêu luôn. Mất bữa giờ rồi, bữa anh mới hỏi là ủa mày cái tích kẹt anh đâu rồi mà anh không thấy mày ghép lên thôi luôn. Là cái phần tích kẹt thì nó vẫn sẽ up nó trong cái phần đấy thì nó vẫn tích kẹt thì nó sẽ up nhưng mà Trời ơi, mấy anh đi nhất quyết chung cho anh cũng chả biết luôn. Mày tạo lại cái phần tích kẹt đó giùm anh được không? Ok, có gì mò lại ấy lại giúp anh cái phần tích kẹt đó thôi. Ok, cảm ơn nhé. Alo, Haceo. Tôi mới gọi con bé Ami. Cái con bé mà làm đít làm sửa lại cái đít cho mình á. Man. Man. Cái gì á sao? Trời ơi, nó nóng quá trời quá đất rồi. Đi tắm đi cha. Quậy cho nó hết mồ hôi, đi tắm đi cha. Tôi mới làm xong luôn ông nội. Chết tiệt nè, sao nó nóng quá vậy? Một cơn mưa đổ xuống đi mà. Có cái nạch á. Này chứ chết ma. Đang nắng gắt như này mưa xuống cho bệnh hả gì? Bớt ngáo lại. Ông chịu chứ, nóng quá trời ơi mà chịu nơi. Nóng đến là quyền của ông. Sao mà đang có 9 người chơi, what the fuck, đông ấy. Hôm nay có mấy bạn VTuber. Ủa, hôm nay mấy bạn VTuber có vô luôn hả? Ủa, ông nói gì ông nội, hôm nay 7:30 ta vô đó ông nội. Ấy là giờ này người ta có vô không? 7:30 ta vô, nhưng mà chắc mấy fan mấy bạn cũng biết rồi. Đó, chắc vậy. Tự nhiên làm cái trần kim cương nhìn thấy kỳ quá à. Tôi thấy nó thể hiện cái sự sang trọng của một người giàu, hiểu không? Sang cái chó thì nhìn thấy gớm. Chứ muốn mạ vàng hả? What the fuck? Này chỉ có khách viết mới được ngồi trong cái phòng này thôi đó. Ở đó mà biết thân biết phận đi.
Ê chịu rồi, lọ đi. Eo. Ôi mồ hôi nó chảy đầm đìa. Giống như tôi đang tắm vậy không ạ? Không phải là không. Haceo đang tắm. Ôi ơi nóng quá Kakashi ơi. Trời ơi trời, trời ơi trời. Trời ơi. Tôi đi làm mà nó còn không nóng tới mức này ý. Cái này là cấp độ nóng thần thánh gì đây cơ chứ. Nó nóng dã man, nóng đê tiện, nóng gì đâu, nóng má nó. Nóng nóng ừ ừ cái chi phải là bất lực rồi, không biết làm được gì cả. Đúng rồi, tôi bắt là tay. Nóng cho điên thế chứ, nóng qua trời qua đất ơi. Trời, nóng quá. Amen. Amen. Sao? Cái này mà gấp qua cửa sổ là thằng kia đang đứng nhìn. Ghê quá. Mà anh biết có thuốc chẳng có gì là một béo. Tôi mới config lại cái bàn phím của tôi, giờ tôi có thể dùng thoải mái hơn rồi. Làm như một mình ngươi phải chịu đựng ấy. Nóng quá. Cái hơi của cái máy tính của tôi nó phà ra hơi nóng, kèm theo đó tôi ngồi trên ghế cái la phong của tôi. Oh shit damn. Với cái nóng chưa gắt gứa, kèm theo cái máy quạt nhứ cái quần què. Cái máy quạt cũng thổi hơi nóng vô người tôi luôn. Do nó kìa. Em xin tới. Trời ơi vô rồi mấy men. Mấy thằng cha này rảnh rỗi không gì làm thì chứ. Nó rảnh nó mới vô đó chứ. Trời ơi chán thiệt luôn. Nó phá hoài phá quỷ vậy đó. Nó làm vậy chi vậy á. Chán thiệt luôn á. Nóng quá. Sao đang nóng mà còn gặp mấy đứa này nữa. Mấy tức điên chết đi được. Nóng quá nè. Nóng quá nè. Môi tôi chảy đầm đìa. Ướt hết cả áo không còn gì để thôi. Nóng quá. Trời ơi nó nóng. Oh man. Bị nắng cực à. Nắng cái đầu không á. Ai nói vậy? Omega nè. Fuck. Omega ban nhiêu đó chưa đủ hả? Muốn ban nữa không? Omega muốn bị ban nữa không? Trời ơi nóng tròn y. Này giống như căng tin cho mấy học sinh nào ở vậy trời. Giống nhà hàng nha. Không thấy giống căng tin cho học sinh á. Kiểu dạng kiểu học sinh quốc tế đồ á, cái trường lớn đồ á. Trong anime. Ai gầy. Cái cờ Việt Nam đâu rồi?
gắn cái cờ Việt Nam đây. Ừ. Trời ơi trời, đi lại cái lobby coi kìa. Trời ơi. Chu cha mợ ơi. Trời ơi, cái chỗ này mà cho mấy ông nội nước ngoài không tham quan nhức nách luôn đó mày ơi. Ủa, có cái xác ở đây được. Thằng xác này thằng nào vậy? Hả? Thằng xác này thằng nào vậy? À, cái đó là người NPC thôi, NPC thôi. NPC hả? Tự nhiên đưa mấy cái thằng khứa hát dịch lộn như vậy đi. Yêu cầu xóa nó hết cho tôi. Server nhìn này cũng sẽ được là mà. server lớn nên là không cần tới mấy con khứa đâu. Đấy, nhìn ra gì liền. Ôi trời ơi. Nóng quá. Xây thêm cái cầu cá cha vào. Trời ơi, tự nhiên cái nhà hàng của người ta làm cái cầu cá cha vô, nhìn nó thật sự sợ chứ. Ai kia? Outside arrival. Ai mới vô rồi? Ngoài sông. Người anh em định xây cầu cá cha ngoài sông. Người anh em hãy cứ vững tin, chúng ta sẽ còn đéo nhìn thấy nhau. Nóng quá các cậu ơi. Tớ sắp chết vì nó rồi. Tớ không chịu nổi nữa. Tớ sẽ chết mất. Chiếc PC của tớ đang rào thét ba nó trùng vô rồi kìa. Ác quỷ phi phái. Đi ra chỗ khác chơi. Khổ quá. Tay cái cổ tiêu cũng có éo cho yên thế mới đậm chất Việt Nam. Ôi dành anh em. Việt Nam bây giờ là ta đã có câu ngoài hột trong hộp rồi anh em nhá. Không còn câu cả ta anh em nhá. Cái đó chỉ có nhạc như ở dưới quê thôi anh em nhá. Thành phố chúng ta là không có. Nhưng một hồi tôi cũng sẽ xây một cái hầm cá cha đâu đó. Cũng không ai biết tới. Chỉ có những người thích khám phá lobby thì mới biết đến đó thôi. Trời ơi, cái nhà nhìn trông quá sang trang trọng anh em ạ. Nè, sáng đi ra ăn sáng nè, nó thấy chưa có căng tin. Vãi cứt. Sao vậy? Vãi cứt. Đấy là sao vậy? Má tôi sốc luôn á. Sao sốc? Đấy là nó Quá không được trời hay sao? cờ Việt Nam rồi. Hả? Tôi ngỡ hôm nay là ngày lễ luôn. Ồ, chỗ này nhìn ngầu quá à. Nhìn đẹp nha. Bên cạnh hồi của tôi nhìn cũng đẹp phết này. Tôi chắc chắn là phải dắt mấy cái ông, gọi là mấy cái ông đó qua đây em coi mới được. Trời ơi, nhìn nó nhức cái nách thịt luôn cái chi. Đúng là tôi thật đúng đắn khi mà đưa cái quyết định là chúng ta sẽ xây một cái gì đó chỗ này. Phải xây chứ, nhìn cũng được hết nha. Nhìn được luôn á, nhìn đúng chiêu luôn á. Này dành cho những ai nào muốn chiêu rồi. Thiệt luôn. Cho nên bỏ nhiều cá vô đây nữa là nhức cái nát.
Thanh niên này cứ chung vô cái phòng hoài, nó khổ thiệt chứ. Quạt trần này, dép Lào này, phóng lợn này, muốn xem cầu cá tra trên nhà trên nhà hàng có cái này đó. Thanh niên lại đi đòi hồng cá tra ở nhà hàng. Thanh niên vãi. Vãi đạn. Giờ có ông sao đâu đây, tôi bắt ổng làm mấy cái trộn bò. Coi gì? Đây xây copy mấy cái phòng của tôi qua mấy chỗ khác. Copy khó lắm mà. Tôi cho ông làm từ từ trong quen thôi chứ sao giờ. Mấy việc này vì đơn giản mà. Không biết thì chịu khó học được. Tờ. Trời ơi, thanh niên nhất quyết tao nói ám sát cho bằng được luôn kìa, vãi cứ. Trời ơi. Tôi đi, cứ ám hoài, ám quỷ. Trời ơi, nóng quá, cái chi ơi, nóng quá. Cái chi. Không phải vô đây xem cái bồn cầu. What the fuck thiệt. Ôi, được, hợp lý. Tôi đang coi cao luôn mà, tôi đang coi cao coi mạng luôn mà. No. Như Kinect. Tôi vừa cho mạng luôn mà. Ok là. Tao đang ẻ mà sao mày đừng có đập cửa qua vậy? Có người rồi, đừng có đập cửa nữa. Có người rồi, đừng đập cửa nữa. Đang em cứ đứng cầm cái cú lập đó kìa, trời ơi. Có mắt ra qua nhà hàng xóm ẻ đi, ra hồng cá cha kìa. Chứ cửa nó không xong đó, ra đó đây. Đừng có đập cửa đó, cái cửa tao mua mấy triệu làm cho. Đừng đập cửa đó. Đó. Tôi bị táo bón của con Yên với thằng này nữa. Hỏi Casey phát phải tốt không? Người nước ngoài sẽ không biết gì đâu. Muốn xem cầu cá tra trên nhà hàng. Họ biết chứ, sao không biết được. Xây cầu cá tra. Dừng nó thiếu cuộn giấy hay sao ông ơi? Cái chi ơi, mang giấy cho tôi, không có giấy. Có giấy rồi. Trời, ra chợ mua đi. Mình biến lắm. Ôi ôi, đột để đây tôi trong đây luôn hả? Lấy quần chùi đi, Ôi ba, cái quần mua 8 triệu đó ba. Chùi bỏ luôn á. Ôi, chùi đại đi nữa. Không đời nào là tôi ngồi trong đây luôn, không chùi đó. Ông chùi thôi, chổng luôn đi. No, đi mua cuộn giấy đi, khổ quá. Không. No, chúng ta không hề có một cuộn giấy nào ở đây cả. Chúng ta lấy cái nến chùi đi. Trong mặt đó hả? Lấy cái nến chùi. TB gì về ám tiếp. Ôi trời ơi, một cái thằng Uy Gaming này đã chết rồi. Thêm cái thằng fail gì kia nữa, rồi giờ tới thằng ITB nữa.
Đừng ám nữa. Đi ép con Quyên nữa. Khổ thiệt chứ. Trời ơi, tìm cuộn giấy mà không ra luôn bay ơi. Giấy đâu bay ơi. Giấy đâu ơi. Đấy, tôi đặt cái máy cưa đây luôn đi. Chùi lẹ lẹ đi, dơ lắm rồi đó. Không có thì tự cưa đít luôn. Cưa ra. Ê, mấy ông tài ông sốc lắm. Giấy chế chùi đít đâu mà nhìn thấy cái cưa sao nó cứ say vậy. Nè, phòng chui, phòng đi ẻ mà cũng có chỗ để ngắm cảnh nữa. Đúng là đồ VIP có khác. Ủa? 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 Ủa sao tôi bị văng rồi? Tôi bị văng rồi. Ủa? Người ta xăm Que vậy? hổ mọc cánh, thầy là chắc là xăm túc mọc đuôi. Theo Từ từ cho kiểm tra tờ cái giấy nhám. Sao bị đéo gì này? Chắc tại vì mình xây đẹp quá nên là nó sốc cái nó ngã ngửa vậy đó. Ủa sao server tự nhiên tắt vậy? Vẫn mặt á hả? Nó cũng hay bị gì mà. Alo mấy anh nghe. Ok, cảm ơn bé nha. Dạ con dặn mấy đứa kia đừng có còn chết vậy. Thôi xin lỗi bé. Rồi cảm ơn nhá. Server không được, anh cũng có vào được đâu. Khổ. KC dường như cái này là nó toàn ảnh lỗ hết trơn, mấy cái server không vô luôn kìa. À có cái server nước ngoài vô được. Server Việt Nam không vô được, server nước ngoài vô được. Server nước ngoài vô được, server Việt Nam không vô được. Kìa, rồi xem mấy cái server khác cũng không vô được luôn hả? Chỉ có server nước ngoài vô được thôi. Cái là số 1 mà đâu phải số 7 đâu Haceo. Số 7. Tại sao lại là ngày hôm nay? Haceo ơi. Gì bị gì vậy? Từ từ tôi gửi trong thông báo này. Gì vậy? Gì vậy? Cái gì vậy bro? Sao lại đúng vào lúc này? Cái gì vậy? Doing man. Cái gì vậy? Đừng làm tôi sợ mà. Đừng làm tôi sợ mà. Ngày mai 15 tháng 5, game hosting sẽ bảo trì toàn bộ máy chủ VPN và hosting. Thời gian bảo trì tầm 1 đến 2 ngày. Xin lưu ý thích chuẩn bị các phương án để dự phòng thông tin chuyển đổi hạ tầng mạng. Bắt đầu bảo trì. Cái quần què thì chứ, cái xe mà bảo trì vãi. Ồ, đùa tối vậy chắc. Tôi không đùa, tôi chụp trong coi luôn đây. Cái đồ mẹ nó. Này phải bao qua bảo đi cá gấp mới được. Bạn bảo đi cá đi. Má ơi chị tới 2 ngày rồi. Trời ơi khổ quá, 7 giờ tối nay. Coi như chúng ta fail mẹ rồi. Trời ơi trời, má sao xui như vậy. Tự nhiên hôm nay. Ủa mấy người kia sao không làm đi, tự nhiên hôm nay. Thiệt luôn. Má đúng là ông trời, ông cứ thích thử thách mình gì vậy. Rồi ông trời sao ông cứ thử thách con hoài vậy ông ơi. Ông thấy con sắp thành công là ông sẽ kiểu đủ mẹ mày thành công hả, đéo cho mày. Trời ơi, anh sẽ về sảnh solo với em ở sảnh chờ anh nè. Ok anh. CL nước ngoài vô bình thường. Rồi em đâu? Ui em bên đâu?
Không có e-gaming. Anh chơi che được nào vậy anh? Trời ơi, giờ em còn hỏi thì anh biết chết liền luôn, anh có biết đâu. Này tên là chịu rồi, Maze Club. Maze.club. Dạ, tôi phải tự nói với lại Ami. Ủa, nói với lại kia đi cá vậy. Haceo có một phương án dự phòng nữa Haceo. Ông cứ mở map của ông ra, xong rồi mời mọi người vô rồi nói chuyện với họ, đồng thân với họ trước. Cứ mở một cái map ra và kêu họ cài cái mod gì đó của mình vậy chứ ấy, xong rồi nói chuyện với họ trước. Rồi đến bữa server mở lại rồi thì vô ấy lại. Không vào được đâu, nó đóng rồi. Server đóng rồi. Chán ghê thiệt chứ. Chán ghê thì chứ. Tôi làm nốt cái trận này cái này. Anh em chuẩn bị cả tuần lễ xong con mẹ nó thì chứ. Ông cứ mở map ra rồi kết bạn với mọi người, xong rồi mời họ vô nha. Phương án tốt nhất lúc hiện Ok, tại được giờ. rồi, tôi sẽ cải một cái mod kinh dị nào đó. Nó sao? Chứ không vậy. Hả? Ý là ông cứ mở map không có ra, tiền đâu. kết bạn với bọn họ. Gì vậy? Xong rồi mời họ vô map của Giờ ông. còn một cách nữa rồi. Cách gì? Chỉ còn cách đó. Tạm thời cho hot mới. Hot mới rồi nó có một full chức năng đó không? Hả? Ý là nó có full chức năng đó không á? Vẫn vậy thôi. Giải thích kỹ xem nào. Gì? Giải thích kỹ ra cho tôi xem nào. Cái hot này sẽ gọi là hot tạm thời, kiểu như là mình sẽ chi ra 500 đến nói chung là 300 cho tới 300 mấy nghìn để mình thêm một cái hot tạm thời. Sao ta, gọi là mình lấy cái dữ liệu bên cái hot bên này, nhưng mà mình thêm cái hot bên kia, mình truyền dữ liệu qua đó hết, kiểu vậy đó. Thì là tốn 700 Nhưng mà có cái tên miền thì tạm thời sẽ dùng tên miền mới của cái hot đấy. Vừa thấy anh sao anh teleport rồi. Ô chém xây này tự học hả? Haceo mình chơi với họ trước. Tự học. Ông mở map ra chơi với họ trước đi. Sao? Được không? Ôi bỏ 500k đắt vơ color. Thì ông cứ bỏ ra nữa tôi cũng trả cho ông mà. Đó, rồi chơi làm thân với mấy người mà bây giờ tôi chỉ có từng đấy tiền để sống qua ngày thôi được mà. Làm Má chứ bây giờ như vậy rồi sao giờ? Giờ là phải chơi làm thân với họ trước. Chơi nói chuyện lân la làm quen với họ trước. Chúng ta có gì khó thì phương án của ông Shadow thì cũng khá là tuyệt, nhưng mà cũng chưa đảm bảo lắm. Kết bạn xong rồi mời họ vô map của ông, xong rồi lân la chơi làm quen. Đó là phương án khả thi nhất, không tốn tiền, mới lại có thể nói chuyện với từng người. Kỳ thi nóng quá, vừa thấy anh sao anh teleport rồi anh đâu. Ôi ôi nóng. Ôi giời ơi, 500.000 có đâu mà 500.000. Kakashi thì không có tiền, Shadow thì không có tiền, tôi có 500.000 mà giờ bỏ 500.000 ra là tôi chết đói. Ông trụ được tới 25 tay không?
Mèo đụ nổi đâu ông ơi. Mẹ nguyên tuần này tôi kiếm được đồng nào đâu ông nội. Ok, hiểu rồi. Bạn tìm kiếm cách tạo server Minecraft ở trên YouTube, nhưng chỉ toàn nhận lại là tạo server trên PC. Nhưng bạn Long PC có PC, bạn chỉ có một chiếc điện thoại lỏ này thôi. Chiếc điện thoại lỏ này thôi. Các bạn I play in duo mode. Anh chơi chế độ đua. Thì điện thoại của mình đang chịu tải. Còn anh chơi ở chế độ và đây chính là anh chơi ở chế độ là FFB BFFBB BFF gì đó, BFF em ơi. Anh đang chơi chế độ BFF em ơi. Qua BFF đánh khỏi cần ghép trận gì trơn. Vô mày. Phải xây cái đầu kìa. Đang làm gì đó Kakashi? Gì? Ông đang làm gì đó Kakashi? Đang kiếm cách chứ đang làm gì? Đang kiếm cách hả? Được rồi, tôi sẽ để trong kiếm cách. Đùa hay sao á Quy? Tự nhiên đúng cái ngày hôm nay luôn á Quy. Bổn lẽ toàn bộ sự may mắn của chúng ta bị bay màu hết rồi. Trời ơi. Đúng ra thường có câu mây thuận gió hòa mà. Mây thuận mà gió không hòa thì sụp luôn. Chán thiệt luôn á, trời ơi, thiệt luôn á, trời ơi. Đúng là mây thuận gió hòa mà. Mà xây hai nữa, thấy không? Phải nhìn thấu đi, đây xây ba xây hai. Khá là hay. Nên đặt cái mặt này mình đó, mặt này phải xây mặt này. Tại sao lại hai cái CP khác nhau thì cũng phải chắc là lỗi hiển thị thôi. Đấy. Yo, vậy là xin chào tất cả các bạn. Lại là mình, tôi chào các bạn đây và ông này tạo cái file paper về cho bình thường thôi. Đây, file trước và download thôi. Các bạn tải cái server paper về, đây paper này. Nó sẽ ý của ông như thế nào? Chưa đôi gì nữa, ở với ông. Ý của tôi là đợi trong KC tìm ra toàn mọi cách. Tôi tải về thì paper này về trên PC thôi. Theo các bạn vào cái Zachiver cho mình này, Zachiver này. Ở trong cái mục Nói download. sao giờ mà thông báo cũng nó trễ quá, trễ rồi. Cái file mục mới vừa tải về luôn ấy. Ok, thì trong mục download này thì các bạn Què đâu bảo trì đâu, không thông báo sớm gì chứ ơi. để mà lưu trữ cái Bảo trì là bảo trì, éo thông báo cho anh em chuẩn bị khổ. Tại mình sẽ để thẳng ở trong cái mục download luôn. Làm cái bạn khó mà. Ôi mình nè. Các bạn mới đây cái này thì mình đọc cái mục tiêu như thế này. Thì mình sẽ bỏ cái file này vào mục tiêu này. Các bạn đổi tên nha. Hoặc là các bạn lưu được, các bạn lưu tên cái này cũng được. Giờ mình sẽ đổi một cái tên khác. SMB. Thôi thích chơi đi mình bot thôi. Omega KêNH test đi nha. Rồi tiếp theo các bạn vào cái KêNH thành ra. Đúng rồi, gặp mấy con gà như y gaming là quá dễ hành mà. Y gaming. Đi mình đi đánh với một bạn khác hả? Ok rồi, tôi sẽ đi đánh với ai đó. Kiểu terminal ở trên PC như thế này. Tôi sẽ chân thành là xin lỗi mọi người và thảo luận với mọi người sau khi mà ông Kasi không tìm được cách nào khác. Bạn nhập cái này cho mình rồi đợi nó chạy nhanh là các bạn ơi. Tôi sẽ làm một cái video luôn và nó sẽ tải những cái tài nguyên cần thiết. Đây đã xong rồi. Pro đánh rất khó à. Mấy kiện ta tập suggest cái kia nè. Rồi sau đó các bạn gặp cảnh có mấy con khứa nào cứ phá gần nguyên nhân minh này. Sau đó nó phá gì em? Quýnh nó, đúng rồi quýnh nó cái tội phá nè. Ta đang quýnh nhau tự nhiên nhảy vô rồi can thiệp trận đấu của người ta. Quýnh nó. Quýnh nó. Có phiên bản Java thì mấy cái phiên bản mới này thì thường nó sẽ dùng Java 21. Quýnh nó. Dược theo nó. Ui mình chạy kìa. Vô vậy xong chạy hả em? Đứng lại em.
Chơi vô quậy xong chạy em. Điều khiển nó, đúng rồi, điều khiển nó. Dứt nó, đúng rồi, dứt nó. Chạy hả? Chạy hả? Thanh niên đang bị khôi động. Tội nghiệp ta. Chạy dữ vậy em. Ủa mà chuyện gì khiến cho nó bị trượt vậy? Tự nhiên chỗ tao quýnh nhau, nhiên bu lại chạy lại quýnh lén người ta. Chạy ra biển luôn kìa. Đúng rồi, vậy là bị quýnh thì đúng rồi. Này hả con, này hả cô? Này hả? Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Đánh thêm tiếp đi, đánh thêm tiếp đi. Đúng rồi. Trời ơi, đánh thêm tiếp nữa. Một tiếp nữa, tao thằng này nó bơi nhanh với man. Oh man. Oh man, tiếp nữa, tiếp nữa, tiếp nữa, tiếp nữa, tiếp nữa. Tiếp nữa, một cái nữa. Một cái nữa, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Được mẹ. Được tôi kìa. Nó bơi nhanh dữ vậy. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Lắc cái đầu. Lắc nè, lắc nè. Lắc nè, được rồi. Nó hài đấy, chưa được. Nhỏ. Ác thiệt chứ. Ai biểu chen lấn vô cái chỗ trận chiến của người ta chi. Bị tha hóa rồi. Đã bị tha Haceo chỉ là nô lệ của ta thôi, tất cả quỳ xuống thượng đế. Fuck, nô lệ cái quần què. Vô bro. Vô đây, vô đây mà nút. Vô đây mà nút. Vô đây mà nút. Vô đây mà nút. Vô đây mà nút, vô đây mà nút. BIDV chấp 2 luôn, BIDV chấp 2 luôn. Sao gì chấp 2, đàn ông Nam Nhi sao thể nào để thua hai người yếu ớt được, đúng không? Chấp 2 luôn BIDV ơi, chấp 2 luôn, đúng rồi. Đó, đàn ông phải như thế chứ. BIDV ơi, em ở đâu? BIDV ơi, em ở đâu? Em chứ, gọi là nè, đúng ơi, em ở đâu? BIDV đang được giả lập màn hình kìa. BIDV ơi, em ở đâu? Sao chạy nhanh dữ vậy? Hai thằng rưỡi không chạy nhanh mới đã. BIDV ơi, em dừng lại đánh 2-1, 2 vết 1. Rồi, nhảy lên là chết rồi. Chưa chết được, nó chẳng là dai lắm. Nhảy lên mà cái kia là chết là chắc rồi. Chiến ở đây, chiến ở đây, chiến ở đây. Nó lên đâu rồi, nó ngu rồi, cái chuyện ngu rồi. Nó một con chục con què. Một thằng ở dưới đánh lên, một thằng ở trên đánh xuống. Nó vậy, đây nó vỡ mũ rồi kìa. Phải không vậy? Đó là công bằng đó không? Đó là tinh thần thượng võ đó không?
Đúng rồi, BIDV vui thật chứ. Ui dồi ôi, tôi áo trình người ta đâu kìa. Wow. Wow, Haceo ngầu vãi cứt. Cái đó cắt ra làm sót là ngầu luôn á. Ta dồ ta bồ tô ta watashi ga sotomi no sa oyaku Minh kìa, nó xuất hiện rồi kìa. Đang bận bi với bạn này rồi, bạn này chưa có thua đâu. Rồi, bị dính combo rồi. Chắc. Yes sir. Yes sir. Tinh thần bàn phím hả? Bro đâu rồi? Mày đang mò tìm đang mày mò tìm ra gì? Chịu thôi, một mình ai ạt luôn oai ta. Bây em mình đâu? Ra đây nè em. Vô em. Vô mà nút nè em. Qua đây. Qua đây. Qua đây. Qua đây. Thanh niên không dám nhào vô kìa. Vô. Nó không nghe được đâu. Nam tự hán đại trượng phu. Không được đánh lén. Rồi, biến combo nữa rồi. Nhỏ. Tự thường nhỏ ghê, đánh một đánh cũng lại. Chạy đi rồi. Thanh niên chạy kìa. Rồi ôi em ơi, em làm cái đéo gì, em chơi em đánh nhau mà em chạy. Nhục thế dạy em ơi, sao em chạy? Sao em lại chạy thế em ơi, sao em lại chạy? Hả em? Sao em lại chạy với anh? Em muốn PVP sao anh? Sao em lại chạy với anh hả em? Em chạy đi đâu? Em chạy đi đâu? Em chạy đi đâu? Mày nữa. Tổ tao đánh mày cứ xí cái tay vô nè. Đủ xị, ngứa lắm rồi đó nha. Ngứa lắm rồi đó nha. Bị dính combo rồi, chết rồi, tích nhỏ rồi. Cái bị nhỏ tới mấy máu là nó chạy nè. Chạy nổi lắm. Chicken onion. Mày bị dính cái kiếm đầu kìa. Trời ơi, bị dính combo liên hoàn, ni nơ để không nổi. Tao xèo dính rồi nè. Nên lấy được cầm cái tay sao rồi. Khó chịu ghê luôn á. 4 máu nữa, 3 máu nữa. Trời ơi. Chúng ta đã kết thúc chỗ bất bại của Haceo.
Lâu tí 5 nè. Rồi. Wow, nó ghê vậy. Mình cấp luôn á. The fuck? Damn. Khó chịu quá. Nóng vãi cho trường. Nhìn tay là biết. Trai cờ bót. Trai gơ bót. Cột rầy. Nóng quá. Nóng quá trời quá đất rồi. Vô đây cu. Ủa? Nó được ăn rồi. Quá trời quá đất, nóng quá trời quá đất. You can tell by looking at on. Ok. Lắc lắc cái trời ơi, lắc lắc cái đầu nó chán gì chứ. Nêu yên cho mình kìa. Thật gương. Ai... Chết tiệt thật. What the fuck, đang tăng lên một máu. Làm phản diện là sướng nhất, sướng không? Gà, hành gà bí lai. Trời ơi, phải cái hành gà ươn cam banh đâu rồi, liên cam banh đang đấu với con siêu. Ươn cam banh trong bất luật chưa kìa. Gì vậy nhưng quý người ta trời ơi khổ thế. Đâu không báo đi ông ơi. Ok không? Nóng quá. Đâu rồi? Thông báo chuẩn ngày mai 16-15. Game hosting sẽ bảo trì toàn bộ máy chủ VBS và hosting thời gian bảo trì tầm 1-2 ngày. Xin quý khách chuẩn bị các phương án đề phòng thông tin chuyển hộ. Hạ tầng mạng bắt đầu bảo trì. Tao nói nó cay như dãi chó. Rất điêu mẹ. Rất điêu mẹ. Ôi giời đất ơi. Điêu quá. Thôi anh em ơi, tôi live 11 tiếng rồi. Giờ tôi live tiếp là chắc chắn bảo đảm với anh em luôn là YouTube nó sẽ không cho tôi lưu livestream. Nên là tôi bye bye anh em nhòe. Ông Nhoi đọc cái thông báo